Trong thế giới bóng đá đỉnh cao, nơi những huyền thoại được sinh ra, các phóng viên đặt ra một câu hỏi duy nhất. Nếu được chọn, bạn muốn sát cánh cùng cầu thủ nào nhất trên sân cỏ? Và câu trả lời, từ mọi ngôi sao, mọi tuyển thủ, đều chỉ có một. Song Ju-jun, thiên tài tiền vệ và đường chuyền đặc biệt. Đó là câu chuyện về cuộc đời tôi, một cuộc đời vốn dĩ chỉ xoay quanh trái bóng tròn. Từ khi còn là một đứa trẻ, trong lễ thôi nôi, thứ duy nhất tôi chọn là một quả bóng. Cả gia đình đã vỗ tay tán thưởng. Có lẽ, định mệnh đã được định đoạt ngay từ khoảnh khắc ấy. Hồi tiểu học, người ta gọi tôi là thần đồng bóng đá. Lên cấp 2, danh xưng đó được nâng cấp thành thánh bóng đá. Tôi đã từng ngạo mạn tin rằng mình là một cầu thủ vĩ đại, cho đến khi tôi gặp cậu ta. Buổi tuyển chọn vào đội bóng trung học Đông Diêu, suy nghĩ của cậu trai trẻ lúc đó rất đơn giản. Mình sẽ phô diễn kỹ năng và khiến tất cả phải lác mắt. Mình sẽ trở thành át chủ bài của đội. Nhưng đời không như là mơ. Bùm, một cú sút không tưởng. Trái bóng găm thẳng vào góc lưới. Cậu ta ngơ ngác. Hả? Vào thật à? Cậu bạn đối thủ, Son Hye-min, chỉ thản nhiên phủi tay. Cậu ta còn tự tin nghĩ rằng mình đã sút trượt. Nhưng trợ lý huấn luyện viên thì biết rõ, đó không phải may mắn, đó là đẳng cấp. Lần đầu tiên trong đời, Song Ju-jun nếm mùi thất bại. Cậu ta chỉ là một thằng nhóc năm nhất, giống hệt mình. Khốn kiếp, mình sẽ không bao giờ là một nhân vật phụ. Thất bại đó đã trở thành động lực. Kể từ ngày hôm ấy, cậu lao vào tập luyện như điên. Sáng sớm, sau buổi tập cùng đội, bất kể mưa hay nắng, tất cả chỉ vì một mục tiêu duy nhất. 6 tháng sau, trong một trận đấu tập, Son Hye-min, tới đây. Ju-jun chuyển bóng, nhưng, một đường chuyển tồi tệ. Son Hye-min cướp được bóng và buông một câu chế nhạo, cảm ơn vì đường truyền nhé. He he. Ju-jun tức điên lên, cú truyền của cậu đúng là rác rưởi. Nhưng Song Ju-jun không bỏ cuộc. Cậu gồng mình lên, cậu sẽ tự mình sửa chữa sai lầm. Cậu cắn răng chạy, đồng đội đối phương kinh ngạc. Cái quái gì thế này, cậu ta chạy không ngừng nghỉ suốt cả hiệp 1 mà vẫn còn sức à? Đúng là một con quái vật. Trọng tài thổi còi kết thúc hiệp 1. Trong giờ nghỉ, Ju-jun đang thở dốc thì Son Hye-min tiến lại, buông lời giáo huấn. Này, cậu nên tập truyền nhiều hơn đi, bớt thời gian ngủ với chơi bời lại mà tập luyện ấy. Ju-jun tức sôi máu, cái thằng khốn này có biết mình đã cày cuốc vất vả thế nào vì nó không? Son Hye-min tiếp tục, chỉ còn 2 tháng nữa thôi, là đến đợt tuyển chọn cho World Cup U17 rồi đấy. Nếu muốn được chọn, tập luyện như điên vào. World Cup U17, giải đấu quốc tế dành cho những cầu thủ dưới 17 tuổi. Nơi mà chỉ cần tỏa sáng, cả thế giới sẽ biết đến tên bạn. Hiệp 2 bắt đầu. Nhưng rồi, một cảm giác kỳ lạ ập đến. Toàn thân cậu co giật. Chuyện gì, với mắt mình thế này? Mọi thứ mờ đi, tiếng gọi của đồng đội xa dần. Song Ju-jun, nghe tớ nói không? Song Ju-jun, huấn luyện viên, gọi xe cứu thương đi. Và rồi, bóng tối bao trùm. Tỉnh dậy trong bệnh viện, cậu nhận được một bản án kết liễu sự nghiệp. Bác sĩ lạnh lùng thông báo, cậu bị mù màu. Cha cậu sững sờ. Mù màu ư, thưa bác sĩ. Thế giới mà cậu bé thấy bây giờ chỉ còn là đen và trắng, phải không? Thế giới của một thiên tài bóng đá bỗng chốc chỉ còn lại 2 màu. Giấc mơ đã vỡ tan. Cậu cố nặn ra một câu hỏi trong tuyệt vọng. Cháu vẫn có thể chơi bóng, phải không ạ? Sự im lặng của vị bác sĩ là câu trả lời tàn nhẫn nhất. 15 năm sau, cậu trai trẻ năm nào giờ đã là một nhân viên văn phòng 32 tuổi, sống một cuộc đời bình thường. Đêm đó, cậu gặp lại cố nhân, Son Hye-min, giờ đã là một siêu sao bóng đá lừng lẫy. Lần này có một bác sĩ gia nhập đội của chúng ta đấy, Hye-min hào hứng kể. Ju-jun ngán ngẩm, tôi biết rồi, ngã mấy chuyện đó thì liên quan gì đến một nhân viên văn phòng như tôi chứ? Thở dài, không thể tin được tôi từng chơi bóng cùng một gã như cậu, Hye-min nói. Này, cậu là người chọn tôi làm bạn mà, ráng chịu đi. Trên TV, một trận đấu cũ đang được chiếu lại. Anh ấy đã vượt qua hậu vệ cuối cùng. Một cú sút chân trái đầy uy lực. Vào. Một cú hat-trick của Son Hye-min. Ju-jun buông lời cà khịa, đó là mùa giải trước rồi. Nếu là tôi, giờ đã ghi được 5 bàn. Chật chật. Hye-min đáp trả, đồ điên. Cái mặt cậu thôi đã đáng thẻ đỏ rồi, bị đuổi khỏi sân với 0 bàn thắng nhé. Hai người họ, vẫn như ngày nào. Ju-jun nhìn người bạn thành công của mình, rồi nhìn lại bản thân. Nếu không phải vì căn bệnh đó. Cậu buột miệng hỏi một câu mà cậu đã dằn vặt suốt 15 năm. Này, Hye-min, nếu ngày đó tôi tiếp tục chơi bóng, cậu nghĩ tôi sẽ đi được bao xa? Cậu có hối tiếc không,
Hy Yeong Min hỏi lại. Tôi cảm thấy, nếu nghe được từ cậu, có lẽ cuối cùng tôi cũng có thể buông bỏ được. Hy Yeong Min hít một hơi, rồi nhìn thẳng vào mắt bạn mình, giọng đầy nghiêm túc. Song Ju Jun, cậu là một tiền vệ châu bò chết tiệt. Thể lực và sự bền bỉ đó chính là thiên tài, không hơn không kém. Nếu cậu đi tiếp, ít nhất cũng là suất đá chính ở K-League. Này, có hơi quá không? Tôi biết cậu là bạn tôi, nhưng tôi đang rất nghiêm túc. Hy Yeong Min tiếp tục, nếu cậu giỏi hơn ở khoản dê bóng hoặc chuyền bóng, đẳng cấp thế giới không phải là ngoài tầm với. Ju Jun cay đắng, vậy về cơ bản, cậu đang nói tôi là một tiền vệ vừa dở chuyền vừa dở dê bóng chứ gì. Như thế mà đòi đẳng cấp thế giới, đồ ngốc này. Thấy chưa? Cậu còn có cả sự tự nhận thức nữa, Hy Yeong Min cười phá lên. Sau một hồi trêu chọc, Hy Yeong Min ngả người ra sau, giọng đầy hoài niệm. Thật đáng tiếc, chơi bóng cùng cậu là khoảng thời gian vui vẻ nhất của tôi. Tôi cũng nhớ nó. Đêm đó, trên đường về, những giọt mưa bắt đầu rơi. Lời nói của Hy Yeong Min cứ xoáy sâu vào tâm trí cậu, để lại thêm nhiều tiếc nuối. Giá như mình không bị bệnh. Giá như mình có thể phân biệt được màu áo của các cầu thủ. Giá như mình có thể ra sân thêm một lần nữa thôi. Và rồi, vâng, kịch bản quen thuộc đây rồi, thưa quý vị. Chiếc xe tải huyền thoại của thể loại Ikai đã xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ. Một pha chuyển sinh kinh điển không thể chối cãi. Trong khoảnh khắc cuối cùng, khi máu tuôn ra, tất cả những gì cậu nghĩ đến vẫn là bóng đá, cậu chết, và rồi, này, Song Ju Jun, cậu có sao không? Tỉnh lại đi. Cậu mở mắt. Hả? Bầu trời, sao lại có màu xanh? Cậu có thể nhìn thấy màu sắc. Son Hy Yeong Min, với gương mặt non choẹt của tuổi 17, đang lo lắng nhìn cậu. Này, Song Ju Jun, cậu ổn chứ? Ju Jun ngơ ngác, Son Hy Yeong Min, sao cậu trông như học sinh trung học vậy? Cậu nói cái gì thế? Tự nhiên cậu lăn ra bất tỉnh. Ju Jun vẫn chưa hết bàng hoàng, cậu nói bất tỉnh là sao? Tôi vừa bị xe tải đâm mà. Cậu nhìn lại bộ đồng phục trên người mình, logo của trường trung học Đông Diêu. Cậu nhìn ra sân bóng, đây là sân bóng của trường Đông Diêu. Cậu đang mơ sao? Trọng tài gọi lớn, trường Đông Diêu, mau vào sân đi, hiệp 2 sắp bắt đầu rồi. Son Hy Yeong Min định dìu cậu ra nghỉ, để tớ báo huấn luyện viên là cậu không chơi được nữa. Hôm nay cứ nghỉ. Ju Jun nắm chặt lấy Hy Yeong Min. Cậu gằn từng chữ, tớ sẽ chơi bóng đá. Dù đây là mơ hay thực, cậu không quan tâm, miễn là cậu được chơi bóng. Trọng tài thổi còi, trận đấu tiếp tục. Cảm giác này, đã bao lâu rồi cậu chưa cảm nhận được. Cơ thể tràn đầy năng lượng của tuổi 17. Và quan trọng nhất, cậu có thể thấy màu sắc rõ ràng. Ju Jun ngây ngất, Whoops, có chút lạc trôi trong khoảnh khắc. Rồi cậu tự nhủ, được rồi, chiến thôi. Nhưng rồi, một điều kỳ lạ xảy ra. Một vệt sáng vàng rực hiện ra trên sân. Một cột sáng chỉ mình cậu có thể thấy. Cái gì thế này? Tại sao chỗ đó lại sáng vàng như vậy? Đây là tác dụng phụ hay là một năng lực mới? Cậu không biết, nhưng bản năng mách bảo. Một đồng đội gọi cậu, Song Ju Jun. Bên này, đó là Yang Ju Chan. Một cơ hội chuyền bóng hoàn hảo. Nhưng mắt cậu chỉ dán vào cột sáng kia. Mình cảm thấy, mình nên đá trái bóng về phía đó. Không một chút do dự, cậu tung ra một đường chuyền hoàn hảo, đến một khoảng không vô định. Ju Chan gào lên, này, cậu đá đi đâu thế? Đường chuyền đó đúng là rác rưởi. Ở đó làm gì có ai? Ju Jun tự hỏi, đúng vậy, làm gì có ai? Tớ ở ngay đây. Từ phía sau, Son Hy Yeong Min, bằng một tốc độ không tưởng, đã có mặt đúng tại điểm rơi của trái bóng. Cậu ta tung một cú sút sấm sét. Gâu, vào, một đường chuyền kiến tạo không tưởng. Đồng đội vỡ òa trong sung sướng. Yes, cú sút tuyệt vời. Ju Jun bật khóc, không phải vì đau buồn, mà là vì hạnh phúc. Lúc đó, cậu chưa hề nhận ra rằng thứ ánh sáng ấy, thứ ánh sáng chỉ mình cậu thấy, sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc đời cậu. Một lần nữa, trọng tài thổi hồi còi kết thúc trận đấu. Trận đấu tập giữa Trung học Đông Diêu và Trung học Susin kết thúc. Tỷ số chung cuộc 2-0, một chiến thắng áp đảo cho Đông Diêu. Các cầu thủ xếp hàng, cúi chào. Các cậu đã vất vả rồi. Sau trận đấu, không khí giãn ra, mệt mỏi nhưng hài lòng. Vài người rủ nhau đi xả stress. Này, đi quán net không? Ha, mệt quá. Vất vả rồi. Hẹn mai nhé. Trong khi đồng đội dần giải tán, có một người vẫn ngồi lại một mình trên bậc thềm. Là Song Ju Jun. Cậu ngồi đó, gục đầu xuống, rồi bật ra những tiếng cười không thể kìm nén. He. Cậu ngẩng mặt lên, đôi mắt sáng rực.
Cậu đã làm được. Bóng đá. Cảm giác này, cái cảm giác được sống hết mình trên sân cỏ. Đây không phải là mơ. Cậu thực sự đã quay trở về quá khứ. Ha, ha ha. Từ giờ, cậu có thể tiếp tục chơi bóng. Cậu siết chặt nắm tay, quyết tâm, thì một giọng nói quen thuộc vang lên, cắt ngang dòng suy nghĩ. Song Du Jun, cậu làm cái gì mà ngồi cười một mình ở đây thế? Du Jun ngẩng lên. Là Son Hye-yeong-min. Hye-yeong-min, với vẻ mặt cà khịa quen thuộc, châm chọc, xem ra đại ca đang có tâm trạng tốt nhỉ. Du Jun chỉ thầm rủa trong bụng, đại ca cái con khỉ. Hye-yeong-min tiếp tục, tỏ vẻ rộng lượng, lần này tha cho cậu vì đường truyền lúc nãy đấy. Thật tình, tớ không ngờ đâu. Cậu ta tiến lại gần, tò mò. Làm thế quái nào mà cậu nhìn thấy tớ vậy? He. Một câu hỏi hay. Du Jun cũng đang tự hỏi điều tương tự. Cậu nghĩ thầm, cậu ta đang nói về đường truyền được bao bọc bởi cột sáng vàng đó sao? Nghĩ lại thì, sau khoảnh khắc đó, cột sáng đã biến mất. Rốt cuộc, nó là cái quái gì vậy? Nhưng trước mặt đối thủ truyền kiếp, cậu không thể để lộ sự bối rối. Cậu vênh mặt lên, đáp một cách tự tin. Chỉ là kỹ năng của tôi bắt đầu bộc lộ thôi, có gì đâu. Hye-yeong-min, dĩ nhiên, không tin. Cậu ta thấy Du Jun đứng dậy liền hỏi, này, đi đâu đấy, thằng nhóc? Du Jun đáp lại một cách thản nhiên, như một người trưởng thành thực thụ. Đi đâu à? Về nhà chứ đâu. Mai còn phải tập luyện, cậu cũng nên về nghỉ sớm đi. Hye-yeong-min có chút ngạc nhiên trước thái độ của cậu, nhưng rồi cũng gật đầu. Về nhà. Một khái niệm đã xa vời từ khi cậu dọn ra ở riêng trong cuộc đời trước. Nhưng theo bản năng, đôi chân đưa cậu đến một khu chung cư quen thuộc. Cậu lẩm bẩm, chà, mình vẫn tìm được đường về nhà. Vẫn là mật khẩu ngày sinh nhật. Cánh cửa mở ra. Con về rồi đây. Mọi thứ, y hệt như trong ký ức. Ngôi nhà vẫn chính xác như quá khứ. Và rồi, một giọng nói ấm áp vang lên từ bếp. Du Jun à, con về đúng lúc ăn tối rồi. Ngồi xuống ăn cơm đi con. Là mẹ. Trông bà, trẻ quá. Mẹ cậu hỏi, chắc con không thấy ba ở đây nhỉ? Du Jun bối rối, theo thói quen của một người đàn ông 32 tuổi, cậu cúi đầu, chào trả. Phản ứng của người cha thật, vô giá. Ông giật mình, tờ báo trên tay suýt rơi. Cha, con ốm ở đâu à? Ốp, một thói quen khó bỏ sau khi đã trưởng thành. Mẹ cậu xua tay, thằng bé lớn rồi nên muốn dùng kính ngữ thôi. Ngồi xuống đi, Du Jun. Không, chỉ là nó chưa bao giờ làm thế trong đời. Phải không con? Thôi nào, ăn cơm thôi. Bữa cơm gia đình, những món ăn mà mẹ nấu, những thứ cậu đã không được nếm từ khi dọn ra ở riêng. Con cảm ơn vì bữa ăn. Cậu xúc động, nếm thử một thìa canh kim chi. Và nhận ra một sự thật không đổi theo thời gian. Mẹ cậu nấu ăn vẫn dở tệ như ngày nào. Đúng là hương vị chuẩn cơm mẹ nấu. Giữa bữa ăn, cha cậu lên tiếng, giọng nghiêm túc. Du Jun, con đã suy nghĩ về chuyện ta nói chưa? Dạ. Chuyện gì ạ? Bóng đá. Cái thứ mà ta bảo con từ bỏ ấy. Đúng rồi. Cậu nhớ ra, ở kiếp trước, đây là thời điểm cha cậu khuyên cậu tập trung vào việc học. Và cậu đã nghe theo, từ bỏ giấc mơ, để rồi kế thừa công việc kinh doanh của ông. Cậu nghĩ thầm, nếu là quá khứ, mình sẽ nói là để con suy nghĩ. Nhưng bây giờ, khi mắt cậu có thể thấy màu sắc, khi cơ thể cậu vẫn còn khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Cậu đặt đũa xuống, dứt khoát. Ánh mắt cậu kiên định. Vâng, con đã quyết định rồi. Cha mẹ cậu im lặng lắng nghe. Con sẽ tiếp tục chơi bóng đá. Cậu nhìn thẳng vào cha mình, gằn từng chữ. Con xin lỗi, cha. Kiếp này, con sẽ sống chỉ vì bóng đá. Ngày hôm sau, tại sân tập. Huấn luyện viên thông báo, hôm nay, chúng ta sẽ chia đội và đấu tập. Đội áo đỏ và đội áo xanh, chia ra và bắt đầu. Đồng đội Yang Ju-chan lại trêu chọc, Du Jun, muốn anh gánh không? Chú mày là xe bus chậm chạp đấy ngã LOL. Du Jun, giờ đã mang tâm hồn của một người trưởng thành, tự tin đáp trả, nếu anh chuyển được như hôm qua, tôi sẽ gánh anh như xe bus cao tốc. Cậu nghĩ thầm, lại một đường truyền, nghĩ lại thì, cột sáng vàng đó, liệu hôm nay mình có thấy nó nữa không? Trận đấu bắt đầu. Du Jun, trong màu áo đỏ, bình tĩnh quan sát. Hôm qua mình chỉ là tưởng tượng thôi sao? Tạm thời cứ chuyền bóng và quan sát tình hình đã. Đội đỏ chuyền bóng qua lại nhịp nhàng. Du-chan nhận bóng và thực hiện một đường chuyền dài vượt tuyến. Đường chuyền tốt lắm. Cậu ta đón bóng bằng ngực và tự mãn, hắp. Giờ bóng đã đến chân của Yang Du-chan vĩ đại này, thì cứ coi như là một bàn thắng rồi. Nhưng đối thủ của cậu ta không phải dạng vừa. Không cho qua, Park Jong-su, một cầu thủ đội tuyển U17, áp sát. Du-chan gắt lên, mày chỉ không muốn thấy tao thành công thôi, đúng không?
Jong-su nhếch mép, tuyển thủ quốc gia U17 mà không qua nổi cái này à? Đúng lúc đó, Jujun chạy chỗ. Tiền bối Ju Chan. Cậu thực hiện một pha va chạm chiến thuật để lấy bóng từ chính đồng đội mình. Mình đã lấy được bóng, nhưng tình hình hơi khó khăn, mình nên lùi lại một chút. Và rồi, nó xuất hiện. Ánh sáng vàng lại lóe lên. Một cột sáng từ trên trời chiếu xuống một khoảng sân trống. Một cột sáng vàng, đột ngột ư? Cậu sững sờ. Nhưng, phạm vi của nó nhỏ và hẹp hơn lần trước nhiều. Mình có thể chuyền bóng chính xác vào đó không? Không, kể cả có chuyền được, liệu nó có dẫn đến bàn thắng như lần trước không? Trong một thoáng do dự, một nụ cười tự tin hiện lên trên môi Jujun. Cậu tự nhủ, mình đang do dự cái gì vậy? Song Jujun, không thử sao biết. Cậu sút, trái bóng lao thẳng về phía cột sáng. Vào đi, vào đi. Son Hye-min, người đang đứng gần đó, cũng lao theo. Trái bóng chạm đất và nảy lên một cách bất thường. Nó đã nảy lên, chát, cậu ta tung người thực hiện một cú volley. Bóng bay thẳng vào cột dọc. Hye-min gắt lên, chết tiệt, cái mặt sân quái quỷ gì đây? Một đồng đội khác tiếc nuối, suýt vào rồi. Nhưng trong khoảnh khắc đó, Song Jujun đã nhận ra. Một nụ cười nở trên môi cậu, mồ hôi chảy dài trên thái dương. Ha, ha ha, cậu đã tìm ra rồi. Bản chất thực sự của cột sáng vàng. Trên sân tập của trường trung học Đông Diêu, một trận đấu căng thẳng đang diễn ra. Trong khoảnh khắc cuối cùng của trận đấu tập, Son Hye-min với một cú sút không tưởng đã đưa bóng dội cột dọc, cả sân bóng nín thở trong tiếc nuối. Nhưng Song Jujun thì không, cậu đã nhìn ra. Cú sút vừa rồi, nếu trái bóng đi vào vùng hoàng kim, Hye-min chắc chắn đã ghi bàn. Và đó là lúc cậu nhận ra bí mật của vùng hoàng kim. Jujun phân tích. Điều thứ nhất, vùng hoàng kim chỉ xuất hiện khi mình có bóng. Điều thứ hai, vùng đó xuất hiện khi có cơ hội ghi bàn. Và cuối cùng, điều thứ ba, nếu bóng đi vào vùng hoàng kim, Son Hye-min sẽ luôn luôn ghi bàn. Một nụ cười tự tin nở trên môi Jujun. Với năng lực này, mình là bất khả chiến bại. Cậu tự nhủ, ha, ha ha. Trong khi đó, trên khán đài, có một người đàn ông đã chứng kiến tất cả. Ông ta nhấp một ngụm cà phê, lẩm bẩm, một đường chuyền sát thủ ngay khi Son Hye-min vừa bứt tốc, khả năng ra quyết định tức thời và một tầm nhìn bao quát. Vậy là ở đây cũng có một đứa trẻ thú vị nhỉ. Đó là Lee Jung-wan, huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia U17. Kết thúc buổi đấu tập, cả đội ăn mừng chiến thắng 5-0 của đội áo đỏ. Tại một quán ăn ven đường, Ju Chan, người đồng đội của Jujun, vẫn không hết ngạc nhiên. Cậu có thật là Song Jujun không đấy? Mấy đường chuyền hôm nay của cậu vượt xa trình độ bình thường luôn. Jujun, đang thưởng thức cây xúc xích, chỉ lạnh lùng đáp, đó là điều cậu nên nói thẳng vào mặt tôi à? Ju Chan gãi đầu, thì, cậu trước giờ luôn là một cầu thủ box to box mà. Không đời nào lối chơi của cậu lại chuyển sang tập trung chuyền bóng chỉ trong vài ngày được. Vậy tôi nên ngừng chuyền bóng à? Jujun hỏi ngược lại. Ju Chan cuống quýt xua tay, không, ý tôi là, những đường chuyền đẹp mắt của cậu nó, vô lý quá đi. Jujun chỉ im lặng, cậu biết rõ lý do. Nhìn từ góc độ của người khác, mình đoán chuyện này trông khó tin thật. Đúng như Hye-min nói, mình vốn là một cầu thủ box to box. Một vị trí đòi hỏi phải chạy như điên từ vòng cấm sân nhà đến vòng cấm đối phương, hỗ trợ cả công lẫn thủ. Nó hoàn hảo với mình, vì thể lực là điểm mạnh lớn nhất của mình. Nhưng đột nhiên trở thành một cầu thủ chuyên chuyền, ngay cả mình cũng phải thừa nhận, nghe nó thật nực cười. Đúng lúc đó, Hye-min cất tiếng. À phải rồi, Jujun. Huấn luyện viên đội tuyển quốc gia U17 lúc nãy có ghé qua đấy. Jujun sững sờ. Huấn luyện viên đội U17, Lee Jung-wan. Cậu nhớ lại, khoảng thời gian này, ông ấy thường đến trường mỗi ngày để theo dõi tình hình của Son Hye-min. Điều đó có nghĩa là Hye-min vỗ vai cậu. Nếu cứ tiếp tục chơi như hôm nay và thu hút được sự chú ý của huấn luyện viên, chúng ta có thể cùng nhau vào đội U17 đấy. Đội U17, giấc mơ tưởng chừng đã vụt tắt 15 năm trước, giờ lại một lần nữa ở ngay trước mắt. Jujun siết chặt nắm tay. Mình nhất định sẽ làm được. Mình nhất định sẽ vào đội. Ngày hôm sau, cả đội đang khởi động trên sân. Phù, kế hoạch tập luyện hôm nay là gì nhỉ? Thể lực cơ bản. Trong tất cả các bài tập, lại là bài chán nhất. Được rồi. Di chuyển nào. Bỗng, Hye-min dừng lại. Huấn luyện viên làm gì ở đằng kia vậy? Huấn luyện viên của họ đang đứng chặn trước một chiếc xe bus. Ok, dừng lại. Cánh cửa xe mở ra và một đội bóng trong màu áo đỏ đen bước xuống. Hye-min nheo mắt, kia không phải là đội trẻ Seoul sao? Cái gì?
đâu có thông báo gì về một trận đấu đâu. Một người đàn ông lịch lãm bước xuống từ chiếc xe. Huấn luyện viên của họ vội vã chạy đến. Cảm ơn vì đã dành thời gian dù được báo gấp thế này. Du Jun nhận ra ngay lập tức. Ông ta ở đây. Lee Jung-wan. Huấn luyện viên Dong Jiu hỏi, ông đến để kiểm tra Hee Yeong-min à? Lee Jung-wan mỉm cười, tôi đến để kiểm tra vài thứ. Ha ha, ông còn cần gì khác không? Lee Jung-wan liếc nhìn về phía các cầu thủ. Thứ tôi cần có một yêu cầu tôi muốn nhờ. Ông ta quay sang huấn luyện viên và nói nhỏ. Vài phút sau, huấn luyện viên tập hợp cả đội. Tôi biết chuyện này đột ngột, nhưng buổi tập hôm nay sẽ được thay bằng một trận giao hữu với đội trẻ Seoul. Đội hình đã được dán trên bảng, hãy kiểm tra đi. Khởi động bắt đầu sau 10 phút. Các cầu thủ xúm lại xem. Du Jun nói với Hee Yeong-min. Anh thấy huấn luyện viên Lee Jung-wan ở đây rồi, phải không? Mọi đường truyền tôi tạo ra hôm nay đều sẽ hướng về phía cậu, hiểu chưa? Cậu phải ghi bàn tất cả, không có lý do gì hết. Hee Yeong-min có chút bối rối trước sự nghiêm túc của Du Jun. Và còn nữa, này, Du Jun, nhìn kìa. Hả? Đội hình có gì không ổn à? Vị trí chắc vẫn như mọi khi thôi. Nhưng khi Du Jun nhìn vào tấm bảng, mắt cậu mở to. Tên cậu không có trên đó. Son Hee Yeong-min cũng không có trong danh sách. Cậu lắp bắp, mình, tiêu rồi. Đứng từ xa, Lee Jung-wan nhìn chằm chằm vào Du Jun. Ông ta nghĩ thầm, song Du Jun, pha kiến tạo mà cậu thực hiện hôm qua, cậu có thể làm được điều đó mà không có tiền đạo hạng S Son Hee Yeong-min không? Một nụ cười đầy ẩn ý hiện lên trên môi ông. Cho chúng tôi xem đi. Cho chúng tôi thấy cậu có đủ tố chất để vào đội U17. Trung học Đông Jiu đối đầu với đội trẻ Seoul, hiệp 1, bắt đầu. Đội trẻ FC Seoul, một tổ chức được thành lập để khám phá và đào tạo thế hệ ngôi sao bóng đá tiếp theo. Có vô số đội trẻ ngoài kia, nhưng Seoul Youth, dưới sự dẫn dắt của Lee Jung-wan, lại là một đẳng cấp hoàn toàn khác. Họ là những con quái vật. Và trận đấu bắt đầu. Không có Son Hee Yeong-min, không có át chủ bài, đội Đông Jiu lập tức rơi vào thế bị động. Đội trưởng của Seoul Youth, số 10, dễ dàng vượt qua hàng tiền vệ Đông Jiu. Chập, lấy nó. Bóng được truyền cho một cầu thủ khác, người này cũng dễ dàng vượt qua hàng phòng ngự. Cậu ta tung một đường truyền dài. Và một tiền đạo áo đỏ khác đã chờ sẵn. Lúc này, trong đầu của tiền đạo đó, một loạt các phép tính phức tạp đang diễn ra. Quãng đường bằng vận tốc nhân với thời gian, D bằng VXT. Tính thêm hiệu ứng Magnus và lượng giác. Tọa độ truyền, 37 độ 33,5 giây Bắc, 126 độ 43,8 giây Đông. Tỷ lệ truyền thành công. Cậu ta đẩy gọng kính, 100%. Một đường truyền dài hoàn hảo đến từng mm. Đường truyền dài kiểu gì thế này? Nó đang bay đi đâu vậy? Trái bóng bay theo một quỹ đạo không tưởng, vượt qua tất cả và rơi thẳng vào vị trí của một đồng đội đang băng lên. Vu, đội trẻ Seoul ghi bàn thắng đầu tiên, tỷ số là 1-0. Du Jun, người đã bị loại khỏi đội hình, chỉ biết đứng nhìn trong sững sờ. Hả, chuyện quái gì vừa xảy ra vậy? Đó, chính là lý do thực sự khiến Seoul Youth thống trị. Oh Seung-min, tiền vệ trung tâm của Seoul Youth. Biệt danh, Ma Vương tính toán. Đêm hôm trước, Du Jun đã ngồi trước máy tính, tìm kiếm thông tin về đối thủ tiềm năng của mình. Oh Seung-min, thành tích, vô địch giải bóng đá trẻ quốc gia. Hạng 1 về tỷ lệ truyền thành công và MVP. Khi nói về chuyền bóng, cậu ta thực sự là một con quái vật. Vị trí, tiền vệ trung tâm, giống hệt Du Jun. Cậu phân tích, ở thời điểm này, cậu ta gần như là ứng cử viên sáng giá nhất cho suất đá chính ở World Cup U17. Nếu mình muốn thay thế Oh Seung-min và giành vé đến U17 World Cup, mình sẽ cần một khả năng chuyền bóng áp đảo. Ở kiếp trước, điều này là không thể đối với mình, nhưng bây giờ, miễn là mình có Son Hee Yeong-min và vùng hoàng kim. Cậu đã nằm trên giường, mơ mộng về viễn cảnh tươi đẹp. Suất đá chính U17 Cup, nhưng thực tại lại phũ phàng. Trở lại trận đấu, đội Đông Jiu đang bị ép sân toàn diện. Woo Do-geun, đồng đội chuyển bóng cho tiền đạo của Đông Jiu. Nhưng cậu ta ngay lập tức bị hai cầu thủ Seoul Youth áp sát. Woo Do-geun, Du Jun hét lên từ ngoài sân. Bóng lại được truyền đi, nhưng đường truyền quá tệ. Cầu thủ Seoul Youth cướp được bóng dễ dàng. Tiền đạo Woo Do-geun của Đông Jiu chỉ biết gào lên trong bất lực. Mấy đường truyền này là sao vậy? Đứng trên sân, Du Jun quan sát. Tỷ lệ truyền thành công của đồng đội mình 0%. Cậu toát mồ hôi lạnh. Mình tiêu thật rồi. Không có Hee Yeong-min, mình không thể thấy vùng hoàng kim, và nếu không thấy được vùng đó, một đường truyền sát thủ là không thể. Cứ đà này, mình thậm chí không thể mơ đến U17 Cup. Một cầu thủ Seoul Youth, chính là Oh Seung-min, đang đi bóng.
đồng đội Jujun hét lên. Song Jujun, cậu làm gì thế? Lùi về phòng ngự đi. Jujun bừng tỉnh. Ồ Seungmin. Seungmin dễ dàng đi bóng qua một người, rồi thực hiện một pha chuyền bóng một chạm tinh tế cho đồng đội. Đường chuyền hoàn hảo đến mức nó gần như tự tìm đến chân người nhận. Đồng đội của Seungmin nhận bóng và dứt điểm ngay lập tức. Gowa. Một cú sút hiểm hóc, nhưng thủ môn đã cản phá xuất sắc. Ây, suýt vào. Jujun đứng trên sân, lặng người. Cậu nghĩ thầm, nếu Hyung Min thực hiện đường chuyền đó, nó đã là một bàn thắng. Một đường chuyền như vậy, có thể thực hiện được mà không cần vùng hoàng kim sao? Trên khán đài, Lee Jung Wan lại giơ ngón cái lên. Đường chuyền tốt lắm. Jujun nhìn thấy cảnh đó. Một cái giơ ngón cái từ huấn luyện viên Lee Jung Wan. Cậu cắn răng, không được, mình phải tạo ra một đường chuyền còn đáng kinh ngạc hơn nữa. Trong khi đó, trên ghế dự bị, Hyung Min quay sang hỏi người bạn bên cạnh. Này, Hyung Min, cậu không nghĩ hàng tiền vệ của chúng ta đang bị áp đảo hoàn toàn sao? Có tệ đến vậy không? Chỉ vì hai đứa cốt cán là chúng ta không thi đấu. Hyung Min giải thích, chà, với hai tiền đạo chính ngồi ngoài, việc tạo cơ hội ghi bàn là rất khó. Và vì thế, hàng tiền vệ đang phải chịu toàn bộ áp lực. Và trong hàng tiền vệ đó, Oh Seung-min đang tung ra những đường chuyền như điên. Đối với họ, đây thực sự là một trận đấu tàn khốc. Trông hoàn toàn vô vọng, phải không? Không hoàn toàn. Bất ngờ, Hyung Min hét lên, Gowa. Trên sân, Dong Jiu cuối cùng cũng có cơ hội phản công. Đi, Jujun đang dẫn bóng. Đây là cơ hội của chúng ta. Cậu tăng tốc. Nếu mình có thể luồn lách qua đường truyền thẳng đến Gu Do-geun, mình chắc chắn sẽ thu hút được sự chú ý của huấn luyện viên Lee Jung Wan. Nhưng hàng phòng ngự của Seoul Jus đã khép lại. Khe hở đó quá chật cho một đường truyền. Một đồng đội hét lên, Jujun, bên này. Jujun nhìn sang, hướng đó chắc chắn an toàn. Nhưng, Lee Jung Wan đang theo dõi. Một đường truyền an toàn sẽ chẳng gây được ấn tượng gì. Chính lúc đó, Gu Do-geun, Jujun hét lên, tung ra một đường truyền táo bạo. Đường truyền đi quá mạnh và không chính xác. Đồng đội của Seoul Jus chế nhạo, ha ha, đường truyền của gã đó đúng là tệ hại, nhỉ. Được rồi, lại đến lượt chúng ta. Nhưng, bóng đập vào gót chân của một hậu vệ Seoul Jus, đổi hướng và bay thẳng đến vị trí của Gu Do-geun. Cái gì? Do-geun đỡ bóng bằng ngực và đối mặt với Oh Seung-min. Cậu ta tung một cú sút đầy uy lực. Bóng bay thẳng vào lưới. Vu. Cả đội Dong Jiu vỡ òa. Jujun đứng chết lặng, cậu không thể tin vào mắt mình. Sai lầm của mình lại dẫn đến bàn thắng của họ, đây là một đòn chí mạng. Hiệp 1 kết thúc, hai đội tạm nghỉ 15 phút. Trên sân, các cầu thủ rời sân trong im lặng. Tỷ số là 1-0 nghiêng về đội trẻ Seoul. Gánh nặng đang đè lên vai đội Dong Jiu. Trong giờ nghỉ, Song Jujun ngồi một mình trên bậc thềm, ôm đầu. Cậu ta đang hoảng loạn. Mình tiêu rồi. Mình còn để họ ghi bàn phản công từ chính đường truyền chết tiệt của mình. Ha, chấm hết rồi. Trong khi Jujun chìm trong tuyệt vọng, các đồng đội của cậu lại đang cười khúc khích. Hi, ha ha ha, Ki Hyu, hi hi hinh. Khoan đã, có gì đó không đúng ở đây. Thay vì căng thẳng, họ lại đang cười lăn lộn. Gu Do-geun, tiền đạo của đội, còn đang lấy cỏ để chọc vào mũi Jujun. Khụ, Hyung Min tiến lại gần, tay cầm một túi đá chườm. Cậu có vấn đề gì vậy, Song Jujun? Cậu ta áp túi đá lên đầu Jujun. Son Hyung Min. Hyung Min nhìn Jujun, ánh mắt đầy nghi hoặc. Này, cậu cố tình làm vậy phải không? Cái gì? Cậu cố tình chỉ truyền thôi phải không? Jujun gắt lên, cậu nói cái gì thế? Cậu phải làm những gì mình giỏi nhất để lọt vào mắt xanh của huấn luyện viên Lee Jung Wan chứ? Hyung Min phớt lờ. Vậy tại sao lại chỉ truyền thôi? Jujun trả lời với một nụ cười tự tin đến khó hiểu. Bởi vì tôi truyền giỏi. Hyung Min đứng hình. Cậu ta bẻ gãy que kem đang ăn dở, đồ ngốc. Cậu ta nói tiếp, dù sao thì, tôi đã nói phần của mình rồi. Đừng trách tôi sau này nhé. Này, ý cậu là sao chứ? Hyung Min chỉ lạnh lùng bước đi, bỏ lại một câu, tự mình tìm hiểu đi. Jujun ngồi đó, lẩm bẩm một mình. Có thứ gì khác mà mình giỏi sao? Cậu bắt đầu suy ngẫm. Mình có dê bóng giỏi không? Hay là sút bóng? Cậu nghiến răng. Chết tiệt, cứ nói thẳng cho tôi biết đi, Son Hyung Min. Một đồng đội hét lên từ phía xa. Song Jujun, cậu làm gì thế? Lùi về phòng ngự đi. Xin lỗi, Jujun bừng tỉnh. Giờ không phải lúc để suy nghĩ về điều đó. Mình không thể để những đường truyền sát thủ của Oh Seung Min qua được nữa. Để làm được điều đó,
Mình phải chặn được càng nhiều đường truyền tới Oh Seung-min càng tốt. Du Jun lao lên, áp sát không ngừng nghỉ. Đội trưởng của Seoul Jus, số 10, cảm thấy áp lực. Hử, Du Jun áp sát cậu ta như hình với bóng. Chậc, số 10 chuyển bóng đi, nhưng đó là một đường truyền vội vã. Đồng đội của cậu ta nhận bóng và hét lên. Goa, cậu ta bị một cầu thủ Đông Jiu khác tông vào. Oh Seung-min kinh ngạc. Cậu ta nhanh thật. Lao vào với nhịp độ nhanh, nhưng xung quanh không có ai để nhận bóng cả. Seung-min gọi bóng, truyền. Một đồng đội truyền bóng cho cậu ta. Trong khoảnh khắc Seung-min nhận bóng, Du Jun đã ở ngay đó, như một bóng ma. Oh Seung-min. Seung-min cố gắng che bóng, nhưng thể lực của cậu đang cạn kiệt. Cậu thở hổn hển. Chết tiệt. Du Jun nhận ra. Chỉ cần thêm một chút nữa, nhanh hơn một chút nữa thôi. Cậu sọc bóng. Oh Seung-min mất thăng bằng. Cực. Chết tiệt, mình mất thăng bằng vì căng cơ do thể lực suy giảm, trái bóng đang đi đến một nơi kỳ lạ. Đường truyền lỗi của Seung-min vô tình trở thành một cơ hội cho Đông Jiu. Woo Do-geun đoạt được bóng, truyền hỏng. Du Jun hét lên, chạy, Chae-hee. Cả đội Đông Jiu lao lên phản công. Goa, tốt, cuối cùng cũng được. Trên khán đài, huấn luyện viên của Đông Jiu quay sang hỏi Lee Jung-wan. Vậy, ông nghĩ Du Jun thế nào? Lee Jung-wan im lặng một lúc rồi trả lời. Thật lòng mà nói, tôi đã phân vân giữa cậu ta và Seung-min về khả năng chuyển bóng. Huấn luyện viên Đông Jiu kinh ngạc, cái gì? Lee Jung-wan giải thích, nhưng có lẽ là do sai lầm lúc nãy. Một kỹ thuật gia chuyền bóng đột nhiên biến trận đấu thành một cuộc đua thể lực, điều duy nhất tôi có thể nghĩ là cậu ta đã từ bỏ. Thưa huấn luyện viên. Du Jun, cậu ấy vốn là một cầu thủ box to box, ông biết đấy. Lee Jung-wan sững sờ. Huấn luyện viên Đông Jiu tiếp tục, cái gì cơ? Du Jun, người mà ông ta nghĩ là một chuyên gia chuyền bóng, thực chất lại là một cỗ máy thể lực. Mình đã hoàn toàn quên mất vì cách cậu ta chọn vị trí. Lee Jung-wan lẩm bẩm. Trong đầu ông, những ký ức về Du Jun ở kiếp trước hiện về, lời khen của Hee Eong-min vang vọng. Cậu là một tiền vệ xuất sắc, thể lực và tinh thần chiến đấu phi thường là một phần tài năng của cậu. Nếu cậu kiên trì, cậu có thể đã là một cầu thủ đá chính ở K-League. Huấn luyện viên Đông Jiu tiếp tục, đây mới chính là Song Du Jun thật sự. Trở lại sân cỏ, Woo Do-geun chuyển bóng cho đồng đội, và rồi bóng được tạt vào vòng cấm. Phút thứ 88 của hiệp 2, cơ hội cuối cùng để lọt vào mắt xanh của Lee Jung-wan. Du Jun tự hỏi, đây có phải là nước đi đúng đắn không? Cậu đang bị kèm rất chặt. Dù mình nhìn thế nào, mình cũng bị bao vây từ phía. Không có chỗ nào để truyền cả. Quái thật, và rồi, nó lại xuất hiện. Một vòng xoáy ánh sáng vàng hiện ra ngay trước khung thành. Hả? Vùng hoàng kim. Làm sao nó lại mở ra được? Hee Eong-min đang ở trên ghế dự bị cơ mà. Một nụ cười nhếch mép hiện lên. Không có thời gian để thắc mắc, cứ sút thôi. Du Jun lao tới, tung ra một cú sút, nhưng mục tiêu không phải là khung thành. Cậu đang chuyển bóng. Các cầu thủ Seoul rút sững sờ. Ai vậy? Ai đang chạy đến đó nếu không phải là Hee Eong-min? Ồ. Từ phía sau, Woo Do-geun đã băng lên như một mũi tên, đón lấy đường chuyền hoàn hảo của Du Jun và đánh đầu tung lưới đối phương. Woo Do-geun, bóng bay vào góc xa khung thành, thủ môn chỉ biết đứng nhìn. Go, bàn thắng bằng đầu của Woo Do-geun. Trận đấu kết thúc với tỷ số hòa, Đông Jiu đã gỡ hòa. Cả đội Đông Jiu vỡ òa trong sung sướng. Trên khán đài, huấn luyện viên Lee Jung-wan lặng lẽ uống cà phê. Ông ta đã quyết định. Tiền vệ trung tâm của đội U17 Cup, hoàng hôn buông xuống sân tập trường trung học Đông Jiu. Sau trận hòa kịch tính, trong phòng thay đồ vắng lặng, Du Jun ngồi một mình, chìm trong suy tư. Cái lãnh địa xuất hiện trong trận đấu lúc nãy, nó là thật. Cậu nhớ lại khoảnh khắc vùng hoàng kim mở ra dù Son Hee Eong-min không có trên sân. Vậy là nó có thể xuất hiện ở những nơi Hee Eong-min không có mặt. Nếu đã như vậy, tại sao nó lại đột nhiên xuất hiện vào cuối hiệp 2? Một tia sáng lóe lên trong đầu cậu. Không lẽ nào? Cậu mở laptop, xem lại băng ghi hình trận đấu. Cầu thủ Woo Do-geun đang trong một pha tranh chấp thể lực quyết liệt. Cậu ấy là một cầu thủ có thể chất đáng kinh ngạc. Đúng vậy, nền tảng của cậu ấy cũng rất xuất sắc. Du Jun lẩm bẩm, vậy cậu ta là một tiền đạo chỉ biết dùng sức mạnh để càn lướt. Cậu tua nhanh đến các file ghi hình của Son Hee Eong-min. Khả năng di chuyển không bóng của Son Hee Eong-min thật tuyệt vời. Cậu ấy tính toán hoàn hảo thời điểm chạy chỗ để nhận đường truyền. Son Hee Eong-min với một cú sút xa, vào, bàn thắng cho Son Hee Eong-min của trường trung học Đông Jiu. Du Jun dừng lại. Son Hee Eong-min, mình biết cậu ta rất đặc biệt, nhưng thế này thì thật vô lý, nó thậm chí còn không ở đẳng cấp trung học nữa.
Cậu tiếp tục phân tích. Vẫn còn, xem lại băng ghi hình đã làm rõ mọi chuyện. Vùng hoàng kim có nghĩa là cơ hội để ghi bàn. Gundogan thiên về kiểu tiền đạo làm tường, giữ vị trí hơn là tạo ra cơ hội. Không phải là mẫu tiền đạo lý tưởng để tận dụng vùng hoàng kim. Nhưng Hee Yeong-min, cậu ta liên tục di chuyển vào những khoảng trống nơi cậu ta có thể nhận bóng. Nói tóm lại, cậu ta là mảnh ghép hoàn hảo cho vùng hoàng kim. Jujun đóng laptop lại. Tùy thuộc vào tiền đạo, ngay cả một năng lực tuyệt vời cũng có thể trở nên lãng phí. Cậu vò đầu bứt tai. Vậy ra đây không phải là một kỹ năng toàn năng, bất khả chiến bại. Bất thình lình, một giọng nói vang lên từ cửa. Song Jujun, huấn luyện viên Lee Jung-wan bước vào. Chúng ta có thể nói chuyện một lát không? Ông ta mỉm cười. Vài giờ sau, tại nhà Jujun. Thôi nào, đến giờ ăn rồi, mẹ cậu vui vẻ dọn bữa tối. Nhưng không khí trên bàn ăn lại có chút khác lạ. Cha cậu nhìn đĩa cá kho đen kịt một cách kinh hãi. Này em yêu, món này là món gì vậy? Mẹ cậu cười lớn, ha ha, rõ ràng là món cá kho mà anh. Cha cậu lẩm bẩm, đây là thuật giả kim hay gì đó à? Ông quay sang thấy con trai mình đang cúi gằm mặt. Jujun, sao con trông buồn vậy? Thằng bé cứ như vậy từ lúc đi học về. Mẹ cậu nói thêm, có chuyện gì ở trường à? Có đứa nào bắt nạt con không? Thật ra thì, Jujun ngẩng lên, nở một nụ cười. Con đã được chọn vào đội tuyển quốc gia U17. Không khí im lặng trong một giây, rồi bùng nổ. Hả? Đội tuyển quốc gia? Bóng đá á? Cha cậu đánh rơi cả thìa. Con sẽ lên tivi và đủ thứ à? Cái gì? Bố, không giống như bố nghĩ đâu. Tivi? Con trai tôi sẽ lên tivi ư? Cha cậu ngay lập tức chộp lấy điện thoại, mắt sáng như sao. Alo, anh Kim à? Này đoán xem, con trai tôi vào đội tuyển quốc gia rồi. Jujun chỉ biết cười trừ. Ông ấy phấn khích thật. Chà, ở kiếp trước, cả hai người đã phải chịu đựng rất nhiều vì mình. Cậu nhớ lại cảnh cha mẹ buồn bã trong bệnh viện. Mẹ cậu nắm lấy tay cậu, đôi mắt rưng rưng. Jujun, con đã vất vả nhiều rồi. Mẹ, cậu xúc động. À, mình rất vui vì đã quyết định chơi bóng trở lại. Lần này, con nhất định sẽ làm cho cả hai được sống hạnh phúc. Ngày hôm sau, trên đường đến sân tập, Hee Yeong-min khoác vai Jujun. Nghe nói hôm qua cậu đã gặp huấn luyện viên Lee Jung-wan. Ừ, tôi quyết định rồi, tôi sẽ chơi ở U17 Cup. Ha, nếu tôi không cho cậu lời khuyên đó, cậu đã bỏ lỡ cơ hội rồi. Không nhé, tôi vào được là vì tôi giỏi thôi. Cậu ít nhất cũng có thể nói một lời cảm ơn chứ. Tôi đã nói là không cảm ơn rồi, đồ khốn. Cuộc cãi vã thường ngày của họ bị cắt ngang bởi một cuộc cãi vã khác, lớn hơn nhiều. Biết rồi, bọn tôi biết cậu tuyệt vời rồi, ngừng chỉ bảo người khác đi. Dáng của cậu tệ hại như vậy, làm sao tôi có thể làm ngơ được chứ? Đó là Yang Ju-chan và Park Jong-su. Jujun nghĩ thầm, Yang Ju-chan và Park Jong-su, họ đang đánh nhau thật à? Đoán là thùng thuốc súng cuối cùng cũng đã nổ, Hee Yeong-min thản nhiên nói. Cuối cùng ư? Gì chứ? Cậu không biết à? Cậu quên là chúng ta có hai phe trong câu lạc bộ bóng đá sao? Hee Yeong-min giải thích. Một bên là phe U17 Cup với tôi và Yang Ju-chan. Bên còn lại là đám anti U17 do Park Jong-su cầm đầu. Jujun bắt đầu nhớ lại. Phe phái, đúng rồi, mình nhớ ra rồi. Một số người, như tôi, thì hòa hợp với cả hai bên, nhưng có những người như Park Jong-su không thể chịu được mấy đứa U17. Hắn ta vốn đã ghét nhóm chúng ta, mà Yang lại cứ đi cà khịa hắn, không lạ gì khi nó bùng nổ. Jujun nhìn Ju-chan, cậu ta vẫn ngây thơ như mọi khi. Bất ngờ, một luồng khí đỏ rực bốc lên từ người Park Jong-su. Jujun giật mình. Một vầng sáng màu đỏ. Nó nhanh chóng biến mất. Nó biến mất rồi, mình chỉ tưởng tượng thôi sao? Khoan đã, có một lãnh địa khác ngoài kia sao? Huấn luyện viên lao đến dẹp loạn. Mấy đứa nhóc làm cái gì đấy? Trong khi mọi người giải tán, Jujun vẫn không thể ngừng suy nghĩ. Ánh chớp đỏ trong mắt Park Jong-su, rốt cuộc nó là cái quái gì vậy? Hee Yeong-min hỏi, à, cậu biết là buổi tập huấn của đội tuyển quốc gia bắt đầu vào ngày mai, phải không? Ừ, tôi nghe hôm qua rồi. Cậu nghĩ đội tuyển quốc gia cũng có mấy trò này không? Hả? Ý cậu là phe phái? Ở đó không có phe phái đâu, Hee Yeong-min cười tự tin. Jujun nhìn cậu ta, nghĩ thầm, không phe phái, nghe không đáng tin chút nào. Ngày tập huấn của đội tuyển quốc gia U17. Tại trung tâm huấn luyện viên Lee Jung-wan giới thiệu thành viên mới. Đây là tiền vệ mới gia nhập cùng chúng ta. Chào mọi người, tôi là tiền vệ Song Ju-jun. Rất mong được làm việc cùng mọi người. Nhưng bầu không khí thật lạnh lẽo. Những ánh mắt sắc như dao găm đang nhìn chằm chằm vào cậu.
Du Jun nuốt nước bọt. À, vậy là không có phe phái, nhưng có sự phân biệt đối xử. Chuyện này, làm sao mình có thể vượt qua đây? Tại trung tâm huấn luyện của đội tuyển quốc gia. Buổi tập đầu tiên bắt đầu. Các tuyển thủ, những tài năng trẻ xuất sắc nhất, đang khởi động trên mặt cỏ xanh mướt. Du Jun vừa chạy vừa quan sát xung quanh. Cậu nghĩ thầm, cái không khí lạnh lẽo lúc nãy. Cậu nhớ lại khoảnh khắc bị cả đội lườm nguýt khi ra mắt. Không đời nào huấn luyện viên Lee Jung Wan lại không biết chuyện này. Tại sao ông ấy lại cứ để mặc nó? Đột nhiên, một cầu thủ tóc vàng tiến lại gần. Nghe nói cậu vào đây thay thế Oh Seung Min à? Cậu ta nói tiếp với vẻ mặt kể cả khi thể lực của thằng đó không tốt lắm, thì tôi cũng phải công nhận khả năng chuyền bóng của nó. Du Jun đáp lại, cố tỏ ra thân thiện, ha ha. Những đường chuyền của Oh Seung Min đúng là không đùa được đâu. Tôi sẽ cố gắng hết sức để không trở thành gánh nặng. Cậu vừa nói vừa tâng bóng. Nhưng rồi, hả? Một đường bóng căng như kẻ chỉ bay sượt qua mặt Du Jun. Cậu giật mình ngã ngửa ra sau. Goa, cái quái gì thế? Cậu suýt nữa thì sút chúng tôi đấy. Gã tóc vàng chỉ nhếch mép cười. Phản xạ tốt đấy. Tôi cố tình nhắm vào cậu đấy. Cái gì? Gã tóc vàng khoanh tay, nhìn xuống Du Jun với ánh mắt thách thức. Chúng tôi không cần những kẻ chỉ biết chăm chỉ. Chúng tôi cần những kẻ giỏi. Đó là Kim Min Seung, ứng cử viên cho vị trí hậu vệ phải của đội tuyển U17. Du Jun ngẩng lên, mồ hôi chảy dài trên thái dương. Cậu nghĩ thầm, giờ thì mình hiểu tại sao huấn luyện viên lại làm vậy rồi. Đây là cách của ông ấy để nói rằng mình phải giành lấy sự công nhận bằng chính kỹ năng của mình. Bầu không khí trở nên căng như dây đàn. Sau đó, huấn luyện viên Lee Jung Wan tập hợp cả đội. Buổi tập chiều nay sẽ là các bài tập chiến thuật. Đội sẽ tiến hành theo như đã thảo luận với huấn luyện viên chiến thuật. Ông chỉ vào tấm bảng. Một tiếng còi duy nhất, dốc hết sức mình. Đội được chia thành hai phe đỏ và xanh để đấu tập. Du Jun ở đội đỏ. Kim Min Seung thì thầm vào tai đồng đội, nhưng đủ lớn để Du Jun nghe thấy. Kim Min Seung, cậu ta là hậu vệ phải của đội tuyển quốc gia World Cup 2022. Tốc độ bùng nổ từ một thân hình nhỏ bé và kỹ năng tác bóng chuẩn xác, không nghi ngờ gì, một hậu vệ hạng A. Du Jun nghĩ thầm, kể cả khi cậu ta đã phá nát mọi thứ ở World Cup 2022. Và đúng là một pha phá vỡ bức tường thứ tư không thể nào thật hơn, thưa quý vị. Huấn luyện viên thổi còi. Trận đấu bắt đầu sau 5 phút nữa, khởi động đi. Vâng, thưa thầy. Ông gọi riêng Du Jun lại. Du Jun, lại đây một lát. Thầy gọi em ạ. Trong buổi tập này, vị trí của cậu sẽ là vai trò tự do. Một vai trò tự do, một vị trí di chuyển linh hoạt giữa tấn công và phòng ngự mà không có một điểm cố định. Nó đòi hỏi khả năng chuyền bóng, dê dắt, sút bóng sáng tạo và vô số kỹ năng khác. Du Jun nghĩ thầm, vậy là ông ấy bảo mình cứ tự do tung hoành. Một nụ cười tự tin hiện lên trên môi cậu. Trong trường hợp đó, mình sẽ không nương tay đâu. Cậu siết chặt nắm tay. Mình sẽ cho mọi người thấy năng lực của mình. Trận đấu bắt đầu. Du Jun lập tức đối mặt với hai cầu thủ đội xanh. Cậu bị kẹp giữa. Nhưng đồng đội thì... Đây này, chuyền đi. Họ gọi bóng, nhưng không một ai chạy chỗ để hỗ trợ cậu. Cậu không nhận được bóng. Không một lần nào. Mình biết mình là người mới, nhưng thế này không phải là quá đáng lắm sao? Các người phải chuyền bóng cho tôi nếu muốn tôi thể hiện bất cứ điều gì chứ. Một cầu thủ đội xanh hét lên, tân binh, di chuyển đi. Tôi bảo di chuyển. Một đường chuyền sệt được thực hiện, và Du Jun lao tới cắt bóng. Quá muộn để né rồi. Cậu va chạm vai cực mạnh với một cầu thủ đội xanh. Du Jun loạng choạng và ngã xuống. Cầu thủ kia chìa tay ra. Cậu ổn chứ? Tôi không dừng lại được, xin lỗi. Đó là Moon Jong-won, ứng cử viên cho vị trí hậu vệ cánh phải. Du Jun nắm lấy tay cậu ta. Tôi nghĩ là tôi ổn, cảm ơn. Lần sau tôi sẽ cẩn thận hơn. Vậy chúng ta hãy kết thúc phần còn lại của buổi tập thật mạnh mẽ nhé. Du Jun nghĩ, đoán là không phải tất cả tuyển thủ quốc gia đều là lũ khốn. Đúng lúc đó, Son Hye-yeong Min bước tới. Song Du Jun, cậu ổn chứ? Oa, cậu thực sự lo lắng cho tôi à? Chỉ hơi đau một chút thôi. Không phải chuyện đó. Ý tôi là việc họ không chuyền bóng cho cậu. Hye-yeong Min chỉ tay về phía những đồng đội khác. Nếu họ thấy đường chuyền của cậu, họ sẽ phải kinh ngạc. Cậu có muốn tôi nói chuyện với họ không? Chắc chắn rồi, đó sẽ là cách nhanh hơn, dễ dàng hơn. Nhưng Du Jun đã ngăn Hye-yeong Min lại. Đợi đã. Cậu đứng dậy, ánh mắt đầy quyết tâm. Bình tĩnh lại nào, Song Du Jun. Cậu định dựa dẫm vào Hye-yeong Min đến bao giờ nữa? Tôi sẽ tự mình chứng minh giá trị của bản thân. Bằng chính kỹ năng của mình. Hye-yeong Min nhìn cậu,
rồi mỉm cười. Yeah. Du Jun siết chặt nắm đấm, cậu tự nhủ với bản thân một câu ngạn ngữ cũ. Nếu không có răng, hãy dùng lợi. Nếu bóng không đến với mình, thì mình sẽ tự đi lấy nó. Du Jun lao lên, áp sát đối thủ. Một cầu thủ đội xanh ngạc nhiên, ồ, cậu lùi tít về hàng phòng ngự luôn à? Vai trò tự do hử? Phải, để cướp bóng và đẩy lên phía trước. Ha ha, cậu nghĩ mình làm được không? Cả đội xanh bắt đầu chuyền bóng qua lại, cố tình không cho Du Jun chạm bóng. 2-1, nhanh lên. Áp sát ngay lập tức. Một đường chuyền dài được thực hiện. Cầu thủ nhận bóng nghĩ thầm, mình lấy được rồi. Nhưng trước khi cậu ta kịp nhận ra, một bóng áo đỏ đã lao đến như một cơn lốc. Liếc nhìn, phía sau không có ai cả, vậy nên một cầu thủ áo xanh thực hiện một đường chuyền no lúc, không nhìn, hoàn hảo. Bóng bay qua hàng phòng ngự, đến chân một đồng đội đang băng lên. Dứt điểm đi. Đồng đội của cậu tung một cú sút, sàng ngang. À, sút trượt quả đó à? Ha ha, suýt vào rồi. Nhưng sau khi nhìn cách họ chơi, cậu sững người, suy ngẫm, cái quái gì vậy? Thể chất, tốc độ, khả năng chuyền bóng và ra quyết định nữa. Mọi thứ đều trên mình một bậc. Và nếu không còn gì để mất, thì làm thế nào để chứng minh bản thân đây? Sân tập của đội tuyển U17. Một trận đấu đối kháng nội bộ. Nhưng cán cân sức mạnh lại đang nghiêng hẳn về một phía. Đội xanh, những tuyển thủ quốc gia, đang phô diễn một lối đá ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Những đường chuyền một chạm. Tốc độ chóng mặt. Họ di chuyển như một thể thống nhất, không một động tác thừa. Du Jun, trong màu áo đỏ, chỉ có thể bất lực chạy theo. Cậu nghiến răng. Chết tiệt, mấy gã này. Nhịp độ chuyền bóng của họ, quá nhanh. Đây, chính là đẳng cấp của đội tuyển quốc gia sao? Thông thường, một đường chuyền sẽ trải qua 3 bước cơ bản. 1. Nhận bóng. 2. Quan sát xung quanh. Và 3. Thực hiện đường chuyền. Một quy trình mà bất kỳ cầu thủ nào cũng phải thuộc lòng. Nhưng, đó là với người thường. Còn những kẻ đứng trên đỉnh cao này, Du Jun nhận ra một sự thật kinh hoàng. Bọn họ bỏ qua hoàn toàn bước thứ 2. Không cần nhìn, không cần quan sát. Họ luôn nhận thức được vị trí của nhau trong mọi khoảnh khắc. Đó là lý do cho lối đá pressing tốc độ cao đến điên rồ này. Du Jun thở dốc. Với năng lực hiện tại, việc theo kịp họ là bất khả thi. Nhưng, điều đó không có nghĩa là cậu sẽ đứng yên chịu trận. Ngọn lửa trong lòng bùng cháy. Du Jun lao lên, dùng chính thể lực điên cuồng của mình để gây áp lực. Một kẻ địch quen thuộc xuất hiện trước mặt cậu. Kim Min Seung, đối thủ đã chế nhạo cậu. Hắn ta cười khẩy. Mày không thấy mệt khi cứ lao vào một cách mù quáng thế à? Sao mày không chịu hiểu ra nhỉ? Có những thứ dù cố gắng đến mấy cũng không thể đạt được đâu. Min Seung chuyền bóng qua người Du Jun một cách dễ dàng. Hắn mỉm cười đắc thắng. Một đường chuyền đẹp. Nhưng, một bóng áo đỏ khác đã xuất hiện. Lee Jong Seok. Cậu ta chặn đứng đường chuyền, ánh mắt ánh lên vẻ thích thú. Vâng, một nhân vật mới, và có vẻ không phải là kẻ xấu. Lee Jong Seok, ứng cử viên cho cúp U17, tiền vệ. Cậu ta nhìn Du Jun, một nụ cười hiện trên môi. Cũng có những thứ có thể đạt được nếu mày đủ kiên trì đấy. Tân binh, tao thích cái sự lì lợm đó của mày. Jong Seok quay sang, ánh mắt đầy thách thức. Được rồi, mày đã vượt qua bài kiểm tra lòng can đảm. Giờ thì cho tao xem đi, mày còn làm được gì khác nữa? Làm được gì khác sao? Du Jun nhếch mép cười, một nụ cười vừa tự tin, vừa có chút điên rồ. Vậy thì, tôi sẽ cho anh thấy ngay bây giờ. Trong khoảnh khắc, thế giới xung quanh Du Jun bỗng chốc tối sầm lại. Mặt sân cỏ biến mất. Chỉ còn lại màn đêm và những cầu thủ phát sáng mờ ảo. Và rồi, những cột sáng vàng rực bắn lên từ mặt đất. Vùng, hoàng, kim. Thứ năng lực đã đưa cậu trở lại với bóng đá. Cái quái gì thế này? Du Jun không khỏi kinh ngạc. 3 vùng hoàng kim xuất hiện cùng một lúc. Có vẻ như đẳng cấp của các cầu thủ đội tuyển quốc gia đã nâng tầm cả năng lực của cậu. Nhưng, một vấn đề mới nảy sinh. Tất cả các vùng sáng đều ở quá xa. Cậu phải đột phá, phải tiến lại gần hơn trước khi chuyền. Du Jun bắt đầu dê bóng, nhưng bức tường mang tên Kim Min Seung lại một lần nữa chắn trước mặt. Hắn ta cười gằn. Chà, xem ai kìa, mày cũng gan thật đấy. Sao không chuyền lại đi trước khi tự làm mình bẽ mặt? Du Jun đối mặt với lựa chọn. Đột phá bằng kỹ thuật cá nhân hay chơi an toàn bằng một đường chuyền. Cậu liếc nhìn đồng đội đang chờ đợi. Mình phải chứng minh giá trị của bản thân. Nếu không phải bây giờ, thì là bao giờ? Du Jun gầm lên trong suy nghĩ. Tránh đường ra.
Cậu quyết định đối đầu trực diện. Một cuộc đấu 1-1, Jujun vs Min Seung. Jujun đảo người, một cú lửa sang phải. Dễ đoán, quá dễ đoán, Min Seung nghĩ thầm. Nhưng đó chỉ là đòn nhừ. Chuyển động thật sự là một cú đột phá bên cánh trái. Cậu ấy đã vượt qua. Jujun đã vượt qua được Kim Min Seung. Giờ chỉ cần tạt bóng vào trong là. Nhưng ngay khi cậu vừa nghĩ đến điều đó, một cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Tao đã nói rồi, dễ đoán. Kim Min Seung với đôi mắt đỏ ngầu như ác quỷ đã đuổi kịp từ phía sau. Hắn quá nhanh. Rõ ràng hắn đã mất thăng bằng, nhưng tốc độ hồi phục này thật phi lý. Jujun rơi vào thế khó. Bị áp sát từ phía sau, cậu không thể biết Min Seung sẽ sọc bằng chân nào. Phải né bên nào đây? Bên nào? Bỗng nhiên, một tia sáng đỏ lóe lên trong mắt cậu. Red light, một vầng sáng đỏ bao trùm lấy Min Seung. Và từ chân trái của hắn, một mũi tên đỏ rực chỉ thẳng về phía trước. Cái gì thế này? Mũi tên đang tích tụ năng lượng. Min Seung tung ra cú xoạc. Nhưng Jujun, nhờ vào mũi tên đỏ bí ẩn, đã thấy trước tất cả. Cậu nhẹ nhàng nhảy lên. Đôi giày của Min Seung lướt qua trong vô vọng. À suýt nữa thì, Min Seung tặc lưỡi. Hắn kinh ngạc. Làm sao? Jujun nhìn lại. Chân trái của Min Seung, theo hướng mũi tên. Đừng nói là, vùng đỏ này có nghĩa là. Được rồi, thử lại lần 2 nào, Min Seung lao tới một lần nữa. Lần này tao sẽ sọc bằng chân nào đây? Vùng đỏ lại hiện lên. Chân phải của hắn phát sáng. Và hướng mũi tên là một cú tắc bóng thẳng từ phía trước. Jujun đã hiểu ra. Nếu mình đoán đúng, vùng đỏ chính là con đường của cú sọc bóng. Biết trước tương lai chỉ trong một khoảnh khắc. Jujun nhẹ nhàng đẩy bóng qua khe hở, lách người qua cú sọc của đối thủ một cách hoàn hảo. Cậu cười gằn. Chỉ có thế thôi sao? Quá rõ ràng. Sau khi vượt qua được chướng ngại vật lớn nhất, một con đường thênh thang mở ra trước mắt Jujun. Cậu không chần chừ. Cậu tung ra một đường chuyền. Một đường cong hoàn hảo. Một vệt sáng vàng xé toang không gian, bay thẳng đến vị trí của một đồng đội đang băng lên. Son Jujun, biết bạn có thể làm được. Son Jujun đón bóng và vào, trái bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự ngỡ ngàng của thủ môn. Lee Jong Seok, người đã tin tưởng Jujun, chỉ có thể thốt lên, ồ. Tân binh cũng khá đấy chứ. Trên khán đài, huấn luyện viên Lee Jung Wan mỉm cười đầy ẩn ý. Song Jujun vẫn giữ được phong độ của mình ngay cả giữa những cầu thủ quốc gia. Ông xoa cằm, ánh mắt lóe lên sự phấn khích. Có vẻ như cúp U17 lần này sẽ rất đáng để mong chờ. Các đồng đội lao đến ăn mừng cùng Jujun. Nhưng cậu chợt cảm thấy một ánh nhìn. Là Kim Min Seung. Khuôn mặt hắn tối sầm lại, đôi mắt rực lên ngọn lửa căm hờn. Trận chiến chỉ vừa mới bắt đầu. Trận đấu kết thúc, nhưng cuộc chiến thì chưa. Sau màn kiến tạo không tưởng, Jujun quay lại và đối mặt với Kim Min Seung. Và rồi, cậu nhìn thấy nó. Một luồng sát khí đỏ rực bao trùm lấy Min Seung. Ánh mắt hắn, hệt như lúc Park Jong-su và Yang Ju-chan lao vào nhau. Jujun bất giác lùi lại một bước. Cái gì thế này, hắn định gây sự sao? Không khí căng như dây đàn. Hai ánh mắt chạm nhau, một bên đầy thù địch, một bên cực kỳ cảnh giác. Và rồi, một kịch bản không ai ngờ tới. Thay vì một cú đấm, Min Seung chìa tay ra. Hắn gằn giọng, tao, công nhận mày. Hả? Jujun đứng hình. Khuôn mặt cậu tràn ngập dấu chấm hỏi. Công nhận mình ư? Vâng, chính nó. Mô típ đối thủ T Thunder kinh điển đây rồi. Sau khi bị đánh bại, liền quay sang kết bạn. Min Seung thấy vẻ mặt ngơ ngác của Jujun, liền giải thích. Đúng thế, mày là thằng đầu tiên vượt qua được hàng phòng ngự của tao chỉ trong một lần. Vì thế, tao công nhận mày. Jujun vẫn chưa hết bối rối. Cảm ơn. Min Seung quay gót, vẫy tay. Ha ha, cứ thế nhé. Cứ tưởng mọi chuyện kết thúc trong hòa bình, thì một giọng khác vang lên. Kim Min Seung, đá bóng qua đây. Min Seung quay lại, một nụ cười quỷ quyệt nở trên môi. À, đương nhiên là tao sẽ đá cho mày rồi. Hắn tung một cú sút, cực mạnh và cực chính xác, thẳng vào mặt Park Jong-su. Jujun chết lặng. Cậu lắp bắp hỏi, mày cố ý làm thế à? Min Seung nhếch mép, chỉ tay về phía Jong-su. À, là vì tao không công nhận thằng đó. Hả? Jujun chỉ biết thở dài ngao ngán. Cái gã Kim Min Seung này là một tên tâm thần chính hiệu, không lệch đi đâu được. Và cứ như thế,
buổi tập đầu tiên của cậu ở đội tuyển quốc gia đã kết thúc. Nhờ vào pha kiến tạo ở hiệp 1, hiệp 2 diễn ra khá suôn sẻ. Đồng đội bắt đầu chuyền bóng cho Jujun. Cậu cũng tận dụng vùng đỏ để né những cú tác bóng của Kim Min Seung, kẻ cứ gào lên tao công nhận mày mỗi khi bị vượt qua. Thêm một pha kiến tạo nữa từ vùng hoàng kim. Một ngày không thể hoàn hảo hơn. Nhưng cái giá phải trả. Khó chịu chết đi được. Trên chuyến xe bus trở về, Jujun vật vã trong cơn đau cơ. Cơ thể cậu không thể cử động nổi. Và đây mới chỉ là ngày đầu tiên. Trong khi đó, mấy gã kia trông hoàn toàn bình thường. Đúng là quái vật. Son Hye-min ngồi bên cạnh, chọc ghẹo. Ha ha, xong Jujun, mày kiệt sức hoàn toàn rồi hả? Jujun cố tỏ ra mạnh mẽ. Gì chứ? Tao hoàn toàn ổn. Mặt mày ghi rõ chữ mệt mỏi kia kìa. Hye-min cười, ngày đầu tiên ai cũng thế thôi, căng thẳng và đau cơ. Nhưng được công nhận kỹ năng ngay ngày đầu tiên như mày thì đỉnh thật đấy. Tao phải mất 2 ngày mới làm được cơ. Jujun nghe vậy, mắt sáng rực. Vậy ý cậu là, song Jujun này, giỏi hơn cả Son Hye-min sao? Hye-min lườm một cái sắc lẹm. Câm mồm, cậu ta ném cho Jujun một viên kẹo. Dù sao cũng cảm ơn lời khen. Nếu biết ơn thì mua kẹo cho tao đi. Giờ thì tao đi gặp Chu Công đây. Jujun mỉm cười, ngả lưng ra ghế và chìm vào giấc ngủ. Được công nhận kỹ năng sao? Jujun suy ngẫm. Thứ giúp cậu nhiều nhất chính là vùng đỏ. Một năng lực dự đoán tương lai. Nó cho cậu thấy hướng tác bóng, chân sẽ sử dụng và cả thời điểm ra chân. Cậu dần hiểu ra. Nếu vùng hoàng kim là cơ hội, thì vùng đỏ được kích hoạt dựa trên sự thù địch. Vì nó xuất hiện khi hậu vệ đối phương có ý đồ xấu, nên ý nghĩa này khá hợp lý. Vùng vàng và vùng đỏ. Jujun tự hỏi, còn có bao nhiêu màu sắc nữa? Và tại sao những vùng này lại đột ngột xuất hiện? Còn quá nhiều bí ẩn. Nhưng không sao cả, cứ từ từ, giải quyết từng cái một. Nhanh lên, di chuyển nhanh hơn. Tiếng gầm của huấn luyện viên Yeo Seung Su vang vọng sân tập. Xong Jujun, thêm nữa, thêm nữa. Jujun chỉ biết cắn răng chịu đựng, tha cho tôi đi mà. Thời gian thấm thoát thoi đưa. Đã 3 tuần kể từ khi cậu gia nhập đội tuyển. 3 tuần tập luyện như địa ngục, nhưng cậu đã kết bạn được với khá nhiều người. Và trong số đó, có những kẻ thực sự đáng kinh ngạc. Lee Jong-seok, tiền vệ đại diện cho Hàn Quốc, người được định sẵn sẽ chơi ở Bundesliga một ngày nào đó. Và cả Moon Jong-won, vua phá lưới tương lai của K-League. Trong giờ giải lao, Son Hye-min lại đến cà khịa. Tất cả đường truyền của Jujun đều thuộc về tao. Min Seung, kẻ tâm thần, cũng gật gù, công nhận. Jujun thở dài, sao mấy người không đi nghỉ đi mà cứ làm phiền tôi thế? Đây là nghỉ ngơi mà, cả hai đồng thanh. Đột nhiên, Hye-min hỏi. Mà này, mấy người thu dọn hành lý chưa? Hành lý? Cho giải Sendai Cup. Ngày kia chúng ta đi rồi đấy. Sendai Cup. Một giải đấu giao hữu trẻ được tổ chức tại vùng Sendai, Nhật Bản. Các quốc gia tham dự, Brazil, Pháp, Nhật Bản và Hàn Quốc. Trong dòng thời gian ban đầu, Hàn Quốc đã thảm bại. Thua cả Brazil và Pháp, chỉ thắng được Nhật Bản. Thành tích cuối cùng, 1 thắng, 2 thua. Jujun biết rõ, dù chỉ là giải giao hữu, đây lại là cuộc cạnh tranh quan trọng nhất đối với cậu. Bởi vì, màn trình diễn tại Sendai Cup sẽ quyết định liệu cậu có được chọn tham dự U17 World Cup hay không. Cậu đã tận mắt chứng kiến Son Hye-min vụt sáng thành sao sau giải đấu này. Lần này, Jujun nắm chặt tay, vò nát đám cỏ xanh. Mình sẽ để lại dấu ấn của mình, không một chút nghi ngờ. Sendai Cup, sân khấu để thay đổi định mệnh. 2 ngày sau, cả đội đã có mặt tại Sendai, Nhật Bản. Lần đầu tiên ra nước ngoài. Hôm nay họ được nghỉ tự do. Son Hye-min, không ngoài dự đoán, đã đi phân tích xu hướng kinh tế của thị trường kẹo Nhật Bản. Jujun lắc đầu, thôi, mình không đi cùng Hye-min đâu. Cậu quay sang Jong-seok, cậu thì sao? Tớ định đi ăn ramen. Cái gì? Kế hoạch hay đấy, cho tớ đi với. Ngon tuyệt vời. Jujun húp cạn bát mì. Cậu lau miệng, quay sang Jong-seok. Tớ để quên tiền ở khách sạn rồi, cậu trả trước cho tớ được không? Jong-seok đổ mồ hôi hột. Tớ chỉ có 200 yên thôi. Không khí bỗng chốc đóng băng. Ông chủ quán ramen, với đôi tay cuồn cuộn cơ bắp và ánh mắt hình viên đạn, đang nhìn họ chằm chằm. Quý khách, có thể thanh toán không ạ? Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, một giọng nói vang lên từ ngoài đường. Một thanh niên đang tâng bóng, thách thức đám đông. Ha ha,
Nếu ai lấy được quả bóng này khỏi chân tôi sẽ trả gấp 10 lần số tiền các người đặt cược. Nào, thử đi. Trong một khoảnh khắc, Jujun và Jong Seok nhìn nhau. Ánh mắt họ lóe lên. Nếu chúng ta lấy được bóng, sẽ thắng gấp 10 lần tiền cược. Đây chính là cơ hội của chúng ta. Hai cầu thủ trẻ của đội tuyển quốc gia gom hết 200 yên còn lại. Họ bước ra, bọn tôi chấp nhận lời thách đấu. Một đám đông xúm lại. Ở trung tâm, một thanh niên với kỹ thuật điêu luyện đang thách thức tất cả. Luật chơi, theo lời gã kia, cực kỳ đơn giản. Lấy được bóng khỏi chân tôi trong vòng 30 giây và trò chơi kết thúc. Nếu thành công, 1.000 yên. Dễ, phải không? Jong Seok ngơ ngác. Hắn nói gì vậy? Và đây là lúc kinh nghiệm 15 năm làm nhân viên quèn cho công ty thương mại của Jujun phát huy tác dụng. Vâng, cậu ấy biết tiếng Nhật. Hắn nói nếu chúng ta lấy được bóng trong 30 giây, hắn sẽ cho chúng ta 1.000 yên. Jujun tự tin bước lên. Để tôi đi trước. Gã kia nhếch mép. Vậy thì, 30 giây, bắt đầu. Jujun lao vào. Mày lao thẳng vào tao sao? Gã kia nghĩ thầm. Một pha khiêu khích, hay một cái bẫy? Quả bóng đang ở đâu? Nó lăn tròn trên mặt đất. Gã kia lao vụt qua người Jujun, nhưng trái bóng vẫn nằm yên tại chỗ. Jujun hoàn toàn sững sờ. Hắn ta chỉ giả vờ dê bóng. Ha ha, đùa thôi, trông cậu căng thẳng quá. Cả đám đông bật cười. Jujun đỏ mặt. Cậu tự nhủ, đừng để bị cuốn theo bầu không khí, xong Jujun. Lần này, mình sẽ đi trước. Nhưng Jujun vừa dứt lời, gã kia đã di chuyển. Tốc độ của hắn, không thể tin được. Tốt, phải như thế này mới vui chứ. Một cuộc đối đầu thực sự. Jujun vs gã tâng bóng đường phố. Vì tiền, à không, vì danh dự. Và vì tiền ramen. Jujun tập trung cao độ, dùng hết kỹ năng phòng ngự của một tiền vệ chuyên nghiệp. Cậu chặn đứng mọi đường di chuyển, dùng thân mình để gây áp lực. Tốt rồi, mình đã đọc được hướng bên trái. Giờ chỉ cần đoạt lấy bóng là, bỗng nhiên, quả bóng biến mất. Gã kia đã dùng gầm giày kéo ngược bóng lại, lách qua người Jujun trong gang tấc. Quả bóng đã ở sau lưng cậu. Cái gì thế này? Đẳng cấp này. 30 giây đã hết. Jujun, thất bại. Gã kia vỗ vai cậu. Tiếc quá, cố gắng tốt lắm. Jujun cúi đầu, đi về phía Jong Seok. Xin lỗi Jong Seok, đối thủ mạnh hơn mình tưởng. Jong Seok chỉ mỉm cười, vỗ vai cậu. Cứ để phần còn lại cho tôi. Tôi đã quan sát mọi thứ rồi. Lee Jong Seok bước vào vòng tròn. Ánh mắt của gã kia thay đổi. Hắn không còn cười cợt nữa. 30 giây, bắt đầu. Gã kia lại bắt đầu màn trình diễn của mình. Lần này nên lừa kiểu gì đây? Lừa sang trái, hay sang phải, hay đột phá thẳng vào giữa? Trong mắt Jong Seok, gã này như một con nhện đang giăng tơ, chờ đợi con mồi xa lưới. Cậu ta cảm thấy mình như đang bị săn đuổi. Ha, Jong Seok thở ra một hơi. Thú vị, gã kia nhếch mép. Và rồi hắn hét lên. Hãy quyết định xem, ai mới là con mồi. Một màn dê dắt ở đẳng cấp không tưởng. Những cú đảo chân nhanh như điện xẹt. Thứ kỹ thuật này, đây không phải là trình độ của một kẻ nghiệp dư đường phố. Jujun và đám đông chỉ biết há hốc mồm kinh ngạc. Cứ xem tiếp đi sao, gã kia khiêu khích. Tao sẽ khiến mày không thể không tấn công. Hắn dùng gầm giày miết lên quả bóng, tạo ra một lực xoáy ngược. Rồi dùng chính lực đó để tâng bóng lên mu bàn chân. Và đưa bóng ra sau lưng. Một kỹ thuật cực khó. Trông có vẻ như là mục tiêu, nhưng đây chỉ là đòn nhử, Jong Seok đã đọc vị được tất cả. Thứ tao nhắm tới thật sự là đá bóng theo hướng ngược lại để thay đổi lộ trình. Yes, gã kia đã dính bẫy, nhưng một cú đá vòng cầu từ trên cao. Jong Seok đã dùng chân mình chặn đứng quả bóng. Hắn đã thắng. Goa, Lee Jong Seok, đỉnh quá. Jujun hét lên, chạy tới đập tay ăn mừng. Tớ đã tin ở cậu. Gã kia giữ lời. Chúc mừng, đây là 1.000 yên của cậu. Jujun cầm lấy tờ tiền, mắt sáng rực. Một bát ramen giá 500 yên, đủ rồi. Cậu cúi đầu cảm ơn nhé. Nhờ cậu mà vui thật. Tôi cũng vui lắm. Chúc các cậu có một chuyến đi vui vẻ. Khi Jujun và Jong Seok quay lưng đi, một bóng người tóc dài quen thuộc xuất hiện. Nagai, là đồng đội của gã kia. Cậu ở đây từ lúc nào thế? Từ lúc cậu bắt đầu cá cược với mấy người Hàn Quốc. Nagai nhìn gã kia, rồi nhìn về phía hai người đang đi xa. Ngày mai là trận khai mạc rồi mà cậu còn làm gì ở đây?
Huấn luyện viên đang phát điên lên tìm cậu đấy. Gã kia, kẻ vừa thua cuộc, chỉ cười. Mấy cậu Hàn Quốc đó có đôi mắt tinh tường thật. Rõ ràng đến thế cơ à? Mấy cái tạ cát cậu đang đeo ấy à? Không lộ liễu mới là lạ. Vâng, đúng vậy. Trong suốt cuộc đấu, gã kia đã đeo tạ cát ở chân. Gã cởi chiếc túi ra, nụ cười vẫn chưa tắt trên môi. Dù sao thì chúng ta cũng sẽ thắng thôi. Cậu ta khoác lên mình chiếc áo khoác của đội tuyển quốc gia. Trên đó là quốc kỳ Nhật Bản. Sato Gen, ứng cử viên tiền vệ U17 Nhật Bản. Kẻ mà họ sắp phải đối đầu. Ngày khai mạc Sendai Cup. Trận đấu đầu tiên, Brazil vs Hàn Quốc. Trên khán đài, Jun siết chặt nắm tay. Trong quá khứ, Hàn Quốc đã thua Brazil 3-1. Nhưng lần này, đã có Song Jun. Mình sẽ thay đổi quá khứ với vùng Hoàng Kim. Trận đấu giữa Brazil và Hàn Quốc chính thức bắt đầu. Jun ngồi đó, quyết tâm sục sôi. Mình cần phải thay đổi quá khứ. Cậu bỗng nhận ra một điều vô lý. Vậy tại sao mình lại đang ngồi trên ghế dự bị thế này? Song Jun bị loại khỏi đội hình xuất phát trận gặp Brazil. Cú lừa thế kỷ. Chuyện quái gì đã xảy ra? Hãy cùng quay ngược thời gian. Một tiếng trước trận đấu, trong phòng thay đồ của đội tuyển Hàn Quốc. Không khí đang vô cùng căng thẳng. Bỗng, một tiếng hét vang lên. Song Jun, chấp nhận lời tỏ tình của tôi. Jun giật bắn mình, hoảng hốt tột độ. Không, không, bình tĩnh nào, đây là Moon Jong-won, tiền đạo số 1, đang dâng một hộp quà với đôi đũa cắm thẳng lên trên. Vâng, một màn tỏ tình theo phong cách đòi nợ, để được Jun chuyển bóng cho. Cậu lại đòi chuyền bóng nữa à? Tôi cũng muốn ghi bàn một lần. Chỉ chuyền không thì không có cửa thắng đâu. Huấn luyện viên Lee Jung-wan bước vào. Tất cả im lặng, tập trung để nghe công bố đội hình. Không khí ngưng đọng lại. Tất cả các cầu thủ nín thở, nhìn chằm chằm vào tấm bảng chiến thuật. Huấn luyện viên cầm bút, viết lên đội hình xuất phát cuối cùng cho trận đấu hôm nay. Từng cái tên được điền vào vị trí, nhưng Son Hye-min đột ngột lên tiếng. Thưa thầy, Jun không có trong đội hình. Huấn luyện viên Lee Jung-wan quay lại, ánh mắt không một chút dao động. Ông bình tĩnh tuyên bố. Song Jun bị loại khỏi đội hình xuất phát trận này. Bị loại ư? Jun không thể tin vào tai mình. Mình đã không tập luyện đủ tốt sao? Không, thành tích của mình luôn tốt mà, tại sao chứ? Trong khoảnh khắc bối rối đó, cậu nhìn về phía huấn luyện viên. Và rồi, cậu thấy nó. Một vầng sáng vàng nhàn nhạt, quen thuộc đến đáng sợ, đang tỏa ra từ người ông. Ánh sáng vàng phát ra từ huấn luyện viên Lee Jung-wan. Cơ hội gì cơ chứ? Và trận đấu bắt đầu. Chỉ 10 phút sau khi hiệp 2 bắt đầu, bàn thắng, Brazil đã phá vỡ thế bế tắc. Người ghi bàn, Dudu Barbosa, tiền đạo cánh số 9 của Brazil, chạy đến góc sân và chế nhạo. Ha ha, Hàn Quốc yếu quá. Sau bàn thua, từ cabin bình luận, những tiếng nhận định vang lên. Hàn Quốc đang chống cự rất tốt trước ứng cử viên vô địch Brazil. Dù bị dẫn trước một bàn, tinh thần của họ vẫn chưa hề suy sụp. Và đúng như vậy. Sau khi giành lại quyền kiểm soát bóng, Hàn Quốc bắt đầu một đợt phản công. Go Min Chang, với tốc độ của mình, đang dốc bóng lên phía trước. Lee Jong Seok, tiếng bình luận viên hét lên. Một đường truyền được tung ra, tìm đến vị trí của nhạc trưởng tóc dài. Hy vọng phản công cho Hàn Quốc. Nhưng, hy vọng vừa lóe lên đã vội tắt. Đi đâu thế? Eziel Vitorino, tiền vệ Brazil, xuất hiện từ phía sau như một bóng ma, đoạt lấy bóng một cách tàn nhẫn. Chết tiệt, hàng phòng ngự, Jong Seok hét lên trong bất lực. Eziel chỉ nhếch mép. Quá muộn rồi. Và rồi, bản giao hưởng của những vũ công samba bắt đầu. Một đường truyền. Hai đường truyền. Những đường bóng ngắn, nhanh như điện xẹt, xé toạc đội hình Hàn Quốc. Họ di chuyển mà không cần nhìn, cảm nhận vị trí của nhau bằng bản năng. Go Min Chang ngã xuống, hoàn toàn bị loại bỏ khỏi pha bóng. Và đường truyền cuối cùng, tìm đến đúng vị trí của Dudu Barbosa. Lại là hắn. Thêm một bàn thắng nữa cho Brazil. Chậm quá, chậm quá. Hàn Quốc, cố lên nào, cầu thủ Brazil cười cợt. Từ băng ghế dự bị, Jun nghiến răng. Nhanh, cái cách họ chuyển bóng, khoảng trống giữa các đường truyền ngắn đến không tưởng. Nhịp độ của đội Hàn Quốc đã nhanh, nhưng của Brazil còn nhanh hơn. Sự khác biệt là gì? Chính xác thì nó nằm ở đâu? Và rồi, cậu nhớ lại, quan sát. Đó là cách Lee Jong Seok đã đọc vị đối thủ trong trận đấu tập. Cậu ta phân tích dữ liệu và dùng nó để tấn công. Ngay bây giờ, khi đang ngồi trên ghế dự bị, mình cũng có thể làm được. Jun chắp tay, tập trung tinh thần, cố gắng mô phỏng lại kỹ năng của Jong Seok.
Cậu nhìn chằm chằm vào các đường chuyền của Brazil, cố gắng tìm ra quy luật, tìm ra sơ hở, nhưng hỏi chấm, chả hiểu cái quái gì cả. Chết tiệt, cứ làm tốt việc mình giỏi nhất vậy. Jujun nhắm mắt lại. Không phải phân tích. Thứ vũ khí của cậu là vùng hoàng kim. Nó cho thấy bàn thắng sẽ đến từ đâu. Thông qua vùng sáng, cậu có thể di chuyển nhanh hơn người khác một nhịp. Và rồi, một suy nghĩ lóe lên trong đầu Jujun. Lẽ nào, mấy gã Brazil kia cũng thấy nó ư? Họ thấy được đường chuyền tiếp theo sẽ đi về đâu? Không, đó không phải là năng lực đặc biệt. Đó là thành quả của kinh nghiệm và nỗ lực. Họ liên tục di chuyển đến những vị trí thuận lợi để nhận đường chuyền tiếp theo. Đó là cách họ duy trì nhịp độ trận đấu nhanh đến điên cuồng. Nếu mình phải đối mặt với thứ áp lực này trên sân, mình sẽ không thể làm được gì cả. Jujun chợt nhận ra, việc mình ngồi dự bị lại là một điều may mắn. Huấn luyện viên Lee Jung-wan, liệu ông ấy đã tính toán đến cả điều này? Ông ấy muốn Jujun ngồi ngoài để quan sát và học hỏi. Giữa lúc Brazil đang ăn mừng bàn thắng thứ hai, huấn luyện viên đã gọi tên cậu. Vâng, chuẩn bị đi, thay người. Cuối cùng, thời khắc của cậu đã đến. Jujun bước ra đường biên. Son Hye-min chạy tới. Cậu muộn rồi đấy, đồ ngốc. Jujun chỉ nhếch mép cười. Khi cậu đến muộn, là lúc cậu nhanh nhất đấy, anh bạn. Từ giờ, tôi sẽ chạy với tốc độ kinh hoàng, nên liệu mà theo cho kịp. Bảng thay người được giơ lên. Cầu thủ vào sân, số 17, Song Jujun. Người hùng bất đắc dĩ, mang theo bí mật của vùng hoàng kim, cuối cùng đã bước vào sân khấu của định mệnh. Tỷ số là 2-0. Trên sân, các vũ công Samba đang ăn mừng. Tuyệt vời, hôm nay truyền đỉnh thật đấy. Họ hoàn toàn làm chủ cuộc chơi. Còn bên kia chiến tuyến là một bức tường của sự im lặng và tuyệt vọng. Son Hye-min, át chủ bài của Hàn Quốc, siết chặt nắm tay. Chết tiệt, mình chưa làm được gì cả. Đây chính là đẳng cấp của Brazil sao? Khoảng cách kỹ năng thực sự lớn đến thế này ư? Cậu không thể chấp nhận được. Từ trên khán đài, huấn luyện viên đội tuyển gầm lên. Tập trung vào, mới chỉ là 2 bàn thôi. Đội trưởng cố gắng vực dậy tinh thần đồng đội. Chúng ta vẫn có thể lội ngược dòng. Nhưng, vô ích. Tinh thần của họ đã vỡ vụn. Và rồi, một tia hy vọng mong manh lóe lên. Hay đúng hơn, là một sự thay đổi người không ai ngờ tới. Song Jujun bước ra đường biên. Son Hye-min quay lại, một nụ cười nhếch mép gượng gạo. Cậu muộn rồi đấy, đồ khốn. Jujun chỉ đáp lại bằng một nụ cười đầy tự tin. Khi cậu đến muộn, là lúc cậu nhanh nhất đấy, anh bạn. Và thế là, vị cứu tinh bất đắc dĩ đã xuất hiện, sự xuất hiện của Jujun dường như đã thay đổi không khí. Lee Jong-seok nhận bóng, ngay lập tức bị áp sát. Không nhanh thế đâu, cầu thủ Brazil lao vào. Nhưng Jong-seok đã nhanh hơn một nhịp, chuyền bóng cho đồng đội. Eziel Vitorino, tiền vệ Brazil, cảm thấy có gì đó khác lạ. Cái quái gì thế, mấy gã này chẳng phải là những kẻ trông như đã chết một giây trước sao? Điều gì đã thay đổi? Jong-seok hét lên, lấy bóng đi, và chuyền cho Jujun. Song Jujun. Ngay khi nhận bóng, Jujun lập tức bị một cầu thủ Brazil áp sát. Đứ Barbosa, ngôi sao của trận đấu, nheo mắt quan sát. Với việc số 17 vào sân, không khí của cả đội đã thay đổi. Hắn nghĩ thầm, vậy ra cậu ta không phải là một cầu thủ dự bị tầm thường sao? Rồi chúng ta sẽ biết sớm thôi. Nhưng bi kịch ập đến ngay lập tức. Hàn Quốc mắc một sai lầm chuyền bóng ngay trên phần sân của Brazil. Một sai lầm chuyền bóng ở đây là Jujun chưa kịp dứt dòng suy nghĩ. Son Hye-min đã hét lên, này, phản công, lùi về mau. Brazil lập tức triển khai đợt tấn công của mình. Đứ nhận được một đường chuyền hoàn hảo. Trước mặt hắn, chỉ còn 2 hậu vệ. Jujun và Min Seung đang điên cuồng lao về. Hàng phòng ngự của chúng ta có 3 người tính cả mình. Jujun phân tích, và những kẻ đang lao lên. Số 8 Eziel, số 15 Van Dijk, 2 tên bọn họ. Một tình thế 3 chọi 3. Mình phải cắt bóng ở đây trước khi Brazil xâm nhập sâu hơn. Jujun hét lên, Kim Min Seung, chặn chúng ở đây. Được, đứ cười khẩy. Nghĩ 2 người làm được à? Min Seung gầm lên, đừng có nói tiếng Brazil với tao. Jujun đáp lại, cũng hợp lý đấy. Tôi lên trước, Min Seung lao vào. Đứ chỉ chờ có thế. Hắn dùng gầm giày miết nhẹ lên trái bóng, rồi hất nó lên. Bóng bay vọt qua đầu Min Seung. Quả bóng bay cao rồi. Một cơ hội để cướp bóng. Cả Jujun và Min Seung đều quay người lại, cùng nhắm vào điểm rơi của trái bóng.
Bọn ta sẽ lấy được trước. Đứ Đừ cười nham hiểm. Mấy người nghĩ vậy sao? Hắn không để bóng rơi. Ngay khi trái bóng vừa hạ xuống ngang hông, hắn tung ra một cú đánh gót ngược. Sombrero, nhân đôi. Trái bóng lại một lần nữa bay vọt qua đầu cả hai cầu thủ Hàn Quốc. Ha ha ha, mày cũng chẳng có gì đặc biệt cả, số 17, Đứ Đừ chế nhạo. Hắn đã hoàn toàn loại bỏ hai người. Chết tiệt, đuổi theo hắn. Ok, Đứ Đừ ung dung dẫn bóng. Thế này là đủ để câu giờ rồi. Trong lúc mình thu hút sự chú ý của chúng, đồng đội đã có thời gian để vào vị trí. Giờ thì, bắt đầu thôi. Và một lần nữa, bản giao hưởng chết chóc lại vang lên. Eziel nhận bóng từ Đứ Đừ. Tôi kèm hắn, Jujun hét lên, lao vào áp sát cầu thủ chủ chốt của Brazil. Nhưng họ chuyển quá nhanh. Bóng từ Van Dijk đến Eziel. Hả? Jujun sững sờ. Đội hình tam giác đã được thiết lập. Bình luận viên nhận ra ngay lập tức, đội hình tam giác, họ lại định làm thế ư? Các cầu thủ Brazil đã vào vị trí hoàn hảo. Câu hỏi là Eziel sẽ chuyển đi đâu? Eziel nhếch mép. Khoảnh khắc tam giác hoàn thành, mọi chuyện kết thúc. Hắn nghĩ thầm, những đường chuyền ngắn tiki-taka của bộ ba chúng tôi gần như không thể bị chặn đứng nếu không dự đoán trước được. Nếu cố gắng chặn đường chuyền ngắn một cách mù quáng, chúng tôi sẽ ngay lập tức chuyển bóng theo hướng khác. Từ góc nhìn của đối thủ, quả bóng như thể biến mất. Đó là chiến thuật đặc trưng của chúng tôi. Tam giác quỷ Bermuda. Cản được thì cản đi. Eziel tung ra đường chuyền quyết định. Người nhận là vua săn bàn hôm nay, Đứ Đừ. Hắn đang chờ sẵn để lập cú hat-trick, nhưng ngay tại khoảnh khắc đó, một bóng áo đỏ đã lao đi. Không phải để phản ứng, mà là để đón đầu. Song Jujun đã cắt được bóng. Đứ Đừ sững sờ, làm sao? Từ trên băng ghế dự bị, Jujun đã nhìn thấu tất cả. Ta đã hoàn toàn nhìn thấu lối chơi của các ngươi. Cậu nghĩ thầm khi lao đi trên sân, cái đội hình tam giác đó quen, nó giống hệt như những gì ta đã thấy từ băng ghế dự bị. Cuối cùng, đường chuyền cuối cùng luôn luôn nhắm đến tiền đạo chủ lực của các ngươi, số 9, Đứ Đừ. Đó là sức mạnh của sự quan sát. Ngươi nghĩ ta sẽ mắc bẫy hết lần này đến lần khác sao? Không, đời nào. Cậu không chần chừ một giây, tung ra một đường chuyền dài vượt tuyến. Song Jujun chuyển bóng và đường chuyền đi đến tiền đạo của Hàn Quốc, Son Hye-min. Son Hye-min, Jujun gầm lên trong suy nghĩ. Chạy đi. Son Hye-min nhận bóng. Cậu ngẩng đầu lên. Phía trước, không một bóng người. Toàn bộ phần sân của Brazil hoàn toàn trống rỗng. Đây là, bình luận viên lắp bắp. Một pha phản công của phản công, một pha phản công. Hàn Quốc có cơ hội ghi bàn. Trên sân, Son Hye-min, sau khi nhận đường chuyền phản công của Jujun, đang gầm lên trong lúc bứt tốc. Từ cabin bình luận, tiếng hét đầy phấn khích vang dội khắp sân vận động. Son Hye-min, cơ hội của Hàn Quốc, đây là một pha phản công. Son Hye-min đang băng lao về phía khung thành trống trải của Brazil. Một tình huống 1-1 với thủ môn. Cậu không chần chừ, vung chân và tung ra cú sút quyết định. Nhưng Oli, thủ thành của Brazil, đã xuất sắc cản phá. Trái bóng văng ra. Cơ hội vẫn còn. Ai sẽ là người có được quả bóng bật ra đây? Một bóng áo đỏ lao tới. Đó là Min Seo-kyun, tiền vệ cánh của Hàn Quốc. Cậu đã có bóng, nhưng câu hỏi lớn nhất hiện ra trong đầu cậu lúc này, nên chuyển đi đâu đây? Trong một khoảnh khắc, cậu nghe thấy tiếng đồng đội gọi tên mình. Min Seo-kyun. Cậu ngẩng lên, và người đang gọi là Song Jujun. Cậu ấy hét lên, đưa bóng cho tôi. Song Jujun lao tới với tốc độ kinh hoàng. Min Seo-kyun không do dự, tung ra một đường chuyền sệt. Trái bóng đến chân Jujun, người đã băng lên từ tuyến 2. Và rồi, không một nhịp chạm thừa, không một giây ngập ngừng, Jujun tung ra một cú sút. Cả thế giới như ngừng đọng lại. Trong khoảnh khắc đó, vùng hoàng kim bùng nổ ngay trước khung thành Brazil. Một cột sáng vàng rực đánh dấu tọa độ hoàn hảo. Son Hye-min chỉ có thể thốt lên một câu, một đường chuyền đẹp. Song Jujun. Đường chuyền hoàn hảo của Jujun tìm đến đúng vị trí Son Hye-min đang chờ sẵn. Một cú đệm bóng cận thành đầy uy lực. Thủ môn Oli dù đã bay người hết cỡ, nhưng vẫn không thể chạm tới trái bóng. Vào, trái bóng găm thẳng vào lưới trong sự vỡ òa của các cổ động viên Hàn Quốc. Và trong sự chết lặng của những người Brazil. Bình luận viên hét lên trong sung sướng. Jujun, từ phía sau, chỉ có thể mỉm cười. Tiếng hò reo bùng nổ. Goan at an a. Đồng đội lao đến ôm chầm lấy Son Hye-min và Song Jujun. Bình luận viên không giấu nổi sự phấn khích.
Brazil, đội bóng mạnh nhất, số 1 thế giới ở lứa tuổi trẻ. Nhưng Son Heung-min của Hàn Quốc đã tạo ra một bàn thắng tuyệt vời. Người đồng nghiệp của ông ta cũng phải thốt lên. Khả năng chọn vị trí của Son Heung-min thực sự xuất sắc. Nhưng vị bình luận viên chính đã sửa lại. Khả năng chọn vị trí của Son Heung-min rất tốt, nhưng bàn thắng này được tạo nên bởi quyết định và đường truyền sát thủ của Song Ju-jun. Ông ta nhận ra sự kết hợp hoàn hảo này. Song Ju-jun và Son Heung-min, một bộ đôi đầy hứa hẹn. Từ băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên người Brazil, Ituba, vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng. Ông ta thầm nghĩ, chúng ta không thể phá hỏng một trận đấu đã thắng. Ông ta liếc nhìn chiếc đồng hồ, hãy khóa chặt trận đấu lại. Và thế là, sau bàn thắng, kịch bản đã thay đổi. Các cầu thủ Hàn Quốc gầm lên, tràn đầy khí thế. Nhưng, Brazil bắt đầu chơi chậm lại. Họ chuyền bóng qua lại ở phần sân nhà. Những gã này, chúng đang công khai câu giờ. Bảng tỷ số hiện lên, phút thứ 80, thời gian không còn nhiều. Ju-jun nhận ra ý đồ của họ. Bọn chúng đang cố gắng kéo hết trận đấu. Cậu không thể để chuyện đó xảy ra. Mấy người nghĩ tôi sẽ để yên cho các người làm thế sao? Ju-jun gầm lên trong tâm trí, lao vào pressing như một con thú hoang. Tôi sẽ bám lấy chúng đến cùng. Cậu áp sát, tung ra một cú tắc bóng quyết liệt. Bang! Trượt rồi. Cậu nghiến răng. Không có cơ hội. Cậu lại đứng dậy, gầm lên và lao tới. Cầu thủ Brazil nhăn mặt. Phiền phức thật. Hắn chuyển bóng đi. Nhưng Ju-jun vẫn không bỏ cuộc. Cậu đuổi theo, gây áp lực lên cầu thủ tiếp theo. Đứ đử, từ phía xa, cảm thấy khó chịu. Chết tiệt, mình không muốn thắng bằng chiến thuật này. Hắn nhìn thấy cú tắc bóng quyết liệt của Ju-jun. Mình thậm chí còn chưa trả lại món nợ đó. Đứ đử hét lên. Và rồi, như một kết quả tất yếu từ việc Ju-jun liên tục phá vỡ hàng phòng ngự bằng áp lực điên cuồng của mình. Cậu đã đoạt được bóng. Bình luận viên hét lớn. Anh ấy đã đoạt được bóng. Ju-jun mỉm cười. Mình tự tin vào thể lực của mình. Nhưng ngay lập tức, các hậu vệ Brazil đã lùi về. Một trong số họ gầm lên, dừng hắn lại bằng mọi giá. Bức tường phòng ngự vàng xanh lại một lần nữa được dựng lên. Nhưng Ju-jun chỉ cười khẩy. Không đời nào. Ta có thể thấy tất cả. Trong khoảnh khắc, vùng đỏ lại hiện ra. Con đường tắc bóng của hậu vệ Brazil hiện lên rõ mồn một. Ju-jun nhẹ nhàng lách qua. Hậu vệ Brazil sững sờ. Lờ làm sao? Còn quá sớm, để ngạc nhiên đấy. Ju-jun đã vượt qua. Một đường chuyền khác được tung ra, nhưng lần này nó không vào vùng hoàng kim. Cậu nghiến răng. Chết tiệt, nó không vào vùng. Trái bóng bay về phía Son Heung-min. Cậu tung ra một cú volley. Nhưng Ju-jun đã thấy trước, nó sẽ bị chặn lại. Đúng như dự đoán, thủ môn Brazil đã đẩy được bóng ra. Nhưng Ju-jun đã sẵn sàng, biết là sẽ bị chặn, mình phải phản ứng. Quan sát, xong Ju-jun. Suy nghĩ. Cậu phân tích tất cả trong 1/1000 giây. Tốc độ bóng, vị trí cầu thủ, góc cản phá của thủ môn, độ xoáy của trái bóng. Tính toán tất cả mọi thứ, quả bóng sẽ đến đây. Cậu lao đến đúng vị trí mà quả bóng sẽ bật ra. Đường đi thì đúng, nhưng nó bay cao quá. Cậu nhìn lên, cứ đà này bóng sẽ đi hết biên. Bảng đồng hồ hiện lên, 84:03. Mình không thể trì hoãn thêm nữa. Vậy thì, chỉ còn một cách duy nhất. Giữa không trung, Ju-jun ngả người. Một cú xe đạp chổng ngược. Cậu tung ra một cú sút với toàn bộ sức lực còn lại. Bình luận viên hét lên, cú ngả bàn đèn của Song Ju-jun. Trái bóng đang lao về phía khung thành. Huấn luyện viên Lee Jung-wan và trợ lý chỉ có thể nín thở đứng nhìn. Gâu, không thể tin nổi. Vào. Tỷ số được san bằng. Ju-jun ngã xuống sân, thở dốc, nhưng một nụ cười mãn nguyện hiện trên môi. Bình luận viên gầm lên, không thể tin nổi. Song Ju-jun đã gỡ hòa trước Brazil. Cậu hồi tưởng lại, một quá khứ của kẻ thất bại, nay đã ghi bàn trong trận ra mắt và lại còn là vào lưới đội bóng mạnh nhất thế giới. Cậu siết chặt nắm tay, cảm giác này, qua, đồng đội lao đến, đè lên người cậu trong niềm sung sướng tột độ. Son Heung-min kéo Ju-jun dậy, hét vào mặt cậu. Song Ju-jun, cậu cũng biết sút cờ á? Kim Min Seung cũng chạy tới, vỗ mạnh vào lưng cậu. Phải thừa nhận, cậu chơi hay lắm, Ju-jun. Ju-jun thở dốc, đứng dậy. Một bàn nữa, chỉ một bàn nữa thôi. Ánh mắt cậu rực lên ngọn lửa tham vọng. Một chiến thắng trước đội mạnh nhất thế giới, Brazil. Bên kia sân, các cầu thủ Brazil chết lặng. Chết tiệt, từ khi nào Hàn Quốc lại đá hay thế này? Cứ đà này chúng ta thua mất.
Đứ Barbosa gầm lên, thảm hại, không thể chịu nổi. Chúng ta là Brazil, lũ khốn. Bóng đá chảy trong máu chúng ta. Eziel Vitorino, nhạc trưởng của Brazil, cố gắng trấn tĩnh đồng đội. Đừng nao núng, thắng bằng cách câu giờ không phải là phong cách của chúng ta. Hắn nhìn thẳng vào mắt Đứ. Chừng nào bóng còn trên sân, đừng dừng lại, cứ di chuyển đi, cho họ thấy chúng ta là ai. Đứ nghiến răng, ngọn lửa chiến đấu bùng cháy trở lại. Được thôi, lũ khốn. Hắn quay sang nhìn Jujun, một nụ cười thách thức nở trên môi. Một cái gật đầu, một lời tuyên chiến không lời. Đứ hét lớn. Đó mới là bộ mặt mà tao muốn thấy. Hãy cho họ thấy tại sao chúng ta là số 1 thế giới. Tiến lên, cả đội Brazil gầm lên đáp lại. Đồng hồ điểm phút thứ 85. Chỉ còn 5 phút nữa. Trận đấu lại tiếp tục với một nhịp độ điên cuồng. Một cuộc chiến không khoan nhượng giữa Hàn Quốc và Brazil. Không bên nào chịu nhường một tấc. Chặn lại. Jujun thở dốc. Chết tiệt, mấy gã này. Họ không có ý định thua cuộc. Kaiki, một cầu thủ Brazil khác, đoạt được bóng. Anh ta chuyền ngay lập tức. Bóng đến chân, Eziel. Jujun hét lên. Nó đến rồi, chặn lại. Tam giác quỷ Bermuda. Chiến thuật chết người của Brazil lại một lần nữa được thiết lập. Nhưng lần này, Hàn Quốc đã sẵn sàng. Jujun và Min Seung hét lên. Đừng mơ. Họ lao vào, quyết tâm phá vỡ đội hình tam giác. Nhưng Brazil vẫn quá nhanh. Một màn tiki-taka hoa mỹ và hiệu quả đến tàn nhẫn. Bóng được chuyển cho Đứ. Một khoảng trống chết người đã lộ ra. Chỗ đó trống hoàn toàn, Đứ nghĩ thầm. Nếu mình chuyển đến đó, tỷ lệ ghi bàn sẽ rất cao, nhưng không xảy ra đâu. Một bóng áo đỏ số 17 đã lao đến, chặn đứng không gian đó. Đứ nghiến răng, số 17. Hắn buộc phải thay đổi quyết định, bỏ qua hắn và chuyển cho Van Dijk, đó mới là nước đi đúng đắn. Nhưng Đứ nhìn thấy Jujun đang trượt ngã trên sân, một nụ cười thách thức trên môi. Trong lòng Đứ, một cuộc đấu tranh nội tâm diễn ra. Mình không thể chấp nhận được. Đến đây, một cuộc đối đầu 1 chọi 1, Đứ vs Jujun. Ta sẽ đối đầu với ngươi. Jujun, trong một khoảnh khắc, đã đọc vị được suy nghĩ của Đứ. Nếu hắn đột phá qua đây, trận đấu sẽ kết thúc. Mình phải chặn hắn lại. Đứ bắt đầu đảo chân. Hắn sẽ đi bên nào, trái hay phải? Quan sát mọi chuyển động, song Jujun. Đứ bất ngờ tăng tốc. Là một pha đột phá bên cánh phải ư? Jujun phán đoán. Không, cậu nhận ra trọng tâm của Đứ đã hạ xuống. Đây là một cú lửa. Đúng như dự đoán. Đứ dùng gầm giày kéo bóng lại và Jujun đã ở đó chờ sẵn. Song Jujun chặn đứng pha đi bóng của Đứ. Jujun đoạt được bóng. Đứ gầm lên, chết tiệt, lấy lại bóng. Jujun không cho hắn cơ hội. Cậu dốc bóng thẳng về phía trước. Bình luận viên hét lên, song Jujun lao lên phía trước. Một pha phản công chớp nhoáng. Đồng hồ điểm phút thứ 89. Chỉ còn khoảng 1 phút nữa. Cơ hội tấn công cuối cùng của Hàn Quốc. Cả sân vận động nín thở. Đồng hồ điểm những giây cuối cùng. Bình luận viên gào lên, đây là đợt tấn công cuối cùng của Hàn Quốc. Trên sân, song Jujun đang bứt tốc. Và từ phía bên kia, Đứ Barbosa gầm lên bằng tiếng Bồ Đào Nha, chặn hắn lại bằng mọi giá. 3 cầu thủ Brazil lao đến, tạo thành một gọng kìm siết chặt quanh Jujun. Cậu nhìn xung quanh, cố gắng tìm kiếm một khoảng trống. Nhưng, vùng hoàng kim vẫn chưa xuất hiện. Lũ Brazil chế nhạo, kiểm tra tầm nhìn trong khi bị bọn tao vây à? Biết giới hạn của mình đi, số 17. Trước, sau, trái, phải, 4 phía đều là từng người. Nhưng Jujun không hề nao núng. Mình sẽ cầm cự bằng mọi giá cho đến khi vùng sáng xuất hiện. Cậu dê bóng, một pha đi bóng có phần lộn xộn nhưng lại hiệu quả đến không ngờ. Á, mày đi đâu thế? Oa, Đứ từ phía ngoài chỉ biết sững sờ. Chết tiệt, cú dê bóng của thằng này lộn xộn vãi, nhưng sao nó né được hết vậy? Hắn nhận ra, cứ như thể hắn biết trước những cú tắc bóng sẽ đến từ đâu. Đúng vậy, vùng đỏ đã xuất hiện, chỉ lối cho Jujun. Và rồi, khoảnh khắc cậu chờ đợi cũng đã đến. Nó kia rồi. Vùng hoàng kim. Một cột sáng vàng rực hiện ra ngay trước mặt. Đi. Jujun tung ra một đường chuyền không thể hoàn hảo hơn. Đường chuyền của Song Jujun, bình luận viên hét lớn. Trái bóng luồn qua giữa hàng hậu vệ. Và nơi trái bóng tìm đến là Lee Jong Seok. Nhà trưởng của Hàn Quốc đã ở đó, ngay giữa vòng vây của quân địch. Cậu không chần chừ, tung ra một cú sút. Một cú sút sầm sét.
Thủ môn Brazil bay người trong vô vọng. Trái bóng găm thẳng vào lưới. Đồng hồ điểm 90:00, go. Bàn thắng và trận đấu kết thúc cùng một lúc. Cả sân vận động vỡ òa. Hàn Quốc lội ngược dòng. Đây là một cuộc lội ngược dòng lịch sử. Họ đã đánh bại Brazil 3-2. Trên sân, các cầu thủ Hàn Quốc lao vào nhau ăn mừng. Lee Jong Seok không giấu nổi sự kinh ngạc. Này, làm thế quái nào cậu thấy được và truyền vào đó vậy? Ju Jun chỉ cười. Chúng ta thật sự đã thắng Brazil rồi. Với 2 pha kiến tạo và 1 bàn thắng, một màn ra mắt không thể nào ấn tượng hơn. Son Hye-yeong khoác vai cậu. Đây mới chỉ là sự khởi đầu thôi, song Ju Jun. Sự nghiệp bóng đá của mình giờ mới thực sự bắt đầu. Từ trên khán đài, huấn luyện viên Lee Jung-wan nhìn cậu học trò, ánh mắt đầy ẩn ý. Chỉ 20 phút, đó là thời gian cần thiết để dẫn dắt một Hàn Quốc đang bị dẫn 0-2 đến chiến thắng. Hơn nữa, nhân vật chính của câu chuyện đó lại là Song Ju Jun, người có trận ra mắt ngày hôm nay. Ông siết chặt nắm tay. Thằng nhóc này, mình cần phải nói chuyện với nó. Làm tốt lắm trong trận đấu với Brazil, các chàng trai. Cả đội đang ăn mừng chiến thắng với một bữa tiệc thịnh soạn. Ha ha ha, gà, cánh gà. Ô, đồ ăn sau chiến thắng. Ngọt, ngọt quá. Kẹo thì đương nhiên là ngọt rồi. Cái đùi đó là của tôi. Trả đây. Đùi của tôi, cậu nói gì thế? Cánh gà đây, trả tôi. Huấn luyện viên Lee Jung-wan nhìn đám học trò ồn ào, mỉm cười. Các cậu, ăn từ từ thôi. Ông đảo mắt tìm kiếm. Ông hỏi Moon Jong-won. Bạn cùng phòng của Jong-won là Ju Jun, đúng không? Đúng rồi ạ. Cậu không gọi Ju Jun à? À, Jong-won sực nhớ ra. Ju Jun đang nằm trên giường, trằn trọc. Ju Jun nói cậu ấy mệt và đang ngủ ạ. Một tấm biển tuyệt đối không vào được treo trên cửa. Nhưng sự thật là, chết tiệt, không ngủ được. Cũng phải thôi. Dù chỉ là một trận giao hữu, đó là trận đấu chính thức đầu tiên của cậu. Sự phấn khích vẫn chưa tan biến. Hơn nữa, có quá nhiều chuyện đã xảy ra ngay sau trận đấu. Sự kiện đầu tiên, ngay khi tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên. Một phóng viên thể thao của KBC, Kwon Jong Seop, đã lao đến. Tôi có thể có một cuộc phỏng vấn nhanh được không, tôi á? Đó là lần đầu tiên Ju Jun được phỏng vấn, cậu lo lắng đến mức không nhớ mình đã nói những gì. Mong là mình không nói điều gì ngớ ngẩn. Sự kiện thứ hai thì khá sốc. Số 17, xong, hãy đổi áo đấu. Đứ Barbosa, siêu sao tương lai của Brazil, đã chạy tới đề nghị. Tôi á, cậu không muốn sao? Đương nhiên là tôi muốn rồi, đổi ngay bây giờ đi. Chuyện này có thể xảy ra sao? Ju Jun nghĩ thầm, Đứ muốn đổi áo đấu với mình. Cậu nhận ra đây là cơ hội vàng. Anh ta có vẻ cũng nói được một chút tiếng Anh, mình nên kết bạn với anh ta qua cơ hội này. Và cứ thế, Đứ và Ju Jun đã trở nên khá thân thiết sau khi đổi áo đấu. Và sự kiện thứ ba. Ju Jun, cậu có chút thời gian không? Huấn luyện viên Yeo Seung Su và một người đàn ông lạ mặt đã đến gặp cậu. Huấn luyện viên chiến thuật, người đi cùng thầy là ai vậy? Kim Su Cheon, ông ấy là chủ tịch ủy ban tăng cường sức mạnh đội tuyển quốc gia. Ju Jun còn chưa hết bất ngờ, người đàn ông đó đã vào thẳng vấn đề. Vậy, chúng tôi sẽ gửi cậu sang Tây Ban Nha du học. Và sau này cậu chỉ cần đề cập đó là sự hỗ trợ của hiệp hội, cậu thấy sao? Đúng vậy, đơn giản phải không? Nhìn bề ngoài, đó là một điều kiện khá tốt, nhưng đề cập chuyện này ngay sau trận đấu. Ju Jun ngay lập tức nhận ra, đây rõ ràng là một quyết định bốc đồng. Họ muốn mua cậu với giá rẻ mạt sau khi cậu vừa có một màn ra mắt thành công. Nếu là giải chuyên nghiệp Tây Ban Nha thì có lẽ, nhưng du học thì tuyệt đối không. Cậu quyết định từ chối một cách khéo léo. Để cháu suy nghĩ đã, cháu sẽ thảo luận nghiêm túc với bố mẹ. Và thế là, trong vòng 3 tiếng đồng hồ ngắn ngủi sau trận đấu, tất cả những chuyện đó đã xảy ra. Haizo, mệt cả về thể chất lẫn tinh thần, nên đi ngủ thôi. Ju Jun bực bội, biến đi, tôi đi ngủ đây. Ju Jun, ngủ à? Giọng nói quen thuộc vang lên. Ju Jun bật dậy, huấn luyện viên. Cửa phòng mở ra, huấn luyện viên Lee Jung-wan bước vào. Thầy, có nên đi không ạ? Không thưa thầy, mời thầy vào. Huấn luyện viên ngồi xuống ghế sofa. Ju Jun bối rối, thưa thầy, có chuyện gì mà thầy đến đây hả? À, không có gì to tát, nhưng... Ông nhìn thẳng vào mắt Ju Jun. Ju Jun này, cậu có bao giờ có suy nghĩ sẽ thi đấu chuyên nghiệp không? Chuyên nghiệp, Ju Jun, cậu có bao giờ có suy nghĩ sẽ thi đấu chuyên nghiệp không? Câu hỏi của huấn luyện viên vẫn còn lơ lửng trong không khí. Ju Jun hít một hơi thật sâu.
Cậu đã từng nghĩ đến việc học đại học, nhưng điều đó sẽ làm trì hoãn con đường trở thành cầu thủ chuyên nghiệp của cậu quá lâu. Trong cuộc đời này, cậu đã quyết định rồi. Con sẽ trở thành một ngôi sao bóng đá. Cậu ngẩng lên, ánh mắt đầy quyết tâm. Con sẽ lên thẳng chuyên nghiệp. Huấn luyện viên Lee Jung-won gật đầu, dường như đã đoán trước được câu trả lời. Ta hiểu rồi. Vậy cậu đã nhận được lời đề nghị nào chưa? Nếu chưa, ông nhìn thẳng vào Ju-jun, đưa ra một lời đề nghị không tưởng. Cậu có muốn ta giúp không? Ju-jun chết lặng. Huấn luyện viên đang đề nghị giúp mình lên chuyên nghiệp. Với sự nghiệp và các mối quan hệ của ông ấy, điều đó chắc chắn là có thể, nhưng cậu biết rõ. Thời điểm hiện tại là năm 2009. Đây là thời kỳ trước khi các cầu thủ Hàn Quốc bắt đầu ồ ạt xuất ngoại. Lời đề nghị của huấn luyện viên nhiều khả năng chỉ là một suất ở giải hạng nhất K-League. Nhưng tham vọng của Ju-jun còn lớn hơn thế. Cậu muốn thi đấu ở một đẳng cấp cao hơn. Thưa thầy đang nói về một giải đấu trong nước, phải không ạ? Huấn luyện viên Lee Jung-won khẽ nhướng mày. Không. Một câu trả lời ngắn gọn, nhưng đủ để khiến Ju-jun sững sờ. Là ở nước ngoài. Mắt huấn luyện viên ánh lên vẻ nghiêm túc. Ở nước ngoài. Huấn luyện viên tiếp tục. Phải, cậu đã nghe về Super League bao giờ chưa? Súp Super League. Ju-jun lắp bắp. Đó là giải đấu của Thổ Nhĩ Kỳ, một câu lạc bộ mà huấn luyện viên từng thi đấu trong những năm tháng đỉnh cao của mình. Giải đấu, nơi mà hậu vệ hàng đầu Hàn Quốc, Choi Yong-ho, đã từng thi đấu. Đó là một con đường đã có tiền lệ thành công, nhưng huấn luyện viên nhận ra vẻ do dự của Ju-jun. Có vẻ cậu không hứng thú. Không phải là con không hứng thú. Ju-jun vội vàng giải thích. Huấn luyện viên chỉ mỉm cười. Không sao, ta đoán một người như cậu sẽ nhắm đến một mục tiêu cao hơn. Ông đưa ra một lựa chọn khác, cũng có J-League, nơi ta từng thi đấu. Ju-jun cúi đầu. Nếu đó là lời giới thiệu của thầy, thưa thầy, vậy thì con sẽ cân nhắc cẩn thận. Huấn luyện viên bật cười. Đó là một cách nói không rất dài dòng đấy. Ông thở dài. Mà cũng phải, một gã đã từ chối cả Super League thì sẽ không hài lòng với J-League. Ju-jun chỉ biết nói. Con xin lỗi. Thật khó xử, Ju-jun nghĩ thầm. Huấn luyện viên ngồi thẳng dậy, giọng trở nên nghiêm túc hơn. Ju-jun, từ giờ trở đi, cậu sẽ nhận được vô số lời đề nghị như thế này. Liệu mỗi lần như vậy, cậu có thể đưa ra phán đoán đúng đắn không? Ju-jun im lặng. Có lẽ sẽ rất khó khăn ạ. Đúng vậy, cậu còn trẻ, thiếu kinh nghiệm và cậu không biết những con đường của thế giới này. Đó là lý do tại sao. Tuy ta không thể kết nối cậu với một giải đấu, nhưng ta có thể sắp xếp cho cậu một người có thể giúp cậu đưa ra những quyết định đúng đắn. Ý thầy là sao ạ? Nếu cậu đồng ý, ta sẽ giới thiệu cậu với một người đại diện thể thao chuyên nghiệp. Một người đại diện. Cái từ mà cậu chỉ nghe thấy trên phim ảnh. Một người sẽ thay mặt cậu lo liệu mọi việc, từ các hợp đồng lớn với câu lạc bộ cho đến những chi tiết nhỏ nhặt trong cuộc sống riêng tư. Đó là một công việc không thể thuê bừa bất cứ ai. Và một người đáng tin cậy như huấn luyện viên Lee đang giới thiệu cho cậu. Cậu cũng không thích lời đề nghị này sao? Huấn luyện viên hỏi. Ju-jun lập tức chộp lấy cơ hội. Con đồng ý ạ. Người đại diện. Làm sao con có thể từ chối một lời đề nghị mà thầy đã cất công đưa ra chứ, thưa thầy? Huấn luyện viên bật cười. Nhưng cậu vừa từ chối tất cả các giải đấu ta đưa ra đấy thôi. Con xin lỗi. Đùa thôi. Đây. Huấn luyện viên rút ra một tấm danh thiếp. Đây là danh thiếp của người đại diện, Kim Ji-ho. Ju-jun cầm lấy. Người đại diện thể thao, Kim Ji-ho. Tên hay đấy, nghe như tên anh hàng xóm. Ta sẽ giới thiệu hai người khi cậu trở về Hàn Quốc sau giải Sendai Cup. Thầy nên làm quen với anh ta trước giải U17. Vâng thưa thầy, cảm ơn thầy hạ. Huấn luyện viên đứng dậy, chuẩn bị rời đi. Được rồi, ta đi đây. Nghỉ ngơi đi rồi ngày mai. Cửa phòng bất ngờ bị đẩy tung ra. Song Ju-jun. Moon Jong-won lao vào, tay cầm một gói bim bim tôm. Tôi muốn đổi gói bim bim này lấy một trong những đường truyền kiến tạo của cậu. Cậu ta khựng lại khi thấy huấn luyện viên. Huấn luyện viên Lee Jung-won chỉ mỉm cười, vỗ vai Jong-won. Ra ngoài cẩn thận nhé, Jong-won cẩn thận. Vâng thưa thầy, thầy cũng cẩn thận ạ. Cánh cửa đóng lại. Jong-won quay sang Ju-jun, mặt tái mét. Tại sao huấn luyện viên lại ở trong phòng chúng ta chứ, Ju-jun? Chắc là kiểm tra đột xuất. Chết tiệt, giờ thì mình chắc chắn nằm trong sổ đen của huấn luyện viên rồi. Ju-jun trấn an, mai tôi sẽ truyền cho cậu để cậu ghi điểm với huấn luyện viên. Mắt Jong-won sáng rực. Thật á, thật luôn. Tôi trông cậy vào cậu đấy, Ju-jun. Vậy nên, đưa tôi gói bim bim đây.
Chia cho tôi với. Tôi đã nói là tôi tin cậu rồi mà. Thì cứ chia ra đi. Jong-won, cứ tin tôi đi. Giữa cuộc vật lộn, Ju-jun hét lên. Tôi chắc chắn sẽ giúp cậu ghi bàn vào lưới tuyển Pháp, bất kể thế nào. Bình luận viên hào hứng. Xin chào quý vị khán giả. Hôm nay là trận đấu giữa Hàn Quốc và Pháp. Hôm nay, Pháp đang nhắm đến lối đá lục giác truyền thống của họ. Đội hình hai đội được công bố. Pháp ra sân với sơ đồ 4-2-3-1 quen thuộc. Trong khi đó, Hàn Quốc đã có một chút thay đổi so với trận gặp Brazil. Sơ đồ 4-3-3, với những cầu thủ chạy cánh có tốc độ và khả năng đột phá, họ có thể sẽ nhắm vào việc khoét sâu vào hai biên để làm dung chuyển trung tâm dày đặc của Pháp. Và khi tôi đang nói, các cầu thủ hai đội đã bước ra sân. Trong đám đông, Son Hye-min chỉ vào khán đài. Nhìn kìa, Ju-jun. Đông người quá. Tớ đoán trận thắng Brazil là một cú hích lớn. Trên khán đài, các phóng viên và các đài truyền hình đã có mặt đông đủ. So với trận trước, đội ngũ truyền thông cũng ở vị trí tốt hơn. Ju-jun mỉm cười. Cũng phải thôi, xét đến những gì đã diễn ra ở trận gặp Brazil, cũng dễ hiểu. Đây là sự chú ý mà sớm muộn gì mình cũng phải quen. Cậu siết chặt nắm tay. Thế này thực ra lại tuyệt vời. Mình sẽ cho họ thấy chính xác mình là loại cầu thủ nào. Tiếng còi vang lên. Trận đấu bắt đầu với quyền giao bóng của Pháp. Pháp triển khai tấn công ngay lập tức. Đột phá. Tiến lên. Antoine. Antoine, tiền vệ của Pháp, phối hợp với Kevin, tiền đạo cánh trái. Một pha phối hợp chuyền bóng. Nó cực kỳ ổn định. Ju-jun quan sát. Cái gì thế này? Cậu nhận ra một điều kỳ lạ. Mấy gã này, bọn họ chậm quá so với Brazil. Song Ju-jun cắt bóng. Cậu lao thẳng vào phần sân đối phương. Hai vùng hoàng kim xuất hiện cùng lúc, một lớn, một nhỏ. Ju-jun phân tích, vùng lớn chắc chắn là dành cho Son Hye-min, còn những người ở gần vùng nhỏ là Moon Jong-won. Trong trường hợp này, mình sẽ chuyển vào vùng nhỏ. Mình sẽ kiến tạo cho Moon Jong-won một bàn thắng. Cậu tung ra một đường chuyền hoàn hảo. Đi nào, Moon Jong-won. Jong-won hét lên. Wow. Cậu nhận bóng và tung ra một cú sút chân phải quyết đoán. Vào. Bàn thắng. Một cú sút chân phải sau đường chuyền hoàn hảo từ cầu thủ Song Ju-jun. Tuyệt vời, Moon Jong-won. Ju-jun chạy tới ăn mừng. Nhưng, cậu khựng lại. Bình luận viên đang hét lớn. Ngôi sao của bàn thắng đầu tiên là cầu thủ Son Hye-min. Đồng đội đang vây quanh Hye-min. Tuyệt vời, Son Hye-min. Moon Jong-won thì sao? Moon Jong-won chạy tới, cười toe toét. Ha ha, tôi khá chắc là tôi có cơ hội ghi bàn tốt hơn đấy, Ju-jun. Ju-jun hoàn toàn bối rối. Ha ha. Và rồi, cậu nhìn thấy Moon Jong-won đang đứng bên cạnh, với nụ cười gượng gạo. Ju-jun sững sờ. Cậu đã quên mất. Jong-won, không phải thế đâu. Moon Jong-won, một cầu thủ chạy cánh đẳng cấp thế giới được sản sinh bởi Hàn Quốc. Lý do tại sao anh ta vẫn ở lại K-League dù sở hữu tài năng phi thường, chính là vì anh ta có một thói quen chết người. Đó là ném game mỗi khi anh ta hờn dỗi. Bình luận viên phân tích, đội tuyển Pháp liên tục mất quyền kiểm soát bóng. Liệu có vấn đề gì về thể lực của họ không? Hàn Quốc đã cướp được bóng. Ju-jun quan sát đối thủ. Lạ thật, dù nhìn thế nào đi nữa, chuyện này thật kỳ quặc. Pháp rõ ràng là một đội mạnh, nhưng chuyển động của họ thật cứng nhắc. Và rồi, Ju-jun nghe thấy nó. Một âm thanh bíp điện tử yếu ớt. Ju-jun sững sờ. Cái âm thanh đó. Cậu đã quên mất. Mấy gã này, bây giờ mới chỉ 17 tuổi. Áp lực truyền thông chưa từng có. Và trên hết, họ lại để thủng lưới trước một đội chiếu dưới như Hàn Quốc. Ở tuổi này, tâm lý của họ không đủ vững vàng để đối mặt với những chuyện như thế này. Ju-jun mỉm cười. Vậy ra kỹ năng không phải là tất cả trong bóng đá. Cậu nhìn thấy vùng hoàng kim lại xuất hiện. Đoán là mình sẽ thử ghi thêm một bàn nữa. Ju-jun tung ra một đường chuyền. Nhưng cậu khựng lại. Chết tiệt, lại là hai vùng sáng. Đừng nói với mình là. Moon Jong-won hét lên từ phía xa. Wei ha, sao cậu lại thế nữa hả, Moon Jong-won? Vâng, có vẻ như anh bạn Jong-won của chúng ta vẫn còn đang dỗi. Ju-jun nghiến răng. Lần này, nhất định phải là cái vùng nhỏ. Làm ơn đấy, Moon Jong-won. Ju-jun tung ra một đường chuyền hoàn hảo vào vùng sáng nhỏ. Nhưng bóng không đến chân Jong-won. Seong Jong-u sút. Một cầu thủ khác đã ở đó, tung ra cú dứt điểm. Nhưng thủ thành của Pháp, Louis Delport, đã cản phá thành công. Moon Jong-won chạy tới, vẻ mặt thất vọng. À, suýt nữa thì. Ju-jun,
Lỗi của tôi, lần sau tôi sẽ làm được. Du Jun chỉ biết gật đầu. Được. Cậu nhìn chằm chằm vào Jong Won. Lần này cũng không phải là anh ta. Vậy thì Moon Jong Won chắc chắn là. Trong tâm trí Du Jun, hình ảnh Jong Won lặp đi lặp lại. Anh ta lại không chuyển cho mình. Anh ta lại không chuyển cho mình. Anh ta lại không chuyển cho mình. Du Jun cuối cùng cũng phải thừa nhận sự thật. Moon Jong Won, vậy là bây giờ mình cũng không biết gì luôn. Với khuôn mặt cau có đặc trưng, anh ta đang dỗi. Phút thứ 43 của hiệp 1. Nabil Chadi, hậu vệ trái của Pháp, cướp được bóng. Hắn nghĩ thầm, dạo gần đây lấy bóng dễ thật đấy. Áp lực từ thằng số 11 kia yếu đi nhiều rồi. Nó bị yếu thể lực à? Hay chỉ là một thằng ngốc? Không quan trọng, kẻ yếu thì bị nghiền nát thôi. Chadi dốc bóng lên, phối hợp với Kevin. Một pha chồng biên hoàn hảo. Kim Min Seung đối mặt với tình huống khó khăn. Mình phải kèm ai đây? Chadi hay Kevin? Mình sẽ chặn thằng gần hơn trước. Cậu lao vào Kevin. Nhưng đó là một cái bẫy. Chadi đã chờ sẵn đường chuyền của Kevin. Hắn tạt bóng vào trong. Pierre, tiền đạo của Pháp, bật cao đánh đầu. Vào. Bàn thắng. Pháp đã gỡ hòa. Tỷ số là 1-1. Cả đội Pháp ăn mừng trong tiếng hò reo của khán giả. Du Jun nhìn đối thủ. Chuyển động của họ hoàn toàn khác so với đầu trận. Lẽ nào họ đã quen với áp lực rồi sao? Cậu nghiến răng. Cứ đà này, sẽ càng khó hơn cho chúng ta để ghi bàn. Và với bàn thắng của Pháp, hiệp 1 đã kết thúc. Trong phòng thay đồ, Du Jun siết chặt nắm tay. Chết tiệt, vì Moon Jong Won đang dỗi và gần như không chơi bóng, cánh của chúng ta bị hở toang hoác. Cậu nghĩ thầm, mình có nên đề nghị huấn luyện viên thay anh ta ra không? Không được. Du Jun nhớ lại, không ai phát hiện ra thói quen dỗi hờn của Moon Jong Won trong 3 năm nữa. Cho đến lúc đó, mọi người chỉ nghĩ anh ta là một cầu thủ không ổn định. Nếu bây giờ mình yêu cầu thay người, họ sẽ chỉ nghĩ mình là một thằng kỳ quặc. Du Jun rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu mình mặc kệ anh ta sẽ phá game. Nếu mình để yên cho anh ta, Chadi sẽ tiếp tục chồng biên bên cạnh đó. Chuyện này đang làm mình phát điên lên. Đó là một combo điên rồ. Du Jun nghiến răng, không còn lựa chọn nào khác. Trong hiệp 2, mình tuyệt đối phải kiến tạo cho Moon Jong Won ghi bàn. Hàn Quốc vs Pháp, hiệp 2 đã bắt đầu. Ngay từ đầu hiệp 2, Du Jun đã tự nhủ. Nếu mình cứ chơi như hiệp 1, mình chắc chắn có thể ghi bàn. Mình sẽ từ từ xây dựng lối chơi. Nhưng cậu chưa kịp làm gì, một cầu thủ Pháp đã lao vào tắc bóng một cách hung hãn. Du Jun kịp thời kéo bóng lên. Cậu sững sờ, lối chơi của họ hung hãn hơn nhiều. Tại sao lại đột ngột như vậy? Từ trên khán đài, các cầu thủ Pháp gầm lên, tiến lên, Pháp. Chúng ta đã ghi một bàn, hãy ghi thêm bàn nữa và chiến thắng. Du Jun nhận ra ngay lập tức. Bàn thắng vừa rồi đã vực dậy tinh thần của họ sao? Cậu nghiến răng, chết tiệt, nó bắt đầu rồi. Ánh mắt cậu ánh lên vẻ quyết tâm. Đây mới là sức mạnh thực sự của Pháp. Giữa tiếng hò reo vang dội, trận đấu bước vào những phút cuối cùng. Tiến lên, Pháp. Chadi tung ra một cú đánh đầu, nhưng Kevin đã đỡ bóng một cách an toàn. Hậu vệ Chadi chuyền bóng và thực hiện một pha chồng biên. Chadi nhận lại bóng, chạy sâu xuống biên. Cậu ta chạy dọc theo đường kẻ, rồi tung ra một đường chuyền thẳng vào khung thành. Pierre lao vào dứt điểm, nhưng thủ thành Cha Seung Min đã xuất sắc cản phá. Bình luận viên thốt lên, màn trình diễn của Pháp rõ ràng khác hẳn so với hiệp 1. Họ liên tục bắn phá khung thành của Hàn Quốc. Liệu tinh thần của Hàn Quốc có ổn không? Trên sân, Son Hye-yeong Min nghiến răng. Chết tiệt, giờ đến lượt tinh thần của đội mình bị lung lay. Du Jun quan sát đồng đội. Lần này, bằng cách nào đó, mình phải kiến tạo cho Moon Jong Won một bàn thắng. Nhưng, bằng cách nào? Bỗng nhiên, một giọng nói vang lên bên cạnh. Du Jun, cậu đang cố gắng kiến tạo cho Moon Jong Won, phải không? Đó là Lee Jong Seok. Du Jun sững sờ. Làm sao? Tôi biết cậu sẽ để ý đến việc Moon Jong Won đang hờn dỗi. Jong Seok mỉm cười. Chỉ cần nhìn vào tốc độ chạy và sải chân của anh ta là biết ngay. Rõ ràng quá mà. Cậu ta phân tích. Để ngăn chặn những pha chồng biên của Chadi, chúng ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc cho anh ta một bàn thắng để xốc lại tinh thần. Du Jun không khỏi kinh ngạc. Cậu nhận ra tất cả những điều đó chỉ bằng cách quan sát thôi sao? Đọc vị đối thủ đã đủ khó rồi, đằng này cậu còn vừa thi đấu vừa kiểm tra cả chuyển động của đồng đội nữa. Càng quan sát, kỹ năng quan sát của cậu càng đáng kinh ngạc đấy. Jong Seok chỉ cười. Ha ha.
Có lẽ là có thể. Ánh mắt cậu ta lóe lên, để kiến tạo cho Moon Jong-won. Và rồi, trận đấu lại tiếp tục. Bình luận viên hét lớn, Hàn Quốc vs Pháp. Đây là sân vận động Sendai, nơi những trận chiến căng thẳng đang diễn ra. Ju Jun tập trung cao độ. Vùng hoàng kim cho thấy nơi bàn thắng được tạo ra, nhưng không thể cho biết ai sẽ là người ghi bàn. Nhưng, sẽ ra sao nếu có một cách để tìm ra điều đó? Cậu nhớ lại pha đối mặt với Đứa Đử. Trọng tâm của hắn đã hạ xuống, hắn đang nghĩ đến việc đột phá. Mình cần phải đọc được, hắn sẽ đột phá theo hướng nào. Quan sát đối thủ và dự đoán, xong Ju Jun. Đừng bỏ lỡ một hơi thở, một cái liếc mắt, một thói quen, hay một tư thế nào. Ju Jun đã nhận ra. Hướng di chuyển tiếp theo của gã đó là bên phải. Mình thấy rồi. Cậu lao vào tắc bóng. Đó chính là nó. Hành động đọc vị nước đi tiếp theo bằng cách quan sát dòng chảy và thói quen của đối thủ. Sẽ ra sao nếu mình áp dụng điều này với đồng đội? Ju Jun nhìn Seong Jong-u, người đang có những pha di chuyển không bóng rất tốt. Cậu nhìn sang Min Seok-jun, một cầu thủ thuận chân trái với khả năng bứt tốc tức thời tuyệt vời. Mình sẽ mô phỏng xem ai sẽ dễ nhận được đường chuyền của mình hơn. Và kết quả hiện ra ngay lập tức. Seong Jong-u có cơ hội cao hơn. Cậu chuyền bóng. Đúng rồi, anh ta di chuyển đúng như mình dự đoán. Thành công, nhưng đường chuyền hơi dài một chút. Tiếc là nó không thể kết nối. Bóng đi hết đường biên, một pha ném biên cho Pháp. Ju Jun tự nhủ, mình đoán việc tính toán hoàn hảo vẫn còn quá sức. Nhưng cậu đã hiểu ra. Nhưng mình đã nắm được phần nào rồi. Đó là việc đọc dòng chảy. Một cầu thủ Pháp dẫn bóng lên. Mày lên cao đến thế cơ à, thằng khốn. Kevin nhận bóng, nhưng Chadi đã bị kèm. Lần này chắc chắn là 1-1, Kevin nghĩ thầm. Lần này tao chắc chắn sẽ chặn được mày, Min Seung lao tới. Đến đây, tao chấp mày, Kevin thách thức. Hắn đảo người, đó là một cú lửa. Kevin vượt qua Min Seung. Hắn cười khẩy, he he, nhìn nó bị lừa và đuổi theo kìa. Đẳng cấp của Hàn Quốc chỉ có thế thôi. Cái gì? Một bóng áo đỏ khác đã ở đó, bọc lót cho Min Seung. Nhìn cái cách hắn đứng ngây ra ở tuyến đầu kìa, ha ha. Mày không được tôn trọng đâu. Kim Min Seung hét lên, đó là một cơ hội phản công. Min Seok-jun nhận bóng, phá bóng lên cao. Bóng bay sang trái. Nếu không lấy được bóng này, lại là một pha ném biên tấn công của Pháp. Chúng ta không thể lãng phí cơ hội phản công này. Mình chắc chắn sẽ phá nó ra, một hậu vệ Pháp lao tới. Ha ha, nhưng Min Seok-jun đã nhanh hơn, phá bóng về trung tâm. Song Ju Jun có được bóng. Cơ hội, một cơ hội lớn. Đây là một cơ hội, nhưng ba vùng hoàng kim lại hiện ra. Đọc nó đi, Song Ju Jun. Đọc dòng chảy. Cậu phân tích. Vùng lớn nhất là của Son Hye-yeong Min, người không bị ai kèm. Vậy còn lại hai vùng. Hai vùng sáng có kích thước và vị trí tương tự. Một trong hai thuộc về Moon Jong-won. Moon Jong-won, Seong Jong-u. Ju Jun không còn do dự. Cậu nhìn thấy tất cả. Nơi để chuyền bóng là đường này. Cậu tung ra một đường chuyền hoàn hảo. Giữa không gian tĩnh lặng, Ju Jun hồi tưởng lại khoảnh khắc quyết định. Bên phải và bên trái, nơi để chuyền bóng là. Và rồi, cậu thấy nó. Một khoảnh khắc lóe lên trong tâm trí. Chuyển cảnh. Trung tâm huấn luyện U17. Trên sân tập, các cầu thủ đang khởi động. Một khoảng trống. Đây là cơ hội. Moon Jong-won. Bắt lấy nó. Jong-won gầm lên. Ồ, cứ để đó cho tôi ngã. Cậu ta nhảy lên, cố gắng thực hiện một pha đỡ bóng điệu nghệ. Với pha đỡ bóng tuyệt vời của mình sẽ nhận bóng và. Trái bóng đập vào chân cậu ta và nảy theo hướng ngược lại. Cả hai đứng hình. Jong-won gào lên, sao cậu có thể đỡ bóng mà làm nó bật ra hướng ngược lại thế hả? Ju Jun cũng không vừa, cậu nên chuyển tốt hơn chứ ngã. Cậu nói gì cơ, đó là một đường chuyền hoàn hảo mà. Ju Jun bừng tỉnh khỏi dòng hồi tưởng. Tập đỡ bóng đi, cậu hét vào mặt Jong-won trong quá khứ. Cậu lo cho bản thân mình đi, Jong-won trong quá khứ đáp trả. Ju Jun nhận ra, mình không nên chuyền bóng bổng cho Moon Jong-won. Vùng sáng gần Moon Jong-won đòi hỏi anh ta phải nhận bóng bằng một pha đỡ bước một. Trong trường hợp đó, Ju Jun đưa ra quyết định cuối cùng. Bóng sẽ đi đường này. Cậu truyền cho Seong Jong-u. Đi nào, Moon Jong-won. Và Moon Jong-won đã ở đó. Cậu ta sút bóng, có vẻ như quả bóng hơi lệch cột dọc, nhưng ngay sau đó bóng xoáy và vào lưới. Goal, Moon Jong-won đã ghi bàn thắng đầu tiên của mình tại Sendai Cup.
Cậu ta ngơ ngác. He, bàn thắng đầu tiên, một bàn thắng. Mình đã ghi bàn, ô. Cậu ta gầm lên trong sung sướng và đồng đội lao đến ăn mừng. Bàn thắng vươn lên dẫn trước của Hàn Quốc. Họ dẫn 2-1. Jun ngã xuống sân, thở phào nhẹ nhõm. Ha, mình đã làm được. Jongwon chạy tới, đỡ cậu dậy. Jun, tôi đã ghi bàn nhờ cậu đấy. Cậu thật sự đã phải trải qua nhiều chuyện rồi. Jun chỉ mỉm cười. Jongwon, nếu không phải vì cậu, tôi đã không phải trải qua tất cả những rắc rối này. Chuyển cảnh, hiệp 2 tiếp tục với tỷ số 2-1. Bóng lại một lần nữa ở trong chân của Chadi. Hắn nghĩ thầm, không cần phải sợ hãi chỉ vì tỷ số là 2-1. Mình chỉ cần ghi một bàn nữa với một pha chồng biên khác là được. Ô, hắn gầm lên và bứt tốc. Đưa bóng đây. Moon Jong-won, bằng cách nào đó, đã xuất hiện và cướp bóng ngay trong chân Chadi. Chadi sững sờ. Số 11, tại sao thể lực của hắn đột nhiên? Hắn không hiểu, chỉ là trùng hợp thôi sao? Chết tiệt, mình sẽ thử chồng biên lần nữa. Nhưng lần nào cũng vậy, Moon Jong-won đều ở đó, với một nguồn thể lực vô tận. Chết tiệt, có chuyện gì với thằng số 11 vậy? Cái cách kèm người đó. Mình không thể đột phá được. Đồng hồ điểm 90:00. Trận đấu đã kết thúc. Kết quả trận Hàn Quốc và Pháp là 2-1. Đội tuyển Hàn Quốc đã giành chiến thắng. Các cầu thủ ôm chầm lấy nhau. Jun thở dốc, nhìn lên bảng tỷ số. Chúng ta thật sự đã thắng. Sau Brazil, giờ là Pháp. Chỉ còn một trận đấu nữa thôi. Nếu chúng ta thắng thêm một trận nữa, chúng ta sẽ là nhà vô địch của Sendai Cup. Chiều hôm đó, sau trận đấu, mệt quá, cả về thể chất lẫn tinh thần. Cậu cần phải nghỉ ngơi. Nhưng, một đám đông phóng viên đã vây kín lấy cậu ngay trước cửa phòng. Cái gì thế này? Cầu thủ Song Jun, tôi là phóng viên Ma Deok Hun từ MBQ. Đây là Lee Su Hyok từ WWC. Chúng tôi muốn yêu cầu một cuộc phỏng vấn. Jun choáng ngợp. Số lượng phóng viên đã tăng nhiều thế này chỉ sau một trận đấu sao? Chúng ta đã trở thành chủ đề nóng đến mức nào vậy? Nhưng, mình nên phỏng vấn phóng viên nào trước đây? Cầu thủ Song Jun, đây là Kwon Jong Seok từ KBC Sport. Jun nhận ra ngay. Phóng viên đó đã ở đó trong trận đấu với Brazil. Xin chào, phóng viên, tôi rất sẵn lòng phỏng vấn. Cảm ơn vì đã nhớ tôi, cầu thủ Song. Có vẻ cậu không có nhiều thời gian, nên tôi sẽ chỉ hỏi một câu thôi. Anh ta nhìn thẳng vào mắt Jun. Trận đấu tiếp theo là với Nhật Bản. Cậu có dự đoán một chiến thắng không? Chiến thắng ư? Jun mỉm cười. Ngay cả trong quá khứ, khi không có tôi, đội tuyển Hàn Quốc cũng đã đánh bại Nhật Bản. Nhưng bây giờ, chúng ta đã đánh bại cả Brazil và Pháp. Và trên hết, có tôi, người có thể nhìn thấy vùng hoàng kim. Cậu nắm lấy micro. Vâng, tôi tự tin rằng chúng tôi sẽ chiến thắng. Một trận đấu mà chúng ta không thể thua. Hãy chờ đấy, chiếc cúp vô địch Sendai Cup. Tối hôm đó, Jun nằm vật ra giường, nghiên cứu trên laptop. Một lý do khác khiến mình tự tin về trận đấu với Nhật Bản. Anh ấy nhớ tất cả những điều này. Đó là danh sách các cầu thủ Nhật Bản trong quá khứ và đội hình của họ. Ngày xưa khi mình không thể từ bỏ nỗi ám ảnh với bóng đá, việc nghiên cứu những thứ này để đề phòng đang phát huy tác dụng. Tuy nhiên, có một điều kỳ lạ. Jun nhìn vào danh sách đội hình Nhật Bản mà huấn luyện viên đã đưa cho cậu. Chỉ có một người khác so với những gì mình biết. Trên danh sách, một cái tên lạ lẫm hiện ra. Sato Gen. Mình có cảm giác như đã nghe thấy cái tên này ở đâu đó. Rốt cuộc hắn là ai? Và rồi, ký ức ùa về. Cái ngày cậu và Jong Seok đi ăn ramen. Lấy nó đi nếu có thể. Đó là gã tâng bóng đường phố. Sato Gen là số 1 thế giới về bóng đá biểu diễn. Trung tâm huấn luyện đội tuyển Nhật Bản. Đưa bóng đây. Đây này. Ato Shinji, ứng cử viên tiền vệ của U17 Nhật Bản, đang tập luyện hăng say. Từ bên ngoài, Takaji Hideto, huấn luyện viên thể lực, quan sát. Thằng nhóc Shinji đó thật sự máu lửa. Cánh cửa mở ra, huấn luyện viên trưởng Ito Masaki bước vào. Chào mừng, huấn luyện viên. Huấn luyện viên Ito nhìn ra sân. Chà, cậu ta đúng là mang danh hiệu tài năng trẻ triển vọng nhất của bóng đá Nhật Bản. Takaji đáp. Hơn nữa, ngày mai là một sự kiện lớn. Trận chung kết Sendai Cup. Đội tuyển Hàn Quốc, kẻ đã đánh bại Brazil và Pháp. Và trên hết, đó là một trận đấu giữa Hàn Nhật. Huấn luyện viên Ito gật đầu. Vì là một trận đấu thu hút sự chú ý của công chúng, nó sẽ đầy rẫy phóng viên và báo chí.
Takagi thêm vào, cầu thủ nào thể hiện tốt trong trận đấu này sẽ vụt sáng thành sao chỉ sau một đêm. Đúng vậy. Vậy thì, về đội hình, chúng ta sẽ để Shinji đá trung tâm như thường lệ chứ? Huấn luyện viên Ito khẽ xoa cằm, một tia nhìn khác lạ lóe lên trong mắt ông. Một trận đấu thu hút sự chú ý của công chúng, đây, phải là cơ hội. Takagi ngạc nhiên, huấn luyện viên, đừng nói là, ông đang định tiết lộ nó đấy chứ. Không phải là còn quá sớm sao? Bây giờ là thời điểm tốt nhất để công bố chiến lược này với thế giới. Ánh mắt huấn luyện viên Ito trở nên sắc lạnh. Một đội hình có thể trở thành chiến thuật vĩ đại nhất của Nhật Bản, lỗ đen. Sân tập đội Nhật Bản. Phù, trận đấu là ngày mai rồi, sao họ lại bắt chúng ta tập nặng thế nhỉ? Asahi Leon, tiền vệ cánh phải của U17 Nhật Bản, than thở. Cậu không bao giờ thấy mệt à, Shinji? Shinji đáp lại, không chút mệt mỏi. Cậu chỉ tiến bộ khi cậu luôn làm việc chăm chỉ, và đó là điều tốt cho cả đội. Cậu ta liếc nhìn Asahi. Bằng cách đó, tôi sẽ không phải chơi cùng với thứ rác rưởi như cậu ở giải chuyên nghiệp. Thằng lười biếng. Ồ, có vẻ như danh sách đội hình đã được dán lên. Shinji tự tin bước tới. Rõ ràng là nó sẽ lại xoay quanh mình thôi. Mình khác với các cậu. Mình sẽ tỏa sáng trong trận đấu này và trở thành một ngôi sao. Mình là nhân vật chính của thế giới này. Cậu ta nhìn vào bảng và chết lặng. Hả? Không, phải. Tên của cậu ta không có ở vị trí trung tâm. Nó thậm chí còn không có trong đội hình chính. Thay vào đó, ở vị trí tiền vệ tấn công trung tâm là Sato Gen. Tên mình không có trong danh sách. Shinji run rẩy. Chuyện này không thể xảy ra. Cậu ta lao điên cuồng đến văn phòng của huấn luyện viên. Huấn luyện viên. Bảng danh sách. Em nghĩ đã có sự nhầm lẫn. Tên của em không có trong. Sato Gen, từ phía sau, một giọng nói quen thuộc vang lên. Shinji quay lại. Đó chính là Sato Gen. Huấn luyện viên nói. À, Shinji, xin lỗi nhé. Lẽ ra ta nên báo cho cậu trước. Gen sẽ thay cậu thi đấu trận này. Nhưng, đội tuyển Nhật Bản luôn là em. Huấn luyện viên túm lấy vai Shinji. Cầu thủ Shinji, cậu có vẻ đã rất mong chờ trận đấu này. Ta xin lỗi vì có vẻ như ta đã trở thành nhân vật chính rồi, Sato Gen lên tiếng. Nhân vật chính, không phải mình, mà là thằng khốn này. Tôi sẽ không bao giờ chấp nhận. Shinji lao vào tấn công Sato Gen, nhưng bị huấn luyện viên và trợ lý cản lại. SH Shinji, cậu ta bị kéo ra ngoài. Chết tiệt, chết tiệt, chết tiệt. Kế hoạch của mình để nổi tiếng thông qua truyền thông sau khi thắng trận Hàn Nhật. Chỉ vì một thằng hề biểu diễn. Tại phòng thay đồ, Shinji tức giận ném đồ đạc. Huấn luyện viên có bị điên không chứ? Cậu ta khạc nhổ vào tấm ảnh của Sato Gen. Ông ta đang nói rằng gã đó giỏi hơn mình sao? Vậy là hắn cứ thế đi thôi à? Giọng nói đó. Shinji giật mình, vội vàng nấp đi. Từ phía sau, một giọng nói vang lên. Lỗi của tôi à? Là lỗi của kẻ đã để nó bị lấy đi. Đó là Sato Gen và đồng đội của cậu ta, Nagai. Mà này, không phải cậu nói hôm nay cậu đi đâu đó à? À, tôi định đi biểu diễn một chút. Tôi sẽ thấy lo lắng nếu không làm vậy trước một trận đấu. Shinji nghiến răng. Lo lắng cái khỉ gì, biến đi cho khuất mắt tao. Nagai nói. Cũng được thôi, nhưng đừng để bị thương. Đó không chỉ là vấn đề của cậu, mà là của cả đội chúng ta. Tôi hiểu, cảm ơn vì đã lo lắng. Biểu diễn, đừng để bị thương. Một ý nghĩ đen tối lóe lên trong đầu Shinji. Có một cách. Một khu phố ẩm thực. Atakoyaki này ngon quá. Cả đội Hàn Quốc đang tận hưởng thời gian rảnh rỗi. Phải thừa nhận, Lee Jong Seok chọn quán ăn ngon thật. À, no quá. Tổng cộng là 30,000 won. Mỗi người đưa tôi 6,000 won. 30,000 won. Son Hye Yeong Min đột nhiên nảy ra ý tưởng. Này các cậu, có muốn ăn takoyaki miễn phí không? Cái gì? Miễn phí? Tôi tham gia. Cậu định làm gì thế? Với cái đó. Hye Yeong Min chỉ vào một máy game đá bóng trong khu trò chơi. Máy đá bóng? Mấy cậu bị ngốc à? Cứ chia tiền ra đi. Đúng đấy, cứ trả tiền rồi về ký túc xá thôi. Nhưng Hye Yeong Min đã chạy tới. Jujun, Jong Seok, mấy cậu có sợ không? Sợ. Hai người nhìn nhau. Được thôi, người thua sẽ trả toàn bộ 30,000 won. Vậy thì tôi đi trước. Moon Jong-won tung một cú sút đầy uy lực, 991 điểm. Yes. Hye Yeong Min cười khẩy. Não và sức mạnh của thằng nhóc đó tỷ lệ nghịch với nhau. Cứ tập trung vào việc không về bet là được. Cậu ta cũng sút,
nhưng chỉ được 989 điểm. Chết tiệt, không thể nào mình về bet được, phải không? Jujun, đến lượt cậu. Nếu đã đến nước này, mình sẽ sút bằng tất cả sức lực. Yes, đó là cú sút tuyệt vời nhất trong đời mình. Bảng điểm hiện lên, 975. Tuyệt, song Jujun là người chiến thắng. Tuyệt vời. Hee Yeong Min đứng chết lặng. Tiền tiêu vặt của mình. Không, quan trọng hơn. Mấy gã này, mạnh đến thế sao? Jujun vui mừng. Tôi nói là tôi trả tiền rồi sẽ quay lại ngay, mọi người đi đâu hết rồi? Arigato, Sayonara. Cậu ta nghe thấy tiếng cảm ơn từ xa. Cái gì thế này? Sao có một đám đông lớn vậy? Xin lỗi, đi qua đây. Jujun chen qua đám đông. Người đó. Ở trung tâm là Sato Gen, đang biểu diễn những kỹ năng tâng bóng điều luyện. Mình đã thấy anh ta ở quán ramen. Sato Gen kết thúc màn trình diễn. Làm tốt lắm hôm nay, một người nói bằng tiếng Nhật. À, vâng, cảm ơn anh. Phù, Sato Gen thở phào. Mai mình có một trận đấu, nên có lẽ nên dừng ở đây thôi. Nhưng một người lạ mặt bước tới. Tôi có thể chơi một vòng được không? Sato Gen ngạc nhiên. Thêm một người nữa thì cũng được. Thời gian giới hạn là 30 giây. Cậu chỉ cần lấy bóng trong thời gian đó. Ồ, đây là lần đầu tiên tôi thấy ai đó chơi tử tế kể từ sau ly trong xế ốc. Jujun nghĩ, lần này mình nên phân tích cẩn thận. Bắt đầu đi, tôi hiểu rồi, Sato Gen gắt. Jujun nhìn vào mắt Sato Gen. Một ánh sáng đỏ lóe lên. Đó là ánh sáng đỏ trong mắt anh ta. Ở một góc tối, Shinji đang quan sát tất cả. Hắn nhìn chằm chằm vào Sato Gen với ánh mắt cam thù. Sato Gen, hắn lẩm bẩm, để xem mày còn có thể thi đấu trong trận ngày mai không sau khi bị thương. Sato Gen đưa ra luật chơi, thời gian giới hạn là 30 giây. Nhưng đằng sau đó, một âm mưu đen tối đang diễn ra. Một gã côn đồ được thuê, với ánh mắt đỏ rực, đang chuẩn bị ra tay. Bất kể thế nào, trong vòng 30 giây, hắn phải triệt hạ Sato Gen. Một tiếng trước, trong một quán ăn mờ ám, Shinji ngồi đối diện với gã côn đồ. Vậy về cơ bản là, mày chắc chắn sẽ làm bất cứ điều gì, phải không? Đương nhiên, miễn là tiền bạc sòng phẳng. Shinji chỉ tay về phía Sato Gen đang ngồi ở một bàn khác. Vậy thì thằng đó, bẻ gãy chân nó, bẻ gãy đến mức nó không bao giờ có thể chơi bóng được nữa. Có thể không? Gã côn đồ cười khẩy. Có thể à? Một miếng bánh thôi. Cứ chuẩn bị sẵn tiền mặt đi. Trở lại hiện tại. Gã côn đồ lao vào với một cú tắc bóng ác ý. Khách hàng, Sato Gen né được. Cậu ta kinh ngạc. Cái loại tắc bóng gì thế này? Hắn ta thậm chí còn không nhắm vào quả bóng. Gã côn đồ gầm lên. Hay à. Chết tiệt, lại nữa. Còn lại bao nhiêu thời gian? Đồng hồ điểm, 12 giây. Sato Gen nghĩ thầm. Mình vẫn có thể cầm cự được. Nhưng Jujun, từ phía ngoài, đã nhìn thấu tất cả. Mình biết rồi, kể từ khi đôi mắt của gã thách đấu đó bắt đầu phát sáng màu đỏ. Hắn ta chưa bao giờ có ý định cướp bóng. Mục tiêu của hắn rõ ràng là làm bị thương cầu thủ. Một cú va chạm cực mạnh. Sato Gen bị hất văng. Quá gần, một cú đấm thẳng vào mặt. Sato Gen ngã ngửa ra sau. Khách hàng, mình, đang bị đẩy lùi. Đừng nghĩ là tao sẽ để mày ngã. Tao sẽ giữ vững. Gã côn đồ cười nham hiểm. Tóm được mày rồi. Hắn đã khóa được chân của Sato Gen. Trọng lượng của hắn dồn hết vào một chân. Chết tiệt, chân mình bị kẹt rồi. Mình không thể né được. Gã côn đồ tung ra cú đạp cuối cùng. Nhưng, trước khi cú đạp trúng đích, một bóng người đã lao vào giữa. Cái gì? Đó là Song Jujun. Cậu là? Sato Gen sững sờ. Jujun đã dùng thân mình để đỡ đòn cho Sato Gen. Gã côn đồ gầm lên. Thằng khốn, mày là thằng quái nào? Mày muốn chết à? Nhưng đám đông đã ập tới. Jujun, cậu có sao không? Chậc, chết tiệt, gã côn đồ nhận ra tình hình và bỏ chạy. Chuyện này chưa kết thúc đâu. Son Hee Yeong Min chạy tới, đỡ Jujun dậy. Gã đó bị sao vậy? Cậu ổn không, Jujun? Mình ổn, nhưng... Sato Gen bước tới. Cậu là người ở quán ramen, đúng không? Cậu ta đỡ Jujun. Cảm ơn cậu. Nếu không có cậu, tôi đã bị thương nghiêm trọng rồi. Không, là tôi mới phải xin lỗi vì đã xen vào. Tôi nên gọi cậu là gì? À phải, tôi quên giới thiệu bản thân. Tên tôi là Sato Gen.
cầu thủ bóng đá biểu diễn xếp hạng số 1 thế giới và thành viên của đội tuyển U17 Nhật Bản. Cậu ta chìa tay ra, rất vui được gặp cậu. Jujun đứng hình. Sato, Gen. Jujun trong phòng, nhớ lại ký ức kiếp trước. Sato Gen của đội tuyển Nhật Bản là một cầu thủ biểu diễn. Bảo sao cái tên nghe quen quen. Nghe đến biểu diễn đã thực sự gợi lại ký ức của mình. Đó là từ kiếp trước của mình. Jujun nhớ lại cảnh cậu bạn thân đang hét vào mặt mình. Dậy đi, dậy đi. Nhanh lên, tin này nóng lắm. Gì vậy, đồ điên. Có cầu thủ biểu diễn này từ Nhật Bản cùng tuổi với chúng ta. Trên màn hình điện thoại là hình ảnh của Sato Gen. Thần đồng biểu diễn Nhật Bản, Sato Gen, bùng nổ trên sân khấu. Bộ chân của anh ta thực tế là siêu phàm. Người trẻ nhất từng đạt hạng 1 thế giới về biểu diễn. Jujun trong quá khứ chỉ hỏi. Lúc đó mình cũng sốc lắm. Tuy nhiên, mình chưa bao giờ nghe nói gì về việc anh ta chơi bóng đá. Jujun hỏi Sato Gen. Gen, ban đầu cậu cũng chơi bóng đá à? Không, trận Hàn Nhật ngày mai ở Sendai Cup sẽ là trận ra mắt đầu tiên của tôi. Jujun bàng hoàng. Vậy thì, hợp lý rồi. Trong kiếp trước của mình, Sato Gen không có mặt trong trận Hàn Nhật. Cậu nhìn lại đội hình của Nhật Bản trong quá khứ, không hề có tên Sato Gen. Và lý do là vì chấn thương ngày hôm nay. Nhưng trong cuộc đời này, dừng lại, Jujun đã cứu cậu ta. Cậu ta đã bình an vô sự. Cậu ấy còn sống vì mình đã cứu cậu ấy. Vậy thì, hồi đó, mình thậm chí còn không chạm được vào quả bóng. Liệu mình có thực sự cướp được bóng từ Sato Gen không? Trong lúc Jujun đang hoang mang, Hee Yeong-min gầm lên. Cậu sợ cái gì thế, Song Jujun? Jujun bừng tỉnh. Đúng vậy, mình cũng đã trở nên mạnh mẽ hơn qua Sendai Cup rồi. Jujun bước tới, đối mặt với Sato Gen. Sato Gen, xin lỗi vì giới thiệu muộn. Cậu chìa tay ra. Tôi là Song Jujun, từ đội tuyển Sendai Cup của Hàn Quốc. Sato Gen bắt lấy tay cậu. Mình biết mà, ngay cả ở quán ramen, anh ta cũng không di chuyển như một người bình thường. Anh ta cũng là một cầu thủ bóng đá sao? Sato Gen mỉm cười. Trận Hàn Nhật này, Nhật Bản sẽ thắng. Chúng tôi cũng không có ý định thua đâu. Tuyệt đối không. Hai người siết chặt tay nhau. Hẹn gặp lại ở trận đấu ngày mai. Ngày diễn ra trận chung kết. Cảm ơn tất cả các bạn đã chờ đợi. Hôm nay chúng ta có nhiều khán giả hơn bình thường. Trận chung kết Sendai Cup, Hàn Quốc vs Nhật Bản sắp bắt đầu. Và khi tôi nói điều đó, cả hai đội đang tiến vào sân vận động. Trận đấu Hàn Nhật được mong chờ từ lâu. Bắt đầu ngay bây giờ. Mọi người, các bạn đã chờ đợi đủ lâu rồi. Trận chung kết Hàn Nhật sắp bắt đầu. Cả đội Hàn Quốc quay thành vòng tròn. Son Hee Yeong-min hét lớn. Một chiến thắng trong trận này sẽ đưa chúng ta lên ngôi vô địch Sendai Cup. Để chiến thắng, chỉ có một điều chúng ta phải làm. Thắng. Tiến lên, Hàn Quốc. Tiến lên. Cả hai đội, xếp hàng. Hai đội trưởng trao cờ hiệu, ánh mắt tóe lửa. Điểm nhấn lớn nhất của Sendai Cup, trận đấu Hàn Nhật, cuối cùng cũng sắp bắt đầu. Ai sẽ là người chiến thắng trong trận chiến nảy lửa ngày hôm nay? Tiếng còi khai cuộc. Trận đấu bắt đầu. Jujun nhận bóng. Cậu nghĩ thầm, hãy xem Nhật Bản có gì nào. Hãy từ từ dâng lên. Nhưng Jujun nhanh chóng nhận ra điều bất thường. Hàng phòng ngự của họ lùi về rất sâu. Họ định tập trung vào phòng ngự sao? Nếu đó là điều các người muốn, vậy thì tôi sẽ ra đòn trước. Jujun đột phá qua hàng phòng ngự của họ. Song Jujun xuyên thủng tuyến của họ. Liệu cậu ta có thể xuyên qua hàng phòng ngự dày đặc của Nhật Bản không? Cậu nghĩ cậu đang đi đâu vậy? Một cầu thủ Nhật Bản hét lên. Đó là Suhei, một ứng cử viên cho đội U17. Jujun không hề nao núng. Hiển nhiên là để giành cúp rồi. Cậu vượt qua Suhei một cách dễ dàng. Cậu ta nhanh quá. Jujun nghĩ thầm. Quá chậm. Như dự đoán, kỹ năng cá nhân của họ kém một bậc so với Brazil và Pháp. Với trình độ hiện tại của chúng ta chắc chắn có thể thắng. Jujun tung ra một đường truyền. Song Jujun truyền cho Moon Jong-won. Moon Jong-won, về trung tâm. Jong-won truyền bóng vào cho Son Hee Yeong-min. Lấy này. Qua đây, lại gần hơn. Được rồi. Chậc, Hee Yeong-min bị bao vây. Anh ta bị vây quanh rồi. Mình cần phải hỗ trợ. Nhưng, Jujun sững sờ. Sao lại có nhiều hậu vệ thế này? Son Hee Yeong-min bị hai cầu thủ Nhật Bản pressing và mất bóng. Takumi phá bóng ra. Và người nhận được bóng là Sato Gen, người đang đứng ở trung tâm. Nhưng,
Hàng công của Nhật Bản hoàn toàn trống rỗng. Từ băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Lee Jung-won chau mày. Đội hình của Nhật Bản có thể tốt cho phòng ngự, nhưng không phải họ quá chậm trong việc dâng cao đội hình khi chuyển sang tấn công sao? Huấn luyện viên Eo Seung-su cũng thắc mắc. Huấn luyện viên, chiến thuật này, ông có chắc là nó ổn không? Nhưng huấn luyện viên Ito của Nhật Bản chỉ mỉm cười. Không, không ổn đâu. Hả, đó là, đối với một cầu thủ bình thường. Trên sân, Sato Gen không chờ đợi đồng đội. Cậu ta một mình lao lên phía trước. Cậu đã bao giờ nghe nói rằng cậu không nên thua cả Oản Tù Tì trong một trận Hàn Nhật chưa? Tôi có thể để cậu thắng Oản Tù Tì, nhưng không phải là bóng đá. Chúng tôi cũng không thua ở bóng đá đâu. Kim Min Seung lao vào, một cuộc đối đầu 1-1. Nhưng Sato Gen quá nhanh. Những cú đảo chân liên tục. Cái tốc độ gì thế này? Cậu đang làm gì vậy, Kim Jin-gu? Lấy bóng đi. Anh ta đang lao lên. Nhưng hậu vệ Hàn Quốc gầm lên. Đã quá muộn rồi. Sato Gen đã vượt qua tất cả, bởi vì mình đã câu đủ thời gian rồi. Khi nào mà họ, với việc hai người các cậu kèm tôi, việc tấn công sẽ dễ dàng hơn nhiều. Đồng đội của Sato Gen đã kịp dâng lên. Hikaru, cầu thủ chạy cánh của Nhật Bản, tạt bóng vào trong. Nhưng có vẻ nó hơi cao một chút. Jujun hét lên. Quá cao. Vừa vặn một cách hoàn hảo, Sato Gen nghĩ thầm. Một bóng người cao lớn bật lên. Nó cao. Chặn lại. Jujun lao vào, nhưng đã quá muộn. Bàn thắng. Một cú đánh đầu từ Nagario. 194cm. Với chiều cao và sức bật đó. Không gian trên không hoàn toàn thuộc về Nagario. Jujun sững sờ. À? Cậu bắt đầu sâu chuỗi lại mọi thứ. Họ lùi sâu đội hình để củng cố phòng ngự, và khi lấy được bóng, họ truyền cho Sato Gen. Sau đó, Sato Gen dùng kỹ năng cá nhân để thu hút hậu vệ và câu giờ. Trong khoảng trống đó, đội Nhật Bản hoàn thành việc chuyển đổi sang tấn công, và nếu có khoảng trống, họ sẽ luồn một đường truyền qua đó. Đường truyền đó sẽ được kết thúc bằng một cú đánh đầu của Nagario cao kèo. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Ito mỉm cười. Nagai cao kèo và Sato Gen, một cầu thủ với khả năng kiểm soát bóng đỉnh cao. Chiến thuật được biết đến với cái tên lỗ đen chỉ có thể thực hiện được vì có hai người họ. Nếu các người nghĩ có thể đánh bại nó, thì cứ thử đi. Chiến thuật bất khả chiến bại này. Trận chung kết Sendai Cup. Nhật Bản vươn lên dẫn trước 1-0. Bình luận viên thốt lên. Sự phối hợp của Sato Gen và Nagario thật sự ấn tượng. Đội tuyển Hàn Quốc sẽ đối phó với sự kết hợp này như thế nào? Trên sân, Jujun thở dốc. Được rồi, khi không biết bắt đầu từ đâu, thì cứ làm những gì mình có thể. Kèm Sato Gen 1-1. Jujun lao đến, áp sát Sato Gen. Gen nhếch mép cười. Vậy ra, cậu định kèm riêng tôi sao? Điều đó sẽ kéo các hậu vệ của cậu lên phía trước đấy. Hắn chuyển bóng. Chết tiệt, Jujun nhận ra mình đã bị lừa. Nếu cái này không hiệu quả, thì chuyển sang kế hoạch tiếp theo. Cậu hét lên với đồng đội. Chặn Nagario. Bám chặt lấy Nagai. Nói thì dễ hơn làm, Kim Min Seung gầm gừ. Làm sao tôi có thể chặn được gã này? Nagario, với chiều cao vượt trội, lại một lần nữa bật cao hơn tất cả. Một cú đánh đầu. Nhưng thủ thành Cha Seung Min đã có một pha cứu thua xuất thần. Cậu ta hét lên. Hàng phòng ngự đã lùi về. Đi ngay đi. Một pha phản công. Son Hye-yeong Min nhận bóng. Họ đã đột phá. Nhưng Sato Gen đã lùi về, đoạt lại bóng ngay trong chân Hye-yeong Min. Jujun nghiến răng. Chúng ta không thể để họ tấn công thêm nữa. Bám chặt lấy hắn. Và từ băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Ito của Nhật Bản mỉm cười. Hút bọn chúng vào. Lỗ đen. Một luồng khí đen tối bao trùm lấy Sato Gen. Các cầu thủ Hàn Quốc như bị hút về phía cậu ta. Nhanh lên, Jujun gào thét. Giữ khoảng cách trong khi bám theo hắn. Nhưng đã quá muộn. Sato Gen bất ngờ chuyển hướng. Chết tiệt, hắn đã thay đổi trọng tâm. Một cú gót bóng điệu nghệ. Một lần nữa chuyển cánh sang phía đối diện. Jujun nhận ra, chuyện này là chúng ta toi rồi. Ba hậu vệ đã bị hút về phía Gen. Hàng phòng ngự của Hàn Quốc quá mỏng. Ba hậu vệ kèm Gen. Thứ đầu tiên chúng ta cần chặn là Nagario, nhưng không chỉ có Nagai. Một cầu thủ khác đã băng lên từ cánh. Hắn ta tung ra một cú sút. Thủ môn đã bị đánh lừa. Vào. Nhật Bản. Họ lại làm được. Họ đã nới rộng khoảng cách lên 2-0. Jujun đứng chết lặng trên sân. Nagai, được dùng làm mồi nhử. Dù chúng ta có cố gắng thế nào, cũng không hiệu quả sao. Không còn gì khác để thử nữa rồi. Từ phía bên kia,
đội Nhật Bản mỉm cười đắc thắng. Jun siết chặt nắm tay. Cái gì mà đọc vị sân đấu chứ? Chúng ta thậm chí còn không thể ngăn chặn một pha đột phá của một cầu thủ. Có lẽ mình không có tài năng bóng đá. Tỉnh lại đi, đồ ngốc. Đó là Son Heung-min. Son Heung-min. Cậu ta gầm lên. Mày nói xong chưa, thằng nhãi danh? Chưa. Tại sao? Làm tốt hơn đi, anh bạn. Bóng không đến chân bọn này. Cậu nghĩ nó dễ dàng lắm à? Nhật Bản đang làm được kìa. Họ liên tục chuyển bóng cho Gen. Đồng đội phải lao vào can ngăn. Bình tĩnh lại. Dừng lại đi. Bình luận viên nhận xét. Có vẻ như có một số xung đột nội bộ trong đội Hàn Quốc. Lee Jong-seok kéo Jun ra. Xong Jun, cậu ổn chứ? Xin lỗi, tôi đã quá nóng nảy khi nghe Son Heung-min nói. Jun chợt khựng lại. Chờ một chút. Bóng cứ liên tục đến chân Gen. Một ý tưởng lóe lên trong đầu cậu. Có lẽ cái này có thể hiệu quả. Cậu quay sang Jong-seok. Lee Jong-seok, tôi có một kế hoạch. Chuyển cảnh. Hàn Quốc chuẩn bị giao bóng. Sato Gen nhìn đối thủ, nghĩ thầm. Xung đột nội bộ à? Trận đấu này sẽ dễ dàng kết thúc thôi. Seong Jong-u giao bóng. Và chạy ngay lập tức. Jun quan sát. Ngoài Gen và Rio, kỹ năng cá nhân của Nhật Bản không quá xuất sắc. Vậy mà các đợt tấn công của Hàn Quốc liên tục bị cắt đứt. Bởi vì các tiền đạo của họ cũng tham gia phòng ngự, tạo ra một chiến thuật số đông. Sau đó Sato Gen câu giờ để chuyển sang tấn công. Nghe có vẻ bất khả chiến bại, nhưng chiến thuật này có một điểm yếu. Song Jun, Son Heung-min gọi. Chặn họ 2-1. Hiểu rồi. Son Heung-min và một đồng đội lao vào áp sát. Nhưng Sato Gen đã chuyển bóng đi. Pha đột phá đã bị chặn lại. Chúng ta phải làm gì? Lấy nó, Gen. Bóng lại một lần nữa hướng về phía Sato Gen. Anh ta sẽ lại một mình đột phá sao? Từ phía sau, Lee Jong-seok thì thầm với Jun. Cậu nói rằng cậu có một chiến thuật muốn thử. Vậy tại sao không tập hợp mọi người lại và giải thích? Không, đây là thứ mà chỉ cậu có thể làm được. Hay đúng hơn, chỉ hai chúng ta. Jong-seok suy nghĩ. Vậy, tóm tắt lại chiến thuật. Cậu sẽ chặn đường di chuyển của hậu vệ, hạn chế các đường truyền của họ, và tôi sẽ lao ra từ điểm mù để cắt bóng, đúng không? Kiểm soát và cắt đứt các đường truyền đến Gen. Vị trí của Gen, chuyển động của hậu vệ, vị trí của tôi sẽ cần phải theo dõi tất cả những điều đó trong suốt trận đấu. Jong-seok nhìn Jun. Ngay cả với kỹ năng quan sát tuyệt vời của chúng ta không thể thực hiện điều này mọi lúc. Cậu ổn với điều đó chứ? Jun mỉm cười. Ít nhất chúng ta cũng có thứ để thử. Vậy thì làm thôi. Lấy bóng đi, Gen. Một đường chuyển khác cho Sato Gen. Nhưng Jun đã hét lên. Lee Jong-seok, ngay bây giờ. Jong-seok lao ra từ điểm mù, cắt bóng. Sato Gen sững sờ. Rõ ràng là không có ai xung quanh mà. Jun mỉm cười. Một chiến thuật dựa trên kỹ năng quan sát của cậu và Lee Jong-seok. Double, Spider, Reading. Đọc vị nhận nhân đôi. Đi nào, Lee Jong-seok. Cả hai lao lên. Cuộc phản công bắt đầu. Giữa tiếng hò reo vang dội, trận chung kết bước vào những phút cuối cùng. Làm thôi, Lee Jong-seok. Jun và Jong-seok lao lên trong đợt phản công. Thời gian để bắt đầu cuộc rượt đuổi. Không nhanh thế đâu, một cầu thủ Nhật Bản hét lên, lao vào cản phá. Jong-seok lách qua. Hết chuyện này đến chuyện khác. Lee Jong-seok. Jun chạy chỗ, thu hút sự chú ý. Jong-seok chuyển bóng. Jun nhận bóng. Cơ hội này không đến dễ dàng. Mình phải tận dụng nó. Vậy thì sao nếu cậu có bóng? Điều đó sẽ thay đổi được gì? Một hậu vệ Nhật Bản lao tới, vùng đỏ lại hiện ra. Nhanh quá, Jun dùng vùng đỏ để vượt qua. Đột phá. Xong Jun. Cậu ấy đã xâm nhập vào phần sân của Nhật Bản. Một vùng hoàng kim hiện ra. Điểm ngọt ngào. Mình biết ngay là cậu mà. Bắt lấy. Jun tung một đường chuyền cong hoàn hảo. Và ở đầu bên kia, ngôi sao tiền đạo Son Heung-min đã chờ sẵn. Cậu đỡ bóng một cách hoàn hảo và không một chút do dự. Bùm. Một cú sút tên lửa bằng chân phải. Thủ môn Nhật Bản bay người trong vô vọng. Trái bóng găm thẳng vào góc lưới. Vào. Tỷ số là 2-1. Hàn Quốc đã khơi mào cho cuộc lội ngược dòng ngoạn mục. Son Heung-min ăn mừng đầy phấn khích. Jun tiến lại gần người bạn thân, cái mặt tỉnh bơ ra vẻ bề trên. Cậu cà khịa, sao nào? Giờ thì được truyền đủ bóng chưa? Thỏa mãn rồi chứ? Và không quên bồi thêm một câu triết lý rẻ tiền,
Sao mấy đứa tài năng lúc nào cũng cần người khác thúc vào mông mới chịu tỏa sáng thế nhỉ? Ái chà, cái tên này đúng là không biết nói lời cảm ơn mà. Son Hye Yeong Min tức đến đỏ mặt, nhưng rồi cả hai không nhịn được mà phá lên cười. Ha ha ha, cứ chờ đấy, xong trận này mày biết tay tao. Du Jun chỉ nháy mắt tinh nghịch. Có vẻ như liệu pháp tâm lý của cậu đã thành công mỹ mãn. Son Hye Yeong Min mỉm cười. Đúng rồi, đây mới là Song Du Jun mà mình biết. Cuối cùng cậu cũng chịu thi đấu nghiêm túc rồi. Cả hai đứng cạnh nhau, ánh mắt đầy quyết tâm. Cho họ thấy chúng ta làm được gì nào. Trận đấu lại tiếp tục với đợt tấn công từ Nhật Bản. Ba cầu thủ của họ đang dâng lên như vũ bão. Du Jun nheo mắt, phải chặn đứng bọn họ, ngay tại đây. Cậu di chuyển, không phải để cướp bóng, mà là để chặn hết mọi hướng chuyển có thể. Một sơ đồ phòng ngự thông minh hiện ra trong đầu cậu. Tên tiền vệ Nhật Bản tặc lưỡi bực bội, nhận ra ý đồ của Du Jun. Hắn không còn lựa chọn nào khác, đành phải chuyền bóng cho con át chủ bài của họ, Sato Gen. Ngay lập tức, Lee Jong Seok nhận ra nguy hiểm. Lại là Gen. Anh ta bị dồn vào thế phải đối đầu trực diện. Jong Seok sững sờ, nhưng Du Jun lại mỉm cười đầy ẩn ý. Đúng như kế hoạch. Kế hoạch của cậu không phải là ngăn chặn mọi đường truyền, mà là ép họ phải truyền đến một vị trí duy nhất, nơi mà cậu và Jong Seok đã giăng sẵn cái bẫy. Mình sẽ tiếp tục đọc vị lối chơi của họ. Tuyết, trọng tài thổi một hồi còi dài. Hiệp 1 kết thúc với tỷ số 2-1, nghiêng về phía đội chủ nhà Nhật Bản. Dù đã có bàn gỡ, nhưng Hàn Quốc vẫn đang ở thế bị dẫn trước. Các cầu thủ lầm lũi rời sân, trở về khu vực ghế dự bị. Trên băng ghế, Du Jun thở hổn hển, mồ hôi ướt đẫm. Trận đấu này tiêu hao thể lực hơn cậu tưởng rất nhiều. Phải theo dõi quá nhiều thứ cùng một lúc. Lee Jong Seok bước tới, đưa cho cậu một chai nước. Cậu ổn chứ? Song Du Jun. Cảm ơn. Du Jun nhận lấy chai nước. Jong Seok điềm tĩnh khuyên nhủ, tiết kiệm năng lượng đi. Nếu không cậu sẽ hụt hơi vào thời khắc quan trọng nhất đấy. Du Jun cười gượng, đó là điềm báo gì à? Không, Jong Seok đáp, chỉ là tôi lo lắng thôi. Đừng lo. Du Jun siết chặt chai nước, ánh mắt trở nên kiên định. Hiệp 2, mình nhất định sẽ lật ngược thế cờ. Tuyết, tiếng còi vang lên. Hiệp 2 của trận chung kết Sendai Cup bắt đầu. Từ phía sân đối diện, Sato Gen nheo mắt nhìn Du Jun. Mình bắt đầu cảm thấy điều đó từ cuối hiệp 1, nhưng bây giờ thì mình chắc chắn rồi. Gen nhận ra một sự thật đáng sợ, song Du Jun đang điều khiển hướng đi của những đường truyền đến chỗ mình. Gen nhớ lại lần gặp đầu tiên. Khi đó, cậu nhóc này thậm chí còn không thể chạm vào bóng của cậu. Vậy mà giờ đây, chính cậu ta lại đang dồn mình vào thế bí. Thiên tài Nhật Bản nở một nụ cười đầy hứng thú. Trận đấu này đang trở nên thú vị rồi đây. Để xem ai mới là kẻ đi săn và ai mới là con mồi thực sự. Bóng được truyền đến chân Sato Gen, ngay tại vùng nguy hiểm. Du Jun hét lớn, dừng hắn lại. Jong Seok, 2 đánh 1. Son Hye Yeong Min lao lên đối mặt trực diện. Mình sẽ làm chậm hắn lại, và đó là lúc Lee Jong Seok lao vào tắc bóng. Nhưng Gen quá tinh quái. Anh ta khẽ gẩy bóng, dễ dàng vượt qua Hye Yeong Min. Jong Seok ngay lập tức ập tới, nhưng Gen lại dùng mũi giày chuyền bóng cho chính mình, lách qua cả hai. Bị lừa rồi. Cả hai cầu thủ Hàn Quốc đều bị qua mặt. Gen gầm lên, quyết tâm xuyên thủng hàng phòng ngự và ghi bàn. Hắn vung chân sút, nhưng từ đâu xuất hiện, Song Du Jun đã có mặt đúng lúc, xoạc chân cản phá thành công. Cậu đã đọc vị được toàn bộ pha bóng. Các bình luận viên hét lên, không thể tin nổi. Song Du Jun đọc vị Sato Gen như một cuốn sách. Nhật Bản đã dâng toàn bộ đội hình lên tấn công, và giờ họ không kịp lùi về. Đây là cơ hội vàng cho Hàn Quốc. Song Du Jun dốc bóng một mình lao lên. Phía trên, vùng hoàng kim lại một lần nữa tỏa sáng. Cậu vung chân, tung một đường chuyền dài vượt tuyến cho Son Hye Yeong Min. Đường chuyền hơi mạnh, Hye Yeong Min gào lên khi cố gắng đuổi theo bóng. Trong một khoảnh khắc định mệnh, hậu vệ Nhật Bản bám theo Hye Yeong Min bất ngờ vấp ngã. Đồ ngốc. Hye Yeong Min tận dụng ngay cơ hội trời cho, cậu tăng tốc, đón lấy trái bóng và tung ra một cú sút chéo góc hiểm hóc. Bóng lăn vào lưới. Vào. Tỷ số là 2-2. Chỉ còn 10 phút nữa, Hàn Quốc đã san bằng cách biệt. Du Jun và Hye Yeong Min đấm tay ăn mừng. Sato Gen chết lặng. Trận đấu đã hoàn toàn chật khỏi quỹ đạo cậu tính toán. Hắn ta đã hoàn toàn nhìn thấu mình, không còn lựa chọn nào khác. Vốn định để dành cho vòng chung kết U17, nhưng bây giờ, chấn thương hay không, không còn quan trọng nữa. Còn 10 phút nữa là hết giờ. Đôi mắt đỏ rực của Gen ánh lên một tia sáng chết chóc. Cậu cúi xuống, xỏ chân vào một đôi giày màu vàng kim, buộc chặt dây. À, màn thay vũ khí kinh điển đây rồi. Cứ như trong game, thay đồ là có skill mới vậy. Đôi giày mới đã sẵn sàng. Ánh mắt Gen như muốn thiêu đốt cả sân cỏ. Cậu gằn giọng, tất, tay, thôi. Không khí trên sân vận động Sendai nóng hơn bao giờ hết. Hàn Quốc và Nhật Bản và Hàn Quốc. Cuộc đối đầu truyền kiếp đang đi đến hồi kết. Khán đài bùng nổ,
gào thét không ngừng. Đồng hồ điểm những giây cuối cùng. 10 phút còn lại. Không ai biết trận đấu này sẽ kết thúc ra sao. Trận đấu lại bắt đầu. Nhật Bản tổ chức tấn công. Và kịch bản lại lặp lại y hệt hiệp 1. Song Jun di chuyển, đứng chắn ngay trước mặt hai cầu thủ Nhật Bản, cắt đứt mọi hướng truyền. Cậu ta đang dùng chính bộ não của mình để điều khiển thế trận. Lee Jong-seok, Jun liếc mắt sang bên, hoàn hảo, anh ấy đang ở đúng vị trí cần thiết. Jun kích hoạt năng lực của mình. Spider Reading. Toàn bộ sân bóng trong mắt cậu giờ đây là một mạng nhện khổng lồ, và cậu chính là con nhện chúa ở trung tâm, cảm nhận được từng rung động nhỏ nhất. Cậu tự tin rằng mình có thể chặn đứng đường truyền cho Gen. Cầu thủ Nhật Bản cầm bóng nghiến răng. Lại là mày. Hắn nhận ra, nếu truyền cho Gen bây giờ, Jun chắc chắn sẽ cướp được bóng. Nhưng, hắn liếc nhìn Jun, thấy cậu đang thở hổn hển. Tên đó trông có vẻ kiệt sức rồi. Mình có thể vượt qua cậu ta. Nghĩ là làm, hắn quyết định đột phá. Jun dường như mất đi sự tập trung, để lộ ra sơ hở. Chết tiệt, mình đang mất tập trung, cậu lẩm bẩm. Cầu thủ Nhật Bản nhếch mép cười. Mình thấy rồi. Sự tập trung của cậu ta đang giảm sút. Mình có thể vượt qua. Nhưng hắn đã lầm. Ngay khi hắn chuẩn bị lách qua, một bóng áo đỏ khác lao đến từ bên cạnh. Lee Jong-seok, mình sẽ bám bên phải và cắt đường của hắn. Thì ra đây là một cái bẫy. Jun cố tình tỏ ra mệt mỏi để dụ đối thủ đột phá vào đúng vị trí mà Jong-seok đã mai phục. Không nhanh thế đâu, một giọng nói lạnh lùng vang lên. Đôi mắt của Sato Gen lóe sáng. Hắn đã lùi về từ lúc nào? Jong-seok sững sờ. Sato Gen. Trước khi mình kịp nhận ra, Gen đã đọc được cái bẫy hai lớp của họ. Cầu thủ Nhật Bản lập tức chuyền bóng. Gen cuối cùng cũng có bóng, nhưng cậu ta lập tức bị ba cầu thủ Hàn Quốc vây chặt. Lee Jong-seok tự tin nghĩ mình đã quen với tốc độ của Gen từ hiệp 1 rồi. Ba người chúng ta là đủ để ngăn chặn hắn. Nhưng rồi, vút, Gen đột ngột tăng tốc, một tốc độ hoàn toàn khác. Lee Jong-seok kinh hãi. Cái gì thế này? Tốc độ của hắn nhanh hơn trước rất nhiều. Ba cầu thủ Hàn Quốc bị bỏ lại phía sau như những bức tượng. Gen tung một đường truyền bổng lên phía trước. Mục tiêu là ngọn tháp Nagai-ryo. Liệu anh ta có thể tạo ra một kỳ tích nữa không? Moon Jong-won, người theo kèm Ryo, gào lên trong tuyệt vọng. Chết tiệt, mình không cản được. Hết rồi, cú đánh đầu này chắc chắn sẽ thành bàn. Bốp, bóng không đi vào lưới. Nó đập thẳng vào mặt Jong-won và nảy ra. Không phải tôi, anh ta lẩm bẩm. Trong lúc hỗn loạn, Moon Jong-won hét lên, bảo vệ bóng. Một cuộc tranh chấp nảy lửa diễn ra ngay trước khung thành. Bóng của tao, phá nó đi, cướp lấy. Trái bóng văng ra khỏi đám đông và lăn thẳng đến vị trí của Sato Gen. Một lần nữa, hàng phòng ngự Hàn Quốc đã hoàn toàn bỏ trống phía sau. Không một ai ở đó để ngăn cản Gen. Không, Son Hye-yeong-min tuyệt vọng nhìn theo. Mình sẽ không để cậu thoát đâu. Song Jun đã có mặt. Cậu lao đến, ánh mắt rực lửa. Mình sẽ tự tay cản cậu. Đây rồi, cuộc đối đầu định mệnh giữa hai thiên tài. Gen nhếch mép cười, tao biết mày sẽ đến mà. Song Jun, giải quyết nào. Jun nghiến răng, chơi luôn. Nếu Jun bị vượt qua ở đây, trận đấu sẽ kết thúc. Cậu phải cản được hắn, nhưng cơ thể cậu đã tới giới hạn, hơi thở ngày càng nặng nề. Gen cười khẩy, mày nghĩ mày cản được tao trong bộ dạng thở không ra hơi đó à? Hắn lao tới, trái, phải, hay là chuyền? Hàng loạt câu hỏi hiện ra trong đầu Jun. Mình có thể cản được cậu ta không? Mình đã bị Gen kéo đi khắp nơi trong cả trận đấu này. Một suy nghĩ lóe lên trong đầu Jun. Khoan đã, bị Gen kéo đi ư? Nếu vậy thì, một nụ cười nhẹ xuất hiện trên môi cậu. Cậu đã tìm ra cách. Jun thả lỏng cơ thể, mặc cho Gen di chuyển. Cậu quan sát trọng tâm của đối thủ. Trọng tâm của hắn đang chuyển sang bên trái. Nếu vậy thì, hướng đột phá chắc chắn là bên phải. Jun lập tức di chuyển. Bùm, cậu chặn đứng đường đi của Gen, đoạt lấy trái bóng. Gen sững sờ. Làm sao hắn đổi trọng tâm nhanh thế? Không lẽ nào, hắn đã dụ mình nghĩ rằng hắn sẽ chặn đường bên phải ư? Chính xác, Jun đã lật ngược ván cờ tâm lý. Cậu gằn giọng, màn kéo co kết thúc rồi. Từ bây giờ, mình mới là người dẫn dắt. Jun dốc bóng phản công. Các đồng đội gào thét tên cậu. Không còn thời gian nữa đâu. Mọi người, dâng lên. Đây là đợt tấn công cuối cùng của chúng ta. Đồng hồ trên sân vận động điểm, 1 phút, cuối, cùng. Nếu không phải bây giờ, sẽ không còn cơ hội nào khác. Cả thế giới như nín thở. Liệu Nhật Bản có thể chống đỡ? Hay Hàn Quốc sẽ tạo nên cuộc lội ngược dòng vĩ đại? Song Jun chuẩn bị chuyền bóng. Huấn luyện viên Lee Jung-wan đứng bật dậy. Và rồi, một vầng sáng hoàng kim bao bọc lấy quả bóng. Đường chuyền hoàn hảo nhất, dành cho người đồng đội tin cậy nhất. Son Hye-yeong-min nhận bóng, tung ra cú sút cuối cùng. Kết quả sẽ ra sao? Son Hye-yeong-min nhếch mép cười.
Còn phải hỏi một điều hiển nhiên như vậy sao? Xoẹt, trái bóng bay như một tia laser, găm thẳng vào góc lưới. Thủ môn Nhật Bản thậm chí còn không kịp phản ứng. Cả sân vận động chết lặng, rồi vỡ òa. Tuýt, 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 tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên. Vào, Hàn Quốc là nhà vô địch. Họ đã đánh bại Brazil, Pháp và cuối cùng là chủ nhà Nhật Bản để đăng quang tại Sendai Cup. Các cầu thủ Hàn Quốc lao vào ôm chầm lấy nhau, gào thét trong sung sướng. Giữa vòng tay của đồng đội, những giọt nước mắt lăn dài trên má Jujun. Chúng ta làm được rồi, vô địch Sendai Cup. Khoảnh khắc mà cậu mơ ước ở kiếp trước, khoảnh khắc đã vụt mất, giờ đây đang ở ngay trước mắt, với những màu sắc rực rỡ đến thế. Cậu mỉm cười. Thật tuyệt vời khi được chơi bóng trở lại. Tại Seoul, tin tức về chiến thắng của đội tuyển U17 đã lan đi khắp nơi. Người hùng của Sendai Cup, cầu thủ đóng góp nhiều nhất cho chiến thắng là Song Jujun. Trong một văn phòng sang trọng, một người phụ nữ với mái tóc đen ngắn và cặp kính đang xem lại đoạn băng trận đấu. Tấm biển trên bàn ghi, người đại diện Kim Ji-ho. Cô tắt TV. Song Jujun, thú vị đấy. Tôi cần phải gặp cậu ta ngay lập tức. Trên sân vận động Sendai, tiếng reo hò không ngớt. Loa phát thanh vang lên dõng dạc, nhà vô địch Sendai Cup 2008 là đội tuyển Hàn Quốc, pháo giấy bay dập trời, các cầu thủ áo đỏ lao vào ôm chầm lấy nhau trong niềm vui sướng tột độ. Trên bục vinh quang, đứ đừ Barbosa của Brazil, các cầu thủ Pháp và chủ nhà Nhật Bản chỉ biết lặng lẽ nhìn đối thủ của mình ăn mừng. Và ở trung tâm của cơn bão hạnh phúc đó, các chàng trai U17 Hàn Quốc cùng nhau nâng cao chiếc cúp vàng danh giá. Jujun cười rạng rỡ, một nụ cười của kẻ chiến thắng thực thụ. Và cứ như thế, mùa hè rực lửa đã kết thúc. Chuyến bay đưa những nhà vô địch trở về, khép lại hành trình Sendai Cup huy hoàng. Sau những ngày tháng như mơ ấy, Jujun quay trở lại với cuộc sống bình thường của mình. À vâng, bình thường đến phát chán. Thay vì những đường truyền xé toang hàng phòng ngự, giờ đây là những công thức đa thức đau cả đầu trên bảng đen. Trong giờ học, trong khi thầy giáo vẫn đang thao thao bất tuyệt, Jujun lại cặm cụi vẽ vời trên giấy. Cậu đang phác thảo lại một tình huống chiến thuật, tìm ra cách di chuyển tốt nhất. Bỗng, cậu liếc sang người bạn thân bên cạnh. Không thể tin được, Son Hye-min đang học bài, hắn bị ốm à, hay thế giới sắp tận thế? Jujun tò mò nhìn kỹ hơn, thì ra không phải sách vở gì cả. Hắn đang nghiên cứu một viên kẹo dâu, đúng là không thể trông mong gì hơn ở cái tên này. Reng reng reng, tiếng chuông tan học vang lên. Sân trường ồn ào náo nhiệt. Có ai đi net không? Coca với bắp rang bơ nhé. Nhưng với Jujun và Hye-min, điểm đến chỉ có một. Sân futsal. Họ lao vào một trận đấu tập với các học sinh khác. Tốc độ, kỹ năng và những pha xử lý ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Một đối thủ đối mặt với Hye-min phải thốt lên, nhanh quá, và chỉ chờ có thế, Hye-min tung ra một cú sút sấm sét. Bùm, bóng găm thẳng vào lưới. Các học sinh khác chỉ biết đứng nhìn, há hốc mồm kinh ngạc. Song Jujun, Son Hye-min được khoác áo đội tuyển quốc gia đúng là đưa họ lên một tầm cao mới. Hye-min ngay lập tức vênh mặt lên tự mãn, cho rằng cú sút của cậu ta thật điên rồ. Jujun dĩ nhiên không bỏ lỡ cơ hội cà khịa, cho rằng đó là nhờ vào ma thuật chuyền bóng của cậu cả. Jujun lau mồ hôi, thấm mệt. Cậu thừa nhận, dù có tập luyện bao nhiêu, nó cũng chẳng bao giờ dễ dàng hơn. Hye-min liền bồi thêm một câu, thế à, tao thì chả thấy mệt tí nào nhé, đồ yếu đuối. Cái tên này đúng là ngứa đòn mà. Jujun giơ nắm đấm, và một cuộc rượt đuổi trẻ con sắp diễn ra thì, Song Jujun, thầy Lee gọi cậu kìa. Một đàn anh trong trường gọi cậu lại. Thầy Lee Jong-won Jujun theo chỉ dẫn, đi đến một quán cà phê gần đó. Cậu đẩy cửa bước vào. Thầy ơi, tại sao lại ở quán cà phê ạ? Jujun bước tới, và rồi cậu đứng hình. Ngồi đối diện huấn luyện viên, không phải ai khác, chính là bố của cậu. Bố. Người bố nghiêm mặt nhìn cậu con trai. Muộn rồi đấy nhé. Tại sao con lại ở đây á? Một cuộc họp quan trọng thế này đương nhiên phải có người lớn đi cùng rồi. Jujun vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cuộc họp gì ạ? Đúng lúc đó, tiếng giày cao gót vang lên. Một người phụ nữ trong bộ vest công sở đầy quyền lực bước vào. Cô ấy toát ra một khí chất vô cùng chuyên nghiệp. Rất vui được gặp cậu, Song Jujun. Tôi đã nghe huấn luyện viên Lee kể rất nhiều về cậu. Cô mỉm cười. Tôi là người đại diện, Kim Ji-ho. Jujun sững sờ. Kim Ji-ho, tên nghe như chị gái nhà bên, mà ngoại hình và khí chất thì, ôi trời ơi, cô ấy, xinh đẹp thế này ư? Cậu lắp bắp, vâng, cảm ơn ạ. Trong lúc Jujun còn đang bối rối, ông bố đã chen vào, khụ, xin lỗi cô người đại diện. Cho tôi hỏi thẳng, Jujun nhà chúng tôi có thực sự là một cầu thủ có sức cạnh tranh không? Kim Ji-ho không trả lời câu hỏi đó. Thay vào đó, cô chuyên nghiệp mở laptop. Xin hãy xem qua bản trình chiếu này. Jujun tròn mắt. Cô ấy còn chuẩn bị cả PowerPoint tỉ mỉ thật đấy. Nhưng khi nhìn vào slide đầu tiên với tiêu đề phân tích cầu thủ Song Jujun cùng mấy hình trang trí cute, cậu không khỏi thầm nghĩ, tỉ mỉ đến mức xến xúa. Ji-ho bắt đầu bài thuyết trình,
Tôi sẽ tóm tắt về vị thế của cậu Song Ju-jun trên thị trường bóng đá đang phát triển. Cô giải thích rằng, ngày nay, vị trí tiền vệ tấn công cổ điển đang dần mất đi chỗ đứng. Chiến thuật ngày càng chặt chẽ, pressing ngày càng dữ dội. Nhưng cầu thủ Song Ju-jun thì khác. Cậu ấy giữ bóng rất tốt, có đủ thể lực và khả năng di chuyển để chống lại áp lực. Và trên hết, cậu ấy có tài năng để thay đổi trận đấu bằng những bàn thắng và kiến tạo. Cô kết luận, nói tóm lại, cậu ấy là một cầu thủ định hướng cho tương lai. Ju-jun lặng người. Một bản phân tích chính xác, một tầm nhìn cho tương lai, cậu biết một cầu thủ trong kiếp trước hoàn toàn khớp với mô tả này. Gavin Zebrain, một trong những tiền vệ thành công nhất thập niên 2010 và 2020. Một mẫu cầu thủ mà ở thời điểm hiện tại, thậm chí còn chưa tồn tại. Ju-jun kinh ngạc nhìn người phụ nữ trước mặt. Người phụ nữ này, rốt cuộc là ai? Bố cậu vẫn chưa hiểu gì, hỏi, vậy cô có đề xuất đội nào cho Ju-jun không? Có một vài lựa chọn, Ji-ho nói, lấy ra một tập tài liệu. Nhưng tôi có một sự lựa chọn rõ ràng nhất. Cô đưa ra một bản hợp đồng. Đó là một câu lạc bộ vừa đổi chủ năm ngoái. Họ vẫn đang ở giữa bảng xếp hạng Premier League, nhưng tôi kỳ vọng họ sẽ trở thành một trong những câu lạc bộ hàng đầu trong vòng vài năm tới. Ju-jun chết lặng. Bố cậu tò mò hỏi đó có phải câu lạc bộ nổi tiếng không? Ju-jun chỉ biết bật cười. Cậu nhìn vào logo trên bản hợp đồng. Logo của Manchester City. Kim Ji-ho, cô ấy là hàng thật, không một chút do dự. Ju-jun quay sang bố, ánh mắt rực lửa. Bố, con sẽ ký hợp đồng với Nuna này, bằng mọi giá. Kim Ji-ho chỉ khẽ nhếch môi cười, một nụ cười đầy tự tin của người nắm đằng chuôi. Tương lai của Song Ju-jun sắp bước sang một trang hoàn toàn mới. Kim Ji-ho đưa ra bản hợp đồng với logo của Manchester City. Cô nói, đây là một câu lạc bộ vừa đổi chủ năm ngoái. Họ vẫn đang ở giữa bảng xếp hạng Premier League, nhưng tôi kỳ vọng họ sẽ trở thành một trong những câu lạc bộ hàng đầu trong vòng vài năm tới. Ju-jun chết lặng. Manchester City, bây giờ họ chỉ là một đội tầm trung, nhưng trong tương lai, họ sẽ vươn lên thành một thế lực, kể cả khi cậu tỏa sáng ở World Cup U17, cơ hội nhận được lời mời từ một câu lạc bộ hạng S là cực kỳ mong manh. Thay vì trông chờ vào may mắn, việc nhắm đến một câu lạc bộ tầm trung thấp như Man City, nơi gần như chắc chắn sẽ có một cuộc bùng nổ, là một nước đi thông minh hơn nhiều. Ju-jun bật cười khoái trá. Ở thời điểm hiện tại, khi các cầu thủ Hàn Quốc chưa xuất ngoại nhiều, người ta vẫn chưa thực sự hiểu rõ về các câu lạc bộ nước ngoài. Ấy vậy mà một người đại diện Hàn Quốc lại có tầm nhìn sâu rộng đến thế. Kim Ji-ho, cô ấy là hàng thật, một người đại diện có cùng suy nghĩ với mình, một người biết trước tương lai, mình không thể để cô ấy vụt mất. Ju-jun đập bàn, quay sang bố mình với ánh mắt rực lửa. Con sẽ ký hợp đồng với Nuna này, bằng mọi giá. Kim Ji-ho chỉ khẽ nhếch môi cười. Cô biết, con cá lớn đã cắn câu. Một tuần đã trôi qua kể từ khi Ju-jun ký hợp đồng với người đại diện Kim Ji-ho. Giờ đây, cậu đang tập trung toàn bộ sức lực tại trung tâm huấn luyện cho kỳ World Cup U17. Những bài tập thể lực, những buổi chạy nước rút, mọi thứ đều được đẩy lên mức tối đa. Agent Kim Ji-ho mọi thứ liên quan đến bóng đá, cô ấy đều lo liệu một cách hoàn hảo. Nhưng, cậu thở dài, nhớ lại một kỷ niệm khó đỡ. Đó là lúc cô ấy gửi cho cậu một file PowerPoint có tiêu đề cùng tìm hiểu về các đội bóng nước ngoài, với phông chữ màu mè và mấy cái sticker cute lạc lối. Ngoài bóng đá ra, cô ấy có hơi ngáo ngơ một chút. Liệu có ổn không đây? Song Ju-jun, một giọng nói quen thuộc cắt ngang dòng suy nghĩ của cậu. Là Kim Min Seung, tên T-Sander khó ưa. Mày lại lên báo nữa rồi kìa, hắn chìa chiếc điện thoại nắp gập ra. À vâng, năm 2008 mà. Cả chục bài báo chỉ trong một buổi sáng. Báo chí nói World Cup U17 được thổi phồng lên là nhờ mày đấy. Son Hye-min đang ngồi cạnh đó uống nước, cũng chen vào. Cái thằng như mày thì có gì đáng yêu mà được lên báo nhiều thế, tao còn dễ thương hơn mày vạn lần ấy chứ. Ju-jun cười khẩy, thế mày được bao nhiêu bài? Hye-min vênh mặt, cũng cỡ mày thôi. Ju-jun quay sang Min Seung, thằng Hye-min có 5 bài. Phụt, Hye-min phun hết nước trong miệng ra. Cậu ta lắp bắp, 5 bài, tao, 10 bài, ôi trời, đến cả đếm số bằng tiếng Nhật cũng sai bét. Đúng là một màn tấu hài không hơn không kém. Trong lúc Hye-min và Ju-jun đang rượt đuổi nhau, Kim Min Seung lẩm bẩm, hôm nay mình phải đánh thằng đó một trận để lên báo mới được. Anh bạn tâm thần này lại lên cơn rồi. Nhưng Ju-jun không còn để tâm đến chuyện đó nữa. Cậu chợt nhận ra một điều, World Cup U17 trước đây có được quan tâm nhiều thế này đâu nhỉ? Đúng vậy, đây là một giải đấu trẻ, các cầu thủ đa phần chưa ra mắt chuyên nghiệp, lượng khán giả ít và gần như không được truyền hình trực tiếp. Nó là một giải đấu mà bình thường chẳng ai thèm ngó tới, nhưng kỳ World Cup U17 lần này lại đang nhận được sự chú ý lớn một cách kỳ lạ. Lý do là gì? Ju-jun mỉm cười. Chắc chắn là do sự xuất hiện của mình đã làm thay đổi kết quả của Sendai Cup. Điều đó có nghĩa là tương lai có thể thay đổi dựa vào những gì cậu làm. Nếu mình tỏa sáng ở một kỳ World Cup U17 đang nóng hổi thế này, mình có thể nhận được những lời đề nghị tốt hơn cả mong đợi. Ánh mắt Ju-jun rực lửa. Không quan trọng đối thủ là ai,
mình sẽ đánh bại tất cả và ghi danh tên tuổi của mình. Cậu lao tới, tóm lấy Hi Yeong Min trong một thế khóa cổ. Tóm được mày rồi. Á, Hi Yeong Min, đợi đã, anh chỉ đùa thôi mà. Mọi người tập trung, cánh cửa phòng thay đồ mở ra. Huấn luyện viên Lee Jung Won bước vào. Lễ bốc thăm sắp bắt đầu rồi, mau ngồi xuống và chờ đợi. Du Jun chạy vội vào, theo sau là Hi Yeong Min với một bên má sưng vù. Xin lỗi thầy, em đến muộn. Du Jun, em bị thương à? À, em bị ngã lúc tập thôi ạ. Cậu nói dối không chớp mắt. Cả đội ngồi trước màn hình TV, không khí căng như dây đàn. Cuối cùng cũng đến lúc rồi. Son Hi Yeong Min lẩm bẩm, mình không quan tâm gặp đội nào, nhưng nếu được thì mong là rơi vào bảng dễ thở chút. Trên TV, lễ bốc thăm bắt đầu. Sau bảng A và B, chúng ta sẽ bắt đầu bốc thăm cho bảng C. Các cầu thủ nín thở. Lá thăm đầu tiên của bảng C là Argentina, cả phòng ồ lên. Tiếp theo, Senegal. Không khí càng lúc càng căng thẳng. Và hạt giống thứ ba là Đức. Son Hi Yeong Min tái mặt. Argentina, Senegal, rồi cả Đức nữa. Bảng C năm nay đúng là bảng tử thần rồi. Chỉ còn một suất cuối cùng trong bảng tử thần. Người bốc thăm mở lá thăm cuối cùng ra. Du Jun chỉ biết bật cười. Ha, trên màn hình, lá thăm hiện ra hai chữ Hàn Quốc, vậy là xong. Bảng C, bảng tử thần của World Cup U17, đã chính thức gọi tên Argentina, Senegal, Đức và Hàn Quốc. Một khởi đầu không thể nào dễ thở hơn. Tại trung tâm huấn luyện của đội tuyển quốc gia Nigeria ở Enugu, mặt trời như thiêu như đốt. Kim Min Seung cầu nhau, khỉ thật, sao cứ phải tập thích nghi địa phương làm gì cơ chứ? Huấn luyện viên thể lực không nương tay, phải để cơ thể các cậu quen với khí hậu này thì mới thi đấu với trạng thái tốt nhất được. Tất cả, chạy nhanh lên. 2 ngày đã trôi qua kể từ khi đội tuyển Hàn Quốc đặt chân đến Nigeria, nước chủ nhà của kỳ World Cup U17. Việc thích nghi với khí hậu là ưu tiên hàng đầu, nhưng dù vậy, ai nấy đều tập luyện vô cùng chăm chỉ. Và tất cả đều có lý do của nó. Bởi vì đối thủ đầu tiên của họ không phải ai khác, chính là cỗ xe tăng Đức, rơi vào bảng C tử thần, và trận mở màn đã là một thử thách cực đại. Du Jun nheo mắt, gặp Đức à, cũng được thôi. Nhưng cậu biết, vấn đề thực sự lại nằm ở chỗ khác. 2 ngày trước, trên chuyến bay từ Hàn Quốc đến Nigeria, Du Jun đã nhận được một tập tài liệu quý giá từ người đại diện Kim Ji-ho. Đó là bản phân tích chi tiết về các đối thủ ở bảng C, từ đặc điểm cầu thủ, lịch sử đối đầu, cho đến phong cách huấn luyện viên. Thu thập và phân tích thông tin cũng là một phần công việc của người đại diện, cô ấy đã nói vậy. Trên máy bay, trong khi mọi người đang say ngủ, Du Jun đã thức trắng đêm để nghiền ngẫm tập tài liệu. Nếu những dữ liệu này là chính xác, thì đây là một vấn đề lớn. Cậu không thể tin vào mắt mình. Toàn bộ những siêu sao tương lai, những cái tên sẽ làm mưa làm gió làng bóng đá thế giới sau này, đều tập trung hết trong một đội tuyển. Chuyện quái gì đã xảy ra vào năm 92 vậy? Du Jun lẩm bẩm. Đúng rồi, năm 2009, đội tuyển Đức mà chúng ta phải đối mặt chính là một trong những đội mạnh nhất lịch sử ở thời điểm này. Trở lại ký túc xá của đội tuyển Hàn Quốc sau một ngày tập luyện vất vả. Trong phòng ăn, Jong Seok và một đồng đội tên Seong Jong U đang than thở về cái nóng như đổ lửa. Chắc tại trời nóng quá mà tao chẳng thấy ngon miệng gì cả. Seong Jong U nhìn quanh, mà Du Jun với Hi Yeong Min đâu rồi nhỉ? Jong Seok cười khẩy. Còn phải hỏi à, giờ này thì bọn nó đang ở trên sân tập. Dưới ánh đèn đêm, một sân tập tự chế với những chướng ngại vật bằng chai nước đã được dựng lên. Hi Yeong Min đang cố gắng thực hiện một cú sút kỹ thuật. Á, suýt vào rồi. Du Jun đứng bên cạnh, ra vẻ ta đây. Cả tháng trời tao dạy mà vẫn đá ngu thế hả? Dễ thế này cơ mà. Là một giáo viên phụ đạo, tao không cảm thấy một chút thành tựu nào cả. Thì ra, Du Jun đang làm gia sư cho một người bạn đến từ Nhật Bản, người phàn nàn rằng lực sút của mình yếu nhất đội. Dù là bạn bè, nhưng cái mồm của Du Jun vẫn không tha cho ai. Nếu dễ thế thì mày làm đi, người bạn Nhật Bản bực tức. Làm thì làm, Du Jun đáp trả. Nghe cho rõ đây, Du Jun thách thức, cả thằng Son Hi Yeong Min cũng khó mà sút một phát ăn ngay qua đám chướng ngại vật này. Nếu tao làm được trong một cú sút, mày làm nô lệ cho tao 1 tuần. Và rồi, không một chút do dự, Du Jun vùng chân. Một cú sút xoáy hoàn hảo. Trái bóng lượn một đường cong không tưởng, vòng qua tất cả các chai nước và bay thẳng vào lưới. Người bạn Nhật Bản và Son Hi Yeong Min chết lặng. He he, ngon nhé. Có nô lệ dùng trong 1 tuần rồi. Du Jun cười khoái trá. Cậu bạn Nhật Bản thì sốc toàn tập. Cái đồ điên, mình biết nó giỏi, nhưng không ngờ khoảng cách lại lớn đến thế này. Cậu ta nghiến răng. Mình phải mạnh mẽ hơn nữa. 2 tiếng sau buổi tập chính thức kết thúc, Hi Yeong Min đã thấm mệt. Du Jun, đi ăn thôi, đói quá rồi. Du Jun vẫn đang miệt mài luyện tập. Cậu đi trước đi, tớ tập thêm chút nữa. Này này, vừa phải thôi, Hi Yeong Min lo lắng. Du Jun quả quyết, tớ phải thử mọi thứ có thể. Son Hi Yeong Min thở dài. Thật là, không thể bỏ lại tên nô lệ của mình được. Cậu khoác vai Du Jun. Nô lệ Du Jun, nỗ lực của ngươi rất đáng khen, vì vậy chủ nhân sẽ đích thân chỉ dạy thêm cho ngươi một chút nữa. Biến đi cho nước nó trong, Du Jun gạt tay ra.
Đúng là một đôi bạn không thể nào bình thường hơn. Và rồi ngày đó cũng đến. Sân vận động Nnamdi, Nigeria. Trận đấu đầu tiên của bảng C, World Cup U17. Xin chào quý vị khán giả, chúng tôi đang có mặt tại sân vận động Nnamdi ở Nigeria, giọng bình luận viên vang lên đầy phấn khích. Trận đấu mà tất cả chúng ta đều mong chờ, Hàn Quốc đối đầu Đức. Hai đội bước ra sân trong tiếng hò reo vang dội. Đội tuyển Hàn Quốc trong trang phục màu đỏ, dẫn đầu là đội trưởng Son Hye-min. Và đối thủ của họ, đội tuyển Đức, cao lớn vượt trội trong trang phục màu trắng. Các cầu thủ trẻ mà cả thế giới đang dõi theo, sẵn sàng cho trận chiến. Đội hình của Đức toàn những cái tên quen thuộc trong trí nhớ của Jujun, thủ môn Bear Spiger, hậu vệ Anton Digger, tiền vệ Uli Drax và cả Luigi Ghost. Ghost nhìn các cầu thủ Hàn Quốc và buông lời ngạo mạn bằng tiếng Đức, toàn lũ nhỏ con. Trận này thắng dễ rồi. Jujun nhìn chằm chằm vào những đối thủ trước mặt. Đây rồi, những tài năng triển vọng mà không chỉ nước Đức mà cả thế giới đang dõi theo. Cậu siết chặt nắm đấm. Mình nhất định sẽ vượt qua bọn họ và được các câu lạc bộ hạng A chú ý. Tuýt, tiếng còi khai cuộc vang lên. Trận đấu đầu tiên của bảng tử thần chính thức bắt đầu. Tuýt, tiếng còi khai cuộc vang lên. Ngay từ những giây đầu tiên, Đức đã giành quyền kiểm soát. Một cầu thủ tóc vàng với thân hình hộ pháp lao lên như một cơn bão, rê bóng thẳng vào hàng phòng ngự Hàn Quốc. Jujun ngay lập tức nhận ra hắn, gã này chắc chắn có trong danh sách phân tích của Kim Ji-ho, Thomas Richter, một cầu thủ với kỹ năng dê dắt và đột phá cá nhân hàng đầu. Theo dữ liệu, khi trận đấu bắt đầu, xác suất cho pha đột phá đầu tiên của hắn thành công bên cánh phải là 87%. Move, Richter gầm lên bằng tiếng Đức, hất văng một cầu thủ Hàn Quốc. Jujun hét lớn, dừng hắn lại. Richter đi bóng sang bên phải, hệt như trong dự đoán, Jujun không khỏi kinh ngạc. Dữ liệu của Kim Ji-ho thật sự đáng tin cậy, phân tích của cô ấy kết hợp với năng lực của mình. Đây chẳng phải là sự kết hợp ở đẳng cấp thế giới sao? Cậu ngay lập tức di chuyển để chặn đường cầu thủ tiếp theo, Luigi Ghost. Dữ liệu cũng nói rằng phải cẩn thận với những cú tác bóng cực nhanh của gã này. Mắt Jujun lóe lên ánh đỏ. Vậy thì đến đây, vùng đỏ được kích hoạt, chân trái lao thẳng từ phía trước. Nhưng khi Ghost vung chân, Jujun đã nhanh hơn một nhịp, cậu chuyền bóng đi trước khi cú tác bóng kịp chạm tới. Ghost sững sờ, làm quái nào nó lấy được bóng khỏi chân mình. À, có lẽ các bạn đang thắc mắc, cơ chế của vùng đỏ hoạt động như thế này. Một mũi tên đen xuất hiện trên chân sẽ thực hiện cú tác bóng. 2. Một vầng sáng đỏ bắt đầu lấp đầy mũi tên đó. 3. Một khi vầng sáng lấp đầy hoàn toàn, cú tác bóng sẽ được tung ra. Nói cách khác, bằng cách nhìn vào vùng đỏ, Jujun có thể né được cú tác bóng bằng cách đọc vị chân nào, hướng nào và khi nào nó sẽ đến. Nhưng, dù đã nhìn thấy vùng đỏ, Jujun vẫn để mất bóng ngay sau đó. Không giống như những đối thủ ở Sendai Cup, tốc độ của đám quái vật người Đức này ở một đẳng cấp hoàn toàn khác, ánh sáng đỏ lấp đầy nhanh một cách điên rồ. Cậu phải di chuyển nhanh hơn nữa. Jujun, một đồng đội gọi tên, và Jujun lập tức chuyển bóng. Luigi Ghost lại ập tới. Lại là mày à? Hắn gầm gừ. Jujun nhận ra, trình độ dê dắt của cậu vẫn còn quá thấp để có thể hoàn toàn né được những cú tác bóng này. Nhưng miễn là cậu còn nhìn thấy vùng đỏ, cậu vẫn có thể lách qua trong gang tấc. Vừa nghĩ, Jujun vừa xoay người, thoát khỏi cú xoạc bóng của Ghost trong đường tơ kẽ tóc. Chết tiệt, mình không đột phá được, cậu loạng choạng, nhưng vẫn kịp tung ra một đường truyền cho đồng đội Seong Jong-gu. Jong-gu nhận bóng, đối mặt với Uli Drax. Hậu vệ Đức ngay lập tức tắc bóng, nhưng Jong-gu đã thực hiện một cú xoay compa Marseille điệu nghệ, loại bỏ đối thủ. Hay lắm, Jujun thầm khen. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài được lâu. Tao đã bảo rồi mà, Anton Digger, hậu vệ phải của Đức, đã cướp được bóng từ lúc nào. Tao sẽ không để chúng mày thắng dễ thế đâu. Hắn tung một đường truyền dài vượt tuyến. À, một sự thật thú vị nhé, cầu thủ này chính là Antonio Rudiger đấy. Đúng là một tương lai sáng lạn. Bóng đến chân Oliver và anh ta lập tức chuyển cho tiền đạo mắc. Lee Jong Seok cố gắng truy cản nhưng đã quá xa. Kim Min Seung hét lên, mình nhanh hơn. Cậu lao đến, thực hiện một cú tác bóng quyết định. Kịp rồi, Min Seung đã phá được bóng ngay trong chân đối thủ. Cậu quay sang Jujun, gật đầu ra hiệu. Dâng lên đi, Jujun, được. Cả hai cùng nhau kéo bóng lên. Jujun định truyền cho Jong Seok, nhưng Luigi Ghost lại một lần nữa xuất hiện như một bóng ma, cắt đứt đường truyền. Ghost khiêu khích, cảm giác nhạy bén đấy, nhưng hắn lao vào Jujun. Jujun lại nhìn thấy vùng đỏ, nhưng lần này có gì đó không ổn. Cái quái gì thế này? Sao lại có nhiều vùng đỏ xuất hiện cùng lúc? Chân trái, chân phải, tất cả đều nhấp nháy ánh sáng đỏ với tốc độ khác nhau. Ghost đang liên tục nhử đòn, khiến cho hệ thống dự đoán của Jujun hoàn toàn rối loạn. Jujun mất thăng bằng, cậu thậm chí còn không có cơ hội để xoay người chuyền bóng. Trong lúc Jujun đang bị vây giáp bởi 3 cầu thủ Đức, cậu tuyệt vọng gào lên, mình còn chưa xử lý được một tên, giờ lại thêm 2 đứa nữa, đùa nhau à? Nhưng rồi, giữa vòng vây tuyệt vọng, một cột sáng hoàng kim quen thuộc bất ngờ lóe lên. Vùng hoàng kim, vào đúng thời điểm này sao? Jujun không còn thời gian để xem ai đang ở trong đó, cậu chỉ còn biết tập trung chuyền bóng vào cột sáng ấy.
Bốp, một đường chuyền không cần nhìn, các cầu thủ Đức sững sờ. Ha, chuyền mà không thèm nhìn vào khoảng trống à, phía sau bọn tao là Việt vị giờ, hắn chưa kịp nói hết câu. Một bóng áo đỏ từ đâu lao lên như một tia chớp, Son Heung-min, thật không thể tin được, Song Ju-jun, sao cậu lại thấy được pha bóng đó? Thì ra, Son Heung-min đã có một pha di chuyển không bóng phá bẫy Việt vị hoàn hảo, đúng vào khoảnh khắc Ju-jun chuyển bóng. Bóng đã đến chân Son Heung-min, cậu tung một cú sút xa uy lực, bùm, một cú nã đại bác bất ngờ, thủ môn Đức gần như không kịp phản ứng. Nhưng Bear Spiger đã chứng tỏ đẳng cấp của mình, anh ta bay người, dùng những đầu ngón tay đẩy bóng ra ngoài, một pha cứu thua không tưởng. Son Heung-min tức giận hét lên, chết tiệt, hắn là khỉ đột hay sao vậy? Ju-jun nghiến răng, nếu đường chuyền của mình sắc bén hơn một chút nữa thôi, đó đã là một bàn thắng, cậu tự nhủ, dù khó chịu, nhưng giờ là lúc phải tập trung. Trên khán đài VIP, một người đàn ông mặc vest lịch lãm đang theo dõi trận đấu. Ông ta lẩm bẩm, ngay cả khi bị Ghost kèm chặt, thằng nhóc đó vẫn tung ra được một đường chuyền chết người ngay lập tức. Không ngờ Hàn Quốc lại có một tài năng như vậy. Ông ta mỉm cười đầy ẩn ý. Thú vị đây, có lẽ mình sẽ để mắt đến cậu nhóc này. Dưới tên ông ta là một tấm thẻ, Mark Nicol, trưởng bộ phận tuyển trạch, Liverpool. Tuyết, trọng tài thổi hồi còi kết thúc hiệp 1, tỷ số vẫn là 0-0. Trên băng ghế dự bị của đội tuyển Hàn Quốc, không khí nặng nề bao trùm. Ju-jun thở hổn hển, mồ hôi ướt đẫm, thật nực cười. Sau cơ hội đầu tiên bị bỏ lỡ, vùng hoàng kim đã xuất hiện thêm vài lần nữa, nhưng gần một nửa trong số đó, cậu đã thất bại, hoặc là chuyền sai, hoặc là bị đối phương chặn đứng. Cậu biết chỉ số của mình chưa đủ, nhưng cậu không nghĩ rằng sự khác biệt lại lớn đến thế này, mình vẫn còn một chặng đường dài phải đi. Hiệp 2 bắt đầu, Ju-jun có bóng, cậu lao lên, cố gắng tạo ra đột biến. Vùng hoàng kim lại hiện ra, nhưng một cầu thủ Đức đã áp sát quá nhanh, cậu phải xử lý nhanh hơn nữa, Song Ju-jun. Nhưng mọi nỗ lực của cậu dường như chỉ là vô ích. Vừa vượt qua một người khác lại ập tới. Cậu liên tục bị vây giáp, bị đẩy vào thế khó. Chết tiệt, chẳng lẽ cả trận đấu này chúng ta không thực hiện nổi một đợt tấn công ra hồn hay sao? Thế trận hoàn toàn nghiêng về phía Đức. Họ pressing quá nhanh, quá mạnh mẽ, hàng phòng ngự của Hàn Quốc bị xé toạc. Chặn hắn lại, Son Heung-min hét lên khi một tiền đạo Đức đột phá. Đội tuyển Hàn Quốc đã để đối phương xâm nhập vùng nguy hiểm, phải chặn đứng pha bóng này bằng mọi giá. Heung-min chỉ đạo hàng thủ, Sun, bên trái. Hàng phòng ngự của Hàn Quốc đang giữ vị trí rất tốt. Heung-min phán đoán, xuyên phá lúc này rất khó, khả năng cao hắn sẽ chuyển về. Nhưng cầu thủ Đức không làm vậy, hắn bất ngờ tung một đường chuyền xuyên tuyến, xé toang hàng phòng ngự. Heung-min sững sờ, một con đường chuyền bóng đi xuyên qua khe hẹp đó ư? Không thể tin nổi, pha bóng đã được hóa giải bởi cú xoạc bóng của Cha Seung-min, nhưng Đức được hưởng một quả đá phạt ngay sát vòng cấm. Trong lúc cả đội đang ăn mừng vì thoát khỏi một bàn thua trông thấy, Ju-jun lại có một suy nghĩ khác. Cậu ta có thể thực hiện một đường chuyền như vậy mà không cần đến vùng ư? Dê bóng, phòng ngự, chuyền bóng, mọi thứ của cầu thủ Đức đều ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Bầu không khí trên sân trở nên cực kỳ căng thẳng. Trong khu vực VIP, một người đàn ông lạ mặt, Dean Rivers, trưởng bộ phận tuyển trạch của Seoul FC, đang ngái ngủ. Ồn ào quá, hắn cầu nhau, vơ lấy chai rượu. Đức ghi bàn rồi à? Người đi cùng đáp, Đức với Hàn Quốc. Kết quả quá rõ ràng rồi, sao phải chú ý làm gì, chúng ta chỉ cần xem dò mấy thằng nhóc rồi đi uống một chầu thôi. Dim, ông có biết tại sao cái giải U17 không lợi nhuận, không nổi tiếng này vẫn tồn tại không? Người đàn ông kia hỏi. Là bởi vì, thỉnh thoảng, sẽ có một gã như thế này xuất hiện. Ông ta chỉ tay xuống sân. Số 17, xong. Dim lẩm bẩm, trong báo cáo chẳng có gì nổi bật về thằng nhóc này cả, nhưng cậu ta lại lọt vào mắt xanh của ông. Cậu ta là loại cầu thủ nào? Move, Ju-jun hét lên, ném một cú tắc bóng và lao đi. Dim nhận xét, phòng ngự hạng B cộng. Dáng người khá kỳ quặc. Giữ bóng thì cũng tạm được. Chuyền ngắn dưới áp lực, B cộng. Ông ta lật xem từng trang báo cáo. Chuyền dài, cũng chưa sẵn sàng cho đội 1. Thể lực có vẻ tốt, dùng được. Chỉ vừa đủ để vào đội 2 thôi. Con mắt nhìn người của ông tệ đi rồi đấy. Người đàn ông kia chỉ mỉm cười. Giờ mới là lúc bắt đầu, hả? Dim ngơ ngác. Dưới sân, trận đấu chỉ còn lại vài phút bù giờ. Ju-jun đã xâm nhập vào vòng cấm đối phương, nhưng trước mặt cậu là một bức tường phòng ngự kiên cố của người Đức. Ju-jun biết, cậu không thể đi bóng qua họ. Nếu sút bổng, chiều cao của họ sẽ chiếm ưu thế. Dim sốt ruột, góc sút không có. Còn chần chừ gì nữa, đáng lẽ phải tìm một hướng tấn công khác từ lâu rồi. Ông ta kết luận, xét về khả năng đưa ra quyết định tức thời, thằng nhóc này chỉ đáng ở đội 3 thôi. Bỗng, Dim dụi mắt. Cái gì thế kia? Ju-jun đột nhiên thực hiện một động tác kỳ lạ. Cậu dùng má trong chân phải, đá vào phần dưới bên trái của quả bóng. Dim ngạc nhiên, dùng má trong ở đây ư? Một cú sút xoáy, trái bóng bay theo một quỹ đạo không tưởng. Quỹ đạo ấy đưa trái bóng vòng qua tất cả hậu vệ Đức
và bay đến đúng vị trí của Son Heung-min. Son Heung-min đang ở đó. Trong khoảnh khắc cuối cùng, đường bóng đã kết nối với Son Heung-min, cậu vung chân, tung ra một cú volley sấm sét, bóng bay thẳng về phía khung thành. Chết tiệt, thủ môn Đức hét lên, nhưng đã quá muộn, soạt, lưới rung, bàn thắng đến ở những giây bù giờ cuối cùng. Vung u, một cú sút tuyệt vời của Son Heung-min, Hàn Quốc đánh bại Đức và giành chiến thắng nghẹt thở. Trên khán đài, Dim chết lặng. Từ trên này nhìn xuống, có vẻ như không có một góc nào để ghi bàn cả. Thằng nhóc đó thực sự đã nhìn thấy con đường chuyền bóng đó giữa trận đấu ư? Những kỹ năng khác có thể dưới mức trung bình, nhưng khả năng kiến tạo thành bàn của cậu ta phải là A hoặc cao hơn. Trận đấu kết thúc, bảng xếp hạng bảng C hiện ra. Hàn Quốc đứng đầu với 3 điểm, Đức xếp cuối cùng. Một kết quả không ai có thể ngờ tới. Trên chiếc xe bus trở về khách sạn sau chiến thắng nghẹt thở trước đội tuyển Đức, huấn luyện viên Lee Jung-wan đứng trước toàn đội. Mọi người đã vất vả rồi, hôm nay và ngày mai sẽ không có buổi tập nào, hãy nghỉ ngơi thật tốt nhé. Nhưng lạ thay, không một tiếng reo hò nào vang lên. Cả chiếc xe chìm trong im lặng. Tất cả các cầu thủ đều gục đầu, kiệt sức và trầm ngâm. Jun nhìn quanh, khẽ thở dài. Trông ai cũng mất tinh thần cả. Cậu hiểu rõ cảm giác của họ. Chắc hẳn họ đã cảm nhận được sự chênh lệch về đẳng cấp trong trận đấu hôm nay. Đúng vậy, dù Hàn Quốc đã thắng, nhưng đó là một chiến thắng của tập thể, của may mắn và của khoảnh khắc lóe sáng. Còn xét trên phương diện cá nhân, ai cũng cảm thấy mình đã thua. Hơn một nửa cầu thủ Đức đều là những tài năng triển vọng được cả thế giới công nhận. Jun nghĩ, trong một sân chơi đỉnh cao như thế này, tất cả mọi người đều là đối thủ. Nếu bị tụt lại phía sau, thì coi như hết. Cậu siết chặt nắm đấm. Dù có bực bội, mình vẫn phải chấp nhận nó và cải thiện kỹ năng của bản thân. Không còn cách nào khác. Cậu quyết tâm sẽ làm mọi thứ có thể ngay bây giờ. Đêm đó, trong hành lang vắng lặng của ký túc xá, Jun bắt gặp một đồng đội, Seong Jong-u, đang đứng ở máy lọc nước. Jung-u, cậu đây rồi. À, Jun, cậu ra đây lấy nước à? Không, tôi có chút chuyện với cậu. Jun đi thẳng vào vấn đề. Tôi muốn cậu dạy tôi dê bóng. Sáng hôm sau, Jun và Jong-u có mặt tại một khu chợ địa phương đông đúc ở Nigeria. Jong-u nhớ lại cuộc nói chuyện tối qua. Mình chưa bao giờ để ý vì cậu ta thường rất im lặng, nhưng kỹ năng và khả năng đi bóng mà cậu ta thể hiện trong trận đấu với Đức thực sự không hề tầm thường. Nếu mình có thể biến nó thành của mình thì... Nhưng mà, Jong-u này, đây đâu phải đường đến sân tập, Jun ngơ ngác hỏi. Jong-u chỉ mỉm cười bí ẩn. Đến nơi rồi. Cậu ta dừng lại giữa khu chợ ồn ào. Đây là chợ ư? Jun không hiểu gì cả. Sân tập đây sao? Jong-u chỉ mỉm cười. Đây là nơi kỹ năng dê bóng của tôi được cải thiện. Ký ức của Jong-u ùa về. Ngày xưa, cũng tại một khu chợ, cậu chỉ là một đứa trẻ mê bóng đá, nhưng vì bận giúp mẹ bán hàng nên không có thời gian luyện tập. Một ngày nọ, khi đang đi mua đồ giúp mẹ, cậu nhặt được một quả bóng cũ bị vứt đi. Mình muốn đá bóng, nhưng còn việc vặt, và rồi một ý tưởng lóe lên. À, nếu mình vừa dê bóng vừa né người lớn đi đường, mình có thể vừa làm việc vặt vừa cải thiện khả năng đi bóng. Ban đầu, cậu đi 5 phút mới tới được cửa hàng đối diện, nhưng sau 1 năm, rồi 5 năm, việc luồn lách qua dòng người đông đúc với trái bóng trong chân đã trở thành bản năng. Cậu có thể đi hết cả khu chợ chỉ trong 5 phút. Kỹ năng dê bóng thượng thừa của cậu đã được tôi luyện từ chính nơi đây. Trở lại hiện tại, Jong-u nhìn Jun, ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Động tác của cậu ấy thật gọn gàng và hiệu quả. Jong-u đưa quả bóng cho Jun. Được rồi Jun, đến lượt cậu. Cậu ta giải thích, mục tiêu là đi từ đầu đến cuối khu chợ mà không va vào bất kỳ ai. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu. Jun bắt đầu dê bóng. Cậu nghĩ, mọi người di chuyển khá chậm nên cũng dễ né thôi, bài tập này có thực sự hữu ích không? Nhưng đột nhiên, vút, hai đứa trẻ địa phương lao ra, cố gắng cướp bóng của cậu. Jun giật mình lùi lại. Nguy hiểm thật, suýt nữa thì va vào người ta. Cậu chưa kịp định thần thì một người đàn ông vác cuốc đi ngang qua, suýt nữa thì va vào cậu. Qua, Jun la lên. Cậu nhận ra, khu chợ này không hề đơn giản. Mọi người đột nhiên lao vào cậu, hoặc bất ngờ di chuyển làm cậu mất thăng bằng. Không lẽ, những cú tắc bóng với nhịp điệu khó lường, cách phản ứng khi mất thăng bằng, đây là một bài tập tùy chỉnh hoàn hảo cho mình. Jun mỉm cười, ánh mắt rực lửa. Cậu siết chặt nắm đấm. Mình nhất định phải thành thục bài tập dê bóng này. Và rồi, mình sẽ nhắm đến một mục tiêu còn cao hơn nữa. Đêm đó, Jun nằm vật ra giường, kiệt sức. Lịch tập của cậu bây giờ dày đặc, sáng tập dê bóng, trưa tập cá nhân, tối tập sút. Chết mất thôi. Bỗng, chiếc điện thoại nắp gập trong túi rung lên. Người đại diện Kim Ji Ho. Vâng, tôi nghe đây, Jun mệt mỏi trả lời. Xong Jun, bây giờ có tiện nói chuyện không? Vâng, có chuyện gì vậy ạ? Tôi sẽ vào thẳng vấn đề vì chắc cậu đang mệt. Công ty đại diện của chúng ta vừa nhận được một cuộc gọi. Jun thầm nghĩ, mới một trận mà đã có người gọi ư, chắc là một câu lạc bộ hạng B hoặc C thôi. Cậu hỏi, ai đã liên lạc với cô vậy? Một câu lạc bộ từ Anh. Jun bật dậy. Anh? Cậu không thể tin được.
Em mới đá một trận mà đã có người từ Anh liên lạc ư? Cậu lắp bắp, là đội ở giải hạng 3 à? Không, vậy, hạng 2. Không, giọng Kim Ji-ho vang lên đầy tự tin, một câu lạc bộ ở giải đấu cao nhất, Premier League. Jun sững sờ, làm rơi cả chiếc điện thoại. Cậu lắp bắp, Liverpool FC. Trên đầu dây bên kia, giọng nói của Kim Ji-ho vang lên chắc nịch. Một câu lạc bộ ở giải đấu cao nhất, Premier League. Jun sững sờ, chiếc điện thoại nắp gập rơi khỏi tay cậu. Cậu lắp bắp, không dám tin vào tai mình. Liverpool FC. Đúng vậy, câu lạc bộ danh giá đại diện cho Premier League, Liverpool. Chỉ sau một trận đấu, tiến độ này có hơi nhanh quá không? Jun vội vã nhặt điện thoại lên. Điều khoản hợp đồng cũng được gửi đến luôn rồi ạ? À, Kim Ji-ho đáp, vẫn chưa phải là một lời đề nghị chính thức đâu. Jun ngớ người. Dạ, như tôi đã đề cập trước đây, họ chỉ mới hỏi về lai lịch của cậu thôi. Xong. Cô giải thích thêm, với những câu lạc bộ lớn như Liverpool, có rất nhiều bước cần phải trải qua trước khi đưa ra một lời đề nghị chính thức. Trước khi trải qua tất cả các bước đó, cậu có thể coi như họ đang đánh dấu cậu trước. Nói nôm na là, chúng tôi đã chấm cậu rồi, đừng đi đâu cả và hãy chờ đợi, đúng không ạ? Nói chính xác hơn thì họ mới chỉ đang thể hiện sự quan tâm thôi. Có rất nhiều trường hợp không đi xa hơn được giai đoạn này. Hóa ra là mừng hụt. Jun ngả người xuống giường, có chút thất vọng. Nhưng rồi cậu nhanh chóng lấy lại tinh thần. Em sẽ nỗ lực hơn nữa. Đừng quá sức, Ji-ho khuyên nhủ, nếu cậu cứ duy trì phong độ hiện tại, họ chắc chắn sẽ liên lạc lại. Cô cúp máy. Jun nằm trên giường, nhìn lên trần nhà. Chỉ cần duy trì phong độ hiện tại ư? Cậu nhớ lại những đối thủ sừng sỏ mình đã đối mặt. Không, như vậy là không đủ. Xin lỗi, người đại diện Kim Ji-ho. Có lẽ em sẽ phải thúc đẩy bản thân hơn một chút nữa. Cậu bật dậy, bước ra ngoài trong đêm, tiếp tục bài tập của mình. Và rồi, ngày thi đấu tiếp theo cũng đến. Trận đấu thứ 2 của bảng C, Hàn Quốc đối đầu Senegal. Sau khi gây chấn động thế giới bằng việc đánh bại Đức, giờ là lúc để Hàn Quốc duy trì đà chiến thắng. Đội hình ra sân của Hàn Quốc vẫn là sơ đồ 4-2-3-1 quen thuộc, với Son Heung-min chơi cao nhất trên hàng công, được hỗ trợ bởi Moon Jong-won và Min Seo-kyun ở hai cánh. Jun cùng với nhạc trưởng Lee Jong-seok và Seong Jung-gu tạo thành bộ ba tiền vệ trung tâm. Đối thủ của họ hôm nay, Senegal, nổi tiếng với nền tảng thể lực và tốc độ vượt trội, ra sân với sơ đồ ba tiền đạo đầy mạnh mẽ. Hàn Quốc, với tinh thần chiến đấu sắt đá, Senegal, biểu tượng của sức mạnh và tốc độ, cuộc đối đầu của niềm tự hào châu Á và châu Phi, bắt đầu. Trên khán đài, các tuyển trạch viên lại một lần nữa có mặt đông đủ. Dean Rivers, gã tuyển trạch viên của Seoul FC, lại đang ngáp ngắn ngáp dài. Trận đấu hôm nay có vẻ cũng đáng xem đấy. Người đồng nghiệp của ông ta, Mark Nicol, nhận xét. Lần này có vẻ nhiều người quan sát hơn nhỉ, chắc là vì Hàn Quốc đã thắng Đức. Dean đáp, tay vẫn không rời chai rượu. Này Mark, ông nghĩ sao? Ông nghĩ hôm nay xong cũng sẽ tạo ra điều kỳ diệu chứ? Mark Nicol trầm ngâm. Trận thắng Đức được giới tuyển trạch gọi là một phép màu. Liệu đó là may mắn hay thực lực? Hãy cùng xem. Xong. Hãy cho chúng tôi thấy, Hàn Quốc không còn là một đội tuyển kỳ diệu, họ đã đạt đến đẳng cấp của những gã khổng lồ. Dưới sân, Jun đang phải đối mặt với một thử thách thực sự. Cậu bị một tiền vệ của Senegal, Papis, theo kèm như hình với bóng. Papis tự tin nghĩ thầm, đúng như dự đoán, một khi bị cắt đứt các đường truyền, chúng chẳng có gì đáng sợ cả, hắn đang chặn đường truyền trước cả khi nó đến được chân mình. Jun nhận ra ngay lập tức, đây là chiến thuật mà Nhật Bản đã dùng để khắc chế Satogen, có vẻ như họ đã chuẩn bị một chiến lược đối phó với mình, nhưng họ đã chọn sai mục tiêu rồi. Cậu đột ngột tăng tốc, Papis cũng gầm lên, mày nghĩ có thể thoát được à, tao sẽ bám theo mày bao nhiêu lần tùy thích, mày sẽ không làm được trò trống gì trong trận này đâu. Trận đấu đã trôi qua phút 67, tỷ số vẫn là 0-0. Papis thở hổn hển. Chết tiệt, thằng này không biết mệt à. Cậu ta đã thấm mệt. Jun nhận ra giới hạn của đối thủ. Đã đến lúc kết thúc rồi, cậu thực hiện một pha bứt tốc ngoạn mục, bỏ lại Papis phía sau. À, mình không thể chịu nổi nữa rồi. Trên khán đài, một tuyển trạch viên chán nản đứng dậy. Tôi nghe nói có một tiền vệ triển vọng từ Hàn Quốc nên đã bỏ hết các trận khác để đến đây, nhưng cậu ta chỉ là một tiền vệ box to box tiêu chuẩn, thật lãng phí thời gian. Tôi nên đi xem trận tiếp theo TH, bỗng ông ta sững lại. Song Jun, cậu ta đã vượt qua hàng phòng ngự. Jun dốc bóng thẳng vào trung lộ, một cầu thủ Senegal lao đến truy cản. Jun, Lee Jong-seok hét lên. Jun không cần nhìn, cậu tung ra một đường chuyền má ngoài điệu nghệ, một cột sáng hoàng kim lóe lên. Bóng bay đến đúng vị trí của Lee Jong-seok, anh không bỏ lỡ cơ hội, tung ra một cú sút xa như trái phá, trái bóng bay như một quả cầu lửa, găm thẳng vào góc lưới, vung u. Các tuyển trạch viên trên khán đài đứng bật dậy. Đường chuyền kiểu gì thế kia, một tiền vệ box to box mà cũng có thể tung ra những đường chuyền chết người ư? Liên lạc với câu lạc bộ ngay lập tức. Dean Rivers cũng phải thừa nhận, đó là một đường chuyền điên rồ. Cứ như thể cậu ta thấy chính xác nơi khung thành sẽ mở ra vậy. Mark Nicol chỉ im lặng. Anh biết rằng
chiến thắng của Hàn Quốc trước Đức không phải là may mắn. Tuýt tuýt tuýt, tiếng còi mãn cuộc vang lên, Hàn Quốc đánh bại Senegal với tỷ số 1-0. Sau Đức, họ tiếp tục hạ gục một đối thủ sừng sỏ khác với 2 trận toàn thắng, điều đó có nghĩa là tấm vé vào vòng 16 đội đã chắc chắn nằm trong tay. Tại Seoul, trong văn phòng của Kim Ji-ho, tiếng chuông báo email vang lên liên tục, ding, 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 hộp thư của cô đã ngập tràn những lời đề nghị và hỏi thăm. Chiến công của Jujun đã thực sự tạo nên một cơn địa chấn. Trong khu chợ ồn ào tại Nigeria, Jujun đang miệt mài với bài tập dê bóng. Cậu luôn lách qua dòng người, cố gắng giữ thăng bằng và kiểm soát trái bóng. Bỗng, một bóng người quen thuộc xuất hiện. Jujun, đó là huấn luyện viên Lee Jung-won. Thầy, Jujun ngạc nhiên. Huấn luyện viên Lee nhìn lịch trình tập luyện điên cuồng của cậu và không khỏi lo lắng. Dê bóng với Seokyeon, tập đồng đội, rồi tập cá nhân, sau đó còn tập sút với Hyung Min vào buổi tối nữa. Ông đưa cho Jujun một xiên thịt nướng. Cậu sẽ tự vắt kiệt sức mình mất. Cứ từ từ, điều chỉnh nhịp độ đi. Vâng, em sẽ tập luyện chừng nào không gây ảnh hưởng đến đội, Jujun đáp, nhưng trong lòng cậu hiểu rõ, cậu không thể dừng lại. Mà thầy ra chợ có việc gì ạ? Huấn luyện viên Lee nhìn cậu, ánh mắt trở nên nghiêm túc hơn. Jujun, cách đây không lâu, tôi đã hỏi cậu về tương lai, đúng không? Jujun nhớ lại cuộc nói chuyện trong giải Sendai Cup. Vâng, em đã nói em muốn trở thành cầu thủ chuyên nghiệp. Thực ra, huấn luyện viên Lee tiếp lời, một tuyển trạch viên của Liverpool đã đến gặp tôi. Họ muốn biết về cậu. Jujun sững sờ. Tuyển trạch viên của Liverpool ạ, về em. Các tuyển trạch viên thỉnh thoảng sẽ nói chuyện trực tiếp với huấn luyện viên để tìm hiểu về các tài năng triển vọng. Đó là cách nhanh nhất. Nói thẳng ra nhé, Jujun, huấn luyện viên Lee tiếp tục, tôi không muốn cậu đến Liverpool. Jujun chết lặng. Cậu biết chính xác lý do huấn luyện viên nói vậy. Steven Gerrard, ngôi sao hiện tại của Liverpool, một huyền thoại với bộ kỹ năng lục giác hoàn hảo. Anh ta chơi ở đúng vị trí của Jujun và vẫn còn đủ trẻ để thi đấu đỉnh cao ít nhất 5 năm nữa. Nói cách khác, Jujun sẽ không có cơ hội ra sân. Thầy nghĩ rằng em sẽ không thể cạnh tranh vị trí đá chính, Jujun nói. Thành thật mà nói, đúng vậy. Huấn luyện viên Lee thừa nhận Liverpool là một cơ hội tuyệt vời. Nhưng xét đến kỹ năng và tình hình của cậu, tôi không chắc đó là lựa chọn tốt nhất. Sẽ mất khá nhiều thời gian để trở thành một cầu thủ đá chính thường xuyên và cậu sẽ phải cân nhắc việc chuyển đổi vị trí. Cậu có nghĩ đến đội nào khác không? Một đội khác ư? Jujun thầm nghĩ. Thực ra, cháu có một tiêu chuẩn cho loại đội bóng mà cháu muốn đến. Một câu lạc bộ như Manchester City. Nói cách khác, một đội bóng đang bị đánh giá thấp nhưng sẽ bùng nổ mạnh mẽ trong tương lai gần. Ở đó, cậu sẽ có nhiều cơ hội để học hỏi khi các cầu thủ hàng đầu bắt đầu gia nhập. Nhưng, mình không thể giải thích tất cả những điều này. Mình không thể nói với họ rằng mình biết trước tương lai. Huấn luyện viên Lee bất ngờ lên tiếng, Jujun, thực ra ngoài Liverpool, một đội bóng từ giải Pháp cũng đã liên lạc. Jujun giật mình. Một đội bóng Pháp ạ, chờ đã, không lẽ? Đó là một đội có tên là Paris Saint-Germain. Trúng phóc, Jujun như muốn nhảy cẫng lên. Paris Saint-Germain, bây giờ họ đang yếu, nhưng trong vài năm nữa, những khoản đầu tư khổng lồ sẽ biến họ thành một thế lực. Những siêu sao như Zlatan sẽ gia nhập, đây chính là cơ hội. Thầy ơi, em vào trong trước được không ạ? Ồ, được thôi. Hẹn gặp cậu ở ký túc xá, cảm ơn thầy. Jujun vội vã chạy đi, để lại huấn luyện viên Lee ngơ ngác, thằng nhóc này, nó thích họ à? Jujun vừa chạy vừa suy tính. Saint-Germain, họ chắc chắn sẽ trở thành một câu lạc bộ lớn trong tương lai. Nhưng sự trỗi dậy của họ chậm hơn Man City 1 đến 2 năm. Đối với mình bây giờ, thời gian còn quý hơn vàng. PSG hiện tại không phải là lựa chọn tốt nhất. Cậu lấy điện thoại ra. Tuy nhiên, mình không thể để cơ hội này trôi qua dễ dàng được. Đêm đó, tại văn phòng ở Seoul, Kim Ji-ho đang chuẩn bị ăn tối thì chuông điện thoại reo. Alo, Kim Ji-ho đây. Jujun, có chuyện gì vậy? Jujun đi thẳng vào vấn đề, chị đại diện, chị đã nhận được tin từ Paris Saint-Germain, đúng không? Ji-ho ngạc nhiên. Làm sao cậu biết? Thực ra gần đây cũng có vài đội khác liên lạc nữa. Tôi định ngày mai sẽ cập nhật cho cậu toàn bộ thông tin. Em nghe từ thầy huấn luyện viên. Vậy Paris đã gửi lời đề nghị chính thức chưa ạ? Chưa, Ji-ho đáp, nhưng họ hỏi nhiều hơn Liverpool rất nhiều. Họ cũng nói sẽ sớm liên lạc lại, vậy là hợp đồng có thể sẽ sớm đến tay đúng không ạ? Jujun hỏi dồn. Thường thì không nhanh vậy đâu, nhưng có thể yêu cầu một hợp đồng tạm thời. Có một điều khoản đặc biệt em muốn có trong hợp đồng tạm thời đó, là gì vậy? Jujun hít một hơi thật sâu. Điều khoản, đảm bảo thời gian thi đấu. Kim Ji-ho ở đầu dây bên kia sững sờ. Đảm bảo thời gian thi đấu, cho một cầu thủ trẻ chưa có kinh nghiệm, yêu cầu này thật sự quá táo bạo. Hiểu rồi, Ji-ho đáp, giọng đầy chuyên nghiệp, tôi sẽ yêu cầu điều khoản thời gian thi đấu cùng với lời đề nghị. Cảm ơn chị, vậy thôi ạ. Jujun cúp máy, một nụ cười tự tin nở trên môi. Điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu, không có gì quý giá hơn cho một tài năng trẻ để xây dựng sự nghiệp. Nhưng không phải ai cũng có được đặc quyền đó. Chỉ những tài năng đã được kiểm chứng mới có cơ hội.
Jujun cởi áo. Tôi đã yêu cầu điều khoản đó từ Paris. Cậu biết, Paris là một câu lạc bộ ngang tầm với Man City, lựa chọn hàng đầu của cậu. Việc thăm dò này chắc chắn là xứng đáng. Nếu Paris đảm bảo thời gian thi đấu cho mình có thể yêu cầu điều tương tự từ một đội như Man City. Cậu thầm nghĩ, được rồi, tất cả những gì mình cần làm bây giờ là chờ đợi. Trong khi đó, tại sân nhà của Paris Saint-Germain, một tuyển trạch viên cấp cao đang báo cáo một điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu. Hử? Ông ta cười lớn, thật táo bạo. Ông ta nheo mắt, một nụ cười thích thú hiện lên. Cái này, ta vừa tìm thấy một người mà ta thực sự muốn có. Sân vận động Ennam đi lại một lần nữa sôi sục trong tiếng hò reo. Trận đấu cuối cùng của vòng bảng, Hàn Quốc đối đầu với Argentina. R.I. Nabila, tiền vệ của Argentina, đang dốc bóng tốc độ. Nhưng Yang Juchan, cầu thủ thay thế Jujun ở vị trí tiền vệ, đang bám theo quyết liệt. Chặn hắn lại, mày định đi đâu? Nhưng Nabila quá nhanh, quá khéo léo. Juchan bị bỏ lại phía sau. Từ ngoài đường biên, huấn luyện viên Lee Jung-won trao mày lo lắng. Thành thật mà nói, người mà ông lo lắng nhất lúc này chính là Song Ju-jun. Và trên băng ghế dự bị, Ju-jun cũng nhận ra điều tương tự. Cậu đang quan sát trận đấu với một tâm trạng phức tạp. Vì đã chắc suất vào vòng 16 đội, huấn luyện viên đã quyết định cho đội hình 2 ra sân để giữ sức cho các trụ cột. Và kết quả là một thảm họa. Dù biết Argentina rất mạnh, nhưng 3-0 ngay trong hiệp 1, hàng phòng ngự của đội hình 2 thực sự có vấn đề. Nhưng Ju-jun biết, vấn đề lớn hơn không nằm ở hàng phòng ngự, mà là hàng công hoàn toàn tê liệt. Người đang chơi ở vị trí của cậu lúc này là Yang Juchan. Cậu ta là một cầu thủ giỏi, nhưng lại không phải là người có khả năng đọc không gian tốt. Cậu ta không thể phân phối bóng một cách hợp lý. Kết quả là bóng cứ luẩn quẩn ở hàng phòng ngự mà không thể nào triển khai lên phía trên. Khi một nhạc trưởng sụp đổ, cả dàn nhạc sẽ lạc nhịp. Nhìn cảnh này, Ju-jun càng nhận ra vị trí của mình ảnh hưởng đến toàn đội như thế nào. Từ bây giờ, mình phải chơi nỗ lực hơn nữa. Tuýt, tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên. Tỷ số chung cuộc, Argentina 4, Hàn Quốc 0. Và thế là, vòng bảng kết thúc. Trong phòng thay đồ, huấn luyện viên Lee Jung-won tập hợp toàn đội. Trước hết, chúc mừng tất cả vì đã đứng đầu bảng. Gohu. Lần đầu tiên chúng ta đứng đầu bảng mà không cần phải tính toán ngu ngốc gì cả, các cầu thủ reo hò. Và tiếp theo, đối thủ ở vòng 16 đội mà tất cả các cậu đang tò mò, mọi người tự tin chứ? Tất nhiên rồi thầy, cứ tin ở bọn em, giấc mơ bán kết đang ở ngay trước mắt rồi. Huấn luyện viên Lee mỉm cười, lật tờ giấy ra. Trên đó là lá cờ của anh, nụ cười trên môi các cầu thủ lập tức đóng băng. Anh á, thật luôn, thầy ơi, đổi bảng được không ạ? Ha, Ju-jun chỉ biết ôm đầu cười khổ. Điên thật rồi. Anh, một quốc gia coi bóng đá là tôn giáo, được mệnh danh là quê hương của môn thể thao vua. Họ sản sinh ra những cầu thủ vĩ đại thông qua một hệ thống đào tạo trẻ xuất sắc. Và người đáng gờm nhất chính là cầu thủ đã thống trị sân khấu thế giới cho đến tận khi Ju-jun chết vào năm 2023, Harry Kane. Nhưng, Ju-jun nheo mắt nhìn vào danh sách thi đấu. Tại sao Harry Kane lại không có tên trong danh sách? À vâng, một chút thông tin cho các bạn, Harry Kane trong thực tế không tham gia World Cup U17. Có vẻ tác giả cũng biết điều đó. Nhưng dù không có Harry Kane, đội hình này vẫn mạnh đến mức đáng sợ. Làm thế nào để xuyên thủng nó đây? Bỗng, mắt cậu sáng lên khi nhìn vào một cái tên khác. Gã này, có lẽ, có thể làm được. Cậu nhớ lại những buổi tập đặc biệt với Son Hye-min. Ju-jun đang tập sút phạt. Được rồi, bóng cong rồi. Đúng là có tiến bộ một chút, Hye-min nhận xét. Gì, bị ốm à, tự nhiên khen tao thế. Thằng nhóc chết tiệt này, khen một câu là lại cằn nhằn. Hye-min chỉ ra, vẫn còn yếu lắm, bóng chưa đủ cong đâu. Là do mày không dồn đủ lực vào cổ chân đấy. Thử lại đi. Tao đang dồn hết sức rồi mà. Ju-jun nghiến răng. Hye-min, trong vai một ông thầy khó tính, liên tục la mắng. Lại nữa, chân trụ của mày đang run kìa, cong hơn nữa, lần nữa. Đó là một buổi tập địa ngục. Ju-jun đã phải lặp đi lặp lại hàng trăm, hàng ngàn lần, cho đến khi cơ thể rã rời. Ga, ngay cả khi mình tập luyện nghiêm túc, nó vẫn khó thế này cơ mà. Cái thằng quái vật kia làm thế quái nào mà thực hiện được nó trong mỗi trận đấu cơ chứ? Cuối cùng, khi Ju-jun đã kiệt sức, Hye-min mới chịu dừng lại. Hôm nay đến đây thôi, tao gục đây, mày đang nhai cái gì đấy? Chưa đủ đâu, đi ăn thôi. Hye-min, tao có chuyện muốn nói. Chuyện gì? Nói nhanh lên, tao đói. Ju-jun nghiêm túc về trận đấu với anh. Và rồi, ngày quyết định cũng đến. Xin chào tất cả mọi người, trận đấu lớn cuối cùng cũng bắt đầu, cả thế giới đang dõi theo, Anh Quốc đối đầu Hàn Quốc. Ju-jun siết chặt nắm đấm. Hôm nay, trận đấu với Anh quan trọng hơn bất kỳ trận nào khác. Premier League, giải đấu hàng đầu nước Anh, đương nhiên có số lượng cầu thủ Anh đông nhất. Điều đó có nghĩa là tất cả các tuyển trạch viên từ những câu lạc bộ lớn nhất sẽ có mặt để theo dõi những tài năng trẻ của họ. Hôm nay, mình phải chiếm được trái tim của các tuyển trạch viên.
Trên khán đài, các tuyển trạch viên đang bàn tán. Cậu nghĩ ai sẽ thắng trận này? Tôi sẽ đặt cược vào anh. Matt Nicol từ Liverpool cũng có mặt. Cậu háo hức muốn ký với Song của Hàn Quốc, nhưng giờ lại chọn anh à? Dean Rivers từ Selly FC cười khẩy. Ngay cả với Song, trận này cũng không dễ dàng đâu. Đặc biệt là ánh mắt các tuyển trạch viên đổ dồn về một cầu thủ. Số 35, Bogarts. Sân vận động Ennamdi như muốn nổ tung. Trận đấu vòng 16 đội giữa Hàn Quốc và Anh đang diễn ra cực kỳ căng thẳng. Hàn Quốc, đội bóng đầy nhiệt huyết và quyết tâm, đối đầu với Anh, một thế lực giàu truyền thống và kinh nghiệm. Trên sân, Son Hye-min đang bị kèm chặt. Cậu than thầm, chẳng có chỗ nào để nhận bóng cả. Ri Nabila, tiền vệ của Hàn Quốc, quyết định tự mình đột phá. Cậu lao vào khoảng trống, gào lên, vậy thì để tôi nhận bóng. Nhưng ngay lập tức, một cầu thủ Anh lao đến, áp sát quyết liệt. Tao sẽ bám dính lấy mày. Bắt được mày rồi. Cầu thủ Anh thực hiện một cú xoạc bóng, nhưng Nabila đã nhanh hơn một nhịp, cậu thực hiện một động tác giả và thoát đi. Pha di chuyển không bóng của cậu ta thật sự rất tốt. Nabila hét lớn, chuyển. Một đường chuyển được tung ra cho Jerry Bogarts, nhưng song Jujun đã di chuyển để cắt bóng. Mình phải áp sát trước khi hắn nhận được bóng. Jujun lao tới, nhưng Bogarts đã thực hiện một đường truyền một chạm hoàn hảo, một pha phối hợp quá nhanh. Bogarts, Jerry Bogarts, một cầu thủ sở hữu khả năng di chuyển không bóng xuất sắc, lực cổ chân mạnh mẽ, tạo ra những cú sút xa và những pha đi bóng đầy uy lực. Nhưng vũ khí lớn nhất của gã này là tầm nhìn bao quát và những đường truyền một chạm sắc như dao cạo. Bóng đến chân Oliver và không một chút chần chừ, anh ta tung ra một cú sút xa, bùm, trái bóng găm thẳng vào cột dọc, quá đáng tiếc, Jujun thở phào nhẹ nhõm. Chết tiệt, bóng cứ luẩn quẩn trong hàng phòng ngự. Đây giống hệt như thế trận mà đội hình 2 đã phải chịu đựng trước Argentina. Mình phải phá vỡ thế bế tắc này từ hàng tiền vệ. Jujun quyết định dâng cao. Cậu hét lên, đến đây. Cậu kích hoạt vùng đỏ. Hai cầu thủ Anh ập vào từ hai phía. Bài tập đặc biệt đó thực sự có hiệu quả không? Jujun nhắm mắt lại. Cùng lúc, hai cú tắc bóng lao đến. Nhưng Jujun đã lách qua cả hai một cách dễ dàng. Mình làm được rồi. Bằng cách né đòn trong gang tấc, cậu đã tạo ra một khoảng trống nhỏ để thở. Junggu. Một đường truyền được tung ra. Hay lắm, Song Jujun. Cuộc tấn công của Hàn Quốc bắt đầu từ đường truyền của Jujun. Trên khán đài, các tuyển trạch viên bắt đầu xôn xao. Chất lượng của trận đấu này có vẻ đã được định đoạt rồi. Chênh lệch trình độ quá lớn. Một người nói, sau cùng thì Hàn Quốc cũng chẳng có cầu thủ nào ra hồn cả. Giám đốc học viện Manchester United, Gary X, cũng có mặt. Anh ta nói với cấp dưới của mình, cứ coi như một chuyến đi nghỉ dưỡng đi, nhân tiện, Gary, sao chúng ta không vào phòng VIP xem cho thoải mái? Gary X lắc đầu. Cậu làm việc ở câu lạc bộ bao lâu rồi? Dạ, được nửa năm rồi ạ, để tôi cho cậu một lời khuyên. Những cầu thủ tài năng có thể được nhìn thấy ngay cả trên giấy tờ. Nhưng những cầu thủ thực thụ, những người có thể thay đổi tương lai, chỉ bộc lộ bản thân giữa mồ hôi và tiếng hò reo. Cái không khí nóng bỏng đó, đôi mắt run rẩy đó, ngã rẽ giữa bỏ cuộc và chiến đấu, cậu không bao giờ có thể thấy những điều đó sau một tấm kính cửa sổ. Người có thể nắm bắt được khoảnh khắc đó mới trở thành một tuyển trạch viên hạng nhất. Trở lại sân cỏ, Jujun đang nói chuyện với Son Hye-min, nhớ lại cuộc thảo luận của họ trước trận đấu. Hye-min, em có chuyện muốn nói về trận đấu với anh, khi em ra tín hiệu, anh hãy chạy ra sau lưng cầu thủ này. Jujun chỉ vào sơ đồ chiến thuật. Chạy ra sau gã này á, dễ thôi, cứ tin ở anh mày, Hye-min đã đáp lại đầy tự tin. Tin cái mông tao ấy, Hye-min bây giờ đang nghĩ thầm. Đối thủ mà Jujun chỉ định là Harry Maguire, một trung vệ cao to như hộ pháp, làm thế quái nào mà tao vượt qua được cái thân hình đồ sộ này cơ chứ. Nhưng rồi, tín hiệu được đưa ra. Jujun, bắt, Hye-min hét lên, dù biết rằng ở khoảng cách này, cậu sẽ bị bắt kịp ngay lập tức. Nhưng, mình phải chạy ngay bây giờ để khớp với thời điểm chuyền bóng của Jujun. Chết tiệt, kệ xác nó. Cậu nhắm mắt, dồn hết sức lực mà chạy. Tao đang chạy đây, chỉ tin vào mày thôi đấy, Jujun. Harry Maguire ngay lập tức bám theo Son Hye-min. Nhưng đó chính là điều Jujun mong đợi. Cậu biết rõ điểm yếu chí mạng của Maguire vào năm 2023, không gian phía sau lưng và tốc độ chậm chạp. Harry bị bỏ lại phía sau, anh ta không thể ngăn cản Son Hye-min. Son Hye-min cứ thế mà sút, và Hye-min đã không bỏ lỡ cơ hội. Cậu tung ra một cú sút xa bằng chân phải đầy uy lực, bùm, trái bóng như một quả tên lửa, xé toạc mảnh lưới của đội tuyển Anh. Vung u, Hàn Quốc vươn lên dẫn trước 1-0, toàn đội lao vào ăn mừng. Hye-min hét lên, thằng khốn Song Jujun, hắn biết tất cả mọi thứ, cái gã to xác kia không thể nào theo kịp tao được. Jujun chỉ cười, he he, chiến thuật này là từ cái đầu của anh mày mà ra cả đấy. Trên khán đài, Gary X đứng bật dậy. Cú sút của Son rất tuyệt, nhưng đường chuyền của Song mới là khởi đầu. Một đường chuyền thẳng, dứt khoát như thể bàn thắng đã được đảm bảo. Anh ta quay sang cấp dưới. Này, gọi điện ngay đi. Vâng.
Tôi cần phải nói chuyện trực tiếp với huấn luyện viên Alex Ferguson. Có một cầu thủ chúng ta tuyệt đối phải ký hợp đồng. Trên sân vận động Nnamdi, bảng tỷ số hiện lên con số 87-0. Anh không, Hàn Quốc 1. Chỉ còn vài phút nữa là kết thúc trận đấu, nhưng không khí vẫn căng như dây đàn. Jujun có bóng, cậu dốc bóng dọc biên với tốc độ kinh hoàng. World Cup U17, sân khấu lớn nhất dành cho các tài năng trẻ, nơi thu hút ánh mắt của các tuyển trạch viên từ khắp nơi trên thế giới. Đây chính là sân khấu có thể thay đổi cuộc đời của một cầu thủ, và vì thế, không ai có thể lơ là. Đặc biệt là với đội tuyển Anh, quê hương của bóng đá. Trong từ điển của họ, không có khái niệm trận đấu có thể thua. Để thủng lưới một bàn cũng giống như làm tổn hại đến lòng tự tôn dân tộc. Họ chiến đấu, mang trên vai cả lịch sử bóng đá của một quốc gia. Đó là lý do tại sao, sau khi bị thủng lưới, hàng công của Anh càng trở nên sắc bén hơn bao giờ hết. Họ dâng cao toàn bộ đội hình, kể cả hàng phòng ngự, để tìm kiếm bàn gỡ. Chết tiệt, vốn đã là một đội mạnh, giờ họ còn tràn lên như ong vỡ tổ thế này ư? Áp lực mà Hàn Quốc phải chịu đựng trong suốt trận đấu là không đùa được đâu. Jujun hét lớn, lùi về, lùi về. Cậu biết rằng, nếu để mất khu trung tuyến, khu vực gần vòng cấm sẽ trở nên cực kỳ nguy hiểm. Bằng cách nào đó, phải chặn đứng bọn họ. Một cầu thủ Anh đã áp sát. Jujun tặc lưỡi. Bọn họ đã xuống sâu đến thế này rồi ư? Cậu chuyền bóng đi, nhưng đối thủ đã ngay lập tức ập vào. Jujun nhận ra ý đồ của đối phương, những nơi mình không thể truyền tới là. Cậu hét lên, điều phối hàng phòng ngự. Lee Jong Seok, chạy đi. Mình sẽ chặn họ bằng cách sử dụng đồng đội. Kim Min Seung, đừng đứng đó nữa, di chuyển đi. Son Hye-yong Min, chưa phải lúc dâng cao đâu, lùi về. Thời gian trôi qua từng giây. 92 phút, tim của Jujun như muốn nổ tung. Ở kiếp trước, Hàn Quốc cũng đã vào đến tứ kết. Nhưng nếu lần này, ngay cả khi có mình trong đội hình mà lại dừng bước ở vòng 16 đội, thì còn mặt mũi nào nữa. Cậu nghiến răng, chịu đựng đi, cố lên, song Jujun, bất kể thế nào, chúng ta nhất định phải vào tứ kết. Cậu tung ra một cú chuyền cuối cùng. Bình luận viên hét lên, song Jujun nhận được bóng, nhưng cậu ấy trông hoàn toàn kiệt sức. Các cầu thủ Anh cũng nhận ra điều đó. Ngay bây giờ, lên đi. Hai cầu thủ Anh ập vào Jujun từ hai phía. Nhưng Jujun đã chờ đợi khoảnh khắc này, cậu dùng gót chân, thực hiện một cú giật bóng kỹ thuật, loại bỏ cả hai cầu thủ Anh trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người trên khán đài. Các tuyển trạch viên của Chelsea FC và Manchester United đều đứng bật dậy. Tuýt, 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 trọng tài thổi hồi còi kết thúc trận đấu. Hàn Quốc đánh bại cường quốc Anh với tỷ số 1-0, Jujun ngửa cổ lên trời, thở dốc. Cậu đã kiệt sức, cả người run rẩy, đôi chân như muốn khuỵu xuống. Các đồng đội lao tới, ôm chầm lấy cậu. Giờ chúng ta làm gì đây? Toàn đội ăn mừng trong sung sướng. What à? Hàn Quốc hạ gục Anh, ngay cả quê hương của bóng đá cũng đã gục ngã. Trên khán đài, các phóng viên như phát điên. Thấy chưa, tôi đã nói là tôi làm được mà. Đây là một tin sốt dẻo, tin trang nhất. Huấn luyện viên Lee Jung Won tự hào, con mắt của mình đã không nhìn lầm. Jujun bật khóc. Tứ kết, cậu không thể tin được, đánh bại cả đội tuyển Anh, chỉ cần thêm 3 lần nữa, 3 trận thắng nữa thôi, và chúng ta sẽ là nhà vô địch U17. Sáng hôm sau, Jujun tỉnh dậy trên giường, toàn thân đau nhức. Hôm qua mình đã quá sức rồi, không có chỗ nào trên người mà không đau cả. Bỗng, chiếc điện thoại đang sạc của cậu rung lên. Vâng, xong Jujun đây ạ. Cậu xong, chúng tôi đã nhận được phản hồi từ Paris. Giọng Kim Ji-ho vang lên. Về điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu ư? Đúng vậy, họ đã chấp nhận một phần. Khi cậu xong tròn 18 tuổi, họ sẽ bắt buộc đảm bảo cho cậu ra sân trong 5 trận, với ít nhất 30 phút mỗi trận. Jujun thầm nghĩ, không tệ. Giới hạn 18 tuổi có lẽ là vì mình vẫn đang trong giai đoạn phát triển. Vậy thì mình có thể thử đưa ra yêu cầu tương tự với những nơi khác. Và còn một điều nữa. Ji-ho nói thêm, lối chơi của cậu xong đã trở thành một chủ đề nóng ở trong nước. Có khá nhiều bài báo viết về cậu đấy. Bài báo ư, dù là thắng Anh, nhưng tỷ số chỉ là 1-0 thôi mà. Có vẻ như pha xử lý bóng cuối cùng của cậu đã để lại ấn tượng mạnh mẽ cho người hâm mộ. Tinh thần chiến đấu và khả năng kiểm soát bóng của cậu xong thật xuất sắc. Ngay cả tôi khi xem cũng phải ngưỡng mộ. Cảm ơn chị đã báo tin tốt. Jujun cúp máy, mỉm cười. Trở thành một chủ đề nóng cũng vui đấy chứ. Người hâm mộ là sức mạnh của một cầu thủ. Trong một thế giới mà danh tiếng được quy đổi thành tiền bạc và biến thành tiền lương, đây đúng là một món hời bất ngờ. Nếu là loại danh tiếng này, mình có thể chấp nhận bao nhiêu cũng được. Đến đây nào, thêm danh tiếng nữa đi. Jujun đang mải mê tận hưởng cảm giác nổi tiếng thì một người đàn ông lạ mặt chặn cậu lại ở hành lang khách sạn. Song Jujun, là cậu đúng không? Cậu định đi đâu vậy? Hả? Tới nhà hàng. Jujun ngơ ngác. Ai đây? Cả khách sạn này đã được đội của chúng tôi thuê chọn rồi mà. Tôi đến từ TBM, xin hãy cho chúng tôi một cuộc phỏng vấn ngắn. Gã phóng viên tóm lấy tay Jujun. Nhưng bảo vệ đã kịp thời can thiệp. Thưa ông không được phép vào đây. Chỉ 5 phút thôi. Hả?
Jujun bực bội, mới nổi tiếng một chút mà đủ loại người kỳ lạ đã bám theo mình rồi. Từ giờ trở đi, mình phải cứng rắn về chuyện này. Cậu bước vào nhà ăn, lấy một khay cơm. Cơm ở đây ngon đến mức cậu chẳng còn nhớ cơm mẹ nấu nữa. Đồ ăn khá ngon đấy, cậu xong. Một giọng nói vang lên. Jujun quay lại. Chúng ta có thể nói chuyện một lát được không? Sẽ nhanh thôi. Jujun nhận ra người đàn ông lạ mặt. Xin hãy rời đi. Phỏng vấn thì ra khu vực hỗn hợp. Đừng lo, tôi đã được sự cho phép của giám đốc Lee Jung-wan. Gã đàn ông chìa ra một tấm thẻ. Jujun gằn giọng, đừng nói dối và biến đi trước khi tôi gọi bảo vệ. Cái gì? Gã đàn ông ngạc nhiên. Jujun nhìn vào quân hàm trên thẻ. Đó là quân hàm của quân đội. Jujun ngơ ngác. Bảo vệ. Người đàn ông mỉm cười. Tôi là Gary X, giám đốc học viện Manchester United. Jujun sững sờ. Cái gì cơ? Nhân viên bảo vệ vội vàng xác nhận thẻ ra vào của ông ta. Là thật. Xin lỗi ngài. Trong phòng khách của khách sạn, Jujun vẫn chưa hết bàng hoàng. Tôi không ngờ ngài lại đích thân đến tìm tôi. Gary X cười, ha ha, đàn ông phải có gan chứ. Không sao đâu. Jujun hiểu ra, cậu không thể không nghi ngờ. Man U vào năm 2009 là một thế lực thực sự. Ryan Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney, Berbatov, Park Ji-sung và trên hết là Sir Alex Ferguson vĩ đại, một đội hình huyền thoại. Để tôi tự giới thiệu lại, Gary X nói, chìa danh thiếp ra, tôi là Gary X, giám đốc học viện Manchester United. Jujun lúng túng nhận lấy. Ha ha, cậu xong. Cậu có kỹ năng khá đáng nể đấy. Tôi sẽ vào thẳng vấn đề. Chúng tôi dự định sẽ ký hợp đồng với cậu ngay lập tức. Mức lương cơ bản hàng tuần khoảng 4,000 euro. Hợp đồng 5 năm và chúng ta sẽ có một cuộc đàm phán lương riêng hàng năm. Jujun chết lặng. 4.000 euro một tuần, đó là 20 triệu won một tháng. Họ thực sự muốn ký hợp đồng với mình. Nếu là Man U, điều đó sẽ giúp ích rất nhiều cho sự phát triển của mình. Không có lý do gì để từ chối cả. Nhưng có một vấn đề. Ông là giám đốc học viện. Vậy thì, tôi sẽ bắt đầu từ đâu? Đầu tiên, cậu sẽ được xếp vào đội học viện U18. Nếu làm tốt, cậu có thể lên thẳng đội U20 hoặc đội dự bị. Jujun chau mày. Đúng như dự đoán, còn một chặng đường dài để ra mắt chuyên nghiệp. Tôi hiểu vì đây là một câu lạc bộ lớn, nhưng tôi không có ý định dừng lại ở cấp độ tân binh. Cậu nhìn thẳng vào mắt Gary X. Tôi muốn một cơ hội được đảm bảo. Gary X nheo mắt. Một cơ hội được đảm bảo, ý cậu là một điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu. Ông ta bật cười. Một tân binh lại cố gắng thương lượng như thế này. Càng nhìn, tôi càng thích cậu đấy. Jujun hồi hộp hỏi, vậy, có thể làm gì đó được không ạ? Gary X đặt cốc cà phê xuống, đứng dậy. Tôi cho rằng cuộc nói chuyện này kết thúc ở đây. Ngài định đi sao? Điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu cần có sự đồng ý của huấn luyện viên đội 1. Thuyết phục huấn luyện viên Ferguson sẽ mất thời gian, nên tôi cần phải đi ngay. Ông ta quay đi. Tôi sẽ liên lạc lại với cậu thông qua người đại diện. Vâng, cảm ơn ngài. Jujun ngồi lại một mình, trong đầu vẫn còn vang vọng những lời đề nghị. Một lời mời từ mỗi trận đấu. Man U, Liverpool, Paris Saint-Germain, cậu không thể không mong chờ trận đấu tiếp theo. Đối thủ ở tứ kết là Tây Ban Nha. Mắt cậu rực lửa. Mình chắc chắn sẽ tỏa sáng trong trận đấu tới. Và, chúng ta nhất định sẽ thắng. Tây Ban Nha, quê hương của FC Barcelona và Real Madrid. Một quốc gia cạnh tranh sòng phẳng với Premier League để giành vị thế tối cao. Với bất kỳ ai liên quan đến bóng đá vào năm 2009, khi nghĩ đến Tây Ban Nha, chỉ có một từ duy nhất hiện lên trong đầu, tiki-taka. Lối đá kiểm soát bóng bằng những đường chuyền ngắn, duy trì tỷ lệ cầm bóng cao để bóp nghẹt đối thủ, củng cố hàng phòng ngự và tạo ra vô số cơ hội tấn công. Nói cách khác, một chiến thuật công thủ toàn diện. Nhưng dĩ nhiên, tiki-taka không phải là bất khả chiến bại. Jujun đã từng đối đầu với nó. Điểm yếu của nó chính là phòng ngự phản công. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên của Tây Ban Nha, Ricardo Soler, đang quan sát. Đây là lối đá phòng ngự cực đoan. Ông ta nhận ra huấn luyện viên Lee Jung-wan. Ông ta biết điểm yếu của tiki-taka hay chỉ là tình cờ? Không, chính xác hơn là ông ta đã tình cờ tìm ra nó. Bóng đá phòng ngự là lối chơi của đội yếu chống lại đội mạnh, và Lee Jung-wan chỉ đơn giản là đã chọn phương án đó. Jujun hét lớn, chặn họ lại. Ferran Lopez của Tây Ban Nha đang đột phá, kéo theo 3 hậu vệ Hàn Quốc. Anh ta tung ra một cú sút, clang bóng đập xà ngang chết tiệt. Jujun thầm nghĩ, may mắn thật. Nhưng phòng ngự kiểu đổ bê tông này cũng chỉ là giải pháp tạm thời. Dù là phòng ngự phản công, nhưng các cầu thủ Hàn Quốc đều ở độ tuổi 15 đến 17. Họ không thể duy trì một hàng phòng ngự chất lượng cao trong suốt trận đấu. Và điều tương tự cũng xảy ra với tiki-taka của Tây Ban Nha. Trận đấu bước sang hiệp 2, thế trận vẫn không thay đổi. Tây Ban Nha liên tục chuyền bóng, nhưng không thể xuyên thủng hàng phòng ngự của Hàn Quốc. Bỗng, một cầu thủ Tây Ban Nha tung ra một cú sút xa. Thủ môn Cha Seung-min đã xuất sắc cản phá, nhưng cậu nhận ra, suy nghĩ rằng thế trận không thay đổi là một sai lầm. Tình hình bắt đầu trở nên tồi tệ hơn. Chúng ta đang cố gắng cầm cự,
Nhưng đây là lúc thể lực bắt đầu cạn kiệt. Jujun thở dốc, đây là thời điểm hoàn hảo để những sai lầm xảy ra. Nếu một sai lầm xảy ra ở phần sân nhà, nó sẽ dẫn đến bàn thua ngay lập tức. Suy nghĩ đi, Song Jujun, suy nghĩ đi, mày là một nhạc trưởng. Jujun phân tích tình hình. Cậu đang ở trong khu vực phòng ngự, không có cơ hội tấn công, không thể nhìn thấy ánh sáng vàng, không thể hy vọng ghi bàn, những đường chuyền quyết định cũng bị cắt đứt, vậy thì thứ còn lại là chuyền bóng, phòng ngự và kiểm soát. Jujun mỉm cười. Phải rồi, mình hiểu rồi. Cậu nhớ lại Tây Ban Nha, đội đã thống trị mọi giải đấu từ năm 2008 đến 2012 và đội duy nhất đã chiến đấu sòng phẳng với họ, phân phối những đường chuyền trong khi kiểm soát hàng phòng ngự. Một cầu thủ duy nhất, đỉnh cao của một regista, nhà trưởng lùi sâu vĩ đại nhất, Andrea Pirlo. Trong trận đấu này, mình phải dám trở thành anh ấy. Trận đấu tứ kết World Cup U17 giữa Tây Ban Nha và Hàn Quốc đang diễn ra. Tỷ số vẫn là 0-0. Lee Jong Seok có bóng. Cậu ta loạng choạng. Chết tiệt, chân mình đang mất sức vì thể lực yếu. Một cầu thủ Tây Ban Nha ập tới, cướp bóng một cách dễ dàng. Chúng ta đã dâng cao đội hình, nên có rất nhiều cầu thủ đối phương ở phần sân nhà. Chuyền ngắn lúc này rất khó. Trên khán đài, các tuyển trạch viên bắt đầu bình luận. Dean Rivers, trưởng bộ phận tuyển trạch của Chelsea, lên tiếng, chuyển động của đội Hàn Quốc đã trở nên khá chậm chạp. Có lẽ thể lực của họ đã cạn kiệt vì phải phòng ngự liên tục. Mark Nicol của Liverpool cũng đồng tình, mặt khác, Tây Ban Nha lại đang luân chuyển bóng với nhịp độ còn nhanh hơn. Đây là chiến thuật chờ đợi con mồi sụp đổ. Gary X từ Manchester United lại có một góc nhìn khác, nhưng vị trí của Song có vẻ lùi sâu hơn bình thường. Và ở một góc khác, tuyển trạch viên của Paris Saint-Germain, Gon Gossea, cũng nhận ra điều tương tự. Cậu Song đang nghĩ gì vậy? Dưới sân, Jujun đang điều phối toàn bộ đội hình từ vị trí lùi sâu nhất. Cậu đang tái hiện lại hình ảnh của một huyền thoại, nhạc trưởng thanh lịch và lùi sâu nhất trong lịch sử bóng đá, Andrea Pirlo. Một người không nhìn vào đối thủ trước mặt, mà nhìn vào khoảng không gian xa nhất, chỉ huy toàn bộ sân cỏ từ khu vực sâu nhất. Những đường chuyền của anh ấy thực sự giống như những phép màu, người ta gọi anh là một đạo diễn, người điều phối trận đấu, một regista. Nếu tất cả các đường chuyền ngắn đều bị chặn, thì chỉ cần đưa bóng ra ngoài vùng pressing của Tiki Taka. Jujun gầm lên trong đầu, giống như Pirlo, đừng nhìn vào đối thủ trước mặt, mà hãy nhìn vào khoảng trống phía sau hàng phòng ngự. Một cột sáng hoàng kim khổng lồ xuất hiện ở phía cuối sân. Chỗ đó, chắc chắn là chỗ đó. Son Hye-min đang ở đó. Chết tiệt, không có đường chuyền nào đến cả. Son Hye-min đang bị kèm chặt. Trong cả trận đấu này, cậu mới chỉ nhận được 2 đường chuyền. Đó là tình huống tàn khốc nhất đối với một tiền đạo bị cô lập. Cậu đã cố gắng di chuyển không ngừng nghỉ, nhưng hoàn toàn bất lực trước lối đá pressing của Tây Ban Nha. Tinh thần của cậu đang sụp đổ. Làm thế nào để ghi bàn nếu bóng không bao giờ đến chân mình? Trận đấu này không có lời giải, đây là một thất bại toàn diện. Tinh thần của Son Hye-min rõ ràng đã sụp đổ. Kết thúc thế này ở tứ kết sao? Các cầu thủ Tây Ban Nha nhận ra điều đó và bắt đầu lên tiếng chế nhạo. Chúng ta đã làm đủ tốt rồi mà, phải không? Có lẽ đã đến lúc dừng lại rồi. Ngay cả các đồng đội cũng dường như mất đi ý chí chiến đấu. Nhưng Song Jujun thì không. Cậu nhìn người bạn thân đang gục ngã của mình, ánh mắt rực lửa. Một cầu thủ Tây Ban Nha thấy vậy liền hỏi, Song Jujun, ánh mắt đó của mày là sao? Đó là, cậu ta đang quan sát thứ gì đó ư? Đúng vậy. Giữa vòng vây của đối thủ, khi mọi đường truyền đều bị chặn, khi hy vọng dường như đã tắt, Jujun không hề bỏ cuộc. Cậu nhìn thấy nó. Một cột sáng hoàng kim khổng lồ xuất hiện ở phía cuối sân, ngay phía sau hàng phòng ngự dâng cao của Tây Ban Nha. Không một ai trên sân biết Jujun đang nhắm đến điều gì. Tuy nhiên, có một người cảm nhận được nó. Khoảnh khắc ánh mắt họ giao nhau, Son Hye-min đã hiểu ra. Nó đến rồi. Jujun vung chân, tung ra một đường chuyền dài vượt tuyến xé toang bầu trời, một đường chuyền mang theo tất cả hy vọng của đội tuyển Hàn Quốc. Son Hye-min bứt tốc, loại bỏ sự truy cản của hai hậu vệ Tây Ban Nha. Cái gì? Huấn luyện viên đội Tây Ban Nha hét lên, dừng hắn lại, lũ khốn, dừng Son Hye-min lại. Nhưng đã quá muộn, Son Hye-min đối mặt với thủ môn và tung ra một cú lốp bóng kỹ thuật qua đầu. Soạt, lưới rung, bàn thắng đến ở những giây bù giờ cuối cùng, cả sân vận động như nổ tung, USA. Hàn Quốc vươn lên dẫn trước 1-0. Thằng khốn Song Jujun, hắn biết tất cả mọi thứ. Son Hye-min lao đến ôm chầm lấy Jujun trong nước mắt. Cú lốp bóng đó thật điên rồ. Son Hye-min, các đồng đội vây quanh cậu, ăn mừng chiến thắng không tưởng. Jujun cười khẩy, tay vẫn ôm chặt người bạn thân. Tên ngốc đáng ngưỡng mộ này, làm thế quái nào mà mày đọc được đường truyền dài của tao và chạy được như thế hả? Hye-min ngẩng lên, nước mắt lưng tròng. Hả, đường truyền của mày làm tao cạn lời à, sao mày cứ đứng đơ ra thế? Jujun trêu chọc. Son Hye-min im lặng một lúc rồi lý nhí, thú thật, tao đã gần như bỏ cuộc trong trận đấu này rồi. Cảm ơn mày, Jujun. Nhờ có mày mà tao đã tỉnh táo lại. Jujun sững sờ.
Nước mắt, cậu không tin vào mắt mình. Đúng vậy, cậu ta chắc hẳn đã rất lo lắng trong trận đấu này. Dù di chuyển bao nhiêu, không có đường truyền nào đến, không có cơ hội tấn công, lại còn bị kèm chặt. Jujun thầm nghĩ. Nghĩ lại thì, thằng nhóc này vẫn chỉ mới 17 tuổi. Tâm lý chưa vững vàng là điều dễ hiểu. Trông cậu ta cũng dễ thương so với lúc trưởng thành đấy chứ. Ha ha, làm tốt lắm, Son Hye-min. Jujun định quay đi thì các đồng đội đã phát hiện ra. Mọi người ơi, Son Hye-min khóc này. Gì cơ? Một ốc đảo đang chảy ra từ mắt của Son Hye-min ư? Phóng viên, bên này, tin nóng đây. Hye-min đỏ mặt tía tai. Thằng điên Song Jujun, tao rút lại lời cảm ơn. Cậu ta hét lên, cố gắng che ống kính máy ảnh. Sau bàn thắng, Tây Ban Nha điên cuồng tấn công, nhưng với hàng phòng ngự 5-4-1 kiên cố và chiến thuật phá bóng, Hàn Quốc đã bảo toàn được tỷ số. Tuýt tuýt tuýt, trọng tài thổi còi mãn cuộc, Hàn Quốc 1, Tây Ban Nha 0. Trên khán đài, các cầu thủ Nhật Bản và Brazil theo dõi trận đấu. Chúng ta đã tiến bộ hơn nhiều so với giải Sendai rồi nhỉ. Đúng là đối thủ của ta, xứng đáng để gặp nhau ở bán kết. Đứ đừ Barbosa của Brazil cười tự tin. Tôi sẽ trả thù cho Sendai. Nhánh đấu bán kết đã được xác định, Hàn Quốc đối đầu Brazil, và ở nhánh còn lại là cuộc đối đầu giữa Tây Ban Nha và Hong Kong. Sau khi đội tuyển U17 Hàn Quốc chính thức tiến vào vòng bán kết lịch sử, một cơn địa chấn truyền thông đã thực sự bùng nổ. Đầu tiên, một bức thư động viên đầy trang trọng được gửi đến từ chính Liên đoàn bóng đá quốc gia. Nào là thành tích vô tiền khoáng hậu, nào là niềm tự hào dân tộc, nhưng cậu thanh niên Song Jujun của chúng ta chỉ cầm tờ giấy, thở dài ngao ngán. Cậu thầm nghĩ, nếu mấy ông lớn này muốn thể hiện thành ý, chi bằng cứ gửi thẳng tiền mặt cho rồi có phải thực tế hơn không. Kế đến là vấn đề an ninh. Lực lượng bảo vệ phải được tăng cường gấp đôi vì sức nóng của giải đấu đã thu hút vô số cánh phóng viên bâu súm, kể cả những tay săn ảnh không mời mà đến. Và cuối cùng, nữ đại diện quyền lực Kim Ji-ho đã chính thức lên máy bay đến Nigeria. Thông qua chiếc điện thoại gập, cô nàng tuyên bố sẽ gác lại toàn bộ công việc trong nước để sang tận nơi xử lý dứt điểm vụ việc Manchester United cử người gõ cửa. Cầm điện thoại trên tay, Jujun toát mồ hôi hột, không khỏi thán phục trước tốc độ hành động chớp nhoáng của nữ đại diện nhà mình. Mọi chuyện đến đây vẫn nằm trong tầm kiểm soát, nhưng rắc rối thực sự đã xảy ra. Trước khi Kim Ji-ho kịp hạ cánh, một vị khách bí ẩn khác đã nhanh chân tiếp cận cậu. Ngồi đối diện với một gã đàn ông lạ mặt, to lớn trong phòng họp, Jujun ngơ ngác hỏi danh tính của ông ta. Và rồi, một nụ cười nửa miệng đầy tự tin nở trên môi gã, đi kèm là một lời chào khiến tim cậu đập chệch một nhịp. Gã nói, mình đến từ Manchester City. Vị khách vuốt lại vạt áo vest, dõng dạc xưng tên mình là Ali Abdul Rahman, trợ lý đặc biệt của chủ sở hữu câu lạc bộ, ngài Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan. Một cái tên dài ngoằng đậm chất quý tộc Ả Rập, nhưng chỉ cần nghe đến hai chữ Mansour, não bộ của Jujun đã lập tức đứng hình. Yết hầu cậu trượt lên xuống, nghẹn họng không thốt nên lời. Nhận thấy sự bối rối của cậu nhóc, người đàn ông ân cần mỉm cười, đề nghị cậu cứ gọi mình một cách ngắn gọn là Ali. Jujun cố lục lọi lại trí nhớ từ kiếp trước. Rõ ràng rồi, gã tài phiệt Mansour chính là ông chủ tối cao của Man City. Lấy lại bình tĩnh, cậu gật đầu gọi tên Ali. Vị trợ lý bắt đầu vào việc, thẳng thắn hỏi về những tin đồn gần đây giữa cậu và gã khổng lồ Manchester United. Hình ảnh tên giám đốc Gary X xảo quyệt xẹt qua đầu, Jujun thành thật xác nhận. Nhưng khi Ali dò hỏi liệu cậu đã đặt bút ký bất kỳ thỏa thuận nào chưa, và nhận được câu trả lời là chưa, mọi thứ lập tức thay đổi. Bập, bàn tay to lớn của Ali đập mạnh một tập hồ sơ dày cộp xuống bàn. Gương mặt ông ta bừng lên sự nhẹ nhõm, thốt lên rằng thật may mắn vì họ sẽ không phải trả phí phá vỡ hợp đồng. Hả? Jujun trố mắt kinh ngạc, đồng tử co giật liên hồi. Ý của gã này là, ngay cả khi cậu đã lỡ ký với Man United, họ cũng sẵn sàng ném tiền qua cửa sổ để đền bù giải phóng hợp đồng và cướp cậu đi sao? Ôi trời đất ơi, rốt cuộc cái đội bóng nửa xanh thành Manchester này giàu đến mức độ nào vậy? Khúc dạo đầu kết thúc, Ali rạng rỡ tuyên bố vòng đàm phán chính thức bắt đầu. Nhìn chằm chằm vào bản hợp đồng đầy mùi tiền trước mặt, Jujun nuốt nước bọt cái ực. Cậu nhóc can trường, lạnh lùng trên sân cỏ giờ đây đang gào thét trong thâm tâm, van xin chị đại Ji-ho bay nhanh đến đây cứu giá vì cậu đang sợ chết khiếp rồi. Và tất nhiên, làm sao không sợ cho được khi đứng sau phi vụ này là Mansour, vị tỷ phú dầu mỏ Trung Đông với khối tài sản có thể mua được cả thế giới. Dòng hồi ức từ tương lai ùa về trong tâm trí Jujun. Cậu nhớ lại những ngày đầu tiên khi Mansour mới mua lại Man City. Báo chí đã xâu xé họ, người hâm mộ là ó, gọi đó là món đồ chơi xa xỉ của một gã chọc phú thừa tiền. Thế nhưng, đến năm 2023, khi Jujun đang thoi thóp ở kiếp trước, thái độ của thế giới đã hoàn toàn đảo ngược. Sự công nhận dành cho vị ông chủ này gần như đạt mức sùng bái. Trước kia cậu không hiểu lý do vì sao, nhưng ngay lúc này đây, cậu đã thấu chân lý. Lý do chính là đây chứ đâu, lắng nghe vị trợ lý liệt kê các đặc quyền, Jujun chảy cả nước dãi, mặt đỏ lựng lên vì phấn khích. Siêu xe, căn hộ penthouse hạng sang, những bữa ăn do chính đầu bếp sao Michelin chuẩn bị, đội ngũ y tế túc trực 24/24,
Chưa kể vé máy bay khoang hạng nhất và tiền thưởng ngập mặt nếu vô địch, đó chính là những đặc quyền mà bất kỳ cầu thủ Man City nào cũng được tận hưởng. Ông chủ ném tiền vào đội bóng vĩ đại thế này thì ai mà ghét cho nổi, Jujun gào thét trong tuyệt vọng, chỉ hận không thể vồ lấy cây bút và ký ngay lập tức. Nhưng, lý trí đâu rồi? Jujun cắn răng lấy lại tỉnh táo. Ánh mắt cậu đanh lại. Tiền bạc và nhà lầu xe hơi thì tuyệt thật đấy, nhưng với một kẻ mang dã tâm vĩ đại, có một thứ còn quan trọng hơn. Cậu dõng dạc nói với Ali, cậu muốn một điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu trên sân. Bất ngờ thay, gã trợ lý không hề do dự. Ông ta mỉm cười đầy đắc thắng và xác nhận sẽ đáp ứng yêu cầu đó ngay tắp lự. Hả, dễ dàng vậy sao? Jujun thẳng thốt đến mức phải hỏi đi hỏi lại xem có phải mình nghe nhầm không. Ali bật cười sảng khoái, khẳng định một tài năng xuất chúng như ngài song hoàn toàn xứng đáng với đặc quyền đó. Nhưng, vâng, luôn có chữ nhưng. Bóng tối bao trùm lấy khuôn mặt gã trợ lý, ánh mắt gã trở nên sắc lạnh đầy tính toán. Làm gì có bữa ăn nào miễn phí, nuốt nước bọt, Jujun toát mồ hôi hột, Juse hỏi xem cái giá phải trả cho điều khoản vàng đó là gì. Nhấn mạnh từng chữ, Ali đưa ra hai tối hậu thư. Thứ nhất, cậu phải đạt được một thành tích vang dội tại kỳ World Cup này mà không ai có thể phủ nhận, ví dụ như cúp vàng MVP. Thứ hai, ngay trong mùa giải gia nhập, cậu sẽ phải giao nộp cơ thể mình cho đội ngũ huấn luyện viên thể lực do chính Man City chỉ định, những gã hộ pháp với cơ bắp cuồn cuộn. Và, chấm hết, vị trợ lý ngả người ra ghế. Jujun cầm bút, tay run lẩy bẩy. Thật á, chỉ có vậy thôi á. Phập, Jujun phải tự lấy tay trái kẹp chặt lấy tay phải để ngăn mình không vô thức đè bút xuống ký. Xíu chút nữa thôi là cậu đã bị thao túng tâm lý rồi, đầu óc cậu nhảy số liên tục. Những điều kiện này, thực chất là những bước đệm hoàn hảo, yêu cầu cậu tỏa sáng tại World Cup là để mượn danh hiệu đó chặn họng dư luận. Vì trao suất đá chính cho một tân binh vô danh và trao nó cho nhà vô địch U17 thế giới là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Còn việc ép cậu tập thể lực, đó chính là sự chuẩn bị tối thiểu để cậu không bị nghiền nát ở đấu trường ngoại hạng Anh tàn khốc, nơi thể lực là lẽ sống. Jujun như bừng tỉnh. Đây đâu phải là điều kiện trao đổi, đây rõ ràng là một lộ trình thăng tiến được vạch ra sẵn để nâng tầm cậu. Dù ngọn lửa tham vọng đang bùng cháy, Jujun vẫn giữ được cái đầu lạnh. Cậu kiềm chế sự bốc đồng, lịch sự thông báo với Ali rằng cậu sẽ phải thảo luận kỹ lưỡng với người đại diện của mình trước khi quyết định. Hai bàn tay siết chặt lấy nhau, khép lại một cuộc đàm phán chấn động. Ali mỉm cười tự tin, khẳng định Man City sẽ kiên nhẫn chờ đợi. Trong khi Jujun đang bơi trong những lời đề nghị nghìn tỷ, thì ở một góc khác của khu học xá dưới ánh hoàng hôn tĩnh lặng, tiền đạo chủ lực Son Heung-min lại đang đối mặt với những áp lực của riêng mình. Ngồi thẫn thờ trên bậc thềm, cậu nhóc ngoan ngoãn vâng dạ qua chiếc điện thoại gập. Giọng nói nghiêm khắc của người cha vang lên, nhắc nhở cậu rằng bản thân vẫn chưa đạt đến đẳng cấp thế giới. Heung-min cúp máy, buông một tiếng thở dài thườn thượt, mang theo sức nặng của sự kỳ vọng khổng lồ. Ánh mắt Heung-min hướng về khoảng không vô định, những ký ức từ giải đấu Sendai cho đến trận tứ kết rực lửa vừa qua không ngừng ùa về. Ở Sendai, chính Jujun là người đã vực dậy cả đội. Ở trận đấu sinh tử với Tây Ban Nha, khi cậu gần như tuyệt vọng vì đói bóng, cũng lại là đường truyền ma thuật của Jujun đã cứu rỗi cậu. Một câu hỏi chua xót xoáy sâu vào tâm trí, liệu nếu không có Jujun ở đó, cậu có thể đi xa đến nhường này bằng chính đôi chân của mình không? Hai chữ đẳng cấp thế giới mà cha cậu vừa nhắc đến, sao lúc này nghe có vẻ mỉa mai đến vậy? Nhưng Son Heung-min đâu phải là kẻ dễ dàng gục ngã, bật nắp, ực, cậu ngửa cổ tu ực lon nước ngọt như đang uống cạn sự yếu đuối của bản thân. Khà, một tiếng thở hắt ra mạnh mẽ. Heung-min dậm mạnh đôi dép lê xuống đất, ánh mắt tự ti ban nãy đã hoàn toàn biến mất, thay vào đó là một ngọn lửa rực cháy đầy kiêu hãnh. Được thôi, nếu chưa đủ giỏi, thì cậu sẽ tự mình trèo lên cái đỉnh cao đó. Bằng chính sức mạnh của mình, Heung-min gầm lên. Cậu giơ hai tay lên trời, thề rằng bắt đầu từ ngày mai sẽ là những chuỗi ngày luyện tập cường độ cao. Ngôi sao săn bàn của Hàn Quốc đã thức tỉnh, quyết không để người bạn thân bỏ lại phía sau. Cùng lúc đó, trên bầu trời, một chuyến bay đã hạ cánh. Vâng, nữ cường nhân Kim Ji-ho đã chính thức có mặt, đẩy nhẹ gọng kính, cô nàng đọc lướt qua bản hợp đồng và đưa ra lời nhận xét lạnh lùng, lời đề nghị của Man City quá xuất sắc. Ji-ho thành thật thừa nhận rằng, với những chế độ đãi ngộ trên trời thế này, việc nhắm mắt ký ngay lập tức cũng không có gì là sai cả. Jujun cười tươi như hoa, gật gù đắc ý. Cậu chắc mẩm rằng người đại diện siêu việt của mình cũng đồng tình với việc gia nhập đế chế đang lên này. Cậu hồ hởi hỏi liệu có phải cô cũng đang tính đến việc chốt hạ hợp đồng hay không. Thế nhưng, trái ngược với sự phấn khích của Jujun, Ji-ho nhắm nghiền mắt lại. Không gian chìm vào một khoảng lặng đáng sợ. Và rồi, cô ném ra một từ duy nhất, lạnh tanh, không. Nụ cười trên môi Jujun vụt tắt cái dục. Cậu nhóc đứng hình, mồ hôi hột lại một lần nữa túa ra. Cái gì cơ? Một bản hợp đồng hoàn hảo, được đảm bảo thi đấu, được cung cấp mọi đặc quyền từ một đội bóng giàu nứt đố đổ vách. Tại sao Kim Ji-ho lại từ chối? Rốt cuộc trong bộ não thiên tài của nữ đại diện này đang toan tính một nước cờ kinh thiên động địa nào đây? Cậu nhóc cuống cuồng vặn hỏi lý do. Mức lương tuần cao ngất ngưởng, tiền thưởng hậu hĩnh, lại còn cam kết cả thời gian thi đấu.
Thử hỏi trên đời này đào đâu ra lý do để từ chối một lời đề nghị hoàn hảo đến mức không tì vết như vậy. Ji-ho điềm tĩnh đẩy gọng kính, ánh mắt sắc lẹm chỉ ra điểm mấu chốt duy nhất khiến cô lấn cấn, đó chính là ông chủ Manser. Liệu một vị tỷ phú coi thể thao như một thú vui tiêu khiển sẽ giữ được sự hứng thú với đội bóng này trong bao lâu? Ái chà, phải công nhận sự nhạy bén của Kim Ji-ho quả thực không đùa được đâu. Jun thầm tán thưởng trong lòng. Ở thời điểm hiện tại, sự nghi ngờ của cô là hoàn toàn có cơ sở. Cả thế giới đều nhìn Manser bằng nửa con mắt, cho rằng vị tỷ phú Ả Rập này rồi cũng sẽ nhanh chóng chán chường và vứt bỏ Man City như một món đồ chơi hết thời mà thôi. Thế nhưng, bọn họ làm sao biết được thứ gọi là tương lai? Ánh mắt Jun lóe lên sự tự tin tuyệt đối của một kẻ nắm giữ kịch bản. Cậu biết rõ hơn ai hết, cho đến tận giây phút cậu nhắm mắt xuôi tay ở kiếp trước, tình yêu của Manser dành cho nửa xanh thành Manchester chưa bao giờ nguội lạnh. Suốt 15 năm dòng dã, ông ta ném tiền vào câu lạc bộ mà không hề chớp mắt, biến một đội bóng tầm trung thành một thế lực thống trị, một trong những câu lạc bộ vĩ đại nhất hành tinh. Chắc mẩm rằng ngoài ông chủ dầu mỏ ra thì chẳng còn vấn đề nào khác. Jun chốt hạ một câu xanh dờn, vậy thì cứ đặt Man City làm ưu tiên hàng đầu đi. Quyết định chóng vánh đến mức khiến Ji-ho phải trố mắt kinh ngạc. Cô gắt lên, hỏi cậu nhóc liệu có thực sự suy nghĩ kỹ càng về những gì mình vừa phát ngôn hay không. Nhưng trong đầu Jun lúc này chỉ có một chân lý, ở những thời khắc thế này, cứ dùng sự tự tin mà ủi phẳng mọi chướng ngại vật là xong. Cậu nhần nha nhấp một ngụm trà, ra dáng một ông cụ non trải đời. Cậu phân tích rằng nếu cứ cân đo đong đếm từng ly từng tí, họ sẽ chẳng bao giờ đi đến quyết định nào cả. Cứ tạm để Man City ở vị trí số 1, đợi đến khi giải đấu kết thúc, nếu không có ai đưa ra cái giá tốt hơn, thì cứ thế mà xách vali lên và đi thôi. Lời lẽ nghe thì có vẻ xuôi tai đấy, nhưng Ji-ho làm sao có thể chấp nhận một quyết định mang tính sinh tử lại được đưa ra một cách hời hợt như vậy. Mặc cho Ji-ho nhăn nhó, Jun vẫn nở một nụ cười đầy bí hiểm. Cậu vỗ ngực cam đoan rằng Manser tuyệt đối sẽ không bao giờ bỏ rơi Man City đâu. Nhìn vẻ mặt đầy quả quyết của cậu nhóc, Ji-ho dù có cả bụng nghi ngờ cũng đành bất lực. Jun thầm cười khổ trong bụng, tự hỏi chẳng lẽ bây giờ lại khai thật với chị gái này rằng mình là người xuyên không, có khả năng tiên tri hay sao? Thôi thì cứ để kết quả trả lời vậy. Cậu đứng dậy, chuẩn bị rời đi để xỏ giày ra sân tập. Nhưng, khoan đã, vị đại diện quyền lực đâu dễ dàng buông tha cho cậu như vậy. Bập, một tiếng động chất chúa vang lên. Ji-ho ném một tệp tài liệu dày cộp, nặng trịch lên bàn, chặn đứng bước chân của Jun. Đây là danh sách các câu lạc bộ đã liên hệ với chúng ta trong 2 ngày qua. Cậu tính sao đây? Nhìn đống giấy tờ cao như núi, Jun toát mồ hôi hột. Đùa sao, bắt cậu duyệt từng cái một thì có mà đến Tết năm sau. Rất nhanh trí, cậu ném lại quả bóng trách nhiệm cho Ji-ho, cứ lọc ra những đội cam kết thời gian thi đấu là được. Xác nhận xong xuôi, Jun thong thả bước ra cửa. Nhưng ngay khoảnh khắc bàn tay cậu chạm vào nắm đấm cửa, xẹt, một luồng khí lạnh ngắt chạy dọc sống lưng. Một dự cảm chẳng lành đột ngột bủa vây lấy tâm trí kẻ trọng sinh. Jun khựng lại, đồng tử co rút. Ji-ho ngơ ngác hỏi cậu có quên thứ gì không. Cậu lắc đầu bước đi, nhưng trong lòng sóng cuộn biển gầm. Là ảo giác sao? Không, thứ cảm giác rợn tóc gáy này, nằm im lìm trên bàn, tệp hồ sơ dày cộp kia dường như đang tỏa ra một luồng hắc khí đầy ám ảnh, một điềm báo cho cơn bão sắp ập tới chăng. Bỏ lại những toan tính chuyển nhượng phía sau, Jun trở lại với thực tại rực lửa của sân cỏ. Ngồi tĩnh lặng trong phòng thay đồ, cậu nhắm nghiền mắt, chắp tay cầu nguyện. Lời của gã trợ lý Ali văng vẳng bên tai, hãy chứng minh giá trị bằng một thành tích không thể chối cãi. Đúng vậy, để đảm bảo suất đá chính ở ngoại hạng Anh, chỉ có tấm vé vào trận chung kết và danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất giải MVP mới là tấm kim bài miễn tử hoàn hảo nhất. Chiếc cúp vàng chói lọi và danh hiệu cá nhân cao quý, đó là những thứ kẻ có tiền cũng chẳng thể nào mua được. Jun siết chặt nắm đấm, ánh mắt rực sáng ngọn lửa tham vọng. Cậu sải bước ra đường hầm, thề với lòng mình bằng mọi giá phải thâu tóm được danh hiệu MVP. Thế nhưng, kịch bản đời người đâu phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng như Song Jun mong đợi. Trận bán kết lịch sử, Hàn Quốc chạm trán gã khổng lồ Nam Mỹ, Brazil. Bảng tỷ số lạnh lùng hiển thị 0-0. Trái với những toan tính vĩ đại của Jun, thế trận trên sân đang nghiêng hẳn về phía những vũ công samba. Một bóng áo vàng mang số 11 đang lướt đi với tốc độ xé gió. Jun gầm lên, chỉ đạo đồng đội phải bám sát hắn bằng mọi giá, nhưng gã tiền đạo của Brazil chỉ nhếch mép cười khinh bỉ. Ngăn cản hắn sao, nằm mơ đi. Chỉ bằng một nhịp tăng tốc, gã đã biến hậu vệ Hàn Quốc thành những gã hề. Jun hoảng hốt gọi tên Kim Min Seung lao vào bọc lót. Nhưng trước sự truy cản quyết liệt, gã tiền đạo tóc vàng vẫn giữ vẻ mặt ngạo nghễ, đôi mắt sắc lạnh như một con dã thú đang vờn mồi. Hắn ta đang định đột phá theo hướng nào đây? Trái, phải, bộ não siêu việt của Jun hoạt động hết công suất để cố gắng đọc vị từng chuyển động của đối thủ. Và rồi, vút, một cú đảo chân, step over, kinh điển rẽ ngang tầm nhìn, gã số 11 lách qua khe hở hẹp nhất một cách điệu nghệ, để lại sau lưng ánh mắt tuyệt vọng của hậu vệ Hàn Quốc. Jun cắn nát cả môi, thầm rủa xả trong sự bất lực. Hắn vừa dùng kỹ thuật đẳng cấp nhất để xé toạc hàng phòng ngự, tuyến phòng thủ cuối cùng, Cha Seung Min,
được gọi tên trong tiếng gào thét khản đặc của Jujun, lao ra cản phá bằng chút hy vọng mong manh. Nhưng quá muộn rồi, đoàng, một cú nát bóng sấm sét tung nóc lưới. Thủ môn Hàn Quốc bay người trong vô vọng. Brazil đã có bàn mở tỷ số, kẻ vừa gieo rắc cơn ác mộng ấy, đứ đừ Barbosa, lè lưỡi trêu ngươi, cười lớn nhạo báng hàng thủ Hàn Quốc mỏng manh như một tờ giấy. Jujun đứng chết lặng, hai tay buông thõng, nghiến răng tức tưởi trước sức mạnh áp đảo của đám quái vật áo vàng. Khốn kiếp thật, đám cầu thủ Brazil này không chỉ sở hữu kỹ thuật cá nhân thượng thừa, mà nhịp độ và khả năng phối hợp của chúng cũng đã tiến hóa vượt bậc so với giải đấu Sendai. Bọn chúng như một cỗ máy hủy diệt được nâng cấp hoàn hảo, và trung tâm của cỗ máy đó, kẻ nổi bật nhất, không ai khác chính là đứ đừ Barbosa. Hắn đang ăn mừng đầy ngạo nghễ cùng đồng đội. Jujun cứ ngỡ đứ đừ ở Sendai đã là phiên bản hoàn thiện nhất rồi. Nào ngờ, chỉ trong một thời gian ngắn, tên quái vật này lại còn tiếp tục tiến hóa. Nếu cứ để cục diện này tiếp diễn, thì danh hiệu MVP chắc chắn sẽ rơi vào tay hắn ta mất. Áp lực đè nặng lên lồng ngực Jujun, trái tim cậu đập thình thịch liên hồi. Nhưng rồi, cậu nhắm mắt lại, nghiến chặt răng. Không được vội vã, hơn ai hết, Jujun hiểu rõ sự nôn nóng chính là liều thuốc độc giết chết mọi kế hoạch. Mở bừng mắt ra, nhịp thở của Jujun đã trở lại ổn định. Đôi mắt tĩnh lặng và lạnh lẽo thường ngày đã quay trở lại. Nhiệm vụ bây giờ là tập trung toàn bộ tâm trí vào màn trình diễn trên sân, nhìn lên bảng điện tử, thời gian trôi về phút 53, hiệp 2 mới bắt đầu được 8 phút. Hàn Quốc đang bị dẫn trước một bàn. Không khí trên khán đài căng như dây đàn, những giọt mồ hôi lăn dài trên trán các cổ động viên. Ai cũng hiểu tính chất sinh tử của trận đấu này. Chỉ còn một bước nữa là chạm đến trận chung kết mơ ước, cả hai đội đều đang bung hết tốc lực trong một thế trận giằng co nghẹt thở. Jujun lẩm nhẩm trong miệng, cậu buộc phải tạo ra một kết quả tốt nhất ngay tại đây, ngay lúc này, bằng một tiếng gọi gọn lỏn, đây, cậu giơ tay xin bóng từ đồng đội. Bóng đến chân, một nụ cười nửa miệng đầy sắc lạnh nở trên môi Jujun. Đối mặt với hàng phòng ngự chứ danh của Brazil, cậu biết chỉ có một cách duy nhất để tạo ra sự đột biến mang tính hủy diệt. Dấn thân vào hang cọp, bùm, mũi giày cắm chặt xuống mặt cỏ, Jujun như một mũi tên xé gió lao thẳng về phía trước. Từ trên cabin bình luận, tiếng bình luận viên vỡ òa trong sự kinh ngạc, song Jujun, cậu ấy đang tính đột phá vòng vây một mình sao? Vâng, cậu thanh niên của chúng ta đang thực hiện một pha solo thần sầu, lướt đi giữa bầy sói áo vàng với một sự tự tin đến đáng sợ. Những cái bóng áo vàng lao vào tắc bóng, nhưng chỉ bắt được hư không. Hàng tiền vệ Brazil há hốc mồm, thằng nhóc này lấy đâu ra sự liều lĩnh đến mức dám một thân một mình đâm thẳng vào trung lộ của họ thế này. Từng nhịp dê bóng, từng cú ngoặt người của Jujun đều tỏa ra một sự điềm tĩnh và chắc chắn đến khó tin. Gã hậu vệ của Brazil toát mồ hôi, thầm rủa trong bụng, tốc độ phát triển của tên quái vật Hàn Quốc này rốt cuộc là thế quái nào vậy? So với trận Sendai, cậu ta như lột xác thành một người hoàn toàn khác. Ngay khi thu hút toàn bộ sự chú ý của hàng thủ đối phương, đôi mắt Jujun rực sáng ánh vàng kim, khả năng quan sát siêu việt đã khóa mục tiêu. Thấy rồi, lên đi. Bùm, vung chân tung ra một đường chuyền sắc lẹm như dao cạo, quả bóng xé toạc không gian, tạo thành một vệt sáng chói lòa bay xuyên qua khe hở chật hẹp nhất của hàng phòng ngự Brazil. Một đường kiến tạo xé lưới. Và ở đầu ra của đường chuyền ma thuật ấy, Moon Jong-won đã sẵn sàng, bắt chọn nhịp điệu, cậu tung cú sút sấm sét. Trái bóng bay vun vút với quỹ đạo không thể cản phá, mặc cho thủ môn Brazil tuyệt vọng rướn người hết cỡ. Lưới của họ vẫn rung lên bần bật, và bàn thắng gỡ hòa quý như vàng. Bàn thắng đầu tiên của Moon Jong-won tại giải đấu đã được ghi từ một pha kiến tạo không tưởng của nhạc trưởng Song Jujun. Toàn đội Hàn Quốc gầm thét, vỡ òa trong niềm vui sướng tột độ. Giữa khoảnh khắc bùng nổ ấy, Jujun chỉ lạnh lùng quay đầu lại, ném một cái nhìn đầy thách thức về phía đứ đừ Barbosa. Thời gian thi đấu chỉ còn lại khoảng 35 phút. Hai thiên tài của hai bờ bán cầu gườm gườm nhìn nhau, sát khí ngút trời. Trận chiến thực sự bây giờ mới bắt đầu, cùng chờ xem, giữa hai con quái vật này, ai sẽ là kẻ tỏa sáng đến giây phút cuối cùng. Phút 76, tỷ số đang là 1-1. Sức ép từ Brazil lúc này không khác gì một cơn bão nhiệt đới cuốn phăng mọi thứ trên đường đi. Bóng áo vàng tràn ngập bên phần sân Hàn Quốc. Jujun thở hồng hộc, mồ hôi ướt đẫm trán. Khốn kiếp thật, nếu cậu phải lùi sâu để phòng ngự, thì ai sẽ là người kiến thiết lối chơi ở tuyến giữa đây? Tệ hơn nữa, chỉ riêng việc kèm cặp tên quái vật đứ đừ Barbosa đã vắt kiệt chút sức lực cuối cùng của cậu rồi. Đứ đừ Barbosa, với nụ cười ngạo nghễ thường trực trên môi, buông lời khiêu khích. Hắn bảo Jujun cứ dâng lên đi, lần này hắn sẽ nhường cho một đàn em khác ghi bàn. Thật nực cười, Jujun gầm lên trong thâm tâm, ánh mắt rực lửa. Cậu đâu phải thằng ngu mà đi tin lời một con cáo già xảo quyệt. Quả nhiên, lời vừa dứt, tên tiền đạo áo vàng đã bứt tốc đón bóng, lại một pha solo đâm thẳng vào trung lộ. Tao biết ngay mà, cái miệng mày chỉ toàn thốt ra những lời dối trá. Jujun chửi thề, vắt kiệt sức bình sinh lao đến bọc lót. Nhưng trời đất ơi, độ dẻo dai của cái gã Nam Mỹ này quả thực nằm ngoài sức tưởng tượng. Chỉ bằng một nhịp hãm bóng và lách người, hắn đã loại bỏ sự truy cản của tuyến phòng ngự Hàn Quốc, mở ra một góc sút thênh thang. Khóa mục tiêu, khoảng cách này là lãnh địa của tao,
Đứ đừ gầm thét, tung ra một cú nã đại bác sấm sét. Đoàng, trái bóng xé gió lao đi. May mắn thay, nó đập trúng chân U Seul bật nảy lại và thủ thành Cha Seung-min đã ôm gọn bóng trong tay. Jujun thở phào nhẹ nhõm, nhưng mồ hôi lạnh vẫn chạy dọc sống lưng. Cú sút vừa rồi, uy lực hơn hẳn thời điểm ở Sendai. Dòng ký ức kiếp trước ùa về trong tâm trí kẻ trọng sinh. Jujun dùng mình nhớ lại một khái niệm đáng sợ, vùng linh hoạt, Agile Zone. Hóa ra, tên ác quỷ đứ đừ cũng sở hữu một khu vực săn bàn độc quyền, y hệt như Son Hye-yeong-min, bóng được phát lên từ vòng cấm Hàn Quốc. Cơ hội phản công đến rồi, Jujun, tiếng gọi vang lên và bóng được luân chuyển đến vị trí của số 17. Bắt bước một hoàn hảo. Ngay lập tức, hai cái bóng áo vàng ập tới như bầy sói đói. Một nụ cười nửa miệng nở trên môi Jujun. Tốt lắm, cậu sẽ xé toạc hàng thủ này bằng một đường truyền chết chóc như lúc nãy. Thế nhưng, đồng tử Jujun co rút liên hồi. Năng lực vùng đỏ, thứ giác quan siêu việt giúp cậu nhìn thấu hiểm nguy và đường cắt bóng của đối thủ, hoàn toàn tàng hình. Chuyện quái quỷ gì đang xảy ra thế này? Không có lấy một mũi tên cảnh báo nào hiện lên, Jujun hoảng hốt đảo mắt. Lúc này cậu mới nhận ra sự thật kinh hoàng. Những hậu vệ Brazil không hề lao vào cướp bóng, chúng chỉ lùi lại, lạnh lùng giăng ra một thế trận phòng ngự khu vực hoàn hảo, phong tỏa mọi hướng truyền. Jujun cắn răng cay đắng. Bí mật lớn nhất của năng lực vùng đỏ chính là nó chỉ xuất hiện khi đối thủ bộc lộ sát khí lao vào tắc bóng. Bọn quái vật Nam Mỹ này, chúng đang dùng chính sự tĩnh lặng tuyệt đối để vô hiệu hóa radar của cậu. Một nước cờ khắc chế thông minh đến mức tàn nhẫn, không còn đường lùi, Jujun buộc phải đứng khựng lại giữa sân. Khán đài xôn xao, bọn cầu thủ Brazil ngơ ngác nhìn nhau. Tên nhóc nhạc trưởng của Hàn Quốc bị đứng máy rồi sao? Đứ đừ Barbosa nhếch mép khiêu khích, vẫy tay gọi Jujun lao tới, hỏi xem có phải thiên tài đã sợ hãi rồi không. Nhưng khoan đã, nụ cười của gã vụt tắt, ánh mắt gã chớp động, chăm chăm nhìn vào chân trụ của Jujun. Bùm, mũi giày chân trụ của Jujun cắm phập xuống mặt cỏ, sâu đến mức làm bật tung từng mảng đất tảng. Chân rung bần bật vì dồn lực nén cực đại. Đứ đừ trố mắt kinh hãi. Gã nhận ra rồi, đó không phải là tư thế chuẩn bị kiến tạo. Trên khán đài VIP, đám tuyển trạch viên phương Tây đồng loạt bật dậy, rơi cả kính râm, miệng há hốc không thốt nên lời. Chuyện này là không thể nào. Từ phía sau, tiếng hét của người đồng đội vang vọng, cho chúng thấy đi, Jujun, thành quả của những ngày tập luyện địa ngục. Khoảng khắc đó đã tới, chân phải của Jujun vung lên như một chiếc roi thép, chém một đường cong chói lọi vào không trung, mang theo luồng khí tức màu xanh lam rực rỡ tỏa ra sức mạnh áp đảo. Đoàng, một cú nã đại bác tầm trung, trái bóng xé toạc cầu vồng, vạch ra một quỹ đạo bay hoàn mỹ không góc chết, cắm thẳng vào lưới trước ánh mắt tuyệt vọng của thủ thành Brazil. Vung bàn thắng đầu tiên của Song Jujun tại U17 World Cup, cả cầu trường vỡ òa như nổ tung. Cậu thanh niên số 17 đứng chôn chân tại chỗ, lồng ngực phập phồng, mồ hôi ướt đẫm trán. Cậu đã tưởng tượng ra khoảnh khắc mình ghi bàn ở một giải đấu tầm cỡ thế giới không biết bao nhiêu lần. Trượt cỏ chỉ tay lên trời tạo dáng ngạo nghễ não bộ Jujun nhảy số liên tục để tìm ra một cách ăn mừng cool ngầu nhất có thể. Nhưng ném hết mấy cái kịch bản hoa mỹ ấy đi, cảm xúc nguyên thủy nhất đã bùng nổ không thể kiểm soát. Jujun khuỵu hai gối xuống mặt cỏ, nhắm nghiền mắt, gân cổ lên gầm thét một tiếng vang vọng cả bầu trời, uaaa. Một tiếng gầm đầy giải tỏa, chẳng cần màu mè, đó là cách ăn mừng chân thật nhất dành cho mọi nỗ lực không biết mệt mỏi của cậu. Vừa dứt tiếng gầm, cậu bạn chí cốt Son Hye-yeong-min đã chạy đến, cười đắc ý vỗ vai trêu chọc rằng Jujun vẫn còn non và xanh lắm mới đuổi kịp đẳng cấp của mình. Ai dè, thay vì hùa theo, nhạc trưởng họ Song ngay lập tức lật lọng, tạt một gáo nước lạnh buốt tim, cảm ơn mày nhé. Nhờ mày mà thế giới mới thấy rõ, Song Jujun tao đây xuất sắc hơn hẳn Son Hye-yeong-min. Quả nhiên, chọc cho cậu bạn phát điên luôn là thú vui tao nhã của nam chính chúng ta. Cùng lúc đó, trên khán đài VIP, tay tuyển trạch viên mặc áo hoa loè loẹt của Chelsea đang lắp bắp, mặt mũi đỏ gay gắt hỏi xem có phải dữ liệu trinh sát bị lỗi không. Rõ ràng báo cáo ghi thằng nhóc này không biết sút cơ mà. Trưởng bộ phận tuyển trạch của Liverpool khoanh tay trầm ngâm, ánh mắt tràn ngập sự thán phục. Dữ liệu không sai, là do con quái vật mang tên Song Jujun này đã tự tiến hóa ngay trong một khoảng thời gian ngắn ngủi của giải đấu. Trở lại sân cỏ, đồng hồ điểm những phút cuối, Brazil điên cuồng dồn toàn bộ đội hình lên tấn công như một cơn bão táp. 5 phút vắt kiệt thể lực, cả hai đội đều cắn răng chơi bằng chút sức tàn cuối cùng. Tấm vé vào chung kết chỉ dành cho một đội duy nhất. Sự kịch tính được đẩy lên đến tận cùng của giới hạn chịu đựng. Và rồi, P3, tiếng còi mãn cuộc vang lên, kết thúc. Rồi, không thể tin được, Hàn Quốc chính thức đánh bại gã khổng lồ Brazil. Jujun ngửa mặt lên trời xanh, cười phá lên trong niềm sung sướng tột độ. Cuối cùng, kỳ tích đã thực sự xảy ra. Ngay lúc này, một bóng người cao lớn tiến đến, là đứa đừ Barbosa. Jujun nhướng mày cảnh giác, tính gây sự sau khi thua đấy hả? Nhưng không, thần đồng Samba nở một nụ cười hiền khô, xua tay bảo rằng mình chỉ muốn hỏi một câu thôi. Bối cảnh bỗng chốc trở nên tĩnh lặng. Đứa đừ nghiêng đầu, buông một lời mời nhẹ nhàng nhưng sức công phá chẳng khác nào một quả bom hạt nhân. Cậu có muốn
thi đấu cùng tôi tại Barcelona không? Ái chà chà, Man City chưa xong, giờ lại lòi thêm gã khổng lồ xứ Catalan vào cuộc chiến giành giật. Kịch bản này quả thực quá sức tưởng tượng rồi đấy. Mọi thứ đang ngày càng vượt ra khỏi tầm kiểm soát của kẻ trọng sinh. Lời vừa lọt vào tai, Jujun đứng chết chân tại chỗ, mồ hôi hột túa ra ướt đẫm trán. Cái quái gì thế này? Đứ Đừ vẫn giữ nụ cười tự tin, từ tốn giải thích rằng dù hiện tại vẫn đang cống hiến cho Santos, nhưng chỉ 1 hoặc 2 năm nữa thôi, bến đỗ của hắn chắc chắn là gã khổng lồ xứ Catalan. Và với tư duy làm bàn sắc lẹm của mình, hắn hứa hẹn sẽ tận dụng triệt để từng đường truyền ma thuật của thiên tài họ Song. Lời mời mọc ngọt ngào đến mức khiến não bộ kẻ trọng sinh như muốn chập mạch. Viễn cảnh hai con quái vật bóng đá, một kiến tạo, một săn bàn, cùng khoác lên mình màu áo sọc đỏ xanh huyền thoại bỗng hiện lên rõ mồn một trong tâm trí. Đứ Đừ vỗ tay bôm bốp vào ngực áo đầy kiêu hãnh, khẳng định chắc nịch rằng nếu Jujun muốn sát cánh cùng hắn, cứ việc xách vali đến Tây Ban Nha. Dù trong lòng đang đánh lô tô dữ dội và thầm gào thét lỡ Barca không thèm gọi tao thì biết giấu mặt vào đâu, Jujun vẫn cố nặn ra một nụ cười sượng chân, vội vã gật đầu đồng ý để giữ thể diện. Vẫy tay chào tạm biệt, gã vũ công Samba nhắc nhở Jujun cứ từ từ mà suy nghĩ, đồng thời không quên dặn dò cậu nhóc phải tiếp tục duy trì phong độ hủy diệt này. Nhìn bóng lưng Đứ Đừ khuất dần, ánh mắt Jujun đanh lại. Tên khỉ này nói thật hay đang đùa vậy? Chẳng lẽ sức hút của hắn lớn đến mức khiến cậu phải cân nhắc việc đá bay bản hợp đồng béo bở của Man City sao? Không chần chừ lâu, dã tâm của Jujun lập tức bùng cháy. Chân lý ở đây chỉ có một, cậu càng vươn cao, thế giới sẽ tự động quỳ rạp dưới chân cậu. Được thôi, cậu sẽ biến cái viễn cảnh điên rồ này thành sự thật. Sân cỏ lùi lại phía sau, màn đêm tĩnh lặng dần buông xuống bủa vây khu học xá. Trong căn phòng sáng đèn, cậu thanh niên mang dã tâm chinh phục thế giới đang nằm sấp trên giường, hì hục cắn bút ghi chép gì đó vào cuốn sổ tay. Đầu óc thiên tài đang bận rộn mổ xẻ lại dữ liệu của chính mình. Jujun nhận ra vùng hoàng kim thường xuyên nhấp nháy trung bình hơn 10 lần trong mỗi trận đấu. Nếu đôi chân này đủ khả năng đưa quả bóng bay chuẩn xác đến từng mm, số pha kiến tạo thành bàn của cậu chắc chắn không chỉ dừng lại ở con số lẻ tẻ. Bút mực loẹt quẹt trên mặt giấy trắng. Một lịch trình luyện tập địa ngục được vạch ra chi tiết từ thứ 2 đến thứ 4, tập trung tối đa vào việc nâng cấp độ chuẩn xác của những đường chuyền. Khẽ xoa cằm trầm ngâm, Jujun tiếp tục phân tích các siêu năng lực. Chuyền bóng thì có vùng vàng chỉ điểm, tác bóng phòng ngự thì đã có vùng đỏ báo hiệu hiểm nguy. Vậy thì, khoảng trống duy nhất còn sót lại chính là sút bóng. Cậu nhăn mặt thở dài, tự nhủ rằng mong đợi một vùng sáng hiện ra để chỉ chỗ ghi bàn có vẻ hơi hoang tưởng rồi. Vừa nghĩ tới đó, cộc cộc, tiếng gõ cửa vang lên xé toạc màn đêm. Cánh cửa hé mở, và kìa, đứng trước mặt cậu là nữ đại diện quyền lực Kim Ji-ho, trên người cô vẫn là bộ vest công sở phẳng phiu cùng chiếc cặp táp quen thuộc. Ánh mắt Ji-ho sắc lạnh, giọng nói trầm xuống, thông báo rằng có một vấn đề vô cùng khẩn cấp liên quan đến bản hợp đồng cần được giải quyết ngay trong đêm. Không rông dài, Ji-ho ngồi phịch xuống ghế, lôi từ trong cặp ra 2 xấp tài liệu, một bản phản hồi chính thức từ Manchester United và một bản hợp đồng nháp từ Manchester City. Nhận lấy xấp giấy, Jujun bỗng nhíu mày khó hiểu. Cậu đưa tay chỉ vào đống tài liệu, ngơ ngác hỏi Ji-ho có phải cô cố tình in chúng trên giấy khác màu để dễ phân biệt không? Ji-ho chớp mắt ngạc nhiên, phản bác ngay lập tức. Khác màu gì chứ, cả hai bản hợp đồng đều được in trên giấy trắng tinh cơ mà. Lời vừa dứt, đồng tử Jujun co rúm lại, trái tim cậu đập hẫng một nhịp. Nếu Ji-ho chỉ nhìn thấy giấy trắng, vậy thì thứ màu sắc kỳ dị đang nhảy múa trên tờ giấy trước mắt cậu là một loại năng lực siêu nhiên mới. Nuốt khan một cái, Jujun cố đè nén sự hoang mang. Dù thứ màu sắc này có chức năng gì đi nữa thì hiện tại, báo cáo của Ji-ho mới là ưu tiên hàng đầu. Vâng, và một tin sét đánh ngang tai vừa được giáng xuống, gã khổng lồ Manchester United đã chính thức từ chối yêu cầu đảm bảo thời gian ra sân của cậu. Jujun sững sờ. Rõ ràng gã giám đốc quỷ quyệt Gary X đã khen ngợi cậu hoàn hảo không tì vết cơ mà, cơ sao lại lật mặt nhanh thế? Đẩy gọng kính lên sống mũi, Ji-ho lạnh lùng vạch trần lý do nghiệt ngã, khả năng ghi bàn. Nữ đại diện phân tích với giọng điệu vô cùng chuyên nghiệp. Bóng đá thế giới đang chuyển mình vũ bão, bước vào kỷ nguyên của những mid-striker, khái niệm hoàn hảo để chỉ những tiền vệ vừa có khả năng kiến thiết, vừa mang bản năng sát thủ của một tiền đạo cắm. Một tiền vệ tuyến 2 băng lên dứt điểm dũng mãnh như một tiền đạo, bức tranh chiến thuật hiện lên cực kỳ rõ nét trong tâm trí Jujun. Cậu tự kiểm điểm lại bản thân. Trải qua 6 trận đấu sinh tử tại giải U17 World Cup, nhạc trưởng hào nhoáng song Jujun rốt cuộc chỉ có đúng một bàn thắng lận lưng, sự cay đắng trào dâng. Nếu là vậy, sự cự tuyệt của Man United hoàn toàn có cơ sở. Cậu chép miệng, đánh mắt sang bản hợp đồng của Man City. Trùng hợp thay, thứ ánh sáng tỏa ra từ nó lại nhạt hơn một chút. Rốt cuộc bên trong viết cái gì? Man City đưa ra một cam kết sặc mùi tiền, ngay khi mùa giải bắt đầu, cậu sẽ được đảm bảo ra sân ít nhất 3 trận và 45 phút thi đấu. Và tất nhiên, con số này có thể gia tăng tùy thuộc vào màn trình diễn thực tế của cậu. Một lời đề nghị không thể chối từ, thế nhưng Jujun quyết định tung hỏa mù. Cậu đề nghị Ji-ho hãy cứ để ngỏ câu trả lời cho Man United,
đợi đến khi U17 World Cup khép lại rồi tính tiếp. Bởi lẽ, chúng ta vẫn còn một trận chung kết ở phía trước và biết đâu đấy, kỳ tích lại xảy ra. Buổi làm việc kết thúc chớp nhoáng. Jujun lịch sự cúi chào tiễn vị nữ đại diện ra về. Cạch, cánh cửa phòng vừa khép lại, bầu không khí bỗng chốc trở nên ma mị đến nghẹt thở. Jujun lật đật vồ lấy 2 bản hợp đồng lên xem xét. Và đây rồi, bức màn bí ẩn chính thức được vén lên. Bản hợp đồng khước từ đầy rủi ro của Man United tỏa ra một màu đen đặc như mực, trong khi đó, bản hợp đồng chấp thuận của Man City lại mang một sắc xám u ám không kém. Đầu óc thiên tài lập tức nảy số, nếu màu đen và xám đại diện cho sự rủi ro, vậy thì nó khác biệt thế nào so với vùng đỏ trên sân cỏ? Kẻ xuyên không nằm vật ra giường, nhịp tim đập liên hồi. Thình thịch, những siêu năng lực cậu thức tỉnh dường như không chỉ xuất hiện trong 90 phút thi đấu, mà nó đang xâm lấn cả vào hiện thực, len lỏi vào những quyết định sinh tử ngoài đời. Thứ ánh sáng hắc ám này, rốt cuộc chứa đựng loại sức mạnh kinh hoàng nào đây? Bỏ lại những toan tính hợp đồng chằng chịt, cảnh quay đưa chúng ta trở về với sân tập ngập nắng. Rầm, một tiếng nổ chát chúa vang lên. Gã tiền đạo Moon Jong-won đang vắt kiệt sức lực băm bổ vào quả bóng. Đứng bên ngoài đường biên, vị huấn luyện viên thể lực IL Seung Su gân cổ lên mắng xối xả, yêu cầu tên nhóc này bớt bạo lực lại và giữ sức cho trận huyết chiến chung kết. Mặc kệ lời la ó, Moon Jong-won chỉ cười hềnh hệch. Ở một góc khác, Jujun đang mải miết chạy bộ quanh sân. Cậu khẽ nhăn mặt, kỳ lạ thật, từ đêm hôm đó đến giờ, cậu hoàn toàn chẳng cảm nhận được bất kỳ sự biến đổi nào trong cơ thể. Chẳng lẽ năng lực ánh sáng đen kia chỉ là đồ trang trí? Tiếng còi rít lên cắt ngang dòng suy nghĩ. Huấn luyện viên hô to yêu cầu Jujun nhận bóng và truyền ngay lập tức. Vụt, quả bóng lao đến. Jujun vung chân, ngay tắp lự, cột sáng vùng hoàng kim quen thuộc lại hiện lên rực rỡ. Bốp, một đường kiến tạo chuẩn xác được tung ra. Jujun tiếp tục tăng tốc, di chuyển tìm kiếm không gian trống. Tâm trí cậu lúc này chỉ ngập tràn một khao khát duy nhất, ghi bàn. Cậu phải chứng minh bản thân là một mid striker xuất chúng. Và rồi, xẹt, một luồng khí lạnh ngắt xộc thẳng lên não. Bước chân Jujun khựng lại, đồng tử mở to hết cỡ. Dấu hiệu báo trước sự xui xẻo hôm nào lại trỗi dậy, tầm nhìn của Jujun bỗng nhiên bị bao trùm bởi một làn sương mù hắc ám đầy tà khí. Vùng đen, cậu thẳng thốt kêu lên trong thâm tâm. Toàn bộ khu vực cầu môn, từ đôi tay của thủ thành cho đến những góc hẹp chết chóc, đều bị nhuộm một màu đen ma quái, càng gần vị trí thủ môn, độ đen đặc lại càng khủng khiếp. Não bộ hoạt động với tốc độ ánh sáng, Jujun lia mắt ra những góc xa hơn của khung thành. Kìa, những khe hở khó cản phá nhất đang tỏa ra thứ ánh sáng xám mờ nhạt, bí ẩn đã được giải mã, khu vực màu đen biểu tượng cho sự rủi ro thất bại, tức là sút vào đó chắc chắn sẽ bị bắt bài. Còn màu xám chính là khe hở sinh tử, một nụ cười ngạo nghễ nở trên môi kẻ thao túng. Mục tiêu đã được khóa chặt, vút, bắp chân Jujun co rúm lại, dồn toàn lực tung ra cú nã đại bác mang sức mạnh hủy diệt. Đoàng, trái bóng xé toạc không gian, găm thẳng vào khung thành. Đứng bên ngoài đường biên, vị huấn luyện viên phó há hốc mồm, trợn trừng hai mắt. Ông dùng mình tự hỏi, lẽ nào thằng nhóc số 17 này đã tự hoàn thiện kỹ năng dứt điểm đỉnh cao ngay trong thời gian giải đấu diễn ra? Nếu sự thật là vậy, thì hai chữ đẳng cấp thế giới dành cho Song Jujun sớm muộn gì cũng thành hiện thực. Khoan đã, cắt nhạc, vị huấn luyện viên lập tức rút lại lời tâng bốc trong đầu, mồ hôi hột túa ra. Bởi vì sự thật trớ trêu là, cú sút thần sầu của Jujun đã xoáy cong tít và bay, cút ra khỏi lưới chắn, bầu không khí ngầu lòi vụt tắt trong tích tắc. Tên bạn thân Son Hye-young Min được dịp nhào tới ôm bụng cười sằng sặc, chế giễu cú sút núi lửa phun trào xịt ngòi của thiên tài. Hai má Jujun đỏ bừng bừng vì ngượng. Dù cú sút vừa rồi do chỉnh góc quá đà mà đi chệch mục tiêu, nhưng thủ môn vừa nãy hoàn toàn không kịp phản xạ. Jujun tự tin khẳng định, vùng đen này chắc chắn là hệ thống chỉ điểm rủi ro khi dứt điểm. Mặc kệ sự chế giễu của đồng đội, một ngọn lửa cuồng nộ đầy hưng phấn đang bừng cháy trong huyết quản Jujun. Khóe môi cậu nhếch lên, nụ cười của một kẻ vừa thu thập đủ các mảnh ghép sức mạnh. Kiến tạo có vùng vàng, phòng ngự có vùng đỏ, và giờ đây, khâu dứt điểm đã có vùng đen định đoạt số phận. Kỷ nguyên của một mid striker bất khả chiến bại, xin phép được bắt đầu, chờ đấy thế giới, Song Jujun đến đây. Bíp, tiếng còi kết thúc buổi tập chiến thuật mô phỏng vang lên. Mồ hôi nhễ nhại, Jujun dùng khăn lau mặt, nhưng trong thâm tâm thì đang mở cờ trong bụng. Cậu đã nắm thóp được nguyên lý hoạt động của vùng đen, rất đơn giản thôi, vùng sáng càng tối đặc, nguy cơ bóng bị cản phá càng cao. Ngược lại, màu càng nhạt và sáng, tỷ lệ ăn bàn càng lớn. Lạy Chúa, nếu sử dụng triệt để món vũ khí chết người này, cậu sẽ là vô đối. Phía bên ngoài đường biên, huấn luyện viên Lee vỗ tay động viên cả đội, căn dặn mọi người phải nghỉ ngơi thật tốt vì ngày mai chính là trận chung kết sinh tử. Thế nhưng, hãy nhìn vẻ mặt của toàn đội kìa, biểu cảm ai nấy đều tối sầm lại. Cũng phải thôi, bầu không khí tĩnh lặng đến nghẹt thở bao trùm lên toàn đội là điều hoàn toàn dễ hiểu. Bởi vì chướng ngại vật cuối cùng của họ mang tên Argentina, cứ thử nhìn vào dàn họng pháo nòng nọc của lũ quái vật Nam Mỹ này xem. Paulo Dybala, Eroe Madila và cả cỗ máy ghi bàn Mauro Icardi, một hàng công điên rồ, hội tụ toàn những siêu sao tấn công hàng đầu thế giới trong tương lai. Đứng trước áp lực kinh hoàng đó,
thử hỏi có cậu học sinh trung học nào nhắm mắt ngủ ngon cho nổi. Màn đêm buông xuống khu học xá, bóng tối tĩnh lặng bị phá vỡ bởi tiếng thở dài thườn thượt ngoài ban công. Cạch, cửa ban công mở ra. Jujun bưng cốc nước bước tới, lầm bầm phàn nàn rằng tiếng thở dài của thằng bạn thân ồn ào đến mức cậu không tài nào chợp mắt được. Son Hye-young Min giật mình, vội gãi đầu xin lỗi, cố nín thở, nhưng rồi lại phùng má thở hắt ra một hơi dài não nề. Bị vạch trần tâm lý hoảng loạn, ngôi sao số 1 Hàn Quốc vội vã chối bay chối biến. Cậu ta gân cổ lên cãi, chỉ tay vào bàn tay đang run bần bật của Jujun và bảo rằng ở phòng bên cạnh, gã Moon Jong-gun cũng đang run như cầy sấy kìa. Nhưng rồi, Hye-young Min cũng đành gục mặt, nhỏ giọng thừa nhận, cậu đang sợ hãi đến phát điên lên được. Nếu thua ở đây, mọi thứ sẽ chấm dứt. Nghe vậy, Jujun điềm tĩnh đáp trả, chấm dứt là chấm dứt thế nào? Việc đội bóng lọt vào đến trận đấu cuối cùng này đã là một chiến tích vô tiền khoáng hậu trong lịch sử rồi. Mắt Hye-young Min cụp xuống. Phải, điều đó đúng với tập thể, nhưng với cá nhân cậu thì khác. Trái ngược với một Jujun đang được các ông lớn châu Âu giành giật, Hye-young Min cay đắng thừa nhận mình vẫn chưa nhận được bất kỳ lời kêu gọi nào từ các câu lạc bộ hàng đầu. Ái chà chà, hóa ra, nỗi sợ hãi thực sự của thần đồng săn bàn này chính là một tương lai vô định. Mục đích cao nhất của cậu ở U17 World Cup là để chào hàng với các ông lớn. Nếu bước vào sân với tư tưởng vào chung kết là đủ rồi, thì cầm chắc một trận thua bạc nhược. Jujun khẽ cười nhạt, thầm mắng thằng bạn ngốc nghếch nhưng lại nói trúng phóc vấn đề. Đúng vậy, thế giới này tàn nhẫn lắm, người ta chỉ nhớ đến kẻ đứng trên đỉnh vinh quang mà thôi. Jujun hỏi Hye-young Min có nhớ đội Á quân World Cup 2006 là ai không? Câu trả lời là nước Pháp. Hye-young Min gật đầu xác nhận. Jujun mỉm cười búng tay cái chát. Thấy chưa, nếu giành chiến thắng, mọi thứ chắc chắn sẽ thay đổi, đừng tự tạo áp lực vô hình nữa. Cậu đủ xuất sắc để chiến thắng mà. Nhận được lời động viên từ đối thủ kiêm người đồng đội ăn ý nhất, ánh mắt Hye-young Min dịu lại. Cậu mỉm cười cảm ơn rồi giục Jujun đi ngủ sớm để lấy lại thể lực. Nhìn theo bóng lưng thằng bạn, Jujun chắp tay sau gáy đắc ý. Một pha thao túng tâm lý đỉnh cao đến từ vị trí của nhạc trưởng Song Jujun, vừa định quay gót bước vào phòng thì bước chân khựng lại. Ánh mắt Jujun khẽ đảo. Cậu nhận ra một chuyện rất thú vị. Mồm thì bảo đi ngủ nhưng chân lại xỏ dép đi ngược ra góc ban công. Jujun lững thững bước tới, buông lời trêu chọc sẽ ngồi đây canh cho thằng bạn hết ngủ luôn. Hye-young Min ngậm chiếc que kẹo trong miệng, cố tỏ ra ngầu lòi, vờ như không có chuyện gì. Jujun liền ngồi phịch xuống bên cạnh. Bầu không khí im lặng đến phát ngột, không chịu nổi sự soi mói. Hye-young Min cáu kỉnh quay sang lườm. Jujun cười khẩy, cà khịa bộ dạng trầm ngâm của thằng bạn hệt như mấy nhân vật nam phụ mang quá khứ bi thương trong tiểu thuyết vậy. Hai thằng con trai lại bắt đầu chí chóe, lấy chân huých nhau như trẻ lên ba. Cuối cùng, Hye-young Min đành thở hắt ra, thừa nhận cậu vẫn đang tự hỏi liệu chúng ta có thực sự thắng nổi cỗ xe tăng Argentina hay không. Jujun chép miệng, khẳng định chắc nịch rằng dù có thua, với tài năng đó, các đội bóng vẫn sẽ xếp hàng vẫy gọi cậu thôi. Nhưng ánh mắt Hye-young Min bỗng đanh lại, rực lửa, tao có lý do cần phải thắng. Ồ, lý do gì đây? Một điều khoản bí mật giống mình chăng? Jujun tò mò gặng hỏi. Hye-young Min rít một hơi tĩnh lặng, nhả chiếc que kẹo ra rồi đáp, đợi đá xong chung kết, tao sẽ nói cho mày biết. Kẻ xuyên không thầm đảo mắt, chê trong bụng, bày đặt ra vẻ bí ẩn nữa chứ. Nhưng ngoài mặt, cậu vẫn vỗ vai thằng bạn đánh đột, nở nụ cười ngạo nghễ, đừng lo, ông anh lớn này sẽ gánh còng lưng cho mày. Khóe môi Hye-young Min nhếch lên nụ cười đều, thế thì tao giao phó hết cho mày đấy, tao thề sẽ không thèm làm gì sất. Jujun tá hỏa, vội vã đính chính, ê, dẹp ý nghĩ đó ngay, chạy chỗ nhiệt tình vào cho tao. Hai bóng người in trên nền gạch dưới ánh đèn vàng. Cứ thế, màn đêm trôi qua, ánh bình minh dần ló dạng. Ngày chung kết lịch sử cuối cùng cũng gõ cửa, từng mảnh ghép, từng câu chuyện, từng giấc mơ vĩ đại của mỗi cá nhân đều hội tụ trọn vẹn trong 90 phút sinh tử sắp tới. Khởi động bằng những bài tập chống đẩy cường độ cao, cơ bắp Jujun cuồn cuộn nổi lên. Cậu cắn chặt răng, ánh mắt sắc như dao cạo, tự hứa với bản thân, chắc chắn mình sẽ làm được. Khoảnh khắc định mệnh đã tới, bên ngoài sân vận động, bầu không khí nóng rực như một chảo lửa. Hàng vạn cổ động viên đổ về lấp kín các khán đài. Trên cabin bình luận, các bình luận viên đang gào thét khản cổ. Hôm nay, trận chung kết U17 World Cup chính thức diễn ra, Hàn Quốc đã viết nên những bộ phim truyền hình phép màu sau mỗi trận đấu, và giờ đây, họ chỉ còn cách đỉnh cao thế giới đúng một bước chân, nhưng, xin nhắc lại, chướng ngại vật ngáng đường họ là Argentina, cỗ máy ghi bàn khủng khiếp nhất toàn giải đấu. Liệu những chiến binh Taeguk sẽ dùng chiến thuật gì để đập tan hệ thống phòng ngự của Argentina đây? Hai đội bóng hiên ngang tiến ra thảm cỏ xanh. Ánh đèn flash nhấp nháy liên hồi. Jujun xoay người giãn cơ, tâm trí cậu văng vẳng lời dặn dò của huấn luyện viên trưởng Lee Jung-wan trong phòng thay đồ. Chỉ thị đưa ra vô cùng cứng rắn, Jujun phải bám trụ ở vị trí trung lộ như thường lệ, tuyệt đối tập trung vào khâu kiến tạo và không được phép dâng cao. Nói tóm lại, Hàn Quốc sẽ dựng một chiếc xe buýt nhiều tầng để chơi thứ bóng đá từ thủ trước họng súng của đối phương. Một sự lựa chọn an toàn và hợp lý nhất trên lý thuyết. Bíp, hồi còi khai cuộc chất chúa xé toạc bầu không khí, trận huyết chiến bắt đầu.
bóng được đẩy nhẹ về phía sau. Thế nhưng, vị huấn luyện viên Lee có tài thánh cũng không lường trước được sự nổi loạn của tên học trò cưng, nhận được bóng, một nụ cười quỷ dị bất chợt nở trên môi Jujun. Trên băng ghế chỉ đạo, ông thầy trợn trừng hai mắt, miệng há hốc kinh ngạc. Cậu ta đang định làm cái quái gì vậy? Chân sút bứt tốc. Bụp, để tôi cho thầy chiêm ngưỡng, thứ vũ khí tối thượng tôi vừa mài giũa nhé, Jujun gầm lên trong suy nghĩ. Và bùm, ngay khoảnh khắc vừa chạm bóng, thay vì lùi sâu để phòng ngự, tiền vệ số 17 hóa thành một quả ngư lôi xé gió, đâm thẳng vào trận địa của kẻ thù, cả câu trường vỡ òa, bình luận viên gào thét điên cuồng trên micro, song Jujun, cậu ấy lập tức đột phá ngay khi vừa có bóng. Cậu gầm lên trong thâm tâm, thề sẽ cho cả thế giới thấy những kỹ năng mới mà cậu vừa lĩnh ngộ. Phải, cậu đã trưởng thành hơn rất nhiều, nhưng sự tiến bộ ấy dường như vẫn chưa đủ, điểm mấu chốt là chẳng một ai trên sân lúc này lường trước được sự lột xác của cậu. Không một ai biết được đôi mắt kia đang nhìn thấy những gì, và con quái vật này có thể làm được những gì. Bằng một tiếng hô vang đây, Jujun xé toạc không gian, bứt tốc lao thẳng vào khoảng trống chết người. Hệ thống phòng ngự của Argentina lập tức báo động đỏ. Một gã hậu vệ gào lên thảm thiết, xua quân lao vào chám chỗ trống ngay tắp lự. Thế nhưng, đã quá muộn, ngay trước khi lũ quỷ xanh trắng kịp áp sát, trái bóng đã ngoan ngoãn rời khỏi chân của Son Heung-min và bay đến đúng vị trí của kẻ kiến thiết. Bọn hậu vệ Nam Mỹ đã mắc phải một sai lầm chí mạng, suốt cả giải đấu, chúng đinh ninh rằng thằng nhóc số 17 này không hề biết sút. Lợi dụng sự chủ quan cầu thả ấy, đôi mắt Jujun sắc lại, xuyên, thủng, nó, đi, tầm nhìn siêu việt khóa chặt vào những khe hở xám xịt giữa màn xương đen đặc của khung thành. Đây là kế hoạch nhất kích tất sát mà chỉ duy nhất siêu năng lực của Song Jujun mới có thể hoàn thành. Đoàng, trái bóng vút đi như một viên đạn pháo đục thủng cả không gian, quỹ đạo hoàn mỹ xoáy thẳng vào góc chết khiến thủ thành Argentina chỉ biết đứng chôn chân nhìn lưới rung lên bần bật. Vung u. Cả cầu trường nổ tung trong tiếng gầm rú, các đồng đội lao đến vồ lấy Jujun, điên cuồng gào thét hỏi xem thứ ma thuật cậu vừa tung ra là cái quái gì vậy. Trên cabin, bình luận viên gần như nghẹt thở, không thể tin nổi, Hàn Quốc dội gáo nước lạnh vào mặt Argentina chỉ đúng 1 phút sau tiếng còi khai cuộc. Jujun vuốt tóc, nhếch mép cười đắc ý. Quả nhiên, vùng đen chỉ điểm tỷ lệ ăn bàn này đúng là hàng Real, dùng quá mượt. Phía bên kia chiến tuyến, dàn siêu sao Nam Mỹ ngơ ngác như bò đeo nơ. Cỗ máy săn bàn Mauro Icardi lẩm bẩm trong vô vọng, rõ ràng hồ sơ tình báo chỉ ghi thằng nhóc kia biết truyền thôi cơ mà. Paulo Dybala thì ôm ngực hoang mang, sợ hãi kịch bản thua sấp mặt. Nhưng ngay lúc đó, một giọng nói trầm tĩnh vang lên trấn an toàn đội. Trái bóng lăn vào lưới thì làm sao, chỉ việc ghi bàn đáp trả là xong. Lời hịch ngắn gọn đánh thức lòng kiêu hãnh của đế chế xanh trắng. Giọng người kể chuyện xin phép được trầm xuống một chút. Các bạn biết đấy, Argentina chưa bao giờ là một cái tên tầm thường. Họ là trung tâm của những kỷ nguyên túc cầu, là quốc gia định hình nên thứ bóng đá tiêu chuẩn của thế giới. Từ một Maradona dùng đôi chân ma thuật thống trị mọi trận đấu, cho đến một Messi vĩ đại ở thế hệ nối tiếp. Di sản bóng đá của xứ Tango là một ngọn lửa rực cháy được truyền qua biết bao thế hệ. Và những gã tiểu quỷ đang đứng trên sân lúc này, chính là những người thừa kế dòng máu kiêu hãnh ấy. Ánh mắt hoang mang đã biến mất, nhường chỗ cho sát khí ngút trời. Trận đấu bắt đầu lại từ vạch giữa sân. Lập tức, bọn quái vật Nam Mỹ đẩy cao nhịp độ, điên cuồng giành lại thế trận. Ban huấn luyện Hàn Quốc toát mồ hôi hột. Kế hoạch phòng ngự phản công của họ đã bị phá vỡ hoàn toàn. Ai mà ngờ bọn Argentina lại chọn lối chơi pressing dập mật ngay từ đầu. Huấn luyện viên Lee nhíu mày căng thẳng. Tuy chiến thuật của địch khó lường, nhưng cú bứt tốc và vung chân dứt điểm của Jujun ban nãy, quả thực đã bước chân vào lãnh địa của những thiên tài. Còn với cậu nhóc thiên tài của chúng ta, lúc này đang thở hồng hộc vì tốc độ trận đấu bị đẩy lên quá chóng mặt. Khốn khiếp, Jujun nghiến răng chửi thề. Gã Madila với đôi mắt buồn rười rượi kia sao lại chạy nhanh như một con báo gấm thế này? Cậu vắt kiệt sức lao theo, tự nhủ phải bám dính lấy hắn như đỉa đói. Madila cũng đang chịu áp lực cực lớn, hắn thừa hiểu chỉ cần để mất bóng, đội nhà sẽ phải trả giá đắt. Jujun gào tên gã cầu thủ chạy cánh, chuẩn bị cho một pha tranh chấp nảy lửa. Gọi thêm một người nữa bọc lót cho tao. Tiếng gầm của Jujun vang vọng. Hàn Quốc lập tức thiết lập thế gọng kìm 2 chọi 1, bị dồn vào thế chân tường, gã Madila khẽ nhếch mép. Hai người thì sao? Hắn tinh quái gảy nhẹ mũi giày, tung một đường truyền xé toạc lớp pressing. Mắt Jujun trợn trừng, thật không thể tin nổi cái kỹ năng qua người khét lẹt đó. Tại sao ở kiếp trước gã này lại không trở thành cầu thủ đẳng cấp thế giới cơ chứ? Vừa phá vỡ vòng vây, Madila bứt tốc sộc thẳng vào vùng cấm địa. Nhận được đường truyền đập nhả hoàn hảo, bóng được rót thẳng đến đôi chân của cỗ máy ghi bàn Mauro Icardi. Không một động tác thừa, Icardi vung chân nã một cú sấm sét, đoàng, trái bóng xé rách mảnh lưới Hàn Quốc. Vu, bàn thắng gỡ hòa cho Argentina ngay ở phút 23, đế chế xanh trắng gầm thét ăn mừng. Đứng từ xa, Jujun nghiến răng đầy bất lực. Đây chính là sự đáng sợ của hàng công Argentina, khóa chặt một tên, hai tên còn lại sẽ hóa điên. Khóa hai tên, thì gã thứ ba sẽ làm nhiệm vụ kết liễu. Quái vật, một lũ quái vật thực sự. Jujun tính toán điên cuồng trong đầu.
Nếu muốn sống sót, Hàn Quốc buộc phải vô hiệu hóa cả 3 họng pháo cùng một lúc. Nhưng trời ạ, nhiệm vụ đó có khác gì hái sao trên trời đâu, bảng tỷ số lạnh lùng chỉ 1-1. Trận đấu được bắt đầu lại. Dung U vừa nhận được bóng, chưa kịp định hình thì một cái bóng áo sọc đã ập tới như một cơn lốc. Giao bóng đây. Madila cướp bóng ngay trong chân đội bạn một cách tàn nhẫn, Jujun cắn nát môi. Không thể nào phòng ngự nổi đâu, tốc độ đột phá của chúng nó quá khủng khiếp. Bám víu vào một hệ thống phòng ngự chấp vá trước bầy sói đói này chỉ là trò hề phí thời gian, cứ cái đà co cụm chịu trận thế này, sớm muộn gì mảnh lưới Hàn Quốc cũng biến thành cái rổ đựng bóng. Dã tâm trỗi dậy, nếu phòng ngự là tự sát, vậy thì chúng ta sẽ lấy công bù thủ, cậu sẽ đẩy cao hỏa lực và nghiền nát chúng nó. Bùm, Jujun lao vào một pha tranh chấp nảy lửa với Madila. Vừa đoạt lại được quyền kiểm soát, não bộ của kẻ kiến thiết bắt đầu tính toán những pha xâm nhập vòng cấm như bàn thắng mở tỷ số. Nhưng, xẹt, một bức tường áo sọc lập tức chặn đứng trước mặt, gã tiền vệ Argentina thở hổn hển, gần từng chữ, bọn tao sẽ kèm chặt mày như hình với bóng. Đến cả Madila cũng phải ngỡ ngàng trước tốc độ phản ứng chiến thuật của đội nhà. Jujun tặc lưỡi. Lũ nhãi danh này thích ứng nhanh thật, bàn thắng đầu tiên có được là nhờ chúng nó hoàn toàn phớt lờ khả năng dứt điểm của cậu. Giờ đây, với một con đỉa cứ bám sát gót chân thế này, mid-striker song Jujun cũng đành bó tay chịu trói, cơ hội vung chân dứt điểm là bằng không. Hết cách tự làm tự ăn, Jujun quyết định tung ra thứ vũ khí sở trường, kiến tạo. Radar quét ngay đến vị trí của Son Hye-min. Nhưng ôi thôi, thằng bạn vàng của cậu đang bị kẹp trả bởi tận 3 gã hộ pháp Nam Mỹ. Lại hồn, sao chúng nó vây đông thế? Bóp nát sự bực tức, Jujun liếc mắt sang cánh đối diện. Mục tiêu được khóa, Moon Jong-won, cho mày này. Đường truyền vượt tuyến xé rách không gian. Để tao. Gã tiền đạo cánh gầm lên, vung chân nã một cú nổ trời giáng. Trái bóng bay vun vút, nhưng không, thủ thành Argentina bay người như chim, dùng những đầu ngón tay cản phá xuất thần. Moon Jong-won ôm đầu gào thét vì tiếc nuối. Ở giữa sân, Jujun đổ mồ hôi lạnh, lờ mờ nhận ra cái bẫy chết người mà đối thủ răng ra. Chúng cắt cử người kèm chặt cậu để dập tắt ngòi nổ sút xa và đột phá. Đồng thời, chúng cố tình thả rông Moon Jong-won vì biết tổng gã này kỹ năng dứt điểm còn quá non nớt, và dồn toàn bộ quân số còn lại để bóp nghẹt ngôi sao số 1 Son Hye-min. Mảnh ghép cuối cùng của bức tranh chiến thuật đã lộ diện. Giọt mồ hôi lăn dài trên gò má Jujun. Cậu tái mặt. Mọi đường lên bóng của Hàn Quốc đã bị chặt đứt hoàn toàn. Trong tâm trí kẻ chóng sinh, viễn cảnh hiện tại chẳng khác nào một vách đá dựng đứng cắt ngang con đường sống. Những kỵ sĩ áo sọc xanh trắng đã bao vây tứ phía, giam lỏng nhà vua và khóa chặt mọi lối thoát. Jujun nuốt khan, nhịp tim đập liên hồi. Kế sách cạn kiệt, góc chết chiến thuật. Cậu thanh niên ôm đầu tuyệt vọng gào thét, giờ thì phải làm cái quái gì để sống sót đây? Đồng hồ điểm phút thứ 16 của hiệp 2. Bầu không khí trên chảo lửa Sendai, à không, phải là đấu trường U17 World Cup, đang đặc quánh lại vì căng thẳng, tiếng gầm rú của khán đài như muốn nuốt chửng những đôi chân đang chạy trên thảm cỏ. Vừa nhận bóng, Jujun đã lập tức bị gã tiền vệ của Argentina áp sát như một bóng ma. Cậu nhóc cắn chặt răng, mồ hôi thành thót rơi. Đầu óc của một nhạc trưởng vĩ đại đang xoay mòng mòng trong bế tắc. Phân tích thực tại phũ phàng đi nào, bản thân cậu bị một tên lính canh bám dính như Sam, phong tỏa toàn bộ quỹ đạo sút và những pha bứt tốc. Ngôi sao số 1 Son Hye-min thì đang ngộp thở giữa vòng vây của 3 gã hộ pháp Nam Mỹ. Còn Moon Jong-won bên hành lang cánh, dù có khoảng trống nhưng lại tàng hình luôn trong khâu dứt điểm, một bài toán vô nghiệm. Bóng lại đổi chủ, thế trận giằng co nghẹt thở giữa công và thủ cứ thế lặp đi lặp lại. Jujun vắt kiệt buồng phổi để đuổi theo trái bóng, nhưng một sự thật tàn nhẫn đang dần hiện ra trước mắt. Nếu cứ cố đấm ăn xôi phòng ngự thụ động thế này, chuyện tuyến dưới của Hàn Quốc bị những cỗ xe tăng Argentina nghiền nát chỉ còn là vấn đề thời gian mà thôi. Góc máy flycam quét ngang sân vận động khổng lồ dưới ánh chiều tà. Phải tìm ra một lối thoát, một con đường sống giữa muôn trùng vây, nhưng làm thế nào đây khi mà kịch bản đang ép con cưng của chúng ta vào ngõ cụt? Trên khán đài VIP, những gã thợ săn tinh đời của các câu lạc bộ châu Âu đang chăm chú quan sát. Tay tuyển trạch viên của Liverpool khẽ lắc đầu, thở dài ngao ngán, có vẻ như lật đổ Argentina là một nhiệm vụ bất khả thi đối với thằng nhóc họ xong rồi. Nhưng, không, gã giám đốc học viện Manchester United, Gary X, hạ kính râm xuống, khóe môi nhếch lên một nụ cười đầy ngạo nghễ. Bất khả thi, đó chỉ là cái cớ rẻ tiền của những kẻ bỏ cuộc. Gary X chỉ tay xuống mặt cỏ, giọng đầy phấn khích. Hãy nhìn vào đôi mắt của thằng nhóc đó đi, phải, một kẻ đã chấp nhận đầu hàng số phận, làm quái gì có ánh mắt rực lửa sát khí đến nhường kia. Đúng vậy, nhà trưởng Song Jujun đang điên cuồng gầm thét trên sân, sẵn sàng ăn tươi nuốt sống bất kỳ kẻ nào cản đường. Dù bị kèm 1-1, dù mọi khe hở chuyền bóng đều bị bịt kín bưng, nhưng Jujun vẫn còn một thứ vũ khí bí mật chưa từng mang ra sử dụng, một con bài tẩy nằm ngoài sức tưởng tượng của mọi dữ liệu trinh sát. Đôi mắt cậu đảo liên hồi, tìm kiếm trong tuyệt vọng tia sáng màu vàng quen thuộc. Khốn kiếp, vùng hoàng kim kiến tạo vẫn bật vô âm tín. Nhịp thở của Jujun đã trở nên nặng nề, thể lực đang chạm đến đáy của giới hạn. Bịch,
Một pha ngoặt bóng đổi hướng gấp gáp khiến mắt cá chân cậu nhói lên. Cậu khẽ rên rỉ, nhưng không có thời gian để oán trách đâu, trái bóng vừa bị phá ra, cậu phải lập tức lao đến đoạt lại nó. Nhưng khoan đã, ngay khoảnh khắc trái bóng lăn tự do trên mặt cỏ, một gã cầu thủ Argentina đã nhanh chân chớp lấy. Lại mất quyền kiểm soát, Jujun thở hồng hộc, bực tức nhìn theo. Thế nhưng, tích tắc, một tia chớp xẹt ngang qua bộ não thiên tài. Chờ chút, có cái gì đó vừa mới lóe lên, cậu lẩm bẩm trong miệng, có thể lắm chứ, một cơ hội mong manh. Sự cố mất bóng ban nãy đã vô tình phơi bày một lỗ hổng chí mạng của hệ thống phòng ngự Argentina. Jujun bắt đầu phân tích dữ liệu. Bọn chúng mất chính xác 3 giây để tái lập đội hình và thu hồi quả bóng vô chủ đó. Điều đó có nghĩa là khoảng trống vẫn luôn tồn tại, chỉ là nó không nằm ở nơi cậu vẫn thường nhìn thấy. Chính xác hơn, khoảng trống đó đang bao quanh chính bản thân cậu. Dựa vào dữ liệu từ các trận trước, bọn Argentina đã tự mặc định Jujun là một trạm luân chuyển bóng, một cỗ máy kiến tạo thuần túy chứ tuyệt đối không phải là một mẫu cầu thủ thích dê dắt đột phá. Và thế là, thay vì áp sát triệt để, hệ thống phòng ngự của địch đã chủ động giữ một khoảng cách an toàn, tạo thành một vùng đệm xung quanh Jujun chỉ để nhăm nhe cắt đường truyền của cậu. Bắt bài được rồi, trái bóng từ chân Lee Jong-seok lại một lần nữa tìm đến vị trí của số 17. Bùm, nhạc trưởng đã sẵn sàng cho một màn trình diễn ảo thuật. Từ đầu giải đến giờ, cậu tỏa sáng rực rỡ nhờ vào nhãn quan chiến thuật siêu việt và những đường truyền sắc như dao cạo, chứ chưa từng dùng đến kỹ năng dê bóng qua người. Đó chính là lý do bọn Nam Mỹ tự mãn cho rằng chỉ cần một con đỉa bám theo cắt mặt là đủ để phế võ công của cậu. Nghĩ Jujun không dám cầm bóng đột phá sao? Sai lầm chí mạng. Ánh mắt kẻ trọng sinh sắc lẹm như một lưỡi gươm tuốt khỏi vỏ. Rất đơn giản. Nếu cậu chỉ cần biến tên nhãi danh đang kèm chặt mình này thành một gã hề, thì vùng không gian rộng lớn phía sau lưng hắn hoàn toàn là một vùng đất trống. Trên khán đài VIP, gã tuyển trạch viên Gary X nắm chặt tay, tháo phăng chiếc kính râm, gầm lên sung sướng, đúng rồi đấy, xong, tự tạo ra con đường của riêng mình đi. Nếu đối thủ tập trung mọi sự chú ý vào vùng đỏ, khu vực tắc bóng, thì thứ cậu cần nhắm tới chính là một siêu năng lực mới toanh, xoẹt, một mũi tên màu xanh lá rực rỡ hiện lên trên mặt cỏ, vẽ ra một quỹ đạo không tưởng, đây chính là khe hở sinh tử. Vút, như một bóng ma, Jujun vặn sườn, hất quả bóng lướt qua cái nhìn ngỡ ngàng tột độ của gã tiền vệ Argentina, không gian nằm ngoài nhận thức của bọn chúng, Jujun gầm lên trong thâm tâm. Tên cầu thủ Nam Mỹ trố mắt, mồ hôi hột túa ra. Hắn hoàn toàn không kịp phản ứng trước tốc độ và sự táo bạo của con quái vật châu Á này, chặn nó lại, tiếng hét thất thanh vang lên xé toạc hệ thống phòng ngự. Cơn hoảng loạn lây lan như một bệnh dịch, bọn hậu vệ Argentina cuống cuồng lao ra khỏi vị trí, phá vỡ đội hình đang co cụm để bủa vây Jujun. Chúng kế rồi, ngay khoảnh khắc chúng tản ra, một lỗ hổng khổng lồ đã xuất hiện ngay giữa yết hầu của hàng phòng ngự, một nụ cười tự tin, ma mị và đầy dã tâm nở trên môi kẻ thao túng vĩ đại. Cuối cùng thì, chiếc khiên đã vỡ nát, đoàng, một cột sáng vàng kim rực rỡ đến chói lòa như một tia sét đánh thẳng từ đỉnh Olympus xuống mặt sân. Vùng hoàng kim đã chính thức kích hoạt sau bao phút giây kìm nén, chẳng cần chần chừ thêm một tích tắc nào nữa. Jujun vung chân, tung ra một đường truyền mang sức mạnh thay đổi lịch sử. Đi đi, Son Hye-min. Trái bóng xé toạc không trung, bay theo một quỹ đạo cong hình lưỡi liềm đẹp đến nín thở, găm thẳng qua khe hở của bầy sói áo sọc. Phía bên kia đường truyền, người bạn vàng Son Hye-min đã đón lõng, bắp, một pha khống chế bóng bằng ngược điệu nghệ. Ngoài đường biên, huấn luyện viên Lee Jung-wan nín thở, ánh mắt căng như dây đàn. Không một động tác thừa, không cho thủ môn đối phương một cơ hội nào để phán đoán, chân phải của cỗ máy săn bàn Hàn Quốc vung lên như một chiếc búa tạ. Đoàng, quả bóng bị nghiền nát dưới lực sút kinh hoàng, xoáy tung không khí, tạo thành một cơn lốc xoáy màu xanh lam lao thẳng về phía khung thành. Vút, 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 trái bóng gầm rú xe gió, mặc cho thủ thành của Argentina đã bay người rướn hết cỡ. Những đầu ngón tay của anh ta chỉ chạm vào một vùng hư không tàn nhẫn, rầm, lưới của những vũ công tango rung lên bần bật như muốn rách toạc. Băng ghế dự bị của Argentina câm lặng, ôm đầu chìm trong nỗi tuyệt vọng tột cùng. Vung bàn thắng thứ hai, Son Hye-min trượt cỏ ăn mừng, gầm thét như một vị vua đích thực, gân cổ nổi lên trong niềm hưng phấn cuồng nộ. Cậu nhóc đã chứng minh cho cả thế giới thấy bản năng sát thủ của mình. Phút thứ 34 của hiệp 2, bảng điện tử lạnh lùng chớp tắt, tỷ số được nâng lên 2-1 nghiêng về phía Hàn Quốc. Gương mặt của dàn siêu sao Nam Mỹ xám ngoét, những đôi mắt từng ánh lên sự kiêu ngạo giờ đây ngập tràn sự hoảng loạn và đắng cay. Vương miện của nền bóng đá số 1 thế giới đang lung lay dữ dội trước sức mạnh của sự tiến hóa không ngừng từ Song Jujun và các đồng đội. Thời gian dành cho Argentina chỉ còn đúng 10 phút, liệu 10 phút cuối cùng này sẽ là màn tử thủ đẫm máu của Hàn Quốc hay là sự trỗi dậy đáng sợ của đế chế Nam Mỹ? Hãy nhìn biểu cảm hoang mang tột độ của họ kìa, quả thực một viễn cảnh nằm ngoài sức tưởng tượng của tất cả những ai am hiểu bóng đá. Các bạn biết đấy, Argentina xưa nay luôn là kẻ đi săn. Họ giống như một con báo đốm dũng mãnh thống trị thảo nguyên châu Phi, luôn làm chủ thế trận và gieo rắc nỗi kinh hoàng. Còn những kẻ đối đầu với họ chỉ là bầy thỏ ngọc yếu ớt, luôn sụp đổ trước áp lực. Thời gian, trong mọi trận đấu,
luôn là một người bạn đồng hành trung thành của người Argentina. Nhưng lúc này đây, hoàn cảnh hiện tại đối với bầy báo đốm Nam Mỹ thực sự quá lạ lẫm, bị dẫn trước khi trận đấu chỉ còn tính bằng phút, kẻ phải cuống cuồng vắt kiệt sức lực chạy theo quả bóng lại chính là họ, những đôi chân rệu rã cố gắng đẩy cao nhịp độ, tâm trí họ gào thét liên hồi rằng phải mau chóng ghi bàn gỡ hòa. Quỹ thời gian lúc này trôi qua nhanh đến mức tàn nhẫn. Khốn kiếp, đám cầu thủ Argentina nghiến răng nghiến lợi. Áp lực của thứ gọi là thời gian cạn kiệt đang bóp nghẹt lồng ngực họ, hệt như một con nhện độc khổng lồ đang từ từ siết chặt lớp tơ tử thần. Lần đầu tiên trong cuộc đời, những tài năng kiêu ngạo này mới thấm thía cái cảm giác bị rượt đuổi đến mức nghẹt thở. Và ai là kẻ hiểu rõ nhất giá trị của những phút giây cuối cùng này? Dĩ nhiên là tập thể những chiến binh cửa dưới, đội tuyển Hàn Quốc. Bảng điện tử báo hiệu chỉ có đúng 2 phút bù giờ mong manh, tất cả lùi về, chặn chúng lại, Jujun gào lên khản cổ. Toàn bộ đội hình Hàn Quốc lập tức lùi sâu, hóa thành một bức tường thép đẫm mồ hôi và ý chí, quyết tử bảo vệ thành quả, cả cầu trường nín thở. Đồng hồ nhích từng giây định mệnh, 91 phút 32 giây, 91 phút 44 giây, 91 phút 56 giây, bùm, một cú nã đại bác tuyệt vọng từ phía Argentina găm thẳng về phía khung thành. Nhưng, kết thúc rồi, thủ môn Hàn Quốc đã bay người như một vị thần. Đứng phía trên, Jujun thở hồng hộc, ánh mắt mở to đầy kiên định. Những giọt mồ hôi thánh thót rơi trên thảm cỏ Nigeria. Trái bóng nằm gọn trong tay thủ môn cũng chính là sinh mệnh, là chiếc cúp vô địch của họ, chỉ còn vài giây nữa thôi. 92 phút 03 giây, những bước chạy của các cầu thủ Argentina chững lại. Bọn họ hoàn toàn bất lực. Gương mặt thất thần của những thiên tài Nam Mỹ trái ngược hoàn toàn với sự vỡ òa đang trực chờ bùng nổ của băng ghế dự bị Hàn Quốc, đôi mắt Jujun rực sáng. Piba íp, Piba ba íp, hồi còi mãn cuộc đã vang lên. Trận chung kết U17 World Cup 2009 đã chính thức khép lại. Trận chiến lịch sử giữa Hàn Quốc và Argentina đã tìm ra nhà vua và quốc gia bước lên ngôi vị cao nhất, chính là đại diện đến từ châu Á, đội tuyển Hàn Quốc. Jujun ngửa mặt lên bầu trời, cười lớn trong những giọt nước mắt hạnh phúc vô bờ bến. Phép màu đã trở thành hiện thực. Khung cảnh chuyển ngay sang lễ bốc thăm trao giải. Ánh đèn flash từ cánh phóng viên nhấp nháy chói lòa cả một góc khán đài. Sân khấu vinh quang được dựng lên ngay giữa thảm cỏ. Đại diện ban tổ chức dõng dạc gửi lời cảm ơn đến tất cả các đội tuyển đã cống hiến cho giải đấu, dưới sự chứng kiến đầy ghen tị của những bại tướng hùng mạnh như Brazil hay Argentina. Đã đến lúc xướng tên nhà vô địch. Cúp vàng xuất hiện, toàn bộ đội hình U17 Hàn Quốc vỡ òa, cùng nhau nâng cao chiếc cúp vô địch danh giá nhất thế giới, U18. Tiếng gầm rú của họ áp đảo mọi âm thanh trong sân vận động. Những đôi chân dậm mạnh xuống mặt sàn, những nụ cười rạng rỡ không thể che giấu. Họ chính thức là những nhà vô địch thế giới. Giữa vòng vây đồng đội, Jujun nắm chặt lấy quai cúp, cười tươi rạng rỡ. Dòng hồi ức từ kiếp trước ùa về. Ngày xưa, thứ duy nhất cậu được chạm tay vào chỉ là 3 cái giải đấu trung học còn con hay cái cúp Sendai rách việc. Nhưng giờ đây, ngay ở giải đấu quốc tế thực sự đầu tiên của đời mình, cậu đã đứng trên đỉnh cao nhất, chỉ là bước đầu tiên thôi. Giờ thì, sự nghiệp thực sự của Song Jujun mới chính thức bắt đầu, kẻ trọng sinh thầm gào thét trong lòng. Tiệc vui chưa dừng lại ở đó, trọng tài dõng dạc tuyên bố chuyển sang phần trao giải thưởng cá nhân. Đầu tiên là danh hiệu chiếc giày vàng dành cho vua phá lưới của toàn giải đấu, một giải thưởng khốc liệt với vô vàn ứng cử viên từ Nam Mỹ đến châu Âu. Thế nhưng, cái tên được xướng lên chấn động cầu trường không ai khác chính là cỗ máy ghi bàn của Hàn Quốc, Son Hye-min, thật đúng như dự đoán. Jujun cười khẩy, vỗ mạnh vào lưng thằng bạn thân giục nó mau bước lên bục. Hye-min hết mũi ngạo nghễ, sải bước lên sân khấu như một vị thần. Giữa ánh hào quang chói lọi, cậu tự tin giơ cao chiếc giày vàng lấp lánh, nhận lấy tràng vỗ tay cùng nhiệt từ khán đài. Kẻ săn bàn vĩ đại đã chính thức được cả thế giới công nhận. Vừa ôm giày vàng xuống bục, cái nét cà khịa của Hye-min đã trỗi dậy. Cậu ta dí sát chiếc cúp vào mặt Jujun, cười đều, sao, nhìn thèm không, muốn chạm vào cúp của anh lớn một chút cho đỡ ghiền không nhóc. Dĩ nhiên, Jujun chỉ hất hàm đáp trả một câu chửi thề ngắn gọn, cút ngay. Nhưng rồi, không gian bỗng chốc im phăng phắc. Giọng vị MC vang dội qua hệ thống loa, và bây giờ là danh hiệu cao quý nhất, cầu thủ xuất sắc nhất giải đấu, quả bóng vàng MVP. Trái tim Jujun đập thình thịch. Từ trên khán đài, gã tuyển trạch viên Ali của Man City cũng nhếch mép chờ đợi. Đây chính là điều kiện tiên quyết cho bản hợp đồng lịch sử. Song Jujun, tên của cậu đã được xướng lên, chiếc cúp quả bóng vàng danh giá được trao tận tay nhà kiến thiết vĩ đại, ký ức về những pha cản phá chảy ra chóc vẩy, những đường cong ma thuật xé toạc hàng thủ đối phương vụt qua tâm trí. Jujun vung tay giơ cao chiếc cúp lên nền trời rực nắng, lời thề với thế giới đã được khẳng định, bằng chứng thép cho thấy, dưới 17 tuổi, không có bất kỳ cầu thủ nào trên hành tinh này giỏi hơn Song Jujun. Way Iaka, Jujun gầm lên bằng tất cả sinh lực, gân cổ nổi rõ sự điên cuồng và kiêu hãnh. Từ khu vực VIP, gã giám đốc quỷ quyệt Gary X của Man United khẽ bật cười, lắc đầu bái phục, thằng danh con, không thể tin là mày làm được thật. Còn gã Ali của Man City thì đút tay vào túi quần, mỉm cười tự mãn. Cửa ải khó khăn nhất đã vượt qua, giờ thì chờ chữ ký của Song Jujun rớt xuống bản hợp đồng thôi.
Hàng loạt tuyển trạch viên luống cuống ôm điện thoại, gõ laptop liên hồi để báo cáo về trụ sở chính. Sự lựa chọn của Song Ju-jun sẽ tạo ra một cơn chấn động trên thị trường chuyển nhượng. Hình ảnh cậu nhóc số 17 rạng rỡ ôm quả bóng vàng giữa vòng vây đồng đội đã chính thức khép lại một kỳ U17 World Cup dài đằng đẵng và ngập tràn phép màu. Ngay lập tức, nữ đại diện Kim Ji-ho đã vội vã kéo vali rời đi, để lại thông báo gọn lỏn rằng cô có việc khẩn cấp cần giải quyết tại Hàn Quốc. Đêm buông xuống, khách sạn nơi tuyển Hàn Quốc đóng quân, bầu không khí tưởng chừng đã yên bình thì rầm, cánh cửa phòng Ju-jun bị đạp tung không thương tiếc. Song Ju-jun, gã tiền đạo Moon Jong-won lao vào như một tên điên, gào thét, tao có thư mời chuyển nhượng rồi, tận 3 cái lận đó. Đang ngủ ngon lành, Ju-jun cáu kỉnh dụi mắt, lầm bầm nhắc nhở thằng bạn có biết bây giờ là 4 giờ sáng không? Nhưng tên kia vẫn một mực quỳ lạy, van xin thiên tài ban cho một lời khuyên vàng ngọc. Bất lực trước sự lầy lội của đồng đội, Ju-jun đành gãi đầu gãi tai ngồi dậy, rồi, kể nghe xem nào, đội nào gửi offer. Moon Jong-won hớn hở liệt kê, một đội ở giải vô địch quốc gia Trung Quốc Super League, bỏ, next. Đội tiếp theo là Oberhausen ở giải hạng 2 Đức, Ju-jun nhướng mày trầm ngâm. Còn cái cuối cùng, tên là Chester City, nghe bảo vừa thăng hạng lên giải hạng 2 của Anh, nhưng tụi nó bắt tao phải đá cho đội trẻ trước. Nghe đến cái tên cuối cùng, đồng tử Ju-jun mở to hết cỡ. Phập, cậu trồm tới, túm chặt lấy bả vai của Jong-won bóp mạnh đến mức hằn cả gân tay, gằn từng chữ vô cùng nghiêm túc, Jong-won, chính là đội đó, mày phải đến đó ngay, bằng bất cứ giá nào. Gã cún bự giật thót mình trước sự đáng sợ của Ju-jun, lắp bắp hỏi, đội đó ngon ăn thế cơ à? Kẻ mang ký ức tương lai gật đầu cái rụp, tin tao đi. Đến đó mau, rõ chưa? Quá hoảng hốt, Jong-won vội vã vâng dạ rồi ù té chạy về phòng, bỏ lại Ju-jun nở một nụ cười cực kỳ nguy hiểm. Cánh cửa khép lại, Ju-jun khoanh tay cười thầm. Ở kiếp trước, cái tên Moon Jong-won này vốn chỉ là một cầu thủ làng nhàng gắn bó cả đời với giải quốc nội K-League mà thôi. Thế mà nhờ màn cất cánh của Ju-jun ở giải đấu này, số phận của hắn đã đảo chiều thành một suất ngoại trời ban. Hiệu ứng cánh bướm do mình tạo ra đúng là đỉnh thật, chuyến bay dài cuối cùng cũng đưa những người hùng trở về quê nhà Hàn Quốc. Khung cảnh chuyển đến căn hộ của Son Hye-min lúc tờ mờ sáng. Bố của cậu đang vừa nhai cơm vừa ngáp ngắn ngáp dài vì thức khuya xem con trai đá bóng. Vinh quang trở về, dĩ nhiên cậu nhóc Hye-min được mẹ cưng như trứng mỏng, liên tục gắp cho đủ món sơn hào hải vị. Cậu chàng híp mắt tận hưởng bữa sáng thịnh soạn. Nhưng bỗng nhiên, bố cậu dừng đũa, nhíu mày nhìn về phía đối diện, cơ mà, sao cô đại diện lại có mặt ở nhà tôi vào cái giờ oái oăm này thế? Ngồi ngay ngắn trước bàn ăn là chị đại Kim Ji-ho, tay cầm khăn giấy lau vội vệt mồ hôi trên trán. Ji-ho hắng giọng e hèm lấy lại phong độ ngầu lòi thường ngày. Cô tuyên bố mình đến đây vì có vài tin tức quan trọng vừa được chốt hạ. Hye-min trố mắt ngạc nhiên, làm sao bà chị này lại bay về Hàn Quốc trước cả cậu được nhỉ? Mặc kệ sự tò mò của thân chủ, Ji-ho giơ 3 ngón tay lên, giọng sắc lẹm không một chút cảm xúc, ở đây có 3 tin tốt và một tin xấu. Cậu muốn nghe cái nào trước? Với kinh nghiệm của một người lớn, bố của Hye-min đề nghị nghe tin xấu trước cho đỡ sốc tâm lý. Trong kính của Ji-ho lóe lên một tia sáng trắng. Cô hơi cúi đầu, buông một câu nhẹ tựa lông hồng nhưng dư chấn thì ngang ngửa động đất 9 độ Richter. Tin xấu là câu lạc bộ Barcelona vừa chính thức gửi lời đề nghị chuyển nhượng cho cậu. Bát cơm trên tay Hye-min trực chờ rơi xuống đất. Đôi mắt cậu dại ra. Hả, cái quái gì cơ, Barcelona ư? Bất ngờ, kinh ngạc và cực kỳ khó hiểu, Hye-min lắp bắp hỏi lại người đại diện của mình, khoan đã chị ơi, Barca gửi offer thì phải mở tiệc ăn mừng chứ, tại sao chị lại gọi đó là tin xấu? Chị đại Kim Ji-ho từ từ ngẩng đầu lên, ánh mắt sắc như dao lam lóe lên sự tinh quái. Một nụ cười nửa miệng đầy tà khí và sặc mùi toan tính nở rộ trên môi cô, chà, có vẻ như đằng sau lời mời gọi của gã khổng lồ xứ Catalan là một cái bẫy chết người. Chị đại Kim Ji-ho điềm tĩnh đẩy mạnh một tệp hồ sơ lên bàn. Thứ khí tức tỏa ra từ nó, xám xịt và đen đặc, lý do quá phũ phàng, đội bóng xứ Catalan thẳng thừng từ chối điều khoản đảm bảo thời gian ra sân, bởi vị huấn luyện viên trưởng của họ đã phản đối kịch liệt. Ju-jun chép miệng, hóa ra đó là nguyên lý của thứ màu sắc chết chóc này. Huấn luyện viên đã không ưng thì đến thánh cũng chẳng cứu được suất đá chính, gác lại giấc mơ hào nhoáng, cậu háo hức hỏi tin tốt đầu tiên là gì. Xoẹt, Ji-ho rút ra một tờ giấy khác. Lời đề nghị đến từ Valencia, nhưng khoan đã, hả? Ju-jun trố mắt. Rõ ràng họ cam kết cho cậu ra sân 45 phút trong 5 trận cơ mà, tại sao cái màu đen xui xẻo này lại tiếp tục bám lấy nó? Nữ đại diện đẩy gọng kính, lạnh lùng giáng một đòn chí mạng. Tiền, Valencia đang thủng lưới tài chính trầm trọng, hàng loạt trụ cột như David Villa, David Silva hay Juan Mata đều chuẩn bị đánh bài chuồn vì câu lạc bộ không thể gia hạn hợp đồng. Ký ức kiếp trước của Ju-jun ùa về. Phải rồi, câu lạc bộ này sắp bước vào kỷ nguyên sụp đổ, chật vật lo trụ hạng, gia nhập một con tàu đắm đang chìm nghỉm thì tài năng đến mấy cũng bị chôn vùi mà thôi. Tiếp theo là bản hợp đồng sửa đổi từ Manchester United. Nhìn con số mà tức anh ách, bọn họ bố thí cho cậu vỏn vẹn 40 phút chia đều cho 2 trận.
Ý đồ quá rõ ràng, chỉ tung cậu vào sân vào những phút rác rưởi để câu giờ khi đã nắm chắc phần thắng, dẹp ngay. Vậy còn ứng viên cuối cùng thì sao? Bập, bản hợp đồng của Manchester City được đập xuống bàn. Màu xám bạc tỏa sáng. Mức lương tuần nhân đôi, thời gian thi đấu tăng vọt lên 225 phút, bọn họ đang dọn sẵn mâm cỗ để nâng niu, bón từng thìa cơm để biến cậu thành kép chính. Jujun cười rạng rỡ, hàm răng trắng lóa. Quả nhiên, những gã tỷ phú nửa xanh thành Manchester mới là đối tác hoàn hảo nhất cho tham vọng của kẻ trọng sinh. Giải quyết xong phần mình, ánh mắt Jujun khẽ liếc đi. Cậu thầm nghĩ đến cậu bạn thân Son Hye-min. Nếu cả hai cùng nhận được lời mời từ một câu lạc bộ, viễn cảnh hai con quái vật châu Á tiếp tục kề vai sát cánh oanh tạc châu Âu chắc chắn sẽ là một cú nổ lớn. Vài ngày sau, tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc ở Jongno, buổi lễ vinh danh đội tuyển U17 chính thức diễn ra trong sự trang trọng và những tràng pháo tay giòn giã, tiền thưởng và bằng khen ngập mặt. Thế nhưng, dù được vinh danh, đám cầu thủ trẻ lại ngáp ngắn ngáp dài. Bọn họ than vãn rằng thà bị hành xác trên sân cỏ còn hơn là phải ngồi ngay ngắn nghe những bài diễn văn du ngủ thế này. Mấy tên đồng đội díu dít xúm lại, tò mò gặng hỏi xem nhạc trưởng của chúng ta sẽ chọn bến đỗ nào. Ngoại hạng Anh hay La Liga đây, bật mí chút đi, nhìn mấy gương mặt hóng hớt, Jujun chỉ cười trừ, trêu chọc bảo rằng bí mật vẫn hoàn toàn là bí mật. Đang mải lùi bước buôn chuyện thì, bịch, cậu va mạnh vào một người đàn ông lớn tuổi. Jujun luống cuống quay lại xin lỗi, nhưng khoảnh khắc chạm mắt, đồng tử cậu co rút lại, khí chất này không thể nhầm được, đó chính là Heo Jung-won, huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia Hàn Quốc, người sẽ lèo lái đội tuyển tại kỳ World Cup Nam Phi năm sau. Bản năng sinh tồn của một gã trưởng thành trong thân xác thiếu niên lập tức trỗi dậy. Jujun gập người 90 độ, chào hỏi to rõ ràng, nịnh bợ cực kỳ chuyên nghiệp. Vị huấn luyện viên phì cười, khen ngợi thiên tài trẻ tuổi này không chỉ đá bóng hay mà còn rất khéo miệng. Cuộc trò chuyện ngắn ngủi bị cắt ngang khi người của liên đoàn gọi Jujun đi. Trước khi rời bước, huấn luyện viên Heo vẫy tay, để lại một câu hứa hẹn ngàn vàng, hẹn gặp lại nhé. Thầy sẽ liên lạc với em sau. Ối giời ôi, trái tim Jujun đập thình thịch như trống hội. Cậu sung sướng đến mức mặt đỏ bừng, đầu óc bay bổng tận mây xanh. Với cái đà này, một suất bước lên đội tuyển quốc gia đang nằm gọn trong lòng bàn tay. Rời khỏi buổi lễ, Jujun thong thả bước xuống tầng hầm B3, đợi chị đại Ji-ho đánh xe tới đón. Bỗng nhiên, một giọng nói quen thuộc vang lên, là cậu bạn vàng Son Hye-min đang đứng đợi bố đến đón. Jujun nhếch mép, lững thững bước tới vỗ vai thằng bạn đánh đột, nhắc nhở về một món nợ chưa thanh toán. Hye-min ngơ ngác. Nợ gì cơ? Jujun nhướng mày, chứ không phải có kẻ bảo đá xong chung kết sẽ tiết lộ bến đỗ tiếp theo sao? Hye-min khẽ hếch cằm lên trời, ánh mắt kiêu hãnh và rực lửa. Cậu ta buông một câu chắc nịch, tao sẽ đến ngoại hạng Anh. Hả? Sét đánh ngang tai, Jujun trợn trừng mắt. Ngoại hạng Anh, trận địa tàn khốc bậc nhất hành tinh, một khu rừng rậm thực sự không có chỗ cho kẻ yếu. Lịch sử lại một lần nữa bị bẻ cong, giống như gã bạn Moon Jong-won, tương lai của Son Hye-min đã rẽ sang một nhánh hoàn toàn khác biệt. Dám xách giày đến đó ở tuổi 17, thằng nhóc này đúng là ăn gan hùm rồi. Jujun vã mồ hôi hột, gặng hỏi xem thằng bạn có chèn được điều khoản đảm bảo thời gian thi đấu nào như mình không. Hye-min cười ngạo nghễ, đáp trả cụt lùn, không, tao sẽ đến đó và dùng chính đôi chân này để đấm vỡ mõm tụi nó, giành lấy suất đá chính. Jujun vỗ trán cái đét, bó tay thật sự, hóa ra chỉ có những tên ngốc mới dám liều mạng phi thẳng vào chỗ chết như vậy. Cậu bất lực hỏi tên đội bóng, và hai chữ được thốt ra khiến kẻ xuyên không đứng hình, Tottenham Hotspur. Gì cơ? Gà trống Tottenham Á. Jujun liên tục gặng hỏi bằng cả tiếng Nhật lơ lớ xem thằng bạn có đang chém gió không. Hye-min nhe răng nanh cáu kỉnh, mày nghĩ tao rảnh để bịa chuyện à? Jujun bật cười thành tiếng. Quả nhiên, trên đời này thực sự tồn tại thứ gọi là định mệnh, dù lịch sử có nhào lộn thế nào, bến đỗ vĩ đại của Son Hye-min trong kiếp này vẫn là Tottenham. Tiếng còi xe vang lên. Chiếc ô tô vàng chóe của bố Hye-min đã chờ tới. Jujun khẽ rũ mắt. Cậu từng hy vọng cả hai sẽ tiếp tục khoác chung một màu áo, nhưng có vẻ như đến lúc phải tự đi trên đôi chân của mình rồi. Mở cửa xe, Hye-min hất hàm, giơ ngón trỏ lên đầy thách thức, đến đó thì dáng mà bơi cho tốt vào, đừng làm mất mặt bóng đá Hàn Quốc đấy, hẹn gặp lại ở đội tuyển quốc gia. Chiếc xe rú ga phóng vút đi. Jujun nhìn theo, một nụ cười nhẹ nhõm nở trên môi. Cái thằng nhóc lỗ mãng đó, dù ở quá khứ hay hiện tại, vẫn luôn cắm đầu lao về phía trước mà chẳng thèm tính toán thiệt hơn. Nhưng cũng nhờ cái sự ngông cuồng đó, Jujun mới bừng tỉnh. Suốt thời gian qua, cậu đã tính toán quá nhiều, rụt rè một cách hèn nhát, tất cả những gì cậu cần lúc này chỉ là một chút dũng khí để bước qua ranh giới. Lộc cộp, tiếng giày cao gót vang dội tầng hầm. Kim Ji-ho xuất hiện, phong thái lạnh lùng chuẩn bị hộ tống thân chủ. Ánh mắt Jujun giờ đây không còn một tia do dự hay sợ hãi nào nữa. Cậu siết chặt nắm đấm, dõng dạc tuyên bố, chị đại, em quyết định rồi, câu lạc bộ em sẽ cống hiến, chính là Manchester City. Ji-ho khẽ đẩy gọng kính, khóe môi nhếch lên một nụ cười mãn nguyện, một sự lựa chọn vô cùng xuất sắc. Bối cảnh lập tức chuyển nhanh đến sân bay quốc tế Incheon nhộn nhịp.
Tháng 12 năm 2009, cậu thiếu niên mang trong mình những siêu năng lực vĩ đại cùng ký ức của một kẻ trọng sinh chính thức xách vali rời quê hương Hàn Quốc. Ngồi trên khoang hạng nhất ngắm nhìn bầu trời xanh thẳm qua ô cửa sổ, ánh mắt Jujun rực sáng dã tâm bừng bừng. Điểm đến tiếp theo, Manchester, thánh địa của bóng đá thế giới. Cùng lúc đó, tại một thảm cỏ mướt mát cách đó nửa vòng trái đất, một tiếng thét thảm thiết xé toạc sân tập. Tiền đạo siêu sao đắt giá Robinho của Manchester City đang ôm chặt lấy bắp đùi, lăn lộn trên mặt cỏ trong đau đớn tột cùng. Lạy Chúa, một biến cố chấn động ngay trước thềm tân binh châu Á cập bến. Chiếc chuyên cơ cắt ngang tầng mây, từ từ hạ cánh xuống xứ sở sương mù. Làn gió lạnh của nước Anh phả vào mặt, nhưng không làm hạ nhiệt sự dạo dực trong lồng ngực chàng thiếu niên. Đi bên cạnh chị đại Kim Ji-ho, Jujun háo hức ngước nhìn tòa nhà khổng lồ trước mặt. Chào mừng đến với trung tâm huấn luyện Manchester City. Quả nhiên, quy mô của cái nôi bóng đá thế giới nằm ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Đảo mắt sang phía xa, sừng sững giữa nền trời là thánh địa Etihad khổng lồ, trông chẳng khác nào một đấu trường La Mã hiện đại. Jujun khẽ nuốt nước bọt, một luồng điện chạy dọc sống lưng. Đây rồi, bắt đầu từ nay, mặt cỏ cùng nhiệt kia sẽ là chiến trường của cậu. Ji-ho hích nhẹ tay, giục cậu nhóc mau chóng vào trong kẻo trễ cuộc họp. Vừa bước qua cánh cửa kính, một nụ cười rạng rỡ đầy thân thiện đã đón chào họ. Lại là ông chú Ali, gã trợ lý quyền lực của ngài chủ tịch. Chẳng cần dài dòng văn tự, Ali lịch sự mời hai người ngồi xuống và đẩy bản hợp đồng đắt giá về phía trước. Dưới sự giám sát kỹ lưỡng của đôi mắt sắc như dao cạo từ đại diện Kim Ji-ho, mọi điều khoản đều hoàn hảo đến từng dấu phẩy. Jujun thở hắt ra một hơi nhẹ nhõm, cầm bút sột soạt ký tên. Xong, lịch sử chính thức sang trang. Ali tươi cười đứng dậy, chìa tay ra đón vị khách quý. Kể từ khoảnh khắc này, thiên tài Song Jujun đã độc quyền mang trên mình logo của nửa xanh thành Manchester. Nhưng cái mác cầu thủ chuyên nghiệp đâu chỉ có mỗi việc ký giấy tờ và tạo dáng chụp ảnh. Vài ngày sau, chuỗi kiểm tra y tế và các bài test thể lực lập tức đập vào mặt tân binh châu Á. Và tất nhiên, nhân vật chính của chúng ta làm sao thoát khỏi mô típ quen thuộc, một ông thầy huấn luyện với cơ bắp cuồn cuộn như bước ra từ phim hành động. Huấn luyện viên thể lực Paul Sentini với thân hình hộ pháp gân guốc, vừa cầm bảng báo cáo vừa gầm lên khen ngợi chỉ số của Jujun. Thế nhưng, nụ cười của ông ta tắt ngấm khi lia mắt xuống thân dưới của cậu nhóc. Hắn chỉ tay thẳng vào cặp giò của Jujun, chê bai không thương tiếc, khối lượng cơ xương ở đôi chân gầy nhom như que củi này là quá thảm họa. Jujun toát mồ hôi hột, khởi đầu mượt mà đâu chẳng thấy, chỉ thấy chuỗi ngày tạ và tạ đang vẫy gọi. Sentini tuyên bố hùng hồn, từ nay hắn sẽ đích thân giám sát việc rèn luyện cơ bắp cho cậu. Và bài học đầu tiên, không có máy móc gì sất, ở ngoại hạng Anh, không có thứ tạ nào tuyệt vời bằng chính trọng lượng cơ thể. Cúp máy là dành cho lũ nghiệp dư, cậu vẫn còn non lắm, xuống, squat ngay cho tôi. Tiếng gầm của Sentini vang dội khắp phòng gym. Jujun nghiến răng vác thanh đòn nặng trịch, mồ hôi vã ra như tắm, gào thét thảm thiết trong lồng ngực. Thứ gọi là thể lực ngoại hạng Anh đang xé nát từng thớ cơ của cậu nhóc 17 tuổi. Lết đôi chân run lẩy bẩy như thạch dừa ra khỏi phòng tập, Jujun tìm đến phòng hồi phục với chút hy vọng mong manh về một màn massage thư giãn. Oliver Brand, chuyên gia vật lý trị liệu với nụ cười hiền như thiên thần, đã chờ sẵn, cứ ngỡ vớ được phao cứu sinh. Nhưng không, vừa ấn khuỷu tay xuống bắp đùi, Oliver đã tặng ngay cho Jujun một tấm vé đi bái kiến Diêm Vương. Cậu nhóc trợn ngược mắt, mồm méo sệch, gào lên một tiếng ugu a đau thấu trời xanh, bẻ các nút thắt cơ bắp, đúng là một cực hình tàn bạo trốn nhân gian. Jujun nằm bẹp dí trên giường, nước mắt nước mũi tèm lem, thầm nghĩ đám y tế ở đây rốt cuộc là thiên thần hay ác quỷ vậy. Đánh vật xong với buổi sáng kinh hoàng, buổi chiều của Jujun là màn chào sân với đội dự bị. Vừa bước ra mép sân, ánh mắt Jujun lập tức va phải một bóng hình quen thuộc đang tập tễnh dê bóng. Lạy Chúa, cái gã da màu đằng kia, kẻ từng được thế giới ca tụng là tiểu Pele, Robinho. Tại sao một siêu sao đắt giá của đội 1 lại bị đày ải xuống sân tập của đám dự bị thế này? Não bộ Jujun nhanh chóng nhảy số. À, hiểu rồi. Bức tranh quá khứ hiện về. Tên này đang dính chấn thương và phong độ chạm đáy. Trong bộ dạng tàn tạ của gã lúc này, thật khó tin đây từng là bản hợp đồng bom tấn chấn động một thời của Man City. Đúng là sự đào thải nghiệt ngã của bóng đá. Bốp, tiếng vỗ tay của huấn luyện viên đội dự bị, James Barry Murphy, kéo Jujun về thực tại. Ông lớn tiếng tập hợp toàn đội và giới thiệu lính mới đến từ Hàn Quốc. Đám cầu thủ trẻ nhìn Jujun bằng nửa con mắt. Huấn luyện viên phổ biến luật chơi, hôm nay đá đối kháng 11 chọi 11, mỗi hiệp 30 phút, không gò bó chiến thuật, tự do bay nhảy. Khóe môi Jujun nhếch lên một nụ cười tự mãn. Cậu nhẩm tính trong đầu, tuyệt, không chiến thuật gò bó thì mình cứ đá tàng tàng thăm dò trình độ của đám này là xong. Đội dự bị thì chắc cũng chẳng có sức ép gì ghê gớm. Sự ngạo mạn của một kẻ vừa cầm quả bóng vàng U17 thế giới đang che mờ lý trí của thiên tài. Pi ba íp, tiếng còi khai cuộc cất lên. Bóng vừa lăn đến chân Jujun, cậu chưa kịp phô diễn kỹ thuật thì dầm, một cú tắc bóng bay cả người lẫn bóng, Jujun văng xa cả mét, lộn nhào trên mặt cỏ, ngực đập thình thịch. Ái chà chà, chào mừng đến với nước Anh, cái quái gì vừa xảy ra vậy, vừa mới chạm bóng một giây mà thằng chả kia đã lao vào như xe tải mất phanh thế này.
Cậu lùng cồm bò dậy, trố mắt nhìn xung quanh. Kèm nó, chạy đi thằng khốn. Tiếng la hét văng vẳng khắp mặt sân. Đập vào mắt Jujun là những đôi mắt vằn vện tơ máu, những cú giướn người đoạt bóng sống chết. Bọn họ không đá bóng, bọn họ đang chiến đấu để sinh tồn. Một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng Jujun. Thăm dò ư, thật là một ý nghĩ kiêu ngạo và ngu ngốc, cậu đã quên mất một sự thật trần trụi. Đối với những kẻ chật vật ở đội dự bị này, mỗi một phút giây trên sân đều là một cơ hội duy nhất để lọt vào mắt xanh của huấn luyện viên, để giành lấy tấm vé lên đội 1, khát khao của họ, tàn khốc và tuyệt vọng hơn bất cứ ai. Mình cần phải chấn chỉnh lại tâm lý ngay lập tức. Jujun cắn chặt răng, rũ bỏ hoàn toàn thái độ hời hợt. Dã tâm bùng cháy trong đôi mắt sắc lẹm. Nếu đây là cách mà thế giới chuyên nghiệp vận hành, một khu rừng rậm nơi kẻ mạnh ăn thịt kẻ yếu, thì cậu sẵn sàng lao vào cái địa ngục này. Một nụ cười hoang dại và rực lửa sắc khí nở trên môi. Nhà trưởng Song Jujun bứt tốc, gầm thét xé toạc bầu không khí của thảm cỏ nước Anh, ném quả bóng đây, lũ bastards. Thế nhưng, sự nhiệt huyết đâu thể lấp đầy được khoảng cách về thể chất, vừa chạm bóng, bùm, một cú huých vai tàn bạo từ gã hậu vệ to con đã hất văng Jujun ngã lăn lóc trên mặt cỏ. Cái quái gì thế này, đồ cá cơm gầy nhom. Gã Tây chế giễu không thương tiếc. Jujun nằm bẹp dưới đất, ôm ngực thở dốc. Khốn khiếp, đúng là thể lực của cậu lúc này quá thảm hại so với bọn quái vật ngoại hạng Anh. Nhưng đôi mắt thiên tài vẫn không hề chớp. Cậu chống tay gượng dậy, cắn nát cả môi. Hai tên hậu vệ hộ pháp lập tức ập tới như gọng kìm, kẹp chặt lấy cậu nhóc châu Á. Bị nghiền ép đến ngộp thở, Jujun vẫn điên cuồng vươn mũi giày về phía trái bóng, chỉ một lần thôi cũng được. Và rồi, vút, mũi giày của Jujun khẽ chạm vào quả bóng, gẩy nó thoát khỏi vòng vây trong gang tấc. Bụp, một vệt sáng chói lòa quen thuộc xé toạc võng mạc. Đây rồi, vùng hoàng kim đã chính thức hiển linh ngay trên thảm cỏ nước Anh, một con đường ánh sáng rực rỡ vẽ ra quỹ đạo hoàn mỹ nhất. Cái quái gì tự nhiên xảy ra thế này, thằng lính mới, mày định chuyển đi đâu thế hả? Tiền đạo lừng danh Robinho đang chạy chỗ thì giật mình thon thót khi thấy quả bóng lao vút về phía mình. Nhưng chỉ một tích tắc sau, đồng tử của tiểu Pele giãn nở hết cỡ. Trái bóng xoáy một đường cong không tưởng, như thể nó đang nài nỉ, ép buộc hắn phải ghi bàn. Một đường chuyền hoàn hảo đến từng mm, Robinho vung chân dứt điểm xé toạc mảnh lưới, đám cầu thủ trẻ của đội dự bị ngơ ngác như bò đeo nơ, mồ hôi hột túa ra. Cái thằng nhóc châu Á ốm nhom ốm nhách kia, rốt cuộc nó vừa làm cái trò ma thuật gì vậy? Ở một diễn biến khác, bên ngoài hàng rào sân tập, có hai người đàn ông mặc áo khoác măng tô đang âm thầm quan sát. Ái chà, sự xuất hiện của những nhân vật cộng cán đây rồi. Huấn luyện viên trưởng đội 1 Manchester City, Roberto Mancini, và cánh tay phải đắc lực của ông, trợ lý Zek, hai vị sếp lớn đang thảo luận về chấn thương của Robinho. Dự kiến gã tiền đạo này sẽ mất 1 đến 2 tháng mới có thể trở lại đội 1. Ánh mắt lạnh lùng của Mancini lướt qua sân tập, dừng lại ở vị trí của Song Jujun. Sự thật là, ngài chiến lược gia người Ý này chẳng đặt nhiều kỳ vọng vào cậu nhóc tân binh. Trong mắt ông, Jujun chỉ là một món hàng đầu tư được ông chủ Manchester chống lưng, một gã tiền vệ tầm trung có khả năng tung ra vài đường chuyền khá khẩm. Ở cái thế giới tàn khốc này, những cầu thủ như thế, nhan nhản như cỏ dại. Thế nhưng, định kiến đó đã hoàn toàn bị đập nát. Gâu, tiếng hét ăn mừng của Robinho vang lên. Mancini vuốt cằm, ánh mắt giật giật. Một đường chuyền hoàn mỹ, dễ dàng đến mức một gã tiền đạo đang chấn thương cũng có thể nhẹ nhàng kết liễu. Ông thầm thừa nhận trong lòng, thằng nhóc này quả thực là một tài năng triển vọng cấp cao. Nhưng điều khiến vị thuyền trưởng kinh ngạc không chỉ là tài năng. Ông quay sang hỏi Jack, anh đã từng thấy tên lính mới nào tập luyện với một sự tuyệt vọng điên cuồng như thế chưa? Jack trầm ngâm lắc đầu. Phải rồi, thiếu gì những thần đồng tự mãn vào tài năng thiên bẩm, tập luyện hời hợt để rồi bị thế giới chuyên nghiệp nghiền nát thành bã. Nhưng Jujun thì khác, một kẻ đã nắm trong tay bản hợp đồng đảm bảo thời gian thi đấu, lại đang chạy thục mạng, bán mạng tranh chấp hơn bất kỳ ai trên sân. Mancini nhíu mày, yêu cầu Jack đọc lại lịch trình của Jujun. Báo cáo vang lên khiến ai nghe cũng phải rùng mình. Sáng, 3 ca tập thể lực liên tiếp, chiều, nuốt trọn giáo án của đội dự bị. Mancini há hốc mồm, 3 ca tập thể lực, và nó vẫn có thể chạy hùng hục như một cỗ máy trên sân sao? Ông bật cười thành tiếng. Quá thú vị, vị huấn luyện viên trưởng bám chặt tay vào hàng rào thép, đôi mắt lóe lên sự kỳ vọng tột độ. Ông ra lệnh cho trợ lý phải giám sát chặt chẽ xem thằng nhóc có chịu nổi cái lịch trình địa ngục này không. Nếu Jujun có thể sống sót sau 1 tháng, đội 1 sẽ lập tức dọn đường để đón con quái vật này lên thi đấu chính thức. Bíp, tiếng còi kết thúc buổi tập vang lên, khép lại một ngày dài đằng đẵng. Vài ngày sau, chào mừng quý vị quay trở lại với series hành xác cùng Song Jujun. Bên trong phòng tạ, tiếng gầm rú thảm thiết vang lên liên hồi. Huấn luyện viên thể lực Paul Santini gân cổ lên quát, mày dặn đẻ đấy à, kêu to lên cho tao, xuống, squat. Jujun cắn chặt răng, cơ bắp cuồn cuộn nổi lên, mồ hôi vã ra như tắm. Đang gánh trên vai là thanh tạ 80 kg cho 20 reps, một cực hình tàn bạo. Gan ăn a a. Jujun gào thét như một con quái vật bị chọc tiết. Nhìn vẻ mặt nhăn nhó, méo sệt của cậu nhóc, có lẽ khán giả sẽ thấy hơi tội nghiệp. Nhưng tin tôi đi,
Muốn sống sót ở cái giải ngoại hạng Anh nặng đô này, không có cơ bắp thì chỉ có nước làm mồi cho hậu vệ đối phương thôi. Và dĩ nhiên, sau khi bị Santini hành hạ tay tua, Jujun lại bị tống vào phòng hồi phục để gặp ác quỷ mang nụ cười thiên thần Oliver Brand. Gã trị liệu viên vừa miết cùi chỏ vào bắp đùi Jujun, vừa cười tươi rói nắn gân, "Chà, cục cơ này căng cứng tuyệt vời luôn." Jujun nước mắt giàn giụa, giống lên cứu tôi với, âm thanh vang vọng cả khu phức hợp Man City. Quả là một quy trình rèn luyện đi vào lòng đất. Thế nhưng, kẻ mang dã tâm vĩ đại thì không bao giờ biết bỏ cuộc, dù thế nào đi nữa, mình nhất định phải vượt qua cái giai đoạn này để nâng cấp thể chất. Jujun thở hổn hển trên máy tập, ánh mắt rực lửa ý chí. Và sự kiên trì đó đã được đền đáp, khung cảnh chuyển nhanh. 1 tháng sau. 18, 19, 20. Cạch, thanh tạ được đặt lên giá. Jujun thở hắt ra, lau đi những giọt mồ hôi trên vầng trán. Trông cậu giờ đây đã rắn giỏi và săn chắc hơn rất nhiều, và hãy nhìn vào con số trên đĩa tạ kìa. Bài squat 20 reps với mức tạ 120 kg, một sự tiến hóa kinh hoàng. Đứng phía sau khoanh tay, huấn luyện viên Santini gật gù mãn nguyện. Thằng nhóc này đã tiến bộ vượt bậc chỉ trong vòng 1 tháng. Nếu cứ giữ vững đà này, việc xây dựng một khối cơ bắp đạt chuẩn ngoại hạng Anh chỉ là chuyện nhỏ. Bất ngờ thay, ông thầy hộ pháp tuyên bố kết thúc buổi tập tại đây. Jujun ngơ ngác, mồ hôi chưa kịp khô, gì cơ ạ, vẫn còn 1 ca nữa cơ mà. Santini nháy mắt tinh nghịch, cầm chiếc bút chỉ, lịch trình vừa được điều chỉnh rồi nhóc con. Điều chỉnh lịch trình, ai lại có thẩm quyền làm chuyện đó vào lúc này? Jujun lầm bầm đầy thắc mắc, khoác vội chiếc áo khoác đồng phục. Cậu sải bước dọc hành lang, dừng lại trước một căn phòng có tấm biển phòng huấn luyện viên. Đột nhiên bị sếp triệu tập thế này, có biến gì chăng? Jujun hít một hơi thật sâu, gõ cửa 2 tiếng cốc, cốc. Vào đi. Tiếng của huấn luyện viên đội dự bị James Barry Murphy cất lên. Jujun bước vào, cúi chào lễ phép. Vị huấn luyện viên mỉm cười thân thiện, bảo cậu ngồi xuống sofa và hỏi thăm tình hình tập luyện trong tháng qua. Jujun đáp lời với sự tự tin của một kẻ vừa đi qua cửa tử, nó là địa ngục thưa thầy, nhưng em xoay sở được, em đang thích nghi rất tốt. Nghe đến đây, khóe môi huấn luyện viên James nhếch lên một nụ cười rạng rỡ đầy bí hiểm. Ông chồm người về phía trước, ánh mắt sắc bén khóa chặt lấy Jujun, tốt lắm. Vậy thì, chuẩn bị ra sân thi đấu đi. Tí tách, mồ hôi lạnh chảy dọc thái dương Jujun. Hả, thi đấu ư, đối thủ là ai? Bầu không khí trong phòng bỗng chốc trở nên căng như dây đàn. Gương mặt huấn luyện viên tối sầm lại, một nụ cười ngạo nghễ và hiếu chiến nở rộ. Từng chữ được thốt ra như một tiếng sét đánh ngang tai. 4 ngày nữa, đối thủ của chúng ta là đội dự bị Liverpool. Ái chà chà, ngay trận ra mắt đã phải đụng độ lữ đoàn đỏ vùng Merseyside sao? Bài test sinh tử để đoạt vé lên đội 1 chính thức bắt đầu, hãy cọ sát lưỡi gươm của mình đi. Song Jujun, ánh đèn flash rực rỡ của sân vận động nhường chỗ cho thảm cỏ xanh mướt, khóe môi Jujun cong lên một nụ cười không thể mãn nguyện hơn. Ánh mắt cậu dán chặt vào logo rực lửa của giải đấu. Cuối cùng thì ngày ra mắt đội dự bị của cậu cũng đã điểm, bầu trời nước Anh hôm nay trong vắt, dường như cũng đang dọn đường cho màn trình diễn của thiên tài châu Á. Thế nhưng, sự sắp đặt này hoàn toàn không phải là ngẫu nhiên, phía sau hậu trường, một cuộc điện thoại bí mật đã được thực hiện. Vị quản lý mỉm cười đắc ý, báo cáo qua đầu dây bên kia rằng ông đã cố tình chọn một ngày không có lịch thi đấu của giải vô địch quốc gia. Mục đích rất đơn giản, để vị khách VIP ở đầu dây bên kia có thể thong thả đến dự khán mà không phải chịu bất kỳ áp lực truyền thông nào. Và cái tên được xướng lên ở cuối cuộc gọi chính là huấn luyện viên trưởng Mancini. Vâng, thưa quý vị, kịch bản quen thuộc của chúng ta lại xuất hiện, sếp lớn âm thầm vi hành để kiểm tra năng lực của nhân vật chính. Quay trở lại với chảo lửa sân cỏ. Trận derby này lửa cấp độ dự bị, Liverpool chạm trán Manchester City, bảng tỷ số lạnh lùng nhấp nháy con số 1-0 nghiêng về phía lữ đoàn đỏ. Giữa nhịp độ trận đấu bị đẩy lên cao trào, Jujun vừa chạy vừa tự kiểm điểm lại bộ kỹ năng của mình. Cậu thừa nhận bản thân hiện tại là một tiền vệ với quá nhiều lỗ hổng. Kỹ năng dê dắt, vụng về, khả năng theo kèm 1 chọi 1, kém cỏi, khả năng săn bàn, vẫn chỉ là con số không tròn chỉnh nếu không có vùng đen chỉ điểm. Ngay cả vũ khí tự hào nhất là độ chuẩn xác của những đường truyền cũng chưa đạt đến đẳng cấp mà cậu mong muốn. Thế nhưng, tất cả những thứ đó vẫn chưa phải là điểm yếu chí mạng nhất. Jujun nhận lấy. Bóng vừa được đẩy tới, Jujun chưa kịp khống chế thì, dầm, một cú huých vai như trời giáng, cậu nhóc châu Á văng xa cả mét, lộn nhào trên mặt cỏ, mặt nhăn nhó vì đau đớn. Thẻ vàng lập tức được rút ra cho gã cầu thủ Liverpool, nhưng chừng đó chẳng thể bù đắp được sự thật phũ phàng. Mày làm cái quái gì vậy, tính đá gãy chân người ta à? Một đồng đội áo xanh hùng hổ lao tới bênh vực. Nhìn gã cầu thủ Liverpool to như tịnh đang hầm hầm sát khí, Jujun ôm ngực thở dốc. Phải, điểm yếu lớn nhất của cậu chính là đây, thể chất quá yếu ớt, trước những cỗ xe tăng bọc thép của bóng đá Anh, cái thân hình mảnh khảnh này lấy gì ra để chống đỡ. Jujun nghiến răng, mồ hôi ướt đẫm trán. Cậu thậm chí chẳng có tư cách để phản bác. Khốc liệt thật, sự tuyệt vọng và áp lực nghẹt thở trong một trận đấu chuyên nghiệp thực sự vượt xa cái ao làng U17 World Cup gấp ngàn lần. Trận đấu tiếp tục bằng một quả đá phạt trực tiếp cho Manchester City.
khoảng cách này, sút thẳng là chuyện không tưởng. Jujun lùi lại vài bước, hít một hơi thật sâu, mắt cậu già quét khắp vùng cấm địa. Và rồi, xẹt, đồng tử cậu rung lên, khóe môi nhếch thành một nụ cười đắc thắng. Nó đây rồi, vũ khí tối thượng đã hiển linh, một cột sáng vàng kim rực rỡ như dung nham phun trào chọc thủng mặt cỏ, định vị chính xác điểm rơi sinh tử, không một chút chần chừ. Jujun vùng chân, bùm, trái bóng xé toạc không gian, vạch ra một quỹ đạo cong hình lưỡi liềm lao thẳng vào khu vực cấm địa. Gã tiền đạo Mike của Man City đang lao xuống thì giật thót mình. Cái quái gì thế này, lính mới, cậu truyền đi đâu vậy? Đường bóng trông có vẻ sai lệch, nhưng thực chất nó như đang ép buộc tiền đạo phải ghi bàn. Trái bóng lượn qua kẽ hở của hàng phòng ngự Liverpool, tìm đúng cái đầu của Mike. Chát, bóng dội vào đầu bay thẳng vào góc chết, thủ thành lữ đoàn đỏ rướn người bay trong vô vọng. Vung bàn thắng gỡ hòa cho Manchester City, khán đài nổ tung trong sung sướng. Gã tiền đạo Mike ăn mừng trong sự ngỡ ngàng tột độ, hai mắt trợn tròn nhìn bàn tay mình. Vào thật à, một bàn thắng ảo ma mà ở cấp độ U17 không bao giờ thấy được. Đứng từ xa, Jujun tự tin mỉm cười. Cậu đã ngộ ra một chân lý mới, đồng đội có chỉ số càng cao, khả năng dứt điểm càng bén, thì vùng hoàng kim hiện lên càng mạnh mẽ và rõ ràng. Trên khán đài VIP, ống kính hướng về hai bóng người quen thuộc. Huấn luyện viên trưởng Roberto Mancini và trợ lý Jack đang đứng chôn chân tại chỗ. Jack lắp bắp kinh ngạc, ngài xem, đường truyền đó, nó nằm ngoài sức tưởng tượng. Jack cuống cuồng hỏi xem trong toàn bộ hệ thống của Man City, từ đội trẻ cho đến đội 1, liệu có ai sở hữu một nhãn quan quái vật như thế không? Câu trả lời của ngài chiến lược gia người Ý là không. Hầu hết tiền vệ của họ đều là mẫu box to box, hoạt động rộng, ổn định, nhưng để xé toạc hàng thủ bằng một đường truyền mang tính nghệ thuật như Song Jujun thì đào đâu ra. Sự phấn khích hiện rõ trên gương mặt Jack. Bọn họ thực sự đang khát khao một mẫu cầu thủ kiến thiết như thế, nhưng khoan đã, Mancini nhíu mày nhắc nhở. Chẳng phải họ vừa gửi yêu cầu chiêu mộ David Silva đó sao? Vâng, David Silva, một tiền vệ lục giác điển hình, kẻ sở hữu kỹ năng toàn diện, một playmaker hoàn hảo có thể dùng vô vàn cách để trừng phạt sai lầm của đối thủ. Đặt lên bàn cân, Song Jujun hiện tại chẳng là cái thá gì so với Silva cả, ngoại trừ nhãn quan chia bài, tất cả các chỉ số khác của cậu nhóc châu Á đều nằm ở mức dưới trung bình. Thế nhưng, bùm, khi tất cả điểm chỉ số đều được dồn vào một thanh kỹ năng duy nhất là tầm nhìn, thì nó lại biến thành một món vũ khí mang sức mạnh phá vỡ mọi định luật vật lý. Trở lại mặt cỏ nước Anh, bọn cầu thủ dự bị của Liverpool đã đánh hơi thấy mối đe dọa, áp sát nó, giữ khoảng cách thật chặt, không cho nó truyền nữa. Hai gã áo đỏ lao tới bủa vây Jujun. Chúng nó thừa biết tên lính mới này thể lực yếu kém, chỉ cần khóa chặt không gian là phế được võ công. Bị dồn vào chân tường, Jujun cúi gằm mặt, nhưng rồi lại ngẩng lên với một nụ cười điên rồ. Cậu gầm lên trong thâm tâm, thể chất tao yếu thật đấy, nhưng về khoản chuyền bóng, tao là sách giáo khoa cho tụi mày học đó. Vút, chân phải vẩy nhẹ, quả bóng xuyên qua hai cái khe hở chật hẹp nhất giữa vòng vây kẻ thù. Nó truyền đi đâu thế, chỗ đó làm quái gì có ai? Đám hậu vệ Liverpool cười khẩy. Quả bóng lăn lóc về một vùng cỏ trống trơn, dường như là một pha xử lý lỗi, nhưng tạch, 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 một bóng áo xanh từ tuyến 2 lao lên như một cơn lốc, hắn ta xuất hiện ngay tại điểm rơi của trái bóng trước khi hệ thống phòng ngự kịp định hình. Lạy chúa tôi, không gian nằm ngoài nhận thức của bọn chúng, bọn hậu vệ Liverpool hoảng hốt gào thét, dừng nó lại, tản ra, bịt lỗ hổng ngay. Nhưng muộn rồi, thưa quý vị, chiếc khiên đã vỡ nát, cơ hội vàng đã mở ra, và Jujun chính là chiếc chìa khóa phá tung mọi ổ khóa kiên cố nhất. Đứng trên khán đài, trợ lý Jack toát mồ hôi hột, không kiềm được sự kính sợ. Sếp, ngài có lường trước được đường truyền đó không? Vị thuyền trưởng Mancini khoanh tay, trầm ngâm lắc đầu, không. Thậm chí tôi còn chẳng nhìn ra được khoảng trống đó. Đôi mắt ngài chiến lược ra rực sáng, ông đã tìm thấy viên ngọc thô của mình, một dự án rèn luyện kéo dài 1 năm có lẽ sẽ phải rút ngắn lại. Mancini dõng dạc ra lệnh cho Jack, tăng gấp đôi thời gian huấn luyện của thằng nhóc đó. Chúng ta phải bù đắp cái thể lực cùi bắp của nó với tốc độ bàn thờ, và bắt đầu tống nó vào thi đấu thực chiến từ nay trở đi. Chà chà, có vẻ như con quái vật châu Á này đã chính thức bước vào tầm ngắm của những kẻ nắm quyền sinh sát tại Etihad rồi. Bảng thống kê cuối trận hiện lên chói lọi, trận đấu đầu tiên của Song Jujun tại đội dự bị, phút 41, kiến tạo, phút 87, kiến tạo. Nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, cánh cửa bước lên đội 1 đang mở toang hơn bao giờ hết, hãy chuẩn bị tinh thần đi, ngoại hạng Anh, một siêu tân binh sắp sửa giáng lâm rồi. Trở thành cầu thủ của một câu lạc bộ giàu nứt đố đổ vách như Manchester City thì sẽ sướng đến mức nào. Chà, hãy nhìn cơ ngơi mà đội bóng cấp cho Song Jujun đi, một căn biệt thự sang trọng, ấm cúng, lại còn có cả đầu bếp riêng chuẩn sao Michelin phục vụ tận răng. Thậm chí, việc mẹ cậu bay sang tận nơi chăm sóc cũng được câu lạc bộ lo liệu êm thấm. Một cuộc sống màu hồng đúng nghĩa bỉm sữa hoàng gia. Thế nhưng, kịch bản đời người làm quái gì có chuyện giải đầy hoa hồng mãi được. Nửa đêm thanh vắng, khi thiên tài của chúng ta đang quấn chăn say giấc nồng, rầm, keng, rào rào, âm thanh chát chúa như động đất dội thẳng vào màng nhĩ. Jujun bật dậy, vò đầu bứt tai gào thét, cái quái gì ồn ào thế này, sao mà ngủ được đây?
Mang theo cơn thịnh nộ của một kẻ thèm ngủ, cậu nhóc tông cửa xông ra ban công để tính sổ. Và đập vào mắt cậu là một khung cảnh cạn lời, ngay giữa bãi cỏ phẳng lì trước sân nhà, một chiếc máy xúc siêu to khổng lồ đang hì hục đào một cái hố sâu hoắm dưới ánh đèn pha chói lòa. Mẹ cậu đứng bên cạnh, cười trừ bất lực. Chuyện quái quỷ gì đang diễn ra ở thánh địa của giới siêu giàu thế này? Dòng hồi tưởng tua nhanh về vài ngày trước, gã huấn luyện viên thể lực với thân hình hộ pháp Paul Santini vừa gồng chuột vừa nở một nụ cười rạng rỡ đầy hắc khí. Hắn dõng dạc tuyên bố, nhóc con, từ giờ tao sẽ tăng lịch tập của mày lên thành 4K một ngày nhé. Jujun méo sệch mặt, 3K hiện tại đã muốn đột quỵ rồi, 4K thì có mà chầu Diêm Vương sớm à. Thấy vẻ mặt tuyệt vọng của cậu học trò, Santini cười khà khà, ném ra một bản thiết kế 3D bóng lộn. Một bể bơi trị liệu tư nhân siêu cấp, gã tự hào giải thích, đừng lo, tụi tao đang xây một cái bể bơi ngay trước cửa phòng mày, không có liệu pháp phục hồi cơ bắp nào tuyệt vời hơn môi trường nước đâu. Jujun trợn trừng mắt, tay run run cầm bản vẽ. Mẹ kiếp, chỉ vì muốn ép cậu tập tạ 4 lần một ngày mà cái câu lạc bộ điên rồ này sẵn sàng điều cả máy xúc đến đào luôn một cái bể bơi tư nhân cho một thằng nhóc 17 tuổi ư? Đúng là sức mạnh của đồng tiền, kẻ trọng sinh không kìm được sự sung sướng, ngửa mặt lên trời đêm gào to, ngài Manser, ngài là nhất. Và đúng như mô típ quen thuộc của mọi bộ anime thể thao, chúng ta xin phép dùng đặc quyền time skip, tua nhanh thời gian, bùm, 3 tháng sau, sân vận động của đội dự bị ngập tràn ánh nắng. Trận đại chiến giữa Manchester City và Barcelona cấp độ đội trẻ đang diễn ra với tỷ số hòa 0-0 bàn thắng. Trên thảm cỏ xanh, một bóng áo xanh số 17 đang lướt đi thoăn thoắt. Song Jujun 12 lần ra sân. Sự kiên trì đẫm mồ hôi cuối cùng cũng kết tinh thành những bước chạy vững chãi. Thế nhưng, bọn hậu vệ Tây Ban Nha đâu dễ dàng buông tha. Đưa quả bóng đây, thằng cá cơm châu Á gầy nhom. Gã tiền vệ Machares của Barca gầm lên, lao vào tung một cú huých vai hòng nghiền nát cậu nhóc. Nhưng, cú lừa đến rồi, dầm, khác hẳn với hình ảnh bay bổng lộn nhào như lá mùa thu của 3 tháng trước. Lần này, cơ thể Jujun vững như một tảng đá, cú tông trời giáng của gã Tây to con chỉ khiến gót giày cậu trượt dài một đoạn trên mặt cỏ, phát ra tiếng rít chói tai. Cậu nhóc không hề ngã. Gã cầu thủ Barca toát mồ hôi hột, đồng tử giãn nở vì kinh ngạc. Nó trụ lại được sao? Jujun hất văng sự truy cản, tự tin đẩy quả bóng tiến về phía trước. Trên khán đài VIP lồng kính, một nụ cười ngạo nghễ nở trên môi huấn luyện viên trưởng Roberto Mancini. Quả ngọt của sự nỗ lực đã bắt đầu đâm chồi, ông đắc ý lẩm bẩm, tốt lắm, xong, đã đến lúc đưa cậu lên một sân khấu lớn hơn rồi. Trở lại với khu biệt thự xa hoa, làn nước xanh ngắt của chiếc bể bơi tư nhân mới cóng đang phản chiếu ánh mặt trời rực rỡ. Jujun mặc áo khoác thể thao, ngồi xổm nghịch nước, vẻ mặt đầy cảm thán. Chà, xây xong thật rồi này, khỏi phải nói, ông thầy cơ bắp Santini lập tức xuất hiện, gồng tay khoe chuột và sung sướng thông báo, từ ngày mai, lịch tập 4K một ngày chính thức bắt đầu nhé nhóc. Jujun méo mặt, khóc không thành tiếng. Nên vui hay nên buồn đây? Chưa kịp tiêu hóa hung tin về lịch tập địa ngục, bóng dáng của huấn luyện viên đội dự bị James Barry Murphy đã xuất hiện. Vị huấn luyện viên mỉm cười thân thiện, gọi Jujun đi theo mình. Ông tiết lộ một thông tin chấn động, có một nhân vật quyền lực đang rất muốn gặp cậu đấy. Trái tim Jujun đập thình thịch, bước chân rảo nhanh về phía trung tâm huấn luyện. Cánh cửa phòng truyền thống với hàng loạt cúp vàng chói lọi mở ra, và kia rồi, nhân vật đứng sau mọi toan tính, ánh mắt Jujun mở to hết cỡ. Không thể nào, người muốn gặp mình là huấn luyện viên trưởng Mancini sao? Ngài chiến lược gia người Ý ngồi chắp tay ung dung trên ghế sofa, phong thái của một bậc đế vương thực sự. Roberto Mancini, một huyền thoại sống của bóng đá Ý, người từng khoác áo Sampdoria tạo nên kỳ tích vô địch Serie A, và sau khi giải nghệ, ông tiếp tục lèo lái vô số câu lạc bộ bước lên đỉnh vinh quang. Đứng trước một tượng đài như vậy, thiên tài ngạo mạn của chúng ta làm gì? Vâng, Jujun lập tức vận dụng kỹ năng sinh tồn trốn công sở, gập người 90.5 độ, cúi chào chuẩn mực như một nhân viên gương mẫu. Mancini phì cười trước sự căng thẳng của cậu nhóc, xua tay bảo cậu cứ thư giãn đi. Ông chậm rãi phân tích màn trình diễn của Jujun, 11 pha kiến tạo trong 12 trận đấu. Thành tích không tồi chút nào. Nghe lời khen, nhưng trong lòng Jujun lại tự kiểm điểm gay gắt. Cậu thừa biết, suốt thời gian qua, vì thể chất yếu kém nên cậu hoàn toàn không thể sử dụng vùng đỏ để phòng ngự hay vùng đen để dứt điểm. Thứ duy nhất cậu làm được chỉ là bám víu vào luồng sáng của vùng hoàng kim để tung ra những đường chuyền dọn cỗ. Một lối chơi thiếu cân bằng và quá mức phụ thuộc vào nhãn quan. Vì vậy, trước mặt vị sếp lớn, Jujun khiêm tốn xoa gáy, dạ, em chỉ cố gắng hết sức thôi ạ. Mancini gật gù đắc ý. Một tài năng thiên bẩm mà lại biết giữ mình, quá hiếm có khó tìm. Nhưng rồi, câu nói tiếp theo của Mancini khiến Jujun suýt sặc nước bọt, tập 4K một ngày mà vẫn giữ được phong độ này, cậu rất đáng được tuyên dương. Khoan đã sếp ơi, Jujun hoang mang tột độ. Rõ ràng cậu mới chỉ tập 3K một ngày thôi mà, cái bể bơi mới xây xong hôm qua, ngày mai mới bắt đầu ca thứ tư cơ mà. Sự nhầm lẫn tai hại đã xảy ra, trợ lý Jack toát mồ hôi hột, vội vã ghé sát tai Mancini báo cáo tình hình. Bể bơi bị delay tiến độ, nên song Jujun vẫn chỉ đang tập theo giáo án cũ,
Mancini mở to mắt ngạc nhiên, cái gì, nó mới chỉ tập 3K thôi sao? Sự im lặng bao trùm căn phòng. Nhưng ánh mắt của vị thuyền trưởng lại ánh lên sự phấn khích tột độ, không cần ép xác đến mức tận cùng mà vẫn đạt được sức mạnh hiện tại, giới hạn của thằng nhóc này rốt cuộc nằm ở đâu? Mancini khẽ mỉm cười, rút ra một tấm danh thiếp sang trọng cộp mác logo Manchester City đưa cho Jujun. Cầm lấy đi, nếu có bất kỳ rắc rối nào cản bước chân cậu, cứ gọi thẳng cho tôi. Jujun đỡ lấy tấm danh thiếp bằng hai tay, mắt sáng như sao. Lạy Chúa, một đường dây nóng kết nối trực tiếp với người đàn ông quyền lực nhất đội bóng, cái này còn quý hơn cả bùa hộ mệnh. Rời khỏi căn phòng, cậu nhóc họ xong ôm chặt tấm thẻ trước ngực, mặt đỏ bừng vì sung sướng. Tiếng cười hê hê, khục khục vang vọng khắp hành lang vắng. Quá đã, thế này thì giấc mơ ra mắt ngoại hạng Anh đâu còn là ảo ảnh nữa, phải luyện tập điên cuồng hơn nữa thôi. Trái ngược với sự bay bổng của Jujun, bên trong căn phòng VIP, bầu không khí lại trở nên đầy toan tính. Trợ lý Jack khép cửa lại, thắc mắc hỏi, thưa ngài, tại sao ngài không đề cập đến chuyện liên đoàn bóng đá Hàn Quốc đang liên hệ với chúng ta? Mancini lạnh lùng đáp trả, về chuyện gọi thằng nhóc đi đá World Cup ấy hả? Vị trợ lý gật đầu. Rõ ràng ban đầu Mancini gọi Jujun lên là để nói về vấn đề này cơ mà. Ngài chiến lược ra ngả người ra ghế, nhếch mép cười tà đạo, tôi đổi ý rồi, cậu có nghe nó nói không? Thể lực của nó chưa hề được buff thêm từ ca tập thứ 4. Thế mà trên sân, cơ bắp của nó đã cứng cáp lên trông thấy, nó đang tiến bộ nhanh hơn những gì tôi tưởng tượng rất nhiều. Jack ngập ngừng hỏi về việc cung cấp dữ liệu nội bộ cho phía Hàn Quốc. Câu trả lời của Mancini sắc lẹm như một lưỡi dao, Birdie, đừng gửi bất cứ thứ gì sất. Trong mắt vị huấn luyện viên này, việc nhả một viên ngọc thô đang trong giai đoạn mài giũa cực hạn để đi đá World Cup là một sự lãng phí thời gian ngu ngốc. Nó sẽ làm chậm trễ quá trình ra mắt đội một của con quái vật này. Không cần thiết phải để bọn họ sử dụng xong Jujun vào lúc này. Mancini quả quyết. Một kế hoạch phong tỏa thông tin hoàn hảo được vạch ra. Cứ giữ kín tên tuổi của thằng nhóc này đi, vì dù sao thì chỉ 1 hoặc 2 năm nữa thôi, cả thế giới này sẽ phải quỳ dưới chân nó mà gọi tên Song Jujun. Ánh mắt Mancini rực lửa tham vọng. Ông muốn nhào nặn cậu nhóc này thành vũ khí bí mật độc quyền của riêng Manchester City. Tạm thời, hãy đảm bảo rằng tài năng của cậu ta chỉ được tỏa sáng tại Etihad, và tôi sẽ đưa nó ra mắt nhanh nhất có thể. La Cima del Mundo, đỉnh cao của thế giới đã vẫy gọi. Và đây rồi, khoảnh khắc đền đáp cho mọi nỗ lực máu và nước mắt, bầu trời nước Anh trong xanh rực rỡ, âm thanh cuồng nhiệt của hàng vạn khán giả dội xuống như sấm rền. Biểu tượng sư tử đội vương miện của giải đấu khắc nghiệt nhất hành tinh chói lòa trên màn hình. Một trận đấu thuộc khuôn khổ Premier League. Chàng thiếu niên mang áo số 17 hít một hơi thật sâu, sải những bước chân kiêu hãnh tiến vào thảm cỏ vĩ đại. Tầm nhìn mở rộng, mọi giác quan được kích hoạt đến mức cực hạn. Ngoại hạng Anh tàn khốc, hãy chuẩn bị tinh thần đi, nhạc trưởng ma thuật Song Jujun chính thức giáng lâm, cuộc thanh trừng của kẻ trọng sinh bắt đầu. Trở lại với cuộc sống vương giả của cầu thủ Manchester City, dưới ánh nắng ban mai rực rỡ, chiếc bể bơi tư nhân trị giá triệu đô của Jujun đang phô diễn vẻ đẹp xa hoa của nó. Tùng, Jujun ngoi lên khỏi mặt nước, vuốt vuốt mái tóc ướt sũng, hét lên đầy tuyệt vọng, cua. Trên bờ, ông thầy thể lực Paul Sentini gân cổ lên quát, đừng có vùng vẫy nữa, thả lỏng cơ thể ra, cảm nhận dòng nước đi. Jujun sặc nước, ho sụ sụ, mặt mũi nhăn nhó, sư phụ ơi, thả lỏng kiểu quái gì khi mà chân tôi còn chẳng chạm tới đáy bể bơi đây này. Chà chà, một thiên tài bóng đá với nhãn quan siêu việt, lại là một con vịt cạn chính hiệu. Cộc, cộc, tiếng gót giày gõ nhịp nhàng trên nền gạch cắt ngang màn tấu hài. Ai chà, là chị đại Kim Ji Ho, hôm nay cô nàng diện một bộ đồ công sở cực kỳ thanh lịch. Cô mỉm cười nhẹ nhàng, cất giọng oanh vàng, huấn luyện viên Paul, tôi mượn cầu thủ xong một lát được không? Đứng trước nhan sắc và khí chất ngút ngàn của nữ đại diện, gã huấn luyện viên cơ bắp cuồn cuộn bỗng chốc hóa thành thiếu nữ bẽn lẽn. Sentini đỏ mặt tía tai, tay chân luống cuống, gật đầu lia lịa, vâng, tất nhiên rồi thưa quý cô. Lạy hồn, đúng là anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Bỏ mặc gã thầy đang đứng hóa đá trên bờ, Jujun lồng cồm bò lên, quấn khăn tắm quanh người. Cậu vuốt mặt, nhếch mép cười trừ, chị dễ bị nhìn thấu quá đấy. Bao, à nhầm, chị đến đây có việc gì thế? Đại diện. Ji-ho đẩy gọng kính, ánh mắt trở nên sắc bén, đi thẳng vào vấn đề. Cậu xong, cậu có biết huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia Heo Jung-won không? Jujun khựng lại một nhịp, ký ức về cuộc gặp gỡ tình cờ tại buổi lễ vinh danh ùa về. Cậu gật đầu xác nhận. Ji-ho tiếp tục giáng một đòn sấm sét. Huấn luyện viên Heo vừa yêu cầu một cuộc gặp mặt trực tiếp với cậu. Trái tim Jujun đập thình thịch, đầu óc cậu nhảy số liên tục. Một vị huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia đột ngột đòi gặp một cầu thủ dự bị, chỉ có một lý do duy nhất thôi. Đừng bảo với em, là vì kỳ World Cup sắp tới nhé. Jujun lắp bắp, mồ hôi bắt đầu dịn ra trên trán. Ji-ho khẽ gật đầu, vẻ mặt vô cùng nghiêm trọng. Cô tiết lộ một thông tin chấn động, phía Hàn Quốc đã yêu cầu Man City cung cấp dữ liệu nội bộ của Jujun, nhưng câu lạc bộ đã thẳng thừng từ chối. Cái quái gì cơ, tại sao Man City lại giấu giếm dữ liệu của cậu? Ji-ho thở dài, giải thích cặn kẽ, cậu là một khối tài sản quý giá của câu lạc bộ. Đối với họ,
Thời gian cậu đi đá World Cup là một sự lãng phí. Thay vì để cậu bung sức ở đội tuyển quốc gia, họ muốn nhốt cậu ở lại đây để rèn luyện và phục vụ cho chiến lược dài hạn của câu lạc bộ. Nghe thì có vẻ thực dụng tàn nhẫn, nhưng ngẫm lại, Jujun thấy nó cũng hợp lý phết. Vấn đề là, thái độ của Jiho hôm nay lạ lắm. Cô nàng hít một hơi thật sâu, nhìn thẳng vào mắt Jujun, gằn từng chữ, cậu xong, để tôi nói thẳng nhé. Tôi muốn cậu tham dự kỳ World Cup này. Jujun sững sờ. Xưa nay, Jiho luôn là người lý trí và tính toán cực kỳ cẩn trọng. Tại sao lần này cô lại kiên quyết đẩy cậu vào một giải đấu bào mòn thể lực như vậy? Nữ đại diện bắt đầu bung xõa lý luận. Nào là tăng giá trị thương hiệu, nào là thu thập kinh nghiệm ở những trận cầu lớn, nào là củng cố lượng fan ở quê nhà. Nhưng, lý do lớn nhất chính là sự nghiệp của cậu. Cậu có biết Pele và Ronaldo đã chinh phục World Cup khi mới 17 tuổi không? Lời nói của Jiho như một luồng điện xẹt qua não Jujun. Sự nghiệp rực rỡ, ánh hào quang vô tiền khoáng hậu, cơ hội ngàn năm có một để khắc tên mình vào ngôi đền huyền thoại. Chà, cái bánh vẽ này to và ngon quá. Nhưng khoan đã, Jujun cắn môi, nhíu mày. Cậu không phải là Pele hay Ronaldo, bọn họ là những con quái vật đã hoàn thiện kỹ năng từ trong trứng nước, còn cậu vẫn chỉ là một viên ngọc thô đang trong giai đoạn mài giũa đau đớn nhất. Nếu bỏ dở lịch tập luyện địa ngục hiện tại để đi đá World Cup, cái giá phải trả sẽ là gì? Như đọc được suy nghĩ của thân chủ, Jiho mỉm cười tự tin, đừng lo, việc tập luyện của cậu sẽ không bị gián đoạn đâu. Câu lạc bộ đã đồng ý cho phép huấn luyện viên Paul đi theo cậu đến nước chủ nhà World Cup để tiếp tục duy trì giáo án. Ối giời ơi, bám dai như đỉa, nhắc đến gã Sentini là Jujun lại thấy rùng mình. Cơ mà, đội tuyển quốc gia có đồng ý cho em vác theo huấn luyện viên cá nhân không đấy? Jujun lo ngại. Jiho cười khẩy, đẩy gọng kính đầy kiêu ngạo, nếu cậu hoàn thành mọi giáo án của đội tuyển quốc gia, họ lấy lý do gì để từ chối? Hơn nữa, cậu là một siêu tân binh mà Man City đang giấu kín như mèo giấu cứt. Huấn luyện viên heo thừa hiểu giá trị của cậu, chỉ cần cậu nói không, ông ta sẽ mất trắng một con bài tẩy. Jiho chốt lại bằng một câu chí mạng, cậu chẳng mất gì cả, nếu thất bại, cậu vẫn là cầu thủ của Man City. Nếu thành công, cậu có cả thế giới, hãy tham lam lên, chàng trai trẻ. Một nụ cười đầy dã tâm nở rộ trên môi kẻ trọng sinh. Chơi luôn sợ gì? Jujun dõng dạc tuyên bố, đã hiểu, em sẽ đến World Cup. Bùm, một tháng sau, tại sân vận động đội dự bị Manchester City, P3, tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên, chúng ta lại thắng rồi, 8 trận thắng liên tiếp. Đám cầu thủ trẻ lao vào ôm chầm lấy Jujun, tung hô cậu như một vị thánh sống. Pha kiến tạo của cậu hôm nay điên rồ thật đấy, xong. Jujun gãi đầu khiêm tốn, chỉ là ăn may thôi mà. Ăn may cái quái gì? Bảng thành tích chói lọi của Jujun hiện ra, 13 trận thắng, 4 trận hòa, không trận thua. Kể từ khi cậu nhóc châu Á này xỏ giày ra sân từ tháng Giêng đến tháng 4, đội dự bị Man City đã quên mất cái cảm giác thất bại là gì, một cỗ máy kiến tạo hủy diệt mọi hàng phòng ngự. Và tất nhiên, người hưởng lợi nhiều nhất từ những đường truyền dọn cỗ đó không ai khác chính là Robinho, ha ha, nhờ cậu mà hôm nay tôi lại lập cú đúp đấy, lính mới. Tiểu Pele vỗ vai Jujun đầy đắc ý. Jujun cười mỉm, đáp lại đầy ẩn ý, anh làm bàn tốt mà, Robi. Dù sao thì, đây cũng là ngày cuối cùng chúng ta đá chung rồi. Robinho vươn vai, thở dài tiếc nuối. Phong độ của gã đã hồi phục hoàn toàn, chấn thương cũng đã khỏi. Anh nghe phong phanh là cậu sắp được gọi lên đội 1 rồi hả? Gã tiền đạo tò mò. Jujun giật mình, xua tay lia lịa, làm gì có chuyện đó, em vẫn còn non lắm. Nhưng Robinho lại cười lớn, vỗ mạnh vào lưng Jujun, nếu cậu cứ đá thế này, kiểu gì năm sau cậu cũng được ra mắt đội 1 thôi, cố lên nhé, anh sẽ đợi cậu ở trên đó. Nhìn theo bóng lưng của gã tiền đạo người Brazil, Jujun mỉm cười đầy tự tin, không phải năm sau đâu ông anh ạ, em sẽ lên đó nhanh hơn anh tưởng nhiều. Buổi tối, dưới ánh hoàng hôn nhuộm đỏ rực sân vận động Etihad, chiếc xe buýt chở đội dự bị đang chuẩn bị khởi hành. Bỗng nhiên, xong, lại đây một lát. Huấn luyện viên James Barry Murphy vẫy tay gọi cậu. Jujun ngơ ngác chạy tới. Hôm nay tôi sẽ lái xe đưa cậu về. Hả? Sếp đích thân làm tài xế á? Cậu nhóc hoang mang tột độ nhưng cũng ngoan ngoãn xách túi lên con siêu xe Bentley bóng loáng của ông thầy. Ngồi trên xe, Jujun ngó nghiêng ra ngoài cửa sổ, thắc mắc, thưa thầy, đây đâu phải đường về nhà em. Huấn luyện viên James giữ vẻ mặt nghiêm trọng, tay ôm vô lăng, cậu cũng biết mùa giải đang bước vào giai đoạn nước rút rồi chứ, đội 1 đang bị tàn phá bởi bão chấn thương. Jujun gật đầu, cậu có đọc tin tức về việc tiền đạo chủ lực Tevez và vài trụ cột khác phải nghỉ thi đấu hết mùa. Đó cũng là lý do Robinho được gọi lại đội 1. Nhưng, tại sao huấn luyện viên lại kể chuyện này với cậu? Trái tim Jujun bắt đầu đập loạn nhịp. Một dự cảm điên rồ lướt qua tâm trí, không lẽ nào chiếc Bentley phanh kít lại trước một tòa nhà hiện đại dưới màn đêm buông xuống. Kít, trung tâm huấn luyện, tại sao chúng ta lại đến đây vào giờ này? Jujun hoang mang hỏi. Huấn luyện viên James không giải thích nhiều, chỉ hất cằm ra hiệu cho Jujun bước vào. Cậu nhóc nuốt nước bọt, bước dọc theo hành lang vắng lặng. Đứng trước một cánh cửa đóng kín, Jujun chần chừ một lúc rồi gõ cửa, xin lỗi, cho em vào nhé. Cạch.
cánh cửa mở ra. Đồng tử Jujun co rút hết cỡ, cả khung trời như sụp đổ trước mắt cậu. Ngồi chễm chệ ở vị trí ghế chủ tọa là huấn luyện viên trưởng Roberto Mancini, xung quanh ông là toàn bộ ban huấn luyện của đội 1. Mọi ánh mắt quyền lực và đáng sợ nhất câu lạc bộ đều đang đổ dồn về phía cậu nhóc 17 tuổi. Mancini nở một nụ cười cực kỳ ma mị, dang rộng hai tay chào đón, ngồi xuống và thư giãn đi, cậu bé. Thư giãn cái quái gì được giữa một bầy sói đói này hả sếp? Jujun đứng chết chân, mồ hôi ướt đẫm áo. Và rồi, câu nói tiếp theo của Mancini đã chính thức châm ngòi cho một vụ nổ lịch sử. Chúc mừng cậu, song Jujun, hãy chuẩn bị tinh TH cho trận ra mắt đội 1, ngay và luôn. Cảnh cổng bước vào Premier League đã chính thức mở toang, chuyển cảnh sang sân tập của gà trống Tottenham Hotspur, dưới ánh nắng rực rỡ, các cầu thủ đang say sưa tập luyện. Hãy nhìn kìa, tiền đạo trẻ Harry Kane vừa tung một cú sút, nhưng chao ôi, quỹ đạo bóng lại đi chệch mục tiêu một cách thảm hại. Bị đồng đội vặn hỏi đường truyền tàng hình đó dành cho ai, Kane cười nhăn nhở đáp trả, tất nhiên là có người nhận rồi. Và vút, đúng như lời tiên tri, một bóng áo trắng thoát ẩn thoát hiện lao ra từ góc khuất, đón lõng đường bóng lỗi là Son Heung-min. Bùm, cậu nhóc châu Á vung chân dứt điểm cháy lưới, mang về một điểm cho đội A. Đám cầu thủ ngoại quốc xung quanh há hốc mồm, liên tục vỗ tay tán thưởng khả năng di chuyển không bóng quái kiệt mang thương hiệu của sát thủ họ Son. Poip, tiếng còi báo hiệu 10 phút giải lao vang lên. Thần đồng của chúng ta nằm vật ra thảm cỏ, thở hồng hộc. Đúng là cường độ ngoại hạng Anh, chỉ đá tập thôi cũng đủ vắt kiệt sức lực. Một gã đồng đội tóc vàng tiến đến, tò mò gặng hỏi về cậu tiền vệ từng sát cánh cùng Heung-min ở U17 World Cup dạo nọ. Vừa nghe nhắc đến thằng bạn chí cốt, Heung-min vội vàng lôi chiếc điện thoại nắp gập ra kiểm tra. Và bùm, màn hình hiện lên dòng tít chấn động dư luận, song Jujun được gọi lên đội 1, trận đại chiến với Tottenham. Đồng tử Heung-min giãn nở, cậu bật cười thành tiếng, một nụ cười rạng rỡ đan xen sự phấn khích tột độ. Thằng danh con này, đúng là điên rồ thật, vừa mới chân ướt chân ráo mà đã lọt vào danh sách đăng ký rồi sao? Cất vội điện thoại, Heung-min bật dậy như gắn lò xo, ánh mắt rực lửa ý chí. Cứ đợi tao đấy, Jujun, tao sẽ bám sát gót mày ngay thôi. Động lực bừng bừng rực cháy, thần đồng săn bàn tiếp tục lao vào thảm cỏ tập luyện điên cuồng. Cùng lúc đó, tại căn biệt thự sang chảnh của Jujun, chị đại Kim Ji-ho đang cầm ly cà phê, ánh mắt chôn chặt vào màn hình điện thoại với vẻ mặt ngỡ ngàng không kém. Nữ đại diện quyền lực đẩy gọng kính, phân tích một cách lạnh lùng. Việc Jujun được gọi lên đội 1 thực chất là nhờ cơn bão chấn thương quét qua đội hình chính. Dẫu vậy, lọt vào danh sách đăng ký thi đấu của ngoại hạng Anh ở tuổi 18 vẫn là một vụ nổ truyền thông khổng lồ. Nhấp một ngụm cà phê, Ji-ho ném cho cậu nhóc một lời cảnh báo nặng ngàn cân. Trận đấu này không chỉ thu hút truyền thông, mà huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia Heo Jung-won cũng đang căng mắt ra nhìn đấy. Nếu cậu được tung vào sân, hãy đá như thể sinh mạng cậu phụ thuộc vào nó đi, cậu xong. Giọng Ji-ho đanh lại, không hề có nửa điểm đùa cợt. Jujun nuốt khan. Trận đấu ngày mai chính là vòng 37 sinh tử của giải ngoại hạng Anh, khoảng cách giữa Manchester City và Tottenham trên bảng xếp hạng chỉ là 1 điểm. Mong manh, kẻ nào giành chiến thắng, kẻ đó sẽ đặt một chân vào cánh cửa Champions League danh giá. Bộ não của kẻ trọng sinh bắt đầu quay cuồng. Nếu cậu tỏa sáng ở trận cầu đinh này, danh tiếng sẽ thăng hạng chỉ sau một đêm. Thế nhưng, một sự thật lịch sử lạnh gáy xẹt qua tâm trí Jujun. Ở kiếp trước, Manchester City hoàn toàn vắng bóng tại đấu trường Champions League mùa giải năm đó. Điều đó đồng nghĩa với việc họ chắc chắn sẽ thua Tottenham trong trận đại chiến ngày mai. Lịch sử đã an bài, và biến số duy nhất có thể xoay chuyển càn khôn lúc này chính là cậu. Nhưng với tính chất căng thẳng thế này, liệu ông thầy Mancini có dám tung một thằng nhóc dự bị vào sân không? Dấu hỏi lớn lơ lửng trong đầu Jujun. Khung cảnh lập tức chuyển sang chảo lửa Etihad rực nắng, hàng vạn cổ động viên cùng nhiệt nhuộm xanh khán đài. Từ cabin, các bình luận viên đang gào thét giới thiệu về tính chất sinh tử của trận đấu. Đội hình xuất phát được tung ra, cả Manchester City và Tottenham đều dàn quân với sơ đồ cổ điển 4-4-2. Một cuộc đấu trí kinh điển trên băng ghế chỉ đạo, ngài Roberto Mancini chủ trương xây dựng một hàng thủ phòng ngự phản công vững chãi, trong khi vị thuyền trưởng Harry Redknapp của Tottenham lại muốn xé toạc đối phương bằng đôi cánh sắc bén. Triết lý nào sẽ lên ngôi? Dưới đường hầm, những huyền thoại sống bằng xương bằng thịt bắt đầu xuất hiện, quái thú Edebayor, Chris Bellamy, đầu tàu Carlos Tevez, hậu vệ thép Zabaleta và người gác đền Say Given. Đứng trước dàn sao số ấy, bầu không khí hoàn toàn khác xa so với cái ao làng U17. Jujun đứng lọt thỏm giữa đội hình, hai bàn tay khẽ nắm chặt. Một gã đồng đội da màu kề vai trêu chọc, lần đầu tiên đứng ở sân vận động của đội 1 đúng không lính mới, he he, tí ra ngoài kia đừng có ngất xỉu vì sốc đấy nhé. Lời thông báo các cầu thủ chuẩn bị bước ra sân vang lên lanh lảnh. Bước qua đường hầm, và rồi, Uwata, tiếng gầm rú của 50.000 cổ động viên dội thẳng xuống mặt sân như một trận cuồng phong nổ tung màng nhĩ. Cả cơ thể Jujun chấn động, gai ốc nổi dần dần. Sức ép vô hình tát thẳng vào lồng ngực cậu nhóc. Gã đồng đội vỗ lưng cậu, nở nụ cười kiêu hãnh, bất ngờ lắm đúng không? Cậu sẽ quen dần thôi,
Chào mừng đến với ngoại hạng Anh. Phải, đây chính là thánh địa mà mọi cầu thủ trên thế giới đều thèm khát, áp lực kinh hoàng này chỉ mới là màn dạo đầu thôi, khóe môi Jujun nhếch lên, nụ cười của một kẻ điên cuồng khao khát chinh phục. Ranh giới đã bị phá vỡ, nhưng dã tâm của thiên tài thì không bao giờ chùn bước, cứ tới đi, chẳng có gì đáng sợ cả. Cậu nhóc sải bước về băng ghế dự bị. Từ trên khán đài báo chí, phóng viên thể thao Kwon Jong-seop lia ống kính bắt chọn khoảnh khắc này, trong lòng thầm kinh hãi trước tốc độ thăng tiến thần tốc của cựu sao U17. Yên vị trên băng ghế dự bị, đôi mắt Jujun sắc lại như một con đại bàng rình mồi. Nhiệm vụ hiện tại của cậu không phải là ngồi run rẩy, mà là dùng cái radar siêu việt kia quét sạch mọi dữ liệu trên sân, từ nhịp độ trận đấu, thói quen di chuyển của đồng đội lẫn đối thủ, tuyệt đối không được bỏ lỡ một chi tiết nào. P3, tiếng còi rít lên xé toạc bầu không khí, Manchester City giao bóng, trận huyết chiến định đoạt tấm vé Champions League chính thức bắt đầu. P3, Man City giao bóng, Jujun căng mắt quan sát từ đường biên. Đẳng cấp của đội 1 thực sự là một thế giới hoàn toàn khác, trái bóng vừa lăn, nhịp độ trận đấu đã bùng nổ đến mức nghẹt thở, tốc độ cái quái gì thế này. Jujun thầm kinh hãi. Gã tiền vệ đánh chặn Gareth Barry vừa mới khống chế bóng, chưa kịp nhìn quanh thì vút, một cái bóng trắng của Tottenham đã ập tới như một cơn lốc, Huddles áp sát cực sát, không cho đối phương nửa giây để suy nghĩ, dầm, một cú tông vai nảy lửa, Gareth Barry loạng choạng, nhưng bằng kinh nghiệm dày dặn, gã vẫn kịp giớn người tung ra một đường truyền giải vây. Khốc liệt thật sự. Chứng kiến pha va chạm ấy, Jujun nuốt khan, mồ hôi lạnh toát ra. Nếu là cậu bị tông một cú như thế, e rằng đã văng ra khỏi đường biên từ lâu rồi. Nhìn những pha tranh chấp cơ bắp kinh hoàng trên sân, cậu nhóc châu Á khẽ rùng mình. Cái sân chơi này, tụi nó sẽ nhai sống mình mất. Trận đấu trôi về phút nghỉ giải lao. Trong phòng thay đồ, huấn luyện viên Mancini đập mạnh bảng chiến thuật, gân cổ chỉ đạo, bịt kín hai biên lại, chặn đứng những pha xẻ nách của tụi nó, ép sát ngay khi mất bóng. Triết lý phòng ngự phản công của vị thuyền trưởng người Ý đang bị thử thách nghiêm trọng. Tuyến giữa của Man City, với sự thiếu vắng của ba trụ cột, đang vỡ vụn trước sức ép từ Tottenham. Một hiệp một thảm họa, hàng tiền vệ không thể tung ra nổi một đường truyền tịnh tiến, chỉ biết đẩy bóng về sân nhà trong vô vọng. Áp lực đè nặng lên hàng thủ và việc phải liên tục lùi sâu khiến khung thành Man City luôn đặt trong tình trạng báo động đỏ. Jujun cắn môi, lo lắng nhìn bảng điện tử. Nếu cứ đá thế này, bàn thua chỉ là vấn đề thời gian. Hiệp 2 bắt đầu với quyền kiểm soát thuộc về Tottenham, bọn gà chống Bắc London càng đá càng hăng, liên tục dồn ép nửa xanh thành Manchester vào thế chân tường. Bùm, bùm, liên tiếp những cú dứt điểm sấm sét được tung ra, may mắn thay, thủ thành Sejgiven vẫn đang đứng vững như một vị thần, bay người cản phá xuất thần. Ngoài đường biên, Mancini vào đầu bứt tai, điên cuồng văng tục. Mẹ kiếp, sao chúng nó không biết thay đổi nhịp độ đi. Lão chiến lược gia hiểu rõ đội bóng đang cần một chất xúc tác để phá vỡ thế bế tắc. Nhưng nhìn quanh băng ghế dự bị, chỉ còn lại những cầu thủ chấn thương và gã tiền đạo Robinho vừa mới bình phục, sự bất lực hiện rõ trên gương mặt Mancini. Và rồi, điều gì đến cũng phải đến, phút thứ 37 của hiệp 2, hàng thủ Man City cuối cùng cũng sụp đổ. Một quả tạt bóng chuẩn xác từ cánh phải, gã khổng lồ Peter Crouch bật cao hơn tất cả, lắc đầu điệu nghệ, bóng nằm gọn trong lưới, vung u, 1-0 cho Tottenham Hotspur, cả cầu trường Etihad như chết lặng. Một đòn chí mạng đánh thẳng vào tham vọng Champions League của Man City, chỉ còn 8 phút thi đấu chính thức. Đội hình chấp vá này lấy gì để lật ngược thế cờ đây, thất bại dường như đã được định đoạt. Nhắm mắt đầy ngao ngán, huấn luyện viên Mancini quay lại băng ghế dự bị, đưa ra một quyết định mang tính tuyệt vọng. Xong, Robinho, hai cậu khởi động đi. Hả? Jujun giật thót mình. Cơ hội đột nhiên rơi xuống đầu cậu theo một kịch bản tồi tệ nhất, một nụ cười chua chát nhưng đầy ngạo nghễ nở trên môi cậu nhóc. Cơ hội luôn đến với kẻ đã chuẩn bị sẵn sàng. Jujun cởi phăng áo BIB, rảo bước tiến về phía đường biên. Bảng điện tử sáng lên, xong Jujun vào thay Nigel De Jong, Robinho vào thay Carlos Tevez. Bình tĩnh nhé nhóc con, đừng có run. Robinho vỗ vai động viên đàn em. Jujun bước những bước đầu tiên lên thảm cỏ Etihad. Dưới ánh đèn rực rỡ, cậu hít một hơi thật sâu. Đây rồi, trận ra mắt ngoại hạng Anh của Song Jujun bắt đầu. Vừa đặt chân vào sân, đập ngay vào mặt cậu là những lời chửi bới thậm tệ từ khán đài. Cút đi, đồ lính mới, lăn về quê mày đi thằng châu Á rác rưởi. Cổ động viên Man City đang điên tiết vì đội nhà thua trận, nay lại tung vào sân một thằng nhóc vô danh. Jujun nhăn mặt, khẽ nuốt khan. Đừng bận tâm đến lũ đó, chúng nó lúc nào chả thế. Một đồng đội an ủi. Jujun gật đầu, cố gắng tập trung toàn bộ tâm trí vào trận đấu. Đúng vậy, hãy chỉ nghĩ về những gì mình có thể làm thôi. Cậu tự nhủ. Trong cái chiến trường đẫm máu này, thể hình của cậu là một con số 0. Kỹ năng dê dắt, bằng thừa, kỹ năng dứt điểm, càng không thể khi đối mặt với một thủ môn đẳng cấp ngoại hạng Anh. Cánh cửa hy vọng dường như đóng sầm lại trước mắt cậu nhóc. Vậy, thứ vũ khí duy nhất còn lại là gì? Một tia sáng vàng kim lóe lên trong đáy mắt Jujun. Đúng vậy, thứ duy nhất cậu có thể làm là đường chuyền hoàng kim này. Bóng đến chân Jujun, đưa bóng đây,
Lính mới. Robinho gào lên, bứt tốc lao lên phía trước. Đám cầu thủ Tottenham không hề cảnh giác. Trong mắt chúng, một thằng nhóc vô danh thì có gì đáng sợ chứ, thậm chí chúng còn chẳng thèm áp sát. Một lỗ hổng chết người đã xuất hiện. Đồng tử Jujun mở to hết cỡ, với một kẻ đẳng cấp như Robinho, đường chuyền này sẽ chuẩn xác 100%. Bùm, chân phải Jujun vung lên, vẽ một đường cong tuyệt mỹ, trái bóng xé toạc không gian, lượn qua kẽ hở của hàng phòng ngự Tottenham, một đường chuyền hoàn hảo đến mức khiến người ta phải nín thở. Gọn gàng, quá chuẩn xác. Tiếng bình luận viên gào thét trên cabin. Robinho đỡ bóng gọn gàng, đối mặt trực tiếp với thủ môn, bắp, một pha dứt điểm tinh tế, trái bóng nằm ngoan ngoãn trong lưới, vung Robinho ghi bàn gỡ hòa cho Man City. Cả cầu trường Etihad như nổ tung, mà lội ngược dòng thần thánh chỉ vài phút sau khi bị dẫn trước, Robinho điên cuồng chạy về phía Jujun, ôm chầm lấy cậu nhóc châu Á, làm tốt lắm, xong. Và kẻ kiến tạo ra bàn thắng lịch sử đó chính là tân binh vừa mới vào sân 5 phút trước. Thằng nhóc đó tên gì? Khán đài bỗng chốc đảo chiều. Những kẻ vừa chửi rủa cậu 5 phút trước giờ đang gào thét tên cậu trong sự kinh ngạc tột độ. Là Song Jujun, thằng nhóc châu Á đó tên là Song Jujun. Dưới ánh đèn rực rỡ, Jujun đứng giữa thảm cỏ Etihad, nụ cười rạng rỡ nở trên môi. Ánh mắt thiên tài ánh lên sự kiêu hãnh và ngạo nghễ, chỉ cần đúng 5 phút, cậu đã khiến cả một sân vận động 50.000 người phải nhớ tên mình. Xong. Tiếng hô vang vọng khắp khán đài. Màn ra mắt ngoại hạng Anh không thể hoàn hảo hơn, hành trình vĩ đại của Song Jujun giờ mới thực sự bắt đầu.